madness ends now. At last, I'm shivering with excitement.
team is banning. Your team is banning. Your team is banning. Your team is picking. Your team is picking. Your team is picking. Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
have a lot of time, but in terms of round robin, right? Sometimes you only get to play against a certain team once, and you want to make the most out of that game time as well. So whether or not you want to get an early head start or whether or not you are going for that last marathon sprint is going to matter in terms of the points, because only 2 will make it from this group. Now, looking at the band stages coming through, the Phobius, Kalea, and also the Freya stable bands coming out, the Cho, Dusin, and also the Paquito as well. So this leaves the Marcel in the pool as well. So 100% going to be picked up from the side of Team Saudi Arabia. Without a question, right? Team Saudi Arabia will pick that up really fast. Well, in the meantime, Team Oman, they have picked up the Guinevere for themselves as well for the R1 pick. Looking at this, there is still quite a bit of choices that you can eventually go for, but they have decided to pick up a Gord. Yeah, this is usually what happens when you go for a Marcel first pick, right? You don't have that lockdown available. You don't really have the Kaja. Maybe you think about the Franco having the ability to just hook. I mean, it works in rank, but competitive-wise, the Kaja is really much more preferred. Now, going with the Marcel, you do want to just back up on your team fight composition. They're going for that tank capability. Baxia currently still sitting at the top of that tank so far, and we feel that teams, they've been using it a lot, right? But so far, we have also seen the Fredrin and the Arlot combo come up into the question quite a bit, but you need to get those 2 as a 2-piece. Now, moving on forward, we talked about the Baxia, and now the Moskov joins in as well. Pretty early to be giving out the win condition, but it's not that big of a deal to a certain extent over here. So, moving on forward, we already have the Roma jungler and the gold laner that has been decided for Team Saudi Arabia, which leaves out against the mid laner and the XP laner, which is actually 2 very important roles for the side of Team Saudi Arabia, as that is going to decide how they want to play the game. Yeah, currently right now for Team Oman, they did have the Arlot available. If they wanted to go for the final slash into the Violet Requiem combo, with the Gord, it would have been great, but surprisingly, they picked up the Atlas first because they do respect the ability to have that Fatal Links. But now, with this, picking up that, they have to ban out the Valentina. They actually ban out the Zetian first, which is surprising, right? Because right now, Team Saudi Arabia, they are going to pick up the Valentina to get that Fatal Links for themselves no matter what. Do they really want to go for that direction? At this point in time, it kind of seems as though for the side of Coach Hamden, he's looking for artillery or anything that have got very significant range. As such, yes, there we go. Valentina will be taken away. But we also do kind of leak out a bit of an information where anything that allows them to kind of stop Gord is going to be a problem. Yeah, so far, that Gord is going to be a problem if they don't have that mid lane priority, but Dusin already banned out. They can still go for that Eve if they wish to do so. The Farsa, still one of the answers towards the Gord in terms of just having the range, having that mid 1v1, right? In terms of team fight, not going to have that burst capability, but you do have that AoE capability if, let's say, you want to go old school. But now for the side of Team Saudi Arabia, they will be trying to take out much more EXP laners, whether or not the Lapu Lapu looking like a choice here. Ruby, also the Arlot as well. Team Oman still seem as though they like dive. They have got really good ways to jump over to the backlines of Team Saudi Arabia. So as a dive comp, having to pick up R4, and giving Team Saudi Arabia the chance to pick up B4 and B5 is going to be a little bit difficult at this point, right? Because right now, they most likely want to figure out who their gold laner is and then move on to their XP laner for the last pick. Yeah, and I don't like this at all. Still the same direction, I don't like this at all. I don't like this at all. Going with the Irithel against a Marcel, it's just going to be a bad time. Yeah, Irithel, you are known for moving fast, right? You gotta move fast to hit more. But Marcel moves faster. Marcel moves like the wind. Yeah, so Marcel moves faster, and oh my god! Whoa. What are we seeing here? Okay, nice. Yay. I'm not too sure about that. I'm not too sure how to feel about this. However, Kagura does have a true Umbrella Flea that does help her deal with some of these very pesky catch heroes. But in the meantime, you also do have your... What's that? You do have your ultimate deck. Do have a knockback. I'm not very sure if the knockback does anything to Gord in this situation. But if you do have a Kagura, you might very likely be able to burst down the Gord rather than to disrupt the Gord enough. And finally, we do see the Ruby here.
the buff to Ruby, mean and I feel that it's going to be a wonky interaction, especially when it comes down to the Guinevere. It's going to be who initiates first, right? Who gets the catch first? Does the Kagura or the Guinevere get the catch first? If you get a pick off first on either of these sides, you're dandy. You're good to go. But the good thing about Team Oman is they can have a great fallback with the Fatal Links combo, with the Irithel as well. But the late game is much more secured with the Moskov and the Marcel. Now, the thing about the early game between these two teams really boils down to who can survive longer in these team fights, right? We don't have someone that particularly is very bursty, albeit the mages are not too bad once they get their level 4s and all that jazz. They are the bursty ones. However, not bursty enough to be instantaneously just clapping someone out of the existence. For example, if you have, for example, a Ruby, a Guinevere, and an Atlas that jumps in, then let's be honest here, there's no burst of that. So it's all about whittling down the opponents long enough, or whose reinforcements or macro play is better. Yeah, I mean, I kind of like this, right? The Ruby pick. No, I mean, I like the Lapu Lapu pick, not the Ruby pick. Because Lapu Lapu with the Wildest Warrior, I mean, he's going to have a great time. The Bravest Warrior is just going to be control immune the entire time and just going to have a lot of fun. Now, of course, when it comes down to the initial part of the game, we are going to be looking at Lapu versus the Ruby. And both of them, well, let's just call them a, well, anticlimactic fight. They are not going to go anywhere. They are just pool noodles that will be slapping one another. But in the meantime, up above, we have Irithel as well as the Moskov. I don't expect too much out of either one of these two, so this really boils down to the main roaming trio in the middle lane. So having mid lane prio sounds fun. Yeah, now that Marcel is going to become a huge problem, especially when it comes down to these objective fights. And when we come down to the objective fights, that Fatal Link time is going to be very key here, still not giving El Carusi any form of level advantage at all, forcing out the flicker once again. But now we have the flicker already used on both sides on that EXP lane as well. It's really unfortunate though, they weren't able to layer the crowd control for long enough to be able to really hold down onto Elkani. Because if they actually manages to bring down Lapu, that would be great, because the turtle is about to come out and that will leave Elkani at level 3, unable to do too much. But now with the Bravest Warriors, pretty darn sure that Team Saudi Arabia, they do have got the power spike already from this point onwards. Yeah, right now Team Saudi Arabia having complete control of that turtle. And yeah, without the flickers available from El Alawi, there was no way from the I'm Offended to come through. And that might have been just greatest pull of the trigger from the side of El Carni so far, and this gives them control into that orange buff as well. So Saudi Arabia right now, in terms of just resource management, in terms of just invasions, in terms of just map control, they're just starting to ramp up already, and we can see how strong the Marcel is in terms of that vision game as well. Just look at him. Karava is a problem in Game 1 and Game 2 as well. Literally just riding the wind, as he's just going to be walking past the two heroes from the side of Team Oman. They take the opportunity and they will be racking down all of these damage onto El Carusi, bringing him down very effectively without any one of the members from Team Saudi Arabia to suffer much consequences at all. Yeah, so far, very good golden hour, and now we do see El Fadi in a lot of trouble here. Yep, doesn't seem like he's going to get away, but hey, take a look at that. We do have the SOD that will manage to land, but I don't think that that is going to mean too much for the Moskov. He's not going to jump right in. Now, you also need to remember that at this point in time, El Carusi, he does not have got his Fatal Links as of yet. He's still stuck at level 3, one full level behind El Karaba, and this is generally gonna make a very big problem because there is no power spike from Team Oman. Even for the XP laners, there was no power spike. No power spike at all for Team Oman, while in the meantime, Team Saudi Arabia, they can be so oppressive with that Baxia plus Marcel. Let's be honest here, the jungle does not belong to Team Oman at all.
Yeah, early game priority still very good for the side of Team Saudi Arabia in terms of just mid management into that EXP lane management, getting that level 4 just way ahead of time. But now we do have a flicker. Fatal Links only onto one though. But it's okay because the rest of the members coming from the side of Team Saudi Arabia, they wanted to go in as a counter and engage from all of that. In the end of the day, quite a lot of them has been dealt quite a bit of damage, but no one has went down yet from the side of Team Saudi Arabia. In fact, it is the other way around. It is Team Oman that suffered 3 losses. Yeah, in terms of Team Oman's pickoff comp, if let's say they don't go first, they're doomed. But they don't go last, they're doomed as well. So it's damned if you do, damned if you don't. It's a bad situation, and they had to split up the fight with the Guinevere and El Karousi, but the Fatal Links going first was not something to be expected there for the side of Team Oman. Yep. Now, this kind of boils down to the question that whoever have got the advantage would generally be a lot better because we don't have that power spike from the side of Team Oman. They don't have that burst damage that we could see. In retrospect, technically speaking, you can say that a Lapu Lapu does have a certain level of burst in his Ultimate Warriors, or rather Bravest Warrior, the moment that he has got the lead. So you gotta have to really look out for that. In the meantime, a simple clapback from the side of Team Oman. Very good catch coming out from the side of Team Oman. They need to win battles like this, right? Take out the Moskov, take out the Kagura as much as possible, but now, El Rakati, well, what were you doing still in the lane as an Irito, my friend? I mean, you should have saw that from a mile away. You might be fast, but Marcel is faster. Yep, literally. To a certain extent, could even say that he's riding in the speed of sound at this point in time. He's fast, but you know, not a lot can compete against him. But right now we do have El Kani that just went straight in for the Bravest Warrior, but he suffered a lot of damage coming in from the Mystic Gush. He stood there for an extended period of time. Small little mistakes from the side of Saudi Arabia, which does help Team Oman quite a bit. Yeah, this is huge coming in from the side of Team Oman. This might be the game-defining moment here because Al Fadi, with those 2 kills, just essentially brought them back into the game because that factor, that burst factor that we were talking about that Team Oman lacked, this was going to be their comeback in, but still, right? Kagura has been a problem. El Khoraini, I don't know how he's doing it, but he's currently 5-0-2. This means that both teams, they have a very obvious, okay, maybe not for both teams, but for Team Oman, they have a very obvious target board onto Team Saudi Arabia, and that is mostly going to be onto El Khoraini, because a very fed and a very snowbally Kagura is not going to be great at all, and is very difficult to handle at this point in time. Yeah, we start to see the damage coming through from the side of El Rakati as well on the Irithel. So definitely picking up that Haas Claws is still missing out on that crit build, I think. Yes, he will be going for either the Berserker's Fury at this point, but right now the Holy Trinity is very close from the side of Al Rashidi, and once he pops that up, it's going to be that power spike coming through from the side of Team Saudi Arabia. They're still keeping the macro up at 4,000. 4,800 gold lead is the more approximate amount that we're looking out for the side of Team Saudi Arabia at 7 minutes. I would say is a lot of a improvement for the side of Team Oman, because in the previous game, by this point in time, we are roughly looking at 9,000 goal lead already. So definitely, we are looking at some improvements that would help Team Oman a tad a little bit. But we'll see how. Wait, was that a flicker coming from El Breaky? Because okay, no, that's weird. But regardless, there we go. It is gonna be a golden moment. It's exactly down onto El Breaky, but he don't have enough support from anyone to bring him down. In the end of the day, it is just gonna be a simple 1-for-1 trade between 2 members, and the entirety of Team Saudi Arabia, they're going to be focusing down in the middle lane, not quite enough to bring down the T2 though. Yeah, Golden Hour just not able to catch, but still very good zoning coming out from the side of Team Saudi Arabia as they manage to cycle out all the flickers. The ultimate from the Gord is gone. Now they can take the team fight as they wish. Immediately, El Fadi is going to go down. That is going to be one of the main damage dealers from the side of Team Oman. Losing them is going to be a very big problem. Purified coming in from El Rashidi, ensure that he gets himself away from the Violet Requiem, but did not proc at all.
Yeah, and this is just a taste of what is to come, right? When there's no objectives on the map, they are still able to fight skirmishes like this. We did see one mistake out of Karaba, but that's it. Once bitten, twice shy, and now he just wastes the enemy utility, make sure that the flicker is not up, and consistently cycling out that flicker, making sure that Al-Fadi does not have the ability to escape. Well, that's just going to be a great team fight for the side of Saudi Arabia, because no repositioning. With the Lord now spawning down in the bottom lane. The entirety of Team Saudi Arabia will focus down and literally focus fire down this Lord. And there is nothing that Team Oman could do at this point. They do not have got the control of their own jungle, nor do they have got the fighting ability in order to reclaim this jungle. So with the Lord going down for Team Saudi Arabia, the Lord pushes down to the bottom lane, the only lane that still has a... Oh, not only lane, sorry. The only lane that does not have a T2 turret. Yeah, so far, Team Saudi Arabia doing a great job of asserting that map control and definitely just keeping Team Oman in check. Right now, Team Oman, they're hoping for a mistake from the side of Team Saudi Arabia, similar to the dive that Karaba pulled in that mid lane. That's their only chances of the game, and now here we go. Immediately jumping over to the back lines. It does seem like LOİI is not going to survive from all of that, but he's going to be fine, actually. But it is just going to be the entire pandemonium that's just going to be happening right underneath of the T3 turret. LOİI all the way deep in, but unfortunately not quite enough to be able to take down anyone at that point in time. He's going to sacrifice himself in the form of greed, while they have already taken down LOİI as well as El-Karousi, pushing down in the middle lane, losing out the holy defense, and so will the bottom lane as the Lord pushes his trusty trident down, bringing both of these two turrets down to lower than 50%. In fact, Al-Rashidi takes down the T3 in the middle lane. This is a great fight, and this is a great tempo for the side of Team Saudi Arabia. Did you see that? The golden hour into the complete meltdown from the side of El-Khoraiani. Man, this man is just insane. Look at that. In a split of a second, everybody's HP bars just trickled down. Boom. As Saudi Arabia with the Spear of Destruction and also El-Khoraiani to just follow up. There's just a lot of AoE damage coming out from the side of Team Saudi Arabia. You don't want to get caught in that golden hour at all. That new Marcel is just going to be just one hell of a creature. It's really difficult for Team Oman to not get caught by the golden hour, considering that their entire game plan is to play together. But what is that? He just so single-handedly jumped over to the backlines, managed to deal quite a lot over to the side of Al-Rashidi, but unfortunately he still go down. And that is going to be a fatal link that connect down on the 3. Doesn't do too much from the side of Team Oman, as now they're just going to be focusing down onto the other side. As Al-Rashidi, he deals a lot of damage. He's going to be one of the main powerhouses. He's pushing the rest of the members from the side of Team Oman away, while the creep wave is just going to be pushing right in. But will they have enough to take this down? Yes, they will, as Team Saudi Arabia will take the first game. Yeah, showing why they're the big brothers of this bracket here, the Team Saudi Arabia, the team with much more international experience. Congratulations to them for taking the series 2-0 and just shortening our series for the day. Yep. So do note that this is of course a best of 3 series. In the very event that Team Oman were to win, then we will look at total of 3 games. But that's not going to be the case, as we did manage to see a flawless victory from the side of Team Saudi Arabia. Once again, is made up of 4 members from Team Falcons and a single member from Twisted Mind, quote-unquote free agent. Not too sure about that. Yeah. But still, congratulations over to Team Saudi Arabia. That's a fabulous display. Yeah, fabulous display indeed. We did see a lot of shutdowns coming through, but taking a look, El-Khoraiani, of course, the woman with the umbrella, Kagura, just dealing so much damage. I was so amazed at his early game capability. He was just going left and right throughout the map, and also at the same time, he's able to survive. So he's not dying in these team fights. Yep, he's got a massive bounty onto his head in this little coffin. But in the end of the day, there was just nothing that Team Oman could do to take her down at all. Rashu Umbrella Flee is understandably a very difficult skill to take note of. What's going to be the cooldown on the Rashu Umbrella Flee, and whether they even have enough crowd control for that. Technically, for this lineup from the side of Team Oman, yes,
They do. But they need time in order to get there. They do have got initiators from LOİ, from where he goes in, Fatal Links, and you can even initiate. And El Carusi mostly goes down as the Vanguard sacrifice, where he goes in, Fatal Links, and you should expect that the Mystic Gush just rolls right in. Yeah, you see the movement speed emblems coming out from the side of Karaba as well into El Rakadi, right? El Rakadi on that Irithel, I would say, yeah, not really a very good pick coming out from the side of Team Oman, especially going into it so late as well, especially against a Moskov. We saw Game 1, Game 2, they were going for that Irithel strategies, and yeah, currently I would say just not favored in the meta as well, because you're forced to take Sprint as much as possible. So if you take Sprint, well, you don't have Purify, you don't have Flicker. Well, as an Irithel, you have to take Sprint. Yep. You kind of feel like Irithel without a Sprint kind of feels like you are lacking a leg, or you're missing a leg. So you already have 4, but I mean, not your 4 legs. If you're driving the motorcycle, okay, Ducati skin, then technically you have 2 legs. No, 2 wheels. No, wait, never mind. But you guys pretty much get where we're coming from. But Sprint, definitely important for Irithel. So if you were to pick something along the lines of a Flicker, that's kind of weird. But of course, Purify is nonetheless going to be one of the other best pickup. But in this current matchup, he believed, okay, you know what? Gotta go fast. Yeah, I believe the Irithel and the Atlas combo, it can work very well. Big game. But it does require a lot of farm, right? It does require a lot of greediness. Yeah, they need to be able to hold out in the early games first, which unfortunately was not the case, because the moment that the Lapu Lapu goes online at level 4, you generally lose all form of I would say snowball potential, because that is what a Lapu Lapu could do, just absolutely shat on the Ruby at that point in time. Yeah, the control meta right now, I would say on the EXP lane, it is very favored towards trying to help your jungle as much as possible, trying to get the clear speed. That's why we see Paquito just being so strong right now, right? The ability to clear the lane and ability to join the team fights. But I would say maybe we're on the cusp of a revitalization meta, where the revitalization is going to come back for the side of EXP lane. Definitely for sure. That sustained meta is on the cusp of coming back. With the recent buff notes and everything, the healing meta, revitalization meta, I'm calling it, guys. It's going to come back soon. I sure hope not, because the games are generally a lot longer than that. Yeah, they're going to get longer. Yay! No, because the damage numbers are up. Yep. So with the damage numbers being up as well. So you need to survive. Yeah, you need to survive. So it might not mean longer games. It might mean bigger numbers in terms of just trying to heal and just trying to fight. Yeah. So ultimately, we gotta have to see how the meta is gonna shift, if whether the meta is even going to be shifting at all. Because at least for the very first series that we've seen today, I don't think that anything that is too meta defining or anything that is too wow, boom kind of situation. Yeah. The only thing that kind of, I guess, you know, kind of took us away is the fact that a Kagura is picked. A little bit of throw back in the past, something like that. Yeah, the Marcel pick though, that was not supposed to have come through, because currently I feel that Marcel is just very strong. You don't want to give it as a 1 or 1-2. I don't think there's a way to deal with it, but so far here at AGQ, we're going to find out how they deal with the Marcel, right? Because now it's going to be the new Marcel, and yeah, now teams are going to have to deal with him again. Well, it's all once again back over to the drawing board. If they do have an idea what are they looking for, or you know, there could always be a situation that we just throw Marcel into a never-ending ban. Just ban him and never see him again. If you can't deal with him, that is. I would say so. I would say so. Just ban out Marcel, man. Ban out Marcel. In our ranked games as well, you should ban out Hirara as well, because make sure that your own teammates don't play him, because that's so sad, dude. That is not a good hero to be playing right now. Is this really a situation where it's kind of like don't blame the game? Don't blame the player. Blame the hero. No, blame the player. No, blame the game. No, don't blame the game. Blame the player. No, I'm not the only one saying it's bad. Okay. I wanted to kind of like cuss you out a little bit. I'm not the only one saying it's bad, man. I'm not the only one. Take responsibility. Who's the one that said that? Who else?
Who else? There's a lot of research being put into it. There's a lot of research being put into it. I mean, nothing I can do about that. Maybe it's really that bad, but you know, we need a little bit more information or a little bit more time before we'll be able to do that. But you know, speaking about time, this current MSC 2026 and MWI 2026 group draw results will be announced today, and that's the time for you guys to tune in. 18th June. I don't think any of you guys are time travelers. Well, in the meantime, stay tuned to the MLBB Esports social media channel for all the latest updates. The road to Paris is about to begin with the MSC 2026 wildcard kicking off on the 1st of July. Oh, that's really soon. Followed by MSC 2026 and MWI 2026 at EWC. And also remember to follow our social media pages, especially if you want to stay updated on the latest MWI 2026 news, teams, and players, and also exclusive content as you want to follow our queens on the MWI social media pages and be part of the journey as the world's best MLBB female players compete on the international stage. I'm sure that Churros is super stoked for this. Yeah, he's always very stoked for MWI. He loves MWI. He loves MWI. Hint, hint. A bit too much. Yeah, we're kind of helping him. We're kind of helping him as much as we can. But regardless, I hope that you guys enjoyed the very first series of the day. We still got 6 more series to go. A lot of games. We are still in a wee early in the morning. We'll see you all the way to the evening. So, well, you've got the entire day to listen to us, to watch the game, and have some very enjoyable Mobile Legends Bang Bang content. We'll be back in a jiffy. Don't go anywhere too far. We'll be right back. Just let them. They are kind of like, I mean, I tell them. I don't know whether it's like kind of or very. They're not new at all. I think it's more the fact that they don't have a way to reach over and at the later stages. It's just like they're gonna jump right in and The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hinata? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
most brilliant moment. In crimson splendor! Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
moment. In crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hinata? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
All right, ladies and gentlemen, welcome back once again. Once again, we've got the 2026 Asian Games, and of course, is the esports for Mobile Legends Bang Bang today for the qualifier stage. We have a total of 7 full series that we are going to be covering for the entirety of today, and it's going to be a great fun. My name's Abstract. With me here is Moman. The both of us going to be a caster for today here on the English broadcast. Yeah, so far we had a crazy first series already. Team Saudi Arabia takes the cake, right? Yeah. They did get a 2-0 lead, head start in terms of the bracket placement, but now we're going to see Team Iran go up against Team Oman. So Team Oman, we did see them early on in that series number 1. Yep. Now, how will they fare in series number 2? When we talk about Team Iran, maybe we don't have much information when it comes to them as well. So same as Team Oman as well. In terms of Team Saudi Arabia, I would say now the slate is safe. Yep. So it's really unfortunate we couldn't dig out anything at this point in time, but hopefully along the next few days, perhaps we'll be able to get a little bit more information as to how they play, a little bit more insights onto their whole team composition or chemistry going up against with some of the other teams in the same bracket. Without a doubt, some of these teams are definitely going to be on the stronger half onto the score leaderboards, and the others, they might suffer a little bit. Yeah, but so far we do have that group available, right? Yep. Where we talk about Group A, there's a lot of strong teams in Group A. That's why we have 5 teams that will go through in Group A. But meanwhile, for Group B, C, and D, only 2 of these teams will make it from each group as well. But Group B and D, they will have that 3rd placement match at the end of the AGQ. So Asian Games qualifiers, we will have the end of that 3rd place of Group B versus 3rd place of Group D to decide that final slot. Indeed. So definitely there are going to be some competition between B and D. A little bit of overlap per se. Not exactly a full-on overlap, but you guys pretty much get the idea. And of course, aside from that, you guys also do need to know that every single one of the teams here, they are playing for qualifications, and they will be chosen to play at the 2026 Asian Games in Nagoya, Japan in September, which literally is pride, prestige, and qualifications all at stake. With day number 1 right here, right now, most of these teams are still feeling each other out, trying to understand a little bit more about their current groupings and who are going to be playing in these respective teams and such, in order for them to strategize as to how they want to play in the upcoming few days. Yeah, we are also on the cusp of a new patch, right? The new patch that has just entered. So metas are still being defined. We are still looking at what's good, what works in the meta. I'm sure teams have tried and figured things out. We did see the Ruby coming out in that first series as well. Did not do particularly too well. I gotta say, maybe you gotta go into a bit more of that healing, a bit more of that sustain. That's what I feel should be good, given the fact that, yeah, you do have a crazy amount of sustain, especially with the damage that's coming out. But we've yet to see the Fredrin. We've only seen the boxes so far. Yep. And not only that, we do have the Kagura that did manage to come into play as well. But do note that this is still a very small sample size that doesn't necessarily tell us anything about the current meta. If whether it's still on the previous patch form of meta, or are we slowly reforming into something completely new? A lot of theory crafting, I may say. Yeah, and of course, the games are happening concurrently as well. So definitely in the main stage, you will see certain games play out, but we'll be trying to update you guys the standings as we go throughout the rest of the day to see if your favorite teams, they do make it throughout the end of the journey as well. And I believe right now, are you a sprinter or are you a marathon runner? That kind of placement, that kind of pacing will come through here, because there's going to be 4 days of MLBB here. Indeed. Now, I do want to address to the audience real quickly, because we might be able to see a vast difference in terms of the audience. We might have hardcore Mobile Legends Bang Bang fans, while in the meantime,
time, we also might have the general sports audience. So for those people that are on the latter side, welcome to the stream after all. You might be kind of wondering what the esports stage is really all about, and we're going to break it down to you real quickly, where in the land of Dawn here in Mobile Legends Bang Bang, it is essentially a 5 versus 5 format where we have 5 members from each team going up against one another in a quest to defend their crystal at the end of the map, because your objective is to go through every single one of these barriers, obstacles that come between you and your team, between you and your team with the core or slash the crystal. Destroying the crystal is ultimately going to be the main goal, and the obstacles between that are a couple of turrets that will stand in your way, and of course the opposing team. Yeah, that's the win condition of the game, but of course there are going to be certain roles and each player will fulfill certain roles. We do have 5 different roles in the game, that's why there are 5 different players, and also at the same time resource management into your itemizations and also your creep lane management as well. But now going into Team Iran's lineup here. Now we have Amirali on the gold lane, Ali on the roam, Poria on that mid lane, Mahdi on the jungle, and we have Abu Fazl on that EXP lane. So as we mentioned before, for Team Iran, we don't particularly have anyway much information onto them, so it all boils down to the game itself. How are they going to be faring against Team Oman? Because Oman already had that introductory game on stream. I'll say that the audiences might have a pretty decent idea how they play. When it comes down to the draft, it is not, you know, those very beginner style of drafting, such as we see something like, you know, Mia, Layla, those kind of things. No. Because we can definitely expect these kind of things to happen. Yeah, we can definitely expect these kind of things to happen, but I believe the teams here, they will have opportunities to exchange with each other as well. This is a melting pot of MLBB players, right? Yeah. And now looking aside from the side of Team Oman, once again for the second time on the main stage, we're going to have El Rakati on that gold lane, El Karusi on the roam, El Ghassani on that mid, El Breaki on the jungle, and El Alawi on the EXP lane. Yep. So we've seen how they fare. We saw how they played. So coming into the game against Team Iran, they, for these players, they might have a bit of idea how the opponent is going to play, or maybe not. So moving on to the drafting stage is essentially going to give them a pretty good idea what kind of composition, what kind of play style they want. But in the first series, it does seem as though they have a specific play style that they prefer, which is a lot more divey. However, these dive composition mostly comes into fruition only in the later stages of the game, without much thought into tempo building. How do they even get to that final end result? I think that is mostly going to be what's lacking from the side of Team Oman. And once again, we get broken walls. Okay. The 50-50 has been decided, and we are going once again with broken walls. Stop it with your 50-50, dude. It's always a yes or no. Are we going to get broken walls or no? And we got it. We got it. Well, it's gonna be back again onto the broken walls. Doesn't necessarily change too much about the current meta, nor the drafting patterns as well. Maybe a small little inkling of, well, affection, or rather a small inkling of impact to a certain extent. And so far, Team Oman, they have been, as we said, right, they want to play this team fight composition lineup. I would say they want to play that top down. We saw it both times in the games where they picked out the Atlas, trying to get that Fatal Links combo, especially with the Irithel, the AoE damage that does come out from. But so far, they have not been able to make it work, especially against Team Saudi Arabia, because they see it coming, right? Even me, I see it coming, because the only way that you are going to initiate is that Fatal Links. They have not found that secondary combination to actually force out the initiation. Usually, you have maybe something like a Lapu Lapu, a glue, to force out these fights before the Fatal Links is used. It comes out as a countermeasure, and that's when we saw the Belleric meta, where instead of you jumping into the enemies, you force the opponents to come into you and just kind of force them to react, you know.
give them a very decision to make. Number one, do I want to let this Lapu Lapu just chip us off, or do we want to go and challenge against the Lapu Lapu? Do we have enough information that the opponents have a decent counter engage to come in? Do we have the resources to get ourselves out of that kind of situation, for example? Yeah, now that we have established their playstyles, I'm not too sure about Team Iran though, right? How are they going to respond against Team Oman, right? Given the fact that you know this about Team Oman, but can you do anything about it? Because Team Saudi Arabia, they did a great job at dealing with the Black Dragon form that is the Yuzong as well. Usually we saw the EXP laner, the Black Dragon form was used to try and usher that team fight in, but then they made the great disengage coming out from Team Saudi Arabia. We just don't take the team fight. And then you force out a fatal link on one person, and then that's it. I think we gotta have to remember that some, or if not most of this game for day number one, the pressure is low. Low impact, and it's mostly about, we are in for Asian Games. Let's get excited. Let's kind of get ourselves into the mood and have some fun. Leave the stakes for the next few days after, we kind of collected ourselves. We get ourselves a bit more of that confidence coming in, because day number one, like we mentioned, it's all about gauging yourselves. All right, then we already have the drafts underway. So looking like the draft coming through, we'll focus on the picks first. Marcel being picked up from the side of Team Iran, and they will be having the Baxia and also the Eve as well. Looking like the Fredrin and also the Matilda combo. This was what I was looking for to see. With the buffs on Matilda right now, that Kimmy as well, Team Oman looking like a much better draft on this half. Okay, so kind of a little bit of a switcheroo to a certain extent. For the side of Team Iran, with the Marcel, Baxia and Yves, they do have pretty good control in large areas with the RWM as well as the Golden Hour, while Baxia is a little bit more, more onto the tempo style. So we still don't really have a very good idea what Team Iran is trying to go for as of yet. But for the side of Team Oman, we can generally say the same, but they do have a lot of a stronger foundation in the early stages of the game, having the Fredrin as well as the Matilda. With the Kimi in the middle lane, this is their roaming trio. So they do have chip damage that eventually helps them pretty equally. So they are probably just lacking on that XP laner that can give us that level of burst in order to enjoy more early game kind of damage or early game of impact. Yeah, at the same time, I do like the Phoveus ban coming out from side of Team Oman. It seems like, yeah, they really know what they're doing, right? When you're playing against this heavy mobility coming out from the Kimmy, coming out from the Fredrin, Matilda, and also this Ruby pick, that Phoveus ban is crucial. And now for the side of Team Iran. Right now, will they want to go for that kind of glue pickup? No, they don't. They go for the Lapu into the Granger as well. Okay, so at this point in time, this is probably one of the only moments that I'll say, okay, Oman, I think picking up the Irithel is going to be great. But in this case, it's going to be completely different. Okay, wait, hold on a second. Wait, are we looking at a Ruby gold lane? Yeah, it might be. I a think Ruby so. gold lane. Yeah, this is a Ruby gold lane. Yeah, because Ruby is so good in the gold lane right now. We were talking about the Ruby just being good as a general pick. And now Ruby just destroys every gold lane. I would say even the Granger is going to have a hard time, even at level 4, right? One, I'm offended. That combination comes through, that control. You gotta have to purify it, especially on the Granger, as much as possible. It's kind of like a blast in the past, right? We are going back to the fighter meta once again. And I did mention, of course, that from the XP laner, I do want to see someone that have got the does have the early game potential to be getting yourself a good amount of power spike. And as a Benedetta, if you do want to go for more of the assassin style with the Blade of the Heptases, that kind of stuff, it does help your team a lot more because your team is relatively tanky in the front lines. You don't have the form of burst to help the team secure kills. But with the Benedetta coming in, you've got great mobility, you've got great damage. It should be able to help the team pretty effectively. Yeah, you should know you're a Benedetta player, but yeah. I would say, right, on the contrary, you want the Benedetta to be just irritating as much as possible, right? Survive, don't go for the team fights, go for the macro plays, go for counter cross-map objectives. And now, with that being said, that revitalized option for the Benedetta, it actually seems like a great idea because you have a Fredrin
that can make use of it. You have a Matilda that can make use of it. So that might be an actual battle spell that might be picked up from the side of the Benedetta here. If we are looking at more of a sustained style of Benedetta, I would agree. But in this case, they are lacking in quite a lot of that damage department. They would require a bit more damage and a lot more stakes in order for them to secure the early stages of the game, in order to get themselves the tempo and to get themselves the lead. As such, I think that if they're going to go for Benedetta with more damage style, then picking up the Petrify might be the better case, as they shift themselves a little bit more towards the utility, allowing the Matilda to go for flickers to enable more risky plays and to kind of yoink that Benedetta out of very risky scenarios, which pretty much means that the main focal point of this game very likely is going to be more on the Benedetta, as the Benedetta kind of shifts itself and gravitates itself based on which lane requires more focus, which fight is more important. At least that is the case for Team Oman. I would say it's a rock, paper, scissors here, right? What battle spell does the Granger go for as we head on into the land of dawn for Team Iran versus Team Oman? This is the Asia Games esports events for Mobile Legends. Bang, bang, as we are in the qualifiers. And game number 2. This is series number 2 of Team Iran versus Team Oman. As we jump right in, we're going to be looking at the fact that for the side of Team Iran, they're going to be starting off at the purple buff, and eventually should be able to get them in a pretty good spot, as he's going really aggressive right into the opponent's jungle, or rather taking the Little Wanderer first. So at least for now, we can definitely assume that Team Iran, they want to play things a bit more aggressively in the early stages of the game in order to get themselves some of that tempo. Yeah, and surprisingly, it's going to be a Benedetta gold lane coming out for the side of Team Oman at this point, right? The Ruby is actually on that EXP lane versus the Lapu Lapu, and I really like this matchup of the Lapu versus the Ruby going in so far. You do have that control advantage from the side of the Lapu Lapu, having that Bravest Warrior as well, but that's going to be at level 4. But that's what I don't like coming out from side Team Oman, right? You want to place the Ruby in the gold lane. Given the fact that the damage spike right now is just so good, I don't really agree with this. So they did a bit of a switcheroo. They do want to leave the Benedetta in the gold lane to get more gold in order to play the more offensive style, but Benedetta does have ways to actually reach the Granger to a certain extent, but it will be a game of catch-up. So once again, it is still going to be a little bit tough for the Benedetta, but still to a certain extent, more on the skill-based matchup. But the problem is Ruby is not going to have a really good time there. Yeah, that rock, paper, scissors I was talking about, that Purify not being picked up from the side of Amirali, he's going to have a hard time in this game and very reliant on the Marcel as we head on into this first turtle fight here. The Bravest Warrior is just going to be putting himself right onto El Breaky, breaks him down, and is unfortunately at this point in time, Team Oman, they will have got no retribution to play for against this turtle. As such, the turtle will go over to the hands of Team Iran. Yeah, definitely the clear speed coming slightly faster for the side of Team Iran, especially on this box here at the moment, as we start to see the things ramp up for the side of Team Iran. Currently 1,500 gold advantage so far, and this is only going to get even more pronounced, right? Given the fact that they have that Benedetta on that gold lane, now they do make that swap around. Oh. I'm not too sure whether that is too late, because we are already past the first turtle stage, where this is where Benedetta wants to be a little bit more aggressive, right? Maybe, okay, so you can kind of see it this way, where Benedetta already have got decent amount of the items, as a Benedetta is pretty greedy for items. You want to have the items, but for Lapu Lapu, you don't particularly care about winning the lane, you just want to clear the lane fast enough and get out of there, and Lapu Lapu is already at level 6. Yeah, then the thing about the Fredrin is, right, if you are unable to get any form of early game semblance, you get shut down so easily. That's why you generally need another frontliner on the EXP lane. And that's maybe their idea of putting that Ruby there to get that bit of sustain through. But at the same time, it's just a very greedy lineup right now. Suddenly, they're just lacking all forms of damage. They're not going to be able to take the mid-game team fights. It's always going to be on that Kimmy to land the shots through. And, well, is they just need to build magic defense at the start of the game.
I do want to know if whether Team Oman, whether they have enough firepower to realistically be able to do anything as this roaming trio, because you are facing up against a Baxia plus Yves and a Marcel. All three of them are very in your. You can see Team Iran literally just bouncing right into the opponent's jungle and being quite a nuisance, as now they are putting quite a lot of effort down onto LOΗI. He doesn't have, he had lost half HP already. Yeah, ready. Early game not going well for the side of Team Oman. Once again, Team Iran really knows how to play with the map, and this Bravest Warrior usage is putting Benedetta in a lot of trouble here. Yep, as such, Benedetta now have already went straight in for that Lecto final blow, only to get stunned in by the Bravest Warrior and losing her own life. The entirety of Team Oman now will have got no Benedetta to play for them, and the RWM opens up from Puria, just immediately locking down the LOΗI, and this is yet another turtle fight that did not go to Oman. Yeah, this is the case where mobility doesn't matter if you can't survive, and look at them. Once again, the mobility is there, but not enough to survive, right? Team Iran just brings in the control. Having the Marcel is going to be a huge issue for the side of Team Oman, and we have not talked about this enough, but Marcel being out in that pool that early, and given to the fact that given to the side of Team Iran, it's just going to be very hard to deal with. That vision game is going to be consistently up. And not only that, you also need to consider the fact that we are already at a point where, oh wait, hold on a second, that is going to be Ammo Benedetta will be able to connect on the 3. Pretty darn good from the side of Team Oman as they managed to take down Puria, which is one of the main clutch stones or cornerstones of the team fight. As such, all the Team Iran could do is just flee. But very good disengage coming out from the side of Team Iran, right? You saw the macro gameplay going in, that usage of that golden hour just to get out in time. And on the other side of the map, Lapu Lapu gets a solo kill onto LOΗI. That Benedetta was not there, was not in time for the EXP lane, and this switch up might be going against Team Oman right now. Both teams are going to go head-to-head with one another. They do have a way to pull the thread right out, but unfortunately not for Al Ghassani, as it's going to go straight down as well. Team Iran is constantly just in the face of Team Oman, not quite oppressive in terms of the standing objective, but they can definitely reach there. As now we've got Ali immediately just running by and being a drive-through on the two members, take one person down quite immediately, and they are trying to rack up as much kills as possible for Ahmed Raleigh. 6 minutes into the game, ready. That tier 1 turret for that mid ground is already down. Crazy map advantage coming in for the side of Team Iran. They're going to continue to push it, but they have the range, right? Rhapsody is now going to be a huge threat. Sky Piercer probably going to be picked up from the side of Ahmed Raleigh. At the same time, Abu Fazil, he's 301, level 11 on the Lapu Lapu, mind you. There's no one crossed the level 10 on Team Oman at this point. It's really difficult for Oman to do anything at this point in time due to the levels, as you mentioned. So trying to fight for the turtles is definitely not quite there. As you can see, LOΗI is going at level 8, which is actually the same as Ali. But hold on a second, we do have the golden hour just going to be popped while the Baxia just going to be hoping himself, just going to be in the proxy position. Manages to get a pretty good stun down on the LOΗI and followed by a kill down onto Al Karusi. This is a complete shutdown over to the side of Team Oman, and they have got no controls of their own jungle. Yeah, damage should come naturally for Team Oman at the late game, but at the early game, they need to survive, and this is the survivability that they don't have. They don't have the ability to withdraw the time. They don't have any borrowed time, as currently right now, they're doing what they can on the macro factor. LOΗI on that cross map play. That's going to be the only silver lining here, as you're down 8,000 already at 8 minutes into the game. At this point in time, what a Benedetta would want to do is just to play for cross map plays and being able to proxy as much as possible. The more turrets down for tier 1, the better it is. However, the only tier 1 turret that's down is at the bottom lane. So there still need a lot more time from Team Oman to be able to open up these maps to allow the Benedetta to go a little bit more crazy. But looking at that fact, I don't think that LOΗI have got a lot of items to back himself up to be more damaging. As a matter of fact, I'm not too sure what items that he has.
Yeah, damage is speaking going of which, to be tough. Oh, only the Blade of Heptases. So only the Blade of Heptases is actually going to be really difficult to deal with because the Lapu Lapu is so far ahead. But we take a look at this fight. This is going to be Outbreaking that is not able to survive. While, of course, the Bravest Warrior lands on 2, allowing Alpha Falzo to just go absolutely ham and crazy, allowing Amirali to pick up a Mania for himself. Do remember that this guy has got Sky Piercer. 6-0-0. This guy, no assists so far, able to secure all the kills for himself and Team Iran. They are running away with this game for sure here, right? Barring a huge mistake coming out from the side of Team Iran. If you take a look at the team fight, that real manipulation, just using time, Bravest Warrior into the back. Team Amirali, untouched, even flickers forward to get that Maniac. Yep. So at that point in time, they are just so far ahead that the flicker is used aggressively in order to get himself a lot more of that snowball control over to the side of Team Oman, leading them to a 10,000 goal lead by 9 minutes and 45 seconds, which is a crazy amount once again. Yeah, fast board pickup coming in, the photo coming through, but we will have that tri-lane push being set up from the side of Team Iran. Barring that, they will have that mid lane as well, but it's not going to be coming in at the same time. They got to deal with the tier 2 turret at the bottom lane at first, and they choose to forsake that. Unfortunately for the side of Team Oman, they don't have a composition that is too great when it comes down to wave clear and wave control. So when it comes down to clearing up these waves, they will take a lot longer of time. And despite the fact that this is only the first Lord, they very likely will lose the T3. As now the members coming from the side of Team Iran is just going to be putting themselves right in the face of Team Oman. And RWM into the golden hour, locked 2-person out of the fight, leaving El Rakadi to just put himself right in the front of the battles. He will lose his life on top of all of that, but that will open up a very good avenue for the rest of the members from Team Oman to push the rest of Team Iran away, or rather Team Iran away. But there is still gonna be another point in time where they can just jump in onto the T3 turret in the middle lane and effectively even the bottom. Yeah, Team Iran right now, they had 3 members on a sliver of HP, and Team Oman could do nothing about it. They were just flaccid as they could only watch because they don't have a marksman. They had a Kimmy, yes, but Kimmy does not have that range. 11 minutes in the game, 14,000 gold behind. It's a very tough spot from Team Oman to get out of. In fact, losing all 3 of the T3 turret at this stage of the game, and the fact that this lineup does not allow them a proper wave clear, it kind of puts them on a really difficult spot. And in fact, I think that they're just surrounded by walls where they couldn't get out of it. Yeah, they did have the game plan coming through for the side of Team Oman, but it might just be falling apart right now as Team Iran are going for it. The golden hour is just going to be popping onto 2. They're just going to be doing everything that they can onto Kurasi and brings him down pretty effectively. All 5 members from the side of Iran will do what they can as they have a Maniac and of course even a Savage collected by Amirali as the head from the side of Oman rolls. And there we go, the first Savage of the Asian Games Esports events. Mobile Legends Bang Bang qualifiers from the side of Team Iran. Coming out from the Granger, man, that is Amirali. That he picks up the Savage. Maniac then Savage, wow. Yep. Literally, we've got Amirali that conducted a symphony of death, doing what he can to play all the way from the start to the end. The moment that he picked up the Sky Piercer, he realized, you know, this is my time. With the Benedetta completely out of the game, with only a Blade of the Heptases, there really is no threat going to the side of the Granger at all. Yeah, there was no threat indeed. You saw the systematic control that Team Iran had over the side of Team Oman, right? At the start of the game, yes, their game plan should have been to put that Ruby in that gold lane to get that kind of a bit of a lead towards that Granger, right? Yep. Threaten the Granger a bit. And that's something that the Benedetta couldn't do. That level 1, level 2, you're not going to have the range. There's not going to have that control available. And I was looking forward to see whether or not they put that Ruby in the gold lane. Didn't happen. Switch came in too late, and it was just too far gone. Indeed. You want to have the early game advantage as a Ruby who have pretty innate healing factor coming in from her passive. We do have a little bit of a change from the passive though, but it's still good enough because
Ruby is still pretty tanky in the early games, and you still have healing factor built into your own kit, while for Benedetta you don't. You are more of a poke and run kind of style. You're trying to exchange pokes between a Granger. Whoever can poke more, poke better, will win in that matchup. Versus a Granger that can poke versus a Ruby that can, well, poke and heal. We naturally know where it's going to gravitate towards. Yeah, but the crux of the problem, right? The main problem has still been the Marcel. Letting the Marcel in through that ban pick stage has been the bane of a lot of these teams. Even in the international stages, even in other MPLs, right? Marcel used to be such a heavy threat. Now he's worse of a threat. He's got better. He's got faster. His golden hour is now good for even more because he can target people now. This is kind of crazy and kind of annoying to deal with at this point. But, you know, we're going to have to move on to the MVP, the Savage holder. We got from Iran, Ami Raleigh. Great team, great player. And just like that, 13 is to 0 is to 0. Like we mentioned, zero threat towards the Granger at all. Yeah, so far, what a stellar showing from the Iranian sniper, Amirali, pulling out the Maniac and the Savage as well. Of course, 1,000 GPM, by the way. 1,000 GPM, yeah, 1,000 GPM. We were that close in kill participation, man. 1% less or 1% more, it would have been a memeable moment. But man, oh man, Amirali, you did such a great job on the Granger, but the team setup coming through on the Marcel was so good. Ali, Poria, I would say, real manipulation into that bravest warrior. Yep. That timing, man, that was just impeccable. Yep, at this point in time, like for Team Oman, the moment that they kind of caught into any of these ultimates, be it the Golden Hour or the RWM, the first thing that they gotta think of is to get a quick runaway. And the moment they get, they try to run away, they're just gonna be locked in, unable to do anything, and that is just free real estate for the side of Team Iran, where they can just pour whatever that they have in terms of damage control and literally any form of impact that they can push Oman further away. Yeah, because the clear speed coming out from the side of Kimmy and also the Matilda in terms of that mid lane versus the Eve into the Marcel, right? It's going to be a wash, but at the same time, the rotations weren't coming through on time. And we saw the early game where they put Rakati on that EXP lane, and that was just all sorts of trouble coming out from the side of Team Oman. Switch came out a little bit too late, but looking at the damage dealt, it's just going to be all Team Iran at this point, because at that point, there is no sustain coming out from the side of Team Oman. They did not have the farm to work with. They couldn't even survive these team fights. In fact, I think that Team Oman did kind of shuffle their players a little bit, if I am not wrong. They might have shuffled themselves in terms of their roles because they wanted to play dynamically, right? Maybe some of these players, they are not very sure how to play a very specific hero in their own lane. Like for example, we wanted Ruby in the gold lane. However, the gold laner might not be very good in Ruby. So what happens is that they do an internal swap. A certain player, the player that plays XP lane, will go over to the gold lane instead. So that is what we saw in the previous time, and shuffling will be required. Yeah. So maybe because of that, the team chemistry and the way that they play got changed dynamically. Yeah, I would say still, right? Still in terms of meta, still in terms of what you want to place, they need to know where the matchups are going to go, right? Yep. Why do you pick the Ruby? They have to know their win conditions very clear from the start. And, well, the game starts at minute 0. So sadly for Team Oman, the game didn't feel like it started from minute 0. They only felt like they were playing from minute 2 onwards, and that's just 2 minutes of lost time where Team Iran was just, well. Yeah, that's the point where you could have gotten the lead. So hopefully Team Oman, they will learn a little bit from this experience and learn a bit more about how the matchup will look like in order to get themselves that kind of advantage or that kind of lead. Because in the early stages of the game, you want to take as much lead as possible to make things a lot easier for you to transition over to from the laning phase to the early game to the mid game to the late game. Yeah, the sad thing is that I really love the Fredrin and the Matilda combo. It's so old school. It's so good. Plus the Benedetta as well. It works so well, man. right? On paper, it works so well. Benedetta and then Ruby as well. They use the guiding wind extremely well. If you think about it, on paper, very good in terms of mobility. But mobility
at a cost of survivability. That it was the problem for Team Oman because they could move, but they couldn't survive. Marcel moves faster. Yeah, so it is ultimately gonna set up into a very chaotic team fight. If you can set things up, you need to be able to control the key team fight. And we just all said and done, we are gonna go off and take a look at what game number 2 is gonna be like after this very short break. So make sure you guys don't go anywhere too far though, because game number 2 between Team Iran versus Team Oman will come back to you guys very, very quickly. And of course, this is the 2026 Asian Games qualifiers. You guys are watching the MLBB version. We've got more for you guys. Don't go anywhere too far. We'll be right back with you.
And we are back once again with you guys, and of course we'd like to give a huge thank you to everyone for your very kind patience, and we apologize for the very long technical pause in between of game number 1 to game number 2 between Team Iran versus Team Oman. Yeah, at least you know we weren't yapping throughout the entire. Yeah, you break. are welcome for that. You guys had a break. We had a break as well. Okay, we both get one each. But speaking of game 1, that is already through. So we did see already Team Iran take 1 ahead of Team Oman. Right now, Team Oman are against the ropes. Yep. It's really unfortunate though, because, or rather unfortunate, because Team Oman, they at least on stream have showed 1 full series and 1 game itself. Doesn't really look too good when it comes down to the execution. We can definitely have a slight idea as to what they're trying to do when it comes down to the drafts itself, but when it comes down to actually executing the game plan, they don't seem to get a hold of the tempo itself, or maybe it's just about the laning phase. They are not mechanically good enough to be able to get themselves the advantage over the opponents, as much as we see that, you know, the draft or the heroes that they pick should have given them some form of impact. Yeah, definitely. In terms of execution alone, I feel that we have broken walls again. We're broken walls again. This 50-50 is going very strong. You know, this is not a 50-50 at this point in time. It's just 100% broken walls throughout the entire time. So yeah, I think it's time to break down these walls. Oh man. Oh man. Well, I'm holding myself back so badly when you say these walls, but you guys, yeah. These walls. Yeah, these walls. But you know what? We're gonna move past that as we're gonna be waiting to see how game number 2 is gonna be like. And of course, Team Iran, they have definitely showed promise, especially when it comes down to drafting. For Team Oman, for sure, they need to start banning out Marcel, because I think that the past 3 games that they have lost is lost to Marcel's. Yeah. Right. Marcel is just so strong in the meta right now. It just feels bad. They have to stop. They made the golden hour better, and in this patch, it's going to be a crazy menace. And the fact is, you can just... Yeah, finally they ban it. But it's Team Iran that banned it. But of course, Team Oman is on that side that picks first. So yeah, definitely. So yeah, they want to ban it out. And surprisingly for Team Oman, choosing to ban out the Yuzong extremely early. So triple EXP lane ban coming out from side of Team Oman. Oh, that's quite a bit of respect, if you ask me, for the side of Abul Fazil, if I'm not wrong. But here we go. First pick onto the Juicin. No comes about that. I think that first pick Juicin is ultimately really good for first picks, because Juicin just fits into any composition like a glove. Yeah, so far, of course, we will be most likely seeing the counter pick E, but not at this juncture. Right now, they can still think about what gold lane they want, and they do pick up the Harith for themselves. Right now, if they want to pick up a strong roam as well, they can also pick up the Cho if they wish to do so together with the Harith. So that is still available. In terms of just picking up the Kalea itself together the Harith, that combination is also there. And if they want to pick up, you know, maybe go into that Fredrin, they can also go for it. So there's a lot of options available in that pool right now for the side of Team Iran, and they go for the Grok here. Okay, Grok is not too bad. They don't necessarily show what kind of playstyle they're gonna go for as of yet. Harith can always go for a very divey style, or go for area denial, as such, having Phobias, having the Yve, as well as Gatokacha. They are all gonna be pretty good in that kind of lineup. But you know, it's still pretty early. We don't really have a certain direction as of yet. Team Oman decided to pick up a Claude in the B3 pick. So honestly, right now, if they want to go for a tanky jungler in the name of maybe Frederick, for example, I will say that that's generally a pretty good direction. On paper, Claude is the counter to Harith, right? This is very much expected in terms of that late game pressure, in terms of having that BMI as well. Now they do pick up a Lapu Lapu. Surprising, I would have preferred maybe do pick up the Suyo, but of course with the nerfs that come out to Suyo, maybe in this current meta, not a very good place to pick the Suyo right now, and teams are starting to figure that out. And now for the side of Team Iran, the Eve will
eventually come through. It has to come through. The Dusin and the Yve goes hand in hand. Now, right now, they still have that jungle pick available on both sides. Do they want to ban out the options here? The Brethren is still there. There's still the ability to pick up the Hanzo that we have not talked about, which has been buffed in this patch as well. Oh, but is it a meme pick? That's the question. Is it really meme, or is it actually like legitimate strategy? We did see people use it at MPLSG. Let's not talk about that. But we do have the Hilda and the Sora that will join into the banning pool. At this point in time, having a Gatokacha is still going to be a pretty good pick for either one of these two sides. For Team Iran, picking up a Gatokacha pretty much means that you are playing full-on area denial, and of course making sure that Team Oman does not pick up one of the answers over to Yi. Yeah, so now both sides, they will have the jungle pick of their choice here. I mean, with the Baxia gone, there is still the ability, if let's say you want to go for the Harley right now, it was very strong in the previous meta, whether or not you want to go into that burst meta for the side of Team Iran here. Of course, I think they do need a utility jungle, so they do pick up the Alice with the EXP lane first, possibly, and for Team Oman, I told you, man, I told you! Okay. Okay, so you got that right. They have also picked up the Cho, so right now they are going for a slightly more of a pick-off kind of game, right? With the Cho for themselves, Hanzo can make full use of the Cho's way of the dragon after all, and aside from that, they picked up a Lancelot from the side of Team Iran for more of that tempo-based game. Yeah, but Lancelot would be a very greedy pick coming out from the side of Team Iran. Of course, they have to secure that early game pressure. That Grok rotation together with the Eve, very strong in terms of that lane pressure, right? Yep. And Alice, Harif, just independent on their own, they will do extremely well. Now, it boils down to that Hanzo rotations in that early game. If they can shut down Hanzo as much as possible with the Lancelot, they secure that mid game, that objective take does not become a problem for them at all. Well, understandably, when you are playing as a Hanzo, you don't particularly have too much that is at stake. You're not too afraid in engaging and all that jazz, but it's more about the chemistry. If whether you are trying to force out a team fight, whenever you are in your ultimate state, those kind of situations definitely happen. And it is also very telegraphic for your opponents. The moment they know that, okay, there is a shadow around here, or rather the shadow has appeared, that means that, do we want to take up a fight? Are we ready? Do we have the resources for all of that? Yeah, that timing becomes very crucial. Clear speed will be slightly favored towards that Hanzo. Of course, that level 4 will be in the hands of Hanzo. One of the fastest clear speeds right now in the entirety of jungle as we head on into the Land of Dawn for Team Oman versus Team Iran. This is game number 2 of series number 2 of the day. Currently 1-0 ahead for the side of Team Iran. So if Team Iran were to be able to get this game down the road, then they are moving on, of course, to fight the next opponent, leaving Team Oman with, unfortunately, no series won as of yet. But you know what? We still got quite some time to deal with. Let's take a look more into the laning compositions and how things are going to be. When it comes down to Lapu Lapu versus the Alice, it is always just going to be a crazy fight down at the bottom. No one dies, no one deals enough damage, and they don't care anything. The main thing that they want to look for is to leave the lanes as fast as possible in order to group up and help out in the turtle lanes, or rather in the turtle pit. But for Team Iran though, definitely when you look at a Grok and a Yve, you know that as a matter of fact, they can clear waves super fast. Yeah, clear waves and also the harassment that comes through. Already Flicker has been used from the side of El Kasani, will not have it for the re-engage or any time of safety, so this might be first blood here. Yep, as now we do have Gamadi that runs right in, manages to secure 2 kills for himself, while Elbreki secures the kill onto Puria as well. So a little bit of a 1-for-2 trade. At least both of the junglers managed to get something for themselves. Yeah, but favoring the side of Team Iran at this point, right? Giving 2 kills to a Lancelot this early on sets up the snowball as well. And Hanzo, yes, he will have that snowball capability, but he does require the initiation of his team. He can't just go in by himself. Now, this turtle take coming through will not be contested from the side of Team Oman at all. Team Iran get it for free, no retribution was present. I don't really think that they will be able to do too much, at least for Team Oman in the mid stages of the game, because this is a lot more skirmishy for the side of Team Oman. As much as possible, just keep on targeting one player over and over again and make things tough. At this point in time, they are looking at Korea.
Yeah, now I would say that mid-game really depends on the macro factor that comes through from the side of Rakati. Finally, we do see that Claude pick coming through. That is going to be a huge factor, especially into that mid to late stages of the game, because this puts Team Iran on that clock. But now, already 1,000 gold advantage, and we do have that slight skirmish. Poria eventually does go down, but this is to be expected, not having that flicker out for Poria at this point. So at least for Team Oman, they know what they are targeting and they know and expect what are they going to be looking out for. That will work out for them for a while. I'm not too sure how impactful it really will be, because right now for Team Oman, they are still kind of lacking in terms of XP in various departments. The roamer as well as the mid laner, they're still having some difficulties trying to claim some of these gold and XP, where they are pretty far behind. El Ghazani level 4 as opposed to Puria. This is only to make sense because Puria is constantly being targeted by the Hanzo. Yeah, the power spike timing will be very handed for both sides of the jungler here, right? The onus is on both junglers to secure that mid game as much as possible. And definitely the mid lane turret is going to be that aim of the game for that first 5 minutes. If you can get any form of turret advantage, it favors the map movement so well for these junglers. Just forcing El Carusi out of his own jungle, trying to be that annoying Lancelot that has a lot of firepower to just ensure that they can steal more resources away from Team Oman. In the meantime, take a look up at the top lane. Amirali had to use his own Zaman Force, but the Zaman Force is not used offensively, or maybe he was trying to. But the moment that he sees El break, he realizes, okay, you know what? It's over for me. Let me get back and regroup again. Yeah, not waiting that 10 seconds for that flicker onto that free Way of the Dragon onto Amirali could have resulted in a kill. But at the same time, Team Oman, they did waste quite a lot of resources. No more Blazing Duet. They know that Hanzo is not up for this mid-fight here. In the meantime, we do have got a POR just going to be landing down onto the enemies, and it doesn't seem like it affected Team Oman all too much. All 4 members from the side of Iran, they are grouped up pretty close together. However, Team Oman, they don't have got any way to make full use of that part of the team fight. Yeah, key timing that we need to take a look for will be that Holy Crystal timing coming out from the side of Amirali. This is going to be that mid-game power spike. And meanwhile, for the side of Team Oman, it's going to be that Holy Trinity for the side of the Claude. Way of the Dragon did connect down onto Mahdi. However, they don't have anyone, once again, like I said, to really make full use of the Way of the Dragon, because Team Oman, they are currently slightly behind, but they are not at a state where they are able to have a significant amount of impact in terms of the damage department. Yeah, both teams going for that kite and fight playstyle, right? Yep. Only one frontliner available, and that's going to be their roamers. And now with Mahdi, still, he might be in a bit of danger if he gets caught here, but does not have the Way of Dragon for the side of El Carusi. It's not going to be that big of a problem, even if the Way of Dragon does land. Now we take a look at the middle lane. We do have the Shadow coming in from El Breaky. That's just going to deal a little bit of damage, or maybe just to harass a little bit. But Team Iran, they are not particularly too annoyed or afraid about that. They're trying to group up and trying to look for a direction that they will be able to go. At this point in time, they're moving up to the northern side to kind of deal with El Rakati, and hopefully one after another take down some of these tier 1 turrets, because they are currently 2.3 thousand gold ahead. Yeah, name of the game here, still on the junglers, as we know that there's no damage here for the side of Team Iran. They will have to disengage, and they do in a clear fashion, right? Knows their win condition. If they do overextend, they will try and take as much as possible. The flicker did not work out too well from El Carusi. As such, he will go down to the hands of Amirali. This is going to spark up a battle between Team Iran, and they were trying to look for something over here. But of course, the Shadow brought up from El Breaky. He's going to be fine because it's not his real body. Yeah, but at this point, right, there is so much magic damage coming out from the side of Amirali with the synchro fissures that Hanzo is not having a good time in these fights. He's not dealing the damage needed. He did find early picks, yes, but it's going to be a problem in the later stages of the game, because Alice is going to become online really soon for Abu Fazil. And once the Alice is online, that Hanzo is not going to do anything at all. Oh, it's really unfortunate. Phantom Execution did not land onto Al Ghassani. As such, was not able to claim that one kill. Small little wasted movement from Team Iran, but in the grand scheme of things, Team Oman, they have a lot of wasted movement. As such, we're looking at, what, 4,000 gold lead in terms of Team Iran already. Yeah, now Team Oman, they will have to survive this mid-game power spike right now. As right now, Team Iran, they are looking to shut down that mid-turret. Team Oman, I don't think they can defend here.
Alice is here. Yep, I don't think so either. In fact, the Bravest Warriors is already popped. As such, he was looking to get himself right out of that and just kind of hoping that he will be able to clear out the way fast enough. However, with already 2 men down, Team Iran, they will do whatever that they can to take down more than they could chew. At this point in time, it doesn't really matter because Team Oman, they're not even holding them back. Yeah, I mean, Team Oman, they are playing kind of a pickup lineup with the Way of the Dragon and also the Hanzo, right? They want to take isolated team fights, and they're unable to find any form of isolation so far. You see the damage coming through from the side of LOዔI, yes, but it's not resulting in anything. Early game got 1 or 2, but now we see the problem. Yep. Perhaps we'll have to take a look at the items to get a really good idea why is it so that LOዔI is unable to get a kill on the Puria. Because I think that the items for the side of LOዔI is going to be super important if they want to play the pick-off and to make full use of the Way of Dragon. But we'll talk about that in a bit later. Unfortunately, Châu completely caught off guard, completely singled up from Iran with no way to escape. Yeah, currently the Zaman's force, there's nothing they can do about it yet. They were hoping that they will reach a power point where the Blazing Duet will do something. But look at this Hanzo going at it against Puria. Puria might go down actually, but yeah, Almost. not enough here. Not enough, yeah. So it's really unfortunate, but at least Team Oman, they know that, okay, the main thing is the RWM is really, really annoying. If we can take that out, we are going to be good. But Mahdi is not going to let any of the members from the side of Team Oman get away with it. Even someone as tanky as LOዔI, he's not going to go out. Yeah, and the early game pressure that resulted in Hanzo not being able to get these pickoffs, you can take a look at the itemizations. It's only the golden staff so far, right? Only 1 item so far. So there is no timing available. Now, Holy Crystal being picked up, 8,000 gold advantage. Team Iran, they have reached their critical mass. And Mahdi is level 15. So, yeah, he's going to deal a lot of damage. Not only that, there is no way for Team Oman to strategically be able to fight for any of the neutral objectives at all until LOዔI eventually hits level 15. That is the only point in time where there could be any point of contest or challenge for the Turtle or the Lord by this point in time. But right now, we do have most of the members from the side of Team Iran just going to be coagulating together, ensuring that that is not going to do too much. But there we go. When it comes down to tectonic charge and the flicker from, of course, the side of Ali, it did enough. Brought 2 men down with the help of his teammates. And of course, let's not forget about the Lord. They'll be marching down the middle lane with his trusty trident, taking out every single one of these creep waves. Team Iran, they will do whatever they can to take out one of these tier 3 turrets. What a disgusting flicker coming out from the side of Ali, but Amirali still in the thick of things with the Zaman's force still untouched, right? That shield value unable to be just taken away because Blazing Duet at this point, 10 minutes into the game, Claude is not at critical mass. 10,000 gold lead ahead. Once again, look at that. That was a beautiful clash coming through for the side of Team Iran as we had that wild charge into that real-world manipulation. Beautiful layering coming in from the side of Team Oman, but unfortunately was not quite enough to be able to take Mahdi down. RWM pops up, locks right in onto the Lapu Lapu. LOዔI, unfortunately, will find himself taken down as well. It is going to be 3 versus 5 with the mid lane marching right in. Team Iran will take no chances at all, and rather they will want to end this as much as possible. The Shadow coming in from LOዔI moves right in, doesn't have a lot of HP to work with, goes back to the fountain, and Team Iran, they will split themselves up a tad little bit, take down the T3 turret down in the bottom lane, will secure them a better fight into the core. While in the meantime, now El Karusi buys a bit of time with the Way of the Dragon onto Mahdi, but other than that, that is just a valiant sacrifice for him that will allow LOዔI to come back into the fight and try to clear the wave as much as possible. Yeah, this is still doable for the side of Team Oman. They do have that late game lineup, especially with the Hanzo and also the Claude. So Team Iran, they know that they're on the clock. They're forcing the issue as much as possible, but they gotta avoid mistakes here. One move wrong by Mahdi could result in Team Oman flipping the script. That is all 3 of the key 3 turrets that have been taken down already. And unfortunately for Team Oman, they are very much behind in terms of the economical factor with 14,000 gold deficit. They don't
don't have what it takes to clear the way fast enough. They don't have what it takes to realistically push Team Iran away. And at this point in time, Team Iran is only going back because of the spawn of the Lord. Yeah, right now the only control factor coming through is the Way of the Dragon and also the bravest warrior coming out from LOዔI, right? And Team Iran, they have been playing around these utilities extremely well, baiting it out with their flickers, making sure that their timing is consistent when they go for the clash into the inhibitor turrets. So this is good utility cycles. And now with that Lord being taken, Team Oman, they have nothing to be doing in the outside of the map. They gotta be playing in the inside of the base. As much as possible, Team Iran would ensure that Team Oman would not be able to get out to, do any realistic farm or split pushes. So Iran just literally gatekeeping onto Oman, saying, you are not gonna go anywhere at all. At this point in time, the Lord marches down in the middle lane, ready to pillage, while the RWM pops right out, while El-Breaky forces himself right into the face of Puria. Not quite enough to do anything. While in the meantime, El-Karusi all the way at the backside was hoping they will be able to do a decent amount of damage, but unfortunately he wasn't able to do for any form of control. I mean, Raleigh will take a triple and they will end the game just like that. 2-0 for the side of Team Iran as they show complete dominance over Team Oman. Wow, oh wow, that Alice at the last moment landing onto 3. That was just madness. And Army Raleigh, man, oh man, we did see a Maniac, a Savage, and now a triple kill. It's really unfortunate that the members of Team Oman, they're unable to really play a game of catch-up, right? And when it comes down to their own laning composition as well, I think that they had a lot of, I would say, wasted movements. They tried and they tried and they tried, because this is a matchup where for Team Oman, they want to capitalize on the Way of the Dragon plus the fact that they have a Hanzo as much as possible. However, what Hanzo has been doing is constantly just going in over and over and over again. Whenever he has the ultimate, go straight in for the Yve without a sliver of assistance from any of the teammates. I would say that was a slight lack of coordination coming out from the side of Team Oman. But looking at the MVP, of course, Ali landing those crucial ultimates and kill participation 100%. When there's a team fight, Ali is there. And 4-0 and 13, this man just decimating the entire battlefield. Broken walls doesn't matter. He makes his own walls. Indeed. So congratulations over to Team Iran, and of course, great plays coming in from Ali, which as a roamer with no death at all, I think that is very... I think that is a reflection of what that game is for Team Oman, because all Oman or Team Oman, El-Breaky is trying to do is constantly forcing the issue onto Puria. You see that whenever he's ultimate, right, he goes for Puria. However, he don't have a single assist and he only have got 2 kills. He haven't formed enough item as a relatively greedy assassin in order to do anything against Puria. It would be great though if he were to, I would say, gang up together with LOዔI, because he's a lapu-lapu after all. Create some chaos, be very tanky, and in the meantime can do really decent damage with the bravest warriors too. Yeah, I feel that it comes down to the rotational timings for the side of Team Oman, especially when they fall into that mid-game decision-making, where they did a very good job in that early game, trying to lock down Puria as much as possible, got that 2 kills, but they were unable to capitalize on that goal momentum, exactly. Right? They were unable to go on to Madi and then Amirali and so on and so forth. That's what they should have been doing with the Hanzo, consistently get that snowball, especially against someone who's weak in that early game. Lancelot at that level 4 without farm, well, he looks like the freest meal ever for Hanzo. Yes. So I think that what Team Oman is essentially looking for is that they want to go for single member pickoff, not necessarily trying to get enough snowball to be able to, go from one chain to the other. So in some sense, they are looking at things in a very narrow kind of playstyle. Whenever I have ultimate, I just go. Not exactly the form of, I want to go for a team fight, I want to make full use of the Hanzo with its innate mobility, as well as the fact that he can do very risky plays, dive all the way to kind of the backlines kind of thing. In fact, they're lacking in team fights overall. Yeah. So it feels like, like you said, very telegraphed, right? One target, one
play coming out Yes. from South Team Oman. It's never a secondary layered play on top where, yo, I'm a Hanzo, I'm going to jump behind, but you're going to do this at the front with the Whale Dragon while I'm making the space. There was no level 2, no level of contingency behind that. And I believe that's the kind of layeredness, the kind of meticulousness a team needs to kind of make it here at the Asian Games here. Honestly, if you ask me, if I'm trading between my ultimate as a mage versus the jungler's ultimate, I'll take the trade anytime. Yeah. If I'm able to keep my own team, such as the gold laner, active and safe, so be it. Me as a Yves, without real manipulation, I'm pretty sure my team will still do just fine. Yeah, there was a lot of moments where I felt that they should have gotten the upper hand, especially on the Hanzo. You saw that Poria was extremely low. I believe his death could have been in the double-digit count. To be honest, yeah. They just stacked their coordination just slightly better. And yeah, that was just such a missed opportunity. But doesn't matter. Still day one. We need to reset and we need to go on into that next games as well. We still got 3 more days of MLBB here. Yeah, a lot of days, a lot of games. We are currently down at 1:13 p.m. right now, and we have covered 2 series. We've got all the way, I think we have 5 more series to go. So if you guys have any, Mobile Legends Bang Bang craze or itch, this is the place that you want to go, as you will be able to watch so many teams going up against one another. And of course, different regions, different meta, different plays, and I'm pretty sure when it comes down to some of these teams, you guys might already heard of who they are, who is playing, and of course, what team that they are technically from. And currently the standings for Group B, as we see so far, Team Saudi Arabia at the top with 2-0, 100% win rate with 4 points. And also Team Iran following next as 1-0 with 2 points because they only played 1 best of 3 so far. Team Jordan 1-1. And now for Team United Arab Emirates 0-1. And lastly, I believe that was Team Jordan, right? No, Team Oman. Team Oman, 0-2. So technically speaking, we're not too surprised about the fact that Team Saudi Arabia is all the way at the top of that list because, I mean, after all, they are names that we could just Google search, right? And like, oh, right, oh, Team Falcons, okay. Oh, Twisted Minds, okay. The kind of thing, right? Well, for the rest of the teams out there, it's a little bit more difficult for us to kind of get a hands on. Although I gotta have to say, Team Iran, we have seen 1 game from them. They do look pretty darn good though, so they might be a pretty good rivals to Team Saudi Arabia. Yeah, definitely. Only 2 teams will make it from Group B. Of course, that 3rd place, they will have only 1 slot, so they will have to fight it out with Group D eventually in that last day, where that 3rd place, well, it might look good now, but as we head on into these Asian Games, into the group stages as well, you're going to see much more desperateness coming out from these teams. Now, of course, we do have got games that is running concurrently, right? From Group A, B, C to D. Eventually, at a certain point in time, whenever we have the standings, we will, of course, show it to you guys and tell you guys, let you know how it's faring so far throughout the entire table. But of course, before that, we're going to go off for a short little break. And once we're back, we'll give you guys 3rd series of the day.
one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
prude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
Vâng, xin chào mừng toàn thể quý vị và các bạn. Chúng ta đã cùng nhau đến với cả giải đấu ASEAN Game Esports Events Mobile Legends Bang Qualifier. Và đây là giải đấu vòng loại ASIAD, nơi mà chúng ta đại diện đến từ Việt Nam của chúng ta sẽ cần phải tìm cho mình một tấm vé để đến với cả đất nước Nhật Bản, đất nước mặt trời mọc vào cuối năm nay. Vâng, đúng là như vậy. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có một đội tuyển đến từ Việt Nam, nhưng đội tuyển này sẽ không thuộc gọi là một đội tuyển cụ thể ở đó ở trong quốc nội, mà chúng ta sẽ kết hợp giữa 5 thành viên khác nhau. Thì những cái tên các bạn có lẽ cũng đều đã quen thuộc rồi, nhưng ngày hôm nay thì họ sẽ không dùng tên in game nữa mà sẽ dùng tên thật. Giống như chúng tôi đây thì sẽ là caster Trọng Khoa cùng với caster Trung Hiếu. Đấy, và mặc dù là theo như cái line-up giới thiệu thì là chúng tôi thì sử dụng tên thật Trung Hiếu với cả Trọng Khoa, nhưng mà có vẻ như là bên tổ kỹ thuật thì vẫn đang để là các biệt danh của chúng tôi. Và trước khi đến với cả trận thi đấu mà sẽ được tiếp sóng ngay bây giờ thì chúng tôi xin được thông báo đến lịch của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta thi đấu vào ngày hôm nay. Vào lúc 16 giờ thì đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta cũng sẽ có cho mình một trận đấu ra quân. Và theo như tôi nhớ không nhầm thì hình như là đối đầu với cả đội tuyển Indonesia thì phải. Đấy, và vào lúc 19h30 để khép lại ngày thi đấu hôm nay thì chúng ta cũng sẽ có thêm một trận thi đấu nữa. Và đại diện đến từ Việt Nam của chúng ta sẽ nằm ở khu vực bảng A, nơi mà sẽ có các nước đến từ khu vực Đông Nam Á để họ cạnh tranh cho mình 5 tấm vé đến với cả Nhật Bản vào cuối năm nay. Thì nói chung là tôi hy vọng rằng là với bảng A, một bảng đấu đầy khó khăn với 7 đội tuyển tính cả Việt Nam của chúng ta, thì chúng ta cũng, tôi nghĩ chắc tầm này cũng chưa dám mơ mộng nhiều, nhưng mà chỉ cần hy vọng rằng là đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta có mặt ở trong top 5 để có vé đến với cả Nhật Bản là được rồi. Đúng vậy, nói thật. Không có ngoại binh nào cả, toàn bộ đội tuyển đều là 5 thành viên từ chính Việt Nam chúng ta mà thôi. Còn hiện tại chúng ta cùng nhìn về cái bảng đấu B ở đây thì đội tuyển đang có số điểm cao nhất, đang có cho mình 4 điểm. Đứng thứ hai là Iri là 2 điểm. Đội tuyển đang có hòa điểm đó là Jordan với 0 điểm. UEA thì đang âm 2 điểm cùng với cả Oman âm 4 điểm. Thì thua một trận đấu khá là bạc nhược nên họ đang có số điểm khá là thấp. Còn đây là cục diện bảng B, và như đã nói đến từ anh Trung Hiếu thì chúng ta sẽ có đội tuyển Việt Nam ở bảng A. Còn sắp tới đây ở trận đấu chúng ta chuẩn bị được lên sóng sẽ là ở bảng D với hai khu vực đó là Pakistan cùng với cả Sri Lanka. Vâng, và bởi vì đây là một đại hội thể thao cho nên là tất cả các cặp trận thi đấu tôi nghĩ là của mỗi bảng thì sẽ đều được phân lịch và sẽ đều lên sóng cùng giờ. Đấy, cho nên là chúng tôi không biết được rằng là cái bảng A đến nơi mà có sự xuất hiện của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta thì có lên sóng cùng giờ hay không. Nếu như mà được thì bản thân tôi cùng với đó là anh Trọng Khoa cũng rất mong muốn là chúng tôi cũng sẽ có thể tiếp sóng và bình luận một trận đấu ở bảng A để chúng ta cũng có thể được thăm dò, chúng ta cũng có thể được xem thực lực của các đội tuyển mà đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta phải đối đầu trực tiếp. Nhưng mà có vẻ như là theo như lịch đã được sắp xếp thì đây sẽ là cặp trận thi đấu mà chúng tôi sẽ tiếp sóng dành cho các bạn. Sri Lanka sẽ đối đầu với cả Pakistan. Ở bảng D chúng ta có vị trí của Praven ở khu vực đường vàng, chúng ta có Hassan ở khu vực đảo đường, Nisa, đây là anh chàng Niso ở khu vực đường giữa, Kavindu ở khu vực đi rừng, cùng với đó là Raman Nagyake ở vai trò đi đường kinh nghiệm. Nói chung là bởi vì là đây là một đại hội thể thao cho nên là tất cả các tuyển thủ đều không được sử dụng cho mình bất kỳ một cái biệt danh nào cả. Đấy, ví dụ như là tôi là Hugh hay là anh Trọng Khoa là Sly. Đấy, thì khi mà vào những cái giải mang tính kiểu đại hội thể thao như thế này thì chúng tôi cũng sẽ cần phải dùng tên thật mà thôi. Vâng, đúng là như vậy. Và đôi khi chúng ta cũng sẽ thấy được những khuôn mặt quen thuộc nhưng cái tên lại khác khi đó như các khán giả không hiểu tại sao. Và ở đây đội hình của bên phía Pakistan với đường vàng là anh chàng Gumit, đường đảo đường là Hasnat, đường giữa Asan và đường rừng Haisam. Và cuối cùng là anh chàng Moe ID đến từ phía của đường kinh nghiệm. Thì chúng ta thấy rằng là các đội tuyển đều không hiện ra người chơi dự bị. Thì tôi không biết rằng thể thức của họ có cho phép là người chơi dự bị hay không. Chứ hiện tại là chưa thấy có thêm thành viên thứ 6 để phòng hờ cho trường hợp nếu như có ai đó gặp phải một số vấn đề trục trặc về sức khỏe chẳng hạn thì sẽ rất khó cho các đội tuyển nếu như phải chơi thiếu người hay trong một cái thể trạng sức khỏe nó không tốt lắm. Và như ở đây các bạn thấy rằng là cái phần sân khấu của các đội tuyển cũng đang hiện ra rồi với một cái tấm nền phông trắng và họ cũng đang sẵn sàng cầm máy lên, không biết là test kỹ thuật hay họ đang chuẩn bị cho phần map pick đầu tiên. Vâng, và thêm một số thông tin nữa dành cho quý vị và các bạn, đó chính là tại
ngày thi đấu hôm nay, và tôi nghĩ chắc là xuyên suốt hôm nay là thứ năm, chúng ta sẽ thi đấu 4 ngày. Chúng ta sẽ thi đấu đến chủ nhật là chúng ta sẽ có 4 ngày thi đấu, thì tất cả 4 ngày thi đấu đều sẽ đánh theo bản cập nhật cũ trước thời điểm bản cập nhật mới nhất của mùa giải 41 vừa được xuất hiện ở tựa game Mobile Legends Mobile của chúng ta vào lúc 3 giờ chiều ngày hôm. Đâu bây giờ mà bảo vừa mới update bản cập nhật mới, đâu đó là khoảng chưa đầy 24 giờ mà đã bắt các tuyển thủ họ phải thi đấu luôn với cả một cái bản cập nhật mới, thì tôi nghĩ chắc là hơi quá tải và rất khó để giúp cho các đội tuyển, kể cả những cái khu vực lớn, đội tuyển lớn ví dụ như là đội tuyển quốc gia Philippines hay là đội tuyển quốc gia Indonesia, họ có thể bắt kịp được với cả meta. Và map thi đấu đầu tiên của chúng ta cũng đã có rồi, Broken World, tường thành vụn vỡ là map sẽ được thi đấu ở trong map thi đấu này. Và một chút thông tin dành cho các bạn thì chúng ta sẽ có 3 bảng, 4 bảng A, B, C, D, và mỗi bảng sẽ đều đánh theo vòng tròn tính điểm một lượt, và chúng ta sẽ chọn ra các thứ hạng để chúng ta có thể bước tiếp vào, chính xác hơn là tại Nhật Bản vào cuối năm nay. Thì cách chọn đội tuyển và cách chọn thứ hạng thì mỗi một bảng nó sẽ lại có cho mình những cái cách chọn khác nhau. Còn quay ngược trở lại với cả phần benpick ở trong ván thi đấu này, nhưng mà nhìn vào việc cấm một con Ruby thì tôi đang cảm giác rằng là tôi đang không biết được rằng là thực sự là chúng ta vẫn đang đánh ở bản cập nhật cũ hay là bản cập nhật mới. Bởi vì là con Ruby này sau khi mà bản cập nhật mới được xuất hiện thì Ruby nó đang là một trong những thế lực ở trên khu vực được kinh nghiệm. Paquito mặc dù bị giảm sức mạnh theo bản cập nhật mới, nhưng đây vẫn là một trong những cái vị tướng quá áp đảo ở trong giai đoạn đầu game. Fetrin, một chiếc tướng tanker quá tuyệt vời ở vai trò đi rừng, đã bị cấm đi đến từ bên phía của Pakistan. Và trong khi đó thì đối với cả Sri Lanka, họ cũng đang cấm rất theo meta mà thôi. Univir, Pasia cùng với đó là Marcel là 3 vị tướng bị cấm đi đến từ đại diện của Sri Lanka. Vâng, như vậy có thể thấy rằng là ngoại trừ Ruby ra thì tất cả các vị tướng được cấm ở trong phase 1 đều khá quen thuộc với các bạn nếu như có chơi bộ môn Mobile Legends Mobile này. Với Guinevere, Basia và Marcel thì đây là ba combo thường thấy ở phía đội tuyển thứ hai. Một Marcel đang quá khó chịu và nó vẫn chưa có dấu hiệu giảm nhiệt, khi đây cũng đã là một trận đấu tiếp theo mà chúng ta được hướng tới rồi. Và cùng với đó sẽ là lượt pick đầu tiên dành cho phía của Pakistan. Họ chọn cho mình Kyrie, một lựa chọn tôi thấy rằng khá sớm. Họ chọn một cái bài khá là sớm, và như vậy sẽ có thể nói cho đối thủ rằng là các bạn đừng nên pick đấu sĩ, vì chúng tôi đã có sẵn một cỗ máy gọi là diệt tanh. Ở đây là người chơi Gumit rồi, và cái bài Kyrie khá là gọi là bạo tay với sát thủ đường vàng. Điều này cũng sẽ ảnh hưởng tới những cái pha pick tiếp theo của họ nếu như đối thủ đưa ra những lượt counter cứng cựa, bởi vì vị tướng Kyrie cũng có tầm đánh khá là ngắn và cũng sẽ cần nhiều thời gian chơi game ở trận đầu game trước khi có thể lên được ba đồ chân phái. Và phía bên kia đã mang ra cho mình ngay một vị tướng cực kỳ khó chịu ở khu vực đầu đường, đó chính là Khalid. Và nếu như có cả Jusin nữa thì tôi nghĩ rằng là đường giữa của Pakistan sẽ gặp nhiều sự khó khăn, nhưng quyết định của họ sẽ là pick cho mình Ivy cơ. Đây cũng là một vị tướng hot ở đường giữa, nhưng như vậy thì lại nhả ra một Jusin. Tôi vẫn cảm thấy rằng đó là mảnh ghép phù hợp cho bất kỳ đội hình nào cả, và hiện tại thì Pakistan đang đứng trước cơ hội đó. Và liệu rằng họ có muốn sử dụng vị tướng này hay không, khi đang có tiếp theo là 2 lượt pick đồng thời ở trong cái phase 1 này để hoàn thành được bộ ba đầu tiên và chờ đợi phía của Sri Lanka đưa ra những lượt counter mà thôi. Nhưng hiện tại thì hai anh chàng đến từ Pakistan vẫn đang suy nghĩ là khá lâu. Họ cũng đang chưa dám chắc chắn rằng mình có thể sử dụng tốt được vị tướng mà tôi vừa mới chia sẻ hay không, và quyết định là đưa ra một Leo mod trước, một con tướng đi rừng cũng đang cực kỳ ổn định. Tôi cũng không dám nói là quá đột biến, nhưng sự ổn định của Leo mod là quá đủ để cho phía của Pakistan nuôi xanh sao được một Carrier trong trận đầu game, và sau đó là một Kalia, một combo gọi là bắt lẻ cực tốt. Có thể sẽ có God ở phase thứ hai nếu như mà Pakistan họ có cho mình Leo mod kết hợp với cả con bài Kalia ở lượt pick đầu tiên. Và trong khi đó thì đối với cả Sri Lanka, tôi nghĩ rằng là họ có thể hướng luôn vào một vai trò đi rừng, khi mà chúng ta đã có cho mình đó là 3 vị tướng đi rừng theo chất tướng là tanker, đấu sĩ đều đã bị cấm đi rồi. Một con thuận meta nhất còn lại đó là con Leo mod thì đã bị cấm đi. Như vậy thì người chơi đi rừng đến từ Sri Lanka sẽ cần phải lựa chọn cho mình những cái chất tướng theo thiên hướng là sát thủ hoặc là đấu sĩ lai sát thủ, và Soju nó sẽ là lựa chọn khả thi nhất mà bên phía của Sri Lanka họ có thể được lựa chọn mà thôi. Bởi vì nếu như mà không lấy con Soju ở phase đầu tiên này thì rất có khả năng là đến lượt thứ hai thì Pakistan họ sẽ cấm đi, và thật bất ngờ khi mà Jusin mãi đến phase thứ hai nó mới bị cấm đi đến từ bên phía của Sri Lanka. Và nên nhớ rằng là con bài Freya vẫn còn đó, và Sri Lanka hoàn toàn có thể đánh một bài Freya đi đường vàng cũng được, để họ sẽ cố gắng sử dụng cho mình đó là bộ ba Freya, Soju kết hợp với cả Khalid để ép và không cho carry được farm ở trong ván thi đấu này.
Thật ra thì nếu như muốn chơi một VIE đường vàng, họ có thể chọn Dioxin trước rồi trong vị trí đi rừng thay cho Suzu. Nhưng hiện tại họ cũng đã cấm nốt đi cả God để ngăn chặn một combo hủy diệt như chúng ta thường thấy ở trong những giải đấu quốc nội với God cùng với cả Kalia sấy cực kỳ đau với cái mana huyền bí. Nhưng một điều khá bất ngờ là phía của Pakistan cấm đi con bài Clean. Cái bài này thì cũng không quá thường thấy ở trong meta đánh giải. Có chăng thì ở trong meta rank thì chúng ta có thể thấy được nhiều hơn. Và hiện tại thì Pakistan đang có hai lựa chọn rất lạ lùng từ Ruby cho tới đó là Clean. Sau đó họ cấm thêm cả một cốp nữa với một xạ thủ đã được chọn là Carrier rồi. Và phía bên kia ngay lập tức đáp trả bằng một Obsidia. Họ sẽ có một cái tướng cũng lâu rồi mới được mang ra nhưng không phải là không khỏe. Và thực sự là Sri Lanka cũng đang có những đối sách khá đặc biệt trước đối thủ của mình là Pakistan sau cái lượt pick đầu tiên ở phase 2. Và hiện tại thì Pakistan cũng sẽ phải hoàn thiện nốt combo của mình. Sau khi mất đi một God thì sẽ còn lại có tướng đằng giữa như nào để phù hợp với lối chơi của họ ở đây. Họ sẽ cần phải có những cái tướng thực sự khỏe ở đoạn đầu game. Và Lilia tôi nghĩ rằng vẫn đủ ổn nhưng quyết định sẽ là một Kadita. Và đây sẽ là một cái combo cũng bắt lẻ hoàn hảo, không kém so với cả God. Chẳng qua là nó sẽ không gọi là... Nhưng thật ra tôi nghĩ rằng nó an toàn hơn God nhiều. Với chiều cuối nó có thể tự cứu giúp bản thân. Và cuối cùng là ASIAD dành cho người chơi MLBB. Như vậy là Moet sẽ là người chơi lựa chọn cho mình vị tướng Alice ở trên khu vực đường kinh nghiệm. Thực ra thì vẫn còn đó là kể cả Forvius nữa. Nhưng mà Forvius thì nếu như mà bị dính cái truy lùng bạch cốt đến từ vị tướng Obsidia thì cũng sẽ không thể sử dụng được cho mình những cái tình huống địa ngục truy hồn được. Và như vậy thì nó sẽ làm giảm đi cái khả năng có quay đến từ vị tướng Forvius đó. Và trong cái đó thì Alice nó chỉ có đúng một cái chiêu 1 để nó có thể băng ra băng vào thôi. Còn đâu thì cứ đứng im bật chiêu 2 vũ điệu tử thần và Beleric mới là vị tướng họ lựa chọn ở trong ván thi đấu này đến từ Sri Lanka. Và khả năng cao họ sẽ đẩy cho con bài Khalid lên khu vực đường kinh nghiệm để có thể đối đầu được với cả Alice. Khalid đi đường kinh nghiệm mà, như thế thì nó sẽ làm hơi phế đi cái khả năng đi mở map rất tốt, đi lấy tầm nhìn rất tốt toàn bản đồ đến từ vị tướng Khalid này. Hay là họ muốn lấy Beleric ở trên khu vực đường kinh nghiệm. Nhưng mà lấy Beleric ở trên khu vực đường kinh nghiệm thì để có thể đi lại được với cả một con Alice nó sẽ là một bài toán rất khó khăn. Và thực sự là Khalid sẽ là vị tướng đi đường kinh nghiệm và Beleric là vị tướng đi đảo đường. Nhưng mà tôi đang nghĩ rằng là Beleric ở trong ván thi đấu này nó thực sự không phải gọi là quá mắc binh đến từ khu vực Sri Lanka đâu. Tại bởi vì là con carry nó là một trong những cái vị tướng nó bắn theo phần trăm máu, nó bắn theo sát thương chuẩn và nó gần như là không sợ con Beleric. Bởi vì Beleric là một trong những cái chất tướng counter, những chất tướng xạ thủ đánh tay khá tốt, nhưng mà con carry thì nó lại là một con xạ thủ đặc thù khác, nơi mà kể cả giáp gai, giáp răn đe phản kích hay là Beleric có đứng lại mà để dám đứng im cho carry bắn thì nó cũng sẽ là một bài toán rất khó ở trong ván thi đấu này. Nhưng đó là câu chuyện mà anh Trung Hiếu đang chia sẻ ở đoạn giữa game của cuối game khi mà carry đủ đồ rồi. Còn nếu như là có bắt đầu game thì với Maverick nó cũng sẽ đủ trâu để có thể chống lại sát thương từ một carry hay chăng. Và hiện tại thì giao tranh nổ ra rất sớm từ giữa game và đó khu vực từ giữa thiếu hơn đó là Hasen. Anh chàng này đã quyết định là lao lên chơi xanh chín với cả Kalia cũng như là Kadita của người chơi ASIAD ở đây, nhưng có vẻ là hiệu quả đến từ cái Maverick cũng đang là khá tốt, đội chống chịu đủ trâu. Còn với phía đường trên thì một Khalid đang chưa thực sự là quá ổn, một tình huống trao đổi nhanh với cả Alice phía bên kia, nhưng người thua thiệt lại chính là con bài Khalid này. Đường giữa tiếp tục được chiếu thêm một lần nữa và lần này thì có thêm Khalid được tung ra rồi, nhưng hình như là sự ăn ý giữa hai bên của họ đang chưa quá chuẩn chỉ. Họ chỉ để một mình Khalid lao vào thôi, sau đó là YV của Nissan hay là một con tướng đảo đường Hasen cũng sẽ không theo kịp nhịp và tự dưng lại để cho Khalid mất nhiều thời gian di chuyển và không có lợi lộc gì cả. Và hiện tại thì Alice đang có lợi thế hơn về cấp độ khi mà người chơi này cứ dễ dàng được farm thoải mái trong những phút đầu tiên. Bởi vì rõ ràng là con Khalid thì với cái nội tại của vị tướng này thì nó sẽ anh chàng Ramanayake sẽ cần phải đi đảo map rất nhiều. Và trong cái đó thì Beleric nó chỉ là một chất tướng thuần đi bộ mà thôi, và nó hình như chỉ có duy nhất một cái chiêu 1 để giúp cho bản thân vị tướng này tăng một chút lượng tốc chạy, cùng với đó là cường hóa các đòn đánh tường tiếp theo. Đấy, chứ còn đâu mà Khalid bây giờ cứ phải ôm ở trên khu vực đường kinh nghiệm, bởi vì là sẽ cần phải nhìn thấy lính và cố gắng đạt ở trên cấp độ 4 nữa. Nó sẽ là câu chuyện hơi khó khăn. Ở đây thì chủ động lao ra tấn công vào vị trí của Moet, đã có cho mình vận lên một cái điện thờ Khai Sơn, nhưng mà quyết định đến từ đại diện chính xác hơn là đến từ khu vực Sri Lanka là họ sẽ cố gắng kiểm soát cho mình cái con cua kinh nghiệm để cố gắng có cho mình level cao hơn so với cả người chơi đi rừng là anh chàng Hai Sam với cả vị tướng Leomot ở phía bên kia. Hai Sam vẫn đang giấu được tầm nhìn nha, nhưng mà Kavindu cũng đã có cho mình cấp độ 4 rồi. Ramanayake cũng là như vậy. Ở đây giao tranh đang nổ ra, đã gọi ra chiến pháp MLBB, bão cát tàn phá không làm choáng được bất kỳ một ai cả, nhưng mà đánh cờ không gian rất đẹp và đó là đủ để giúp cho Sri Lanka họ kiểm soát được cho mình con rùa đầu tiên ở trong ván thi đấu này. Tôi nghĩ rằng là Sri Lanka họ không chủ động sử dụng cho mình những cái chiêu thức để họ tổ chức giao tranh đâu.
mà họ muốn sử dụng cho mình những cái chiêu thức, đặc biệt là cái tác dụng thực thể đặt ra vào cái không gian trong tay của Niso để cố gắng có thể ngăn cái nhịp lao vào đến từ Pakistan ở trong khu vực hang rùa đầu tiên. Một trận đấu với map thi đấu là toàn thể bọn vỡ khá thú vị, khiến cho người chơi đi rừng của phía bên Sri Lanka dễ dàng tìm kiếm được khả năng ăn rùa dễ hơn. Họ kéo sang cánh bên trên và nơi đó là nơi mà Khalid cũng đang có lợi thế, và khiến cho người chơi đó là Hai Sam cũng không thể theo kịp được. Và đặc biệt là khi Nissan đã tới, người chơi này đặt ra bàn cờ quá khó chịu và chỉ mất đi một cái tốc biến thôi. Nhưng ngay lập tức thì có một pha đáp trả từ phía của Sri Lanka. Thật ra không phải đáp trả mà đánh nhanh vào người chơi ASIAD. Anh chàng này thì cũng đang có cho mình chiêu cuối, có cả cái hóa đá, nhưng không hiểu vì lý do gì mà anh ta cũng không thể kịp dùng các cái chiêu thức đó để có thể thoát thân được. Như tôi đã nói thì Kadita là vị tướng cũng chạy khá là nhanh, nhưng hiện tại thì đơn giản thôi, là đơn giản thôi hơn. Đơn giản thôi là bị ăn cái chư lùng bạch cốt, ăn chư lùng bạch cốt trong tay của anh chàng Praven, cho nên là Kadita của Aslan gần như là không thể chạy được, và cộng thêm nữa là bị dính cả cái khiêu khích đến từ chiêu cuối của vị tướng Beric trong tay của anh chàng Hasen nữa. Và đó là một cái chiến công đầu, và nếu như mà Kadita đang phải đánh một thế trận mà nó hòa, thậm chí là hơi thua thiệt một chút như thế này, thì người chơi đi đường giữa của Pakistan thì rất khó để có thể tấn công. Trong khi đó thì ở đây tốc biến lên có sóng thần sóng tố kết hợp với cả ngọn sóng mạnh mẽ, hai cơn sóng thần cùng ập đến kết hợp với cả một con chiến mã bờ bì, ngay lập tức khiến cho Nissan cùng với đó là Hai Sen đã phải trả giá. Vâng, Nissan, anh chàng này cầm cho mình phép bổ trợ tốc biến và ngay lập tức bị trả giá bởi cái sóng thần rông tố. Cho khi đó thì khóa kết được bật lên. Anh chàng đó là Gumet bắn thẳng vào mặt đến từ vị tướng Obsidian trong tay của Praven luôn. Và tốc độ của trận thi đấu đang bắt đầu được đẩy lên cao hơn. Mặc dù là không có cho mình con rùa đầu tiên, nhưng với việc vừa phản giao tranh đòi lại được cho mình 2 điểm vào gục, nên lượng tiền nó đang quay ngược trở về dành cho bên phía của Pakistan. Một thế trận đang là khá cân dành cho đội tuyển, và hiện tại thì con rùa thứ hai sẽ là nơi mà giúp cho bên đầu đó có lợi thế tuyệt vời hơn. Hình như là Moes đang bị dí vào rất căng từ bão cắt phá của người chơi Ramanake. Sau đó thì anh ta khá đơn độc, không ai vào cùng cả, và hiện tại một mình Khalid đang gặp nguy hiểm. Nhưng khi mà người chơi xạ thủ tới, Praven bắn thoải mái, cái này đáp trả với hóc kép của mình, dù vẫn đang là còn nguyên, hai bên chưa kiểm soát được cả, chỉ là một pha 1 đối 1 vào thôi. Nhưng Hai San trừng phạt tốt hơn, anh ta có rùa và đòi lại những gì đã mất ở trong thể đấu game. Tự dưng là phía Pakistan lại có lợi thế hơn hẳn, với đâu đó khoảng tầm là 600 vàng, nhưng đây chưa phải là con số nguy hiểm. Đổi lại thì Hai Sam đang khá xanh, và thực sự là Leomod khi mà được khỏe ở trong đoạn này, nó có thể càng lướt và cân 2 tới 3 người là điều bình thường. Thậm chí là Gumet cũng đã có mạng rồi để không có thua thiệt với cả Pravin khi mà đều đang có cho mình là KD 1-0. Và như vậy là một tình huống 1 đổi 1. Nhưng mà ít nhất thì khu vực Pakistan họ đã có thể kiểm soát được con rùa đến từ cái nội tại, và cái trừng phạt đến từ vị tướng Leomod cho phép vị tướng này gần như là một trong những cái vị tướng có tỷ lệ tranh cướp thành công mục tiêu lớn tốt nhất ở vai trò đi rừng trong tựa game Mobile Legends bang của chúng ta. Còn quay ngược trở lại diễn biến ở thời gian thực thì Leomod trong tay của Hai Sam cũng đã có cho mình món trang bị lớn đầu tiên. Đó là một cái bách chiến thần diêu rồi. Tốc độ ở trong ván thi đấu này nó lại giảm xuống rồi, hai đội tuyển họ đánh rất cẩn thận. Thực sự để mà nói thì đây là một ván thi đấu mà cả Sri Lanka cùng với đó là Pakistan họ đánh rất cẩn thận, gần như là không có bất kỳ cho mình những cái sai lầm nào được diễn ra cả. Chỉ có duy nhất là Nissan ở đây, Nissan cũng đã có thể chạy ra được rồi, nhưng mà đó là sóng thần rông tố đã gấp lại một ai, và Nissan một lần nữa phải nằm xuống. Vâng, hình như là Nissan đứng ở đằng sau, nhưng mà Nissan đã không thể biết được tầm nhìn của Asan ở đâu. Và khi mà Ahan đến kết hợp với cả cái hóa đá nữa thì ngay lập tức người chơi đi đường giữa đến từ Sri Lanka phải nằm xuống, thậm chí rằng trụ đầu tiên. Và điểm mạo gục của người chơi đi rừng Kavindu cũng là như vậy. Và rõ ràng với một line-up khỏe hơn thì Pakistan họ đang bắt đầu snowball ván thi đấu này rồi. Có thể hiểu được đầu game nhịp độ trận chậm đến từ việc là hai sát thủ cần được farm rất là nhiều, nhưng khi mà có một con từ mạnh mẽ như là Leomod được xanh thì họ đang bắt đầu đàn áp đối phương. Khi mà Kavindu đang kỳ lực yếu đuối trong khu rừng của mình, một Suzu không có mạng và hiện tại thì đang thua thiệt nhiều hơn hẳn so với Hai Sam. Đường chiến tiếp tục bị bay vào và Leomod của Hai Sam tiếp tục lập công với chính MLBB của mình 4-0-2. Bây giờ thì ai cản được Hai Sam nữa đây? Những thành viên của Sri Lanka đang phải lép vế ở trong chính khu vực trụ của mình và thủ canh xuống cả đường dưới nữa từ người chơi đảo đường cùng với cả Gomet phá đến trụ thứ hai của Sri Lanka. Họ đang dần có được những lợi thế lớn hơn hẳn ở những phút thứ 6 và thứ 7, và giờ là con ruột thứ 3 cũng sẽ nằm trong tay của Pakistan mà thôi. Họ đang bắt đầu lăn được quả cầu tuyết khi những con tướng đủ mạnh ở đầu game lên tiếng. Và bây giờ thì một Gomet với Carrier không cần phải chờ quá lâu đâu. Anh ta sẽ có cho mình ba đồ quan trọng nhất và sẽ là một cỗ máy diệt tanh. Và lúc đó thì Hai Sen hay là Kavindu cũng như là Rama Nazake sẽ không thực sự là kiểu có thể đủ sự chống chịu trước những cái khóa kép của Gomet. Một con carry đang bắt đầu quá xanh xao đến từ anh chàng Gomet rồi. KDA là 2-1-0. Trong cái đó thì Obsidian trong tay của Praven thì cũng không hề kém cạnh đâu, nhưng mà một cái điểm yếu cố hữu khác của con Obsidian
đó là sẽ cần phải tích cho mình những cái nội tại cốt down. Đấy, cần phải full 25 stack cốt down cơ thì may ra mới có thể khỏe được. Còn trong khi đó thì vừa nhìn vào cái thanh nội tại của Kraven thì tôi nghĩ chắc là tầm này anh chàng này mới chỉ tích được đâu đó là khoảng 10 cốt down mà thôi, vẫn còn đến 15 cốt down nữa. Mà anh chàng này cần phải tích lũy ở trong trận thi đấu này thì may ra con Obsidian mới có thể solo 1-1 được so với cả vị tướng carry. Và trong cái đó thì carry đơn giản thôi, chỉ cần có đô và chỉ cần có chiêu cuối tôi đã được sóng tần sông tố gấp thẳng khe lít về. Có chiêu cuối ở Beric nhưng mà như mới bỏ biển mà tôi. Vâng, thao cũng thực thể dựng ra bàn cờ không gian và lượng đàn đến từ bên phía của Sri Lanka, họ yêu quá, họ cũng đi được với chiếc ở anh chàng Hasnat. Nhưng mà đó là tất cả những gì mà họ có thể làm được mà thôi. Đổi một người chơi đảo đường lấy một người chơi đi được kinh nghiệm, tôi nghĩ là cũng ổn, bởi vì ít nhất là Khalid trong tay của Ramanda Jake thì anh chàng này có thể mở công bắt tổng được. Và trong khi đó thì Kalia chỉ đơn giản là một vị tướng bắt lẻ mà thôi, một tình huống gọi ra chuyến ba Barbie và đây là càn quét tên. Thật may mắn khi mà đó là một cái truy lùng bạch cốt được dựng ra, chính xác là được bắn ra đến từ Obsidian để có thể cứu nguy cho anh chàng Kavidu vẫn có thể lùi về được đến từ combo điện tử Khai Sơn kết hợp với cả kỳ hồn Lăng Vân của mình. Nhưng mà rõ ràng là Pakistan nó cũng không cần phải vội để họ đánh sâu vào những cái trụ bậc thềm của Sri Lanka làm gì cả. Họ sẽ đẩy cao thể đỉnh cả ba đường và sau đó kiểm soát con lót đầu tiên ở trong ván thi đấu này. Đúng vậy, nhưng đó cũng là áp lực rất lớn dành cho Sri Lanka. Họ đang không biết cách nào để chống trả lại những tình huống tấn công nhanh của Pakistan. Họ đang quá khỏe với một Gumet đã có chừng 3 mạng rồi. Như đã nói thì khi mà carrier xanh sớm thì sức mạnh của nó là hoàn toàn áp đảo so với đa phần xạ thủ khác. Dù rằng sải tay đang là khá ngắn, Moes đang lao vào thì cứ tầm nhìn và với một con Alice thì nó đủ độ trâu và có thể lùi ra bất cứ lúc nào. Kalia cũng đang sẵn sàng. Chỗ này thì có thể nói rằng là người chơi Nissan anh ta khá tự tin với cái tựa bên của mình. Đáng ra khi đối thủ có một Kalia, họ nên chọn một thạch tẩy giống như là Praven thì anh ta mới có khả năng sinh tồn được. Nhưng bây giờ thì đã là quá trễ, một Nissan không được chơi. Khi đối phương có quá nhiều thứ lao vào từ Leomot, từ Kadita và có thêm một Kalia nữa, tiếp tục mở áo tranh đến từ Pakistan. Sự lực quá lớn từ ASIAD và con lốt này dễ dàng nằm trong tay. Hàn đang cố gắng không có thời gian và Moet đã tới, anh ta tung ra cho mình cái vương quyền hủy diệt nhưng tạm thời là chưa trúng được đích cần thiết và đối phương mất đi khá nhiều những cái phép hỗ trợ từ tốc đến của Rama Nazake. Và lúc đó thì cái bão táp tàn phá của người chơi này cũng không còn nhiều sự đột biến nữa. Lốt nhanh chóng ra ở khung đường trên và đây là nơi mà họ cũng sẽ set up một thế lính làm sao có thể là ủi được cái nhà chính của đối phương khi mà lốc khiên vàng cũng đã mất đi rồi. Một pha mất khiên vàng từ rất sớm nha, chỉ là phút thứ 10 thôi mà tấm khiên không còn nữa. Khi đó thì Lốt chỉ cần lừng lững đi vào húc nhẹ một hai cái và chỉ cần thêm một vài đòn của Gumet là họ sẽ có được trụ cấp đầu tiên. Và thậm chí ở đường giữa cũng đang bị bèo mòn, họ sẽ muốn lấy thêm cả hai đường hai trăng. Alice được điều xuống cánh dưới để tiếp tục là tạo một thế cộng kìm dành cho Pakistan trước Sri Lanka. Và đây sẽ là một thế mà bên phía của Sri Lanka họ sẽ cần phải căng mình ra để họ có thể đáp lót này. Nên nhớ rằng Hasnat cũng đã có cho mình một cái quyền trượng thời gian rồi, cho nên chiêu cuối sóng tấn dông tố của vị tướng Kalia này sẽ hồi rất nhanh mà thôi. Và chuẩn bị ất tung được 3 người. Câu được thanh tẩy đến từ vị trí của Braven rồi, truy lùng mày có được bắn ra và Hasnat là người đầu tiên phải nằm xuống, nhưng mà đó là tất cả những gì Sri Lanka họ có thể làm được mà thôi. Một đổi 5 quá lời đến từ bên phía của Pakistan và họ có thể lấy luôn chiến thắng đầu tiên của cặp trận thi đấu BO3 này khi mà nguyên một tên lính đã chặn ở đằng sau. Sri Lanka thực sự luôn là họ sẽ cần phải ban đi cho mình vị tướng Kalia này nếu như mà họ muốn vẫn còn nghĩ đến rằng mình sẽ có cơ hội để có thể quay ngược trở lại với cả kèo đấu BO3 này. Một kèo đấu tôi cứ tưởng chừng như là cân kèo cho những phút đầu tiên khi mà hai bên đã đánh rất chắc và thậm chí là phía của Sri Lanka là người dẫn trước với tỷ số là 1-0 với con rùa đầu tiên. Nhưng chỉ một ít phút sau đó khi mà combo Kalia và Kadeta lên tiếng thì những con bài không có khả năng chạy trốn nhanh như là YV đã liên tiếp phải nằm lại, cùng với đó là sức ép từ một Leomot khi mà nó quá xanh. Anh ta cứ lao vào, anh ta cân 2 cân 3 thì chắc chắn rồi Sri Lanka sẽ cần phải suy nghĩ tới việc cấm cả vị tướng này nữa thay vì là chỉ nghĩ tới mỗi Kalia. Vâng, chính xác là như vậy rồi. Và thực sự thì một ván thi đấu mà tôi nghĩ rằng là cái sai đến từ Sri Lanka là họ đã pick một con Beric mà theo như tôi đánh giá rằng nó hơi vô thưởng vô phạt ở trong trận thi đấu vừa rồi. Họ hoàn toàn có thể để cho Khalid ở vai trò đi đảo đường và sau đó có thể pick thêm một vị tướng Phobius ở trên khu vực đường kinh nghiệm nữa, hoàn toàn ổn để có thể đối đầu được với cả Alice ở trên khu vực đường kinh nghiệm. Chứ còn đâu giống như những gì mà tôi đã phân tích khi mà ban pick được lựa chọn xong đến từ hai đội tuyển thì rõ ràng là con Khalid
đến từ khu vực Sri Lanka, anh chàng này gần như là không thể di chuyển mở map dành cho những người đồng đội của mình được. Beric thì quá thiếu cơ động, và hơn nữa cầm suối sinh lực nữa thì cũng không thể tạo ra bất ngờ với cả cái combo tốc biến kết hợp với cái chiêu cuối khiêu khích được 5 người. Nhưng mà đồng ý rằng là khiêu khích thì có vẻ như là trông đẹp mắt thật đấy, nhưng mà carry thì nó lại là một vị tướng đặc thù không hề sợ Beric, mà nó sẵn sàng đứng im ở trong cái chiêu cuối đấy để có thể bào máu của Beric. Cùng với đó thao túng thực thể, dựng ra bàn cờ không gian, trông thì nó cũng có vẻ như là thôi thì cũng được coi là một combo. Nhưng cái sai đến từ anh chàng Nisa, đó là phép bổ trợ mà anh chàng này cầm ở trong ván thi đấu này, đó là phép bổ trợ tốc biến. Tốc biến thì bạn có thể chạy được Kadita trong một team mà thôi, nhưng nếu như mà Kadita trong tay của người chơi MVP ván thi đấu đầu tiên Ahan đủ nhanh ấy, anh chàng lại bật hóa đá vào thì bạn cũng không thể tốc biến được ở trong những cái tình huống bạn tẩu thoát. Và hơn nữa rằng khi mà bạn bật cho mình cái thao túng thực thể thì lúc nào bạn cũng sẽ cần phải ở trong một cái tình trạng nơm nớp lo sợ là xem Ahan ở đâu, hay là xem Kalia trong tay của Hasnat ở đâu để có thể sóng thần dông tố gấp mình ngược trở về. Vâng, đó cũng là câu chuyện sát thương của phía Sri Lanka cần phải giải quyết. Họ phải nuôi một con Oxia khá là lâu, và ngoài ra thì IV cũng như là Suzu cũng thực sự là đuối ở đây. Một Suzu 03, anh ta lép vế hoàn toàn trước 2 sao ở phía bên kia. Với lại sát thương từ Suzu với một chất tướng kiểu như đấu sĩ sát thủ như vậy thì họ sẽ không có cơ sở để tranh cướp các mục tiêu lớn, ngoại trừ con rùa đầu tiên. Đó là thời điểm mà họ chiếm tiên cơ, họ có thể gọi là câu được con rùa lên cánh phía trên, và đó là lúc mà 2 sao cũng không kịp trở tay. Nhưng sau khi họ biết được phần nào lối chơi của Sri Lanka rồi, họ bắt đầu đè ép từng khu vực đường ra, những tình huống ganh rất chuẩn xác và có thể là macro đẹp từ các khu vực đường, khiến cho từ xạ thủ cho tới là đường trên cũng không có bất kỳ cửa nào cả. Và thực sự là cái con bài Beric như biên tập viên Trung Hiếu đã chia sẻ, nó không ăn ý lắm ở trong trận đấu này. Tôi nghĩ rằng còn rất nhiều những cái con tướng đấu sĩ khác có thể mang ra ở khu vực đường trên, nhưng tại sao họ lại chọn bài Beric? Không biết đây có phải là một chiến thuật giấu bài trong một vòng đấu vòng tròn hay không, bởi vì họ vẫn còn phải đối mặt với khá nhiều đội tuyển khác. Họ đang đánh giá cao phía của Pakistan nên họ không muốn mang tất cả những gì họ đang có ở trong trận đấu ra quân để có thể là dành ra cho những trận đấu họ nghĩ rằng họ có cơ sở chiến thắng hơn. Nhưng mà tôi nghĩ rằng là pick một đội hình đẹp như thế này thì kiểu Sri Lanka tôi nghĩ chắc là họ cũng không muốn giấu đi cái bài đánh của mình khi mà họ đánh với cả Pakistan ở trong trận thi đấu đầu tiên đâu. Cái sai duy nhất của họ đó chính là việc mà họ đẩy con Beric ở vai trò đi đảo đường và sau đó nhét Khalid ở trên khu vực đường kinh nghiệm mà thôi. Đấy, như tôi đã nói rồi, Khalid hoàn toàn vẫn có thể đảm nhiệm được vai trò đi đảo đường, và sau đó vị tướng đẹp nhất để có thể đảm nhiệm vai trò đi đường kinh nghiệm ở trong trận đấu vừa rồi nó sẽ là con bài Forvius, rất đẹp, rất hoàn hảo đến từ bên phía của Sri Lanka. Nhưng mà cái chính rằng là hơn nữa rằng là ở trong cái diễn biến ở trong trận thi đấu vừa rồi, lúc sau khi mà hai đội tuyển đặc biệt là Pakistan họ đẩy nhanh tốc độ thi đấu lên thì Sri Lanka họ lại vô tình bị cuốn theo cái lối đánh đến từ bên phía của Pakistan. Pakistan lúc nào họ cũng sẽ đi thành bộ 3 Kadita, Kalea kết hợp với cả Leomord để họ tạo thành một cái bộ 3 bắt lẻ vô cùng hủy diệt, thì Sri Lanka họ lại không hề có bất kỳ một cái phương án nào để họ có thể chống lại được cho mình cái bài đánh bắt lẻ đấy cả. Còn Beric thì kiểu tôi hiểu ý đồ đến từ Sri Lanka ở trong những cái tình huống mà họ sử dụng con Beric để có thể counter được cái bài này, đó là họ chỉ cần thấy mặt của 3 vị tướng đến từ Pakistan thôi thì ngay lập tức sẽ có chiêu cuối để khiến cho 3 vị tướng đó quay ra đánh vào vị tướng Beric thì sẽ giúp cho chủ lực có thể chạy được. Nhưng mà cái chính là Beric nó quá thiếu cơ động và nó quá chậm để nó có thể làm ra được điều đó. Nó không thể đủ nhanh được so với cả cái tốc độ lao vào đến từ vị tướng Kalea hay là cái tốc độ sốc sát thương đến từ vị tướng Kadita ở khu vực đường giữa trong ván thi đấu vừa rồi. Và đây là map Expanding River, và với một cái lối đánh snowball lăn quả cầu tuyết thì đây sẽ là một map thi đấu mà tôi đánh giá rằng là nó sẽ rất phù hợp, và chính bản thân đội tuyển Pakistan họ cũng sẽ rất thích khi mà phải thi đấu ở trên map thi đấu này. Đúng vậy, mỗi tuyển mà có cho mình những đối chơi kiểu như là combat nhanh như vừa rồi, họ rất thích những map thi đấu có tốc độ ra sông hoặc là di chuyển từ các đường nhanh như là mở rộng sông. Và như này thì phía của Sri Lanka họ cũng sẽ cần phải suy nghĩ lại về lối chơi của mình, không nên pick những con tướng nó quá thiếu cơ động như là Beric vừa rồi. Và kể cả khi có pick nhé thì cũng phải suy nghĩ tới cái thanh tẩy có nên cầm cho Beric hay không, bởi vì khi mà Beric không được chơi thì kể cả nó có cầm số chiến lực cũng không thể sinh tồn được quá lâu trong một combo đến từ phía của Pakistan. Tôi nghĩ rằng là nó kịp tung ra được chiêu cuối nó vẫn quan trọng hơn là tung ra được một cái số chiến lực ở trong ván chiếu này. Và cũng có thể suy nghĩ thêm việc là cấm đi một vài con tướng trong ván đấu trước như là Kalea hay là Leomord như chúng ta đã chia sẻ, vì chúng đang quá khỏe và nó đang là một cái điều gì đó khiến cho tâm lý của Sri Lanka gặp nhiều những cái áp lực sau cái thất bại đâu đó chỉ khoảng tầm 10 phút, gần 11 phút thôi. Đây là khoảng thời gian rất khó để chấp nhận được cho một trận đấu mà đầu ra quân. Ít nhất họ cũng phải bào được phần nào thể lực của đối phương thì ở những trận tiếp theo họ mới tự tin hơn được. Và đây rồi, trận đấu thứ hai cũng đã được diễn ra với phần pick cũng tương tự với cả ván thi đầu tiên, chỉ có điều là hai bên đổi vị trí cho nhau. Sri Lanka sẽ first pick và first ban
với Basia, Bretrin cùng với cả Paquito. Như vậy họ không cấm đi cho mình đó là Leomot hay là Kalia. Ngược lại thì Pakistan họ lại tự cấm đi chính con bài Carrier. Sau ván thiếu vừa rồi, họ cảm thấy rằng Carrier bị hở ra cho đội tuyển pick trước là khá nguy hiểm. Có vẻ như họ đều đang rất ưu ái cho xạ thủ này. Vâng, và thậm chí rằng họ cũng sẽ cấm đi cho mình cả vị tướng God luôn. Như vậy thì Sri Lanka họ sẽ mất đi cho mình cái combo khá hủy diệt là Kalia kết hợp với cả God ở khu vực đường giữa, hay là họ muốn cosplay lại Pakistan là sẽ là con bài Kadita kết hợp với cả Kalia. Vâng, bộ đôi double K và first pick Akai. Sri Lanka họ đang mang đến khá nhiều bất ngờ trong giải đấu lần này. Ván trước thì là Beric, ván này thì là Akai. Và con Akai này chúng ta vẫn đã chưa biết, mà con Akai này bây giờ đi đảo đường thì nó cũng khá yếu cơ, mà sẽ cần phải đẩy nó vào vai trò đi rừng. Và cơ bản là vị tướng này đi rừng nó cũng không thực sự là quá in meta, bởi vì là cái vị tướng mà con Akai thường xuyên được pick ở vai trò đi rừng để có thể counter lại là Lancelot thì nó đã biến mất ra khỏi meta đánh giải khá lâu rồi. Bởi vì là sau khi bị giảm sức mạnh thì Lancelot không còn được quá trọng dụng đến từ những người chơi đi rừng của các đội tuyển hàng đầu thế giới nữa. Còn trong khi đó thì đối với cả Pakistan đánh rất chuẩn chỉ, ban pick rất chuẩn chỉ như sách giáo khoa. Harris, một trong những cái chất tướng xạ thủ pháp sư mạnh bậc nhất ở khu vực đường vàng đã được xuất hiện. Cùng với đó, Forvius sẽ là vị tướng được lựa chọn ở trên khu vực đường kinh nghiệm. Thế này thì sure kèo hai cánh là lúc nào cũng sẽ từ hòa đến thắng đây từ bên phía của Pakistan rồi. Và có thể là họ sẽ pick thêm cả một bộ ba nó cũng khỏe không khác gì ở trong ván thi đấu trước, hoặc là vẫn có thể chơi một cái bộ ba cổ điển tôn trọng để Chu Xin, Hylos và cả Leomon vẫn còn đó để họ có thể sử dụng được ở trong ván thi đấu này. Và phía bên của Sri Lanka không pick Jusin, họ chọn cho mình Kadita và Clean. Đây chính là con tướng mà trận trước Pakistan đã cấm đi. Chắc hẳn là hai bên cũng đã tìm hiểu về nhau rồi, nên họ biết được rằng người chơi xạ thủ Braven họ đánh được con bài Clean này khá chắc tay. Và lần này thì thôi, thả cho đối phương được mang ra con bài này và chính họ mang ra một Harris để có thể là đối đầu với xạ thủ của đối phương. Cùng với đó là combo Hylos và Forvius. Đây sẽ là một combo có vào không cần ra. Họ chỉ cần đặt được đại đội di vọng đủ đẹp, sau đó là đệ cục chuyên hồn kết hợp thêm cường công của Harris là họ cứ thế xả đam cho một con nào thôi. Đối phương cũng là như thế, nhưng với một Akai có thể sẽ là một con tướng phá giao tranh ổn và họ có thể đẩy tất cả ra khỏi cái con đường danh vọng này. Nhưng đó chỉ là lý thuyết mà thôi, còn thực tế thì vẫn phải xem là đối phương khỏe tới bao nhiêu. Nếu như mà chỉ cần gọi là vài đòn đánh là đủ kết liễu Akai rồi thì câu chuyện là con quay ngàn cân này cũng chưa thực sự là đủ sức nặng đâu. Ở phe cầm thứ hai, cấm đi cho mình Atlas. Đây cũng là một con tướng có thể nói là xuất hiện gần đây khá là nhiều với những combo khó chịu, gấp về, khống chế, làm chậm. Nói chung là khá là ổn, chỉ có điều nó cũng hơi tù giống như là Beric thôi. Tốc độ của nó cũng sẽ phụ thuộc nhiều vào cái tốc biến để tạo ra những pha bất ngờ. Và một lần nữa thì Jusin bị cấm đi ở phase 2. Nhưng mà ít ra thì con Atlas thì nó sẽ là một vị tướng chủ động mở giao tranh được hơn so với cả con Beric là khá nhiều. Và Clue sẽ là vị tướng cuối cùng bị cấm đi đến từ bên phía của Pakistan. Họ đang nghĩ rằng là con Akai này sẽ nằm ở vai trò đi rừng trong tay của anh chàng Kavindu. Và cả Chu Xin cả YV đều đã bị cấm đi rồi. Như vậy thì bể tướng đường giữa đến từ Pakistan họ sẽ hơi khó để họ có thể được suy nghĩ ở trong ván thi đấu này. Kimmy để đánh một bài hai xạ thủ phép không? Nhưng mà như thế thì con Kimmy với việc tầm tay của nó khi mà chưa kích được cái nội tại thì con Kimmy nó cũng sẽ khá ngắn. Và như vậy thì rất dễ bị Clean cấu rỉa trước thềm giao tranh, hay là Kadita vẫn có thể băng vào với một cách là khá thoải mái. Mặc dù là Kimmy thì nó có cho mình một cái chiêu 2 kết hợp với cả một cái chiêu cuối đạn kéo xung lực để có thể trói chân và giữ chân lại, nhưng mà những cái chiêu thức đấy thì nó vẫn sẽ cần phải có thêm cho mình những cái độ delay nữa. Và Lilia và con tướng mà anh Trọng Khoa đã vừa nghĩ ra, nó là vị tướng rất an toàn để có thể lựa chọn được ở trong ván thi đấu này. Và khi mà Lilia đi với cả Hylos thì Kadita tôi nghĩ rằng là cái khả năng dọn đường ở giai đoạn đầu game nó cũng sẽ không thể mạnh bằng so với cả bộ đôi Lilia kết hợp với cả Hylos đâu. Và như vậy Akai sẽ là vị tướng đảo đường, Leomot mới là vị tướng được lựa chọn ở trong ván thi đấu này. Tôi nghĩ rằng là lựa chọn con Leomot đến từ Sri Lanka theo thiên hướng là cướp tướng nhiều hơn, bởi vì họ không hề muốn một bài song ngựa được xuất hiện. Và Edit sẽ là vị tướng được lựa chọn ở trên khu vực đường kinh nghiệm. Nói chung là pick con Edit cũng được, bởi vì như thế thì đội hình đến từ bên phía của Sri Lanka thì họ sẽ có một bài đánh hai xạ thủ, và hơn nữa rằng 4 vị tướng Clean, Kadita, Akai, Leomot đến từ Sri Lanka họ cũng sẽ rất mạnh ở trong giai đoạn đầu game rồi. Và nếu như mà có kéo đến ván thi đấu này cuối game thì Edit sẽ là người đảm nhiệm và gánh phần sát thương lẫn chống chịu đến từ bên phía của Sri Lanka. Bởi vì con Edit đây là một vị tướng mà kể cả bạn thon, nhưng chỉ cần bạn đủ đồ thôi. Vị tướng này điều kiện của nó rất đơn giản thôi, bạn chỉ cần farm được và bạn sẽ có được cho mình đâu đó khoảng 4 món đồ, thì đó sẽ là thời điểm mà con Edit sẽ được lên tiếng rất mạnh mẽ. Nhưng ở đây thì tôi nhận thấy đội hình của phía bên Pakistan thì không hề muốn đánh muộn một chút nào cả.
họ không hề muốn kéo lên, pick cho mình một tham mất ở đây, một combo phải nói là rất khỏe đầu game, từ những con tướng xạ thủ đường vàng cho tới đường trên hay đường giữa, chúng đều có khả năng đè ép đường của đối phương một cách cực kỳ kinh khủng. Và liệu rằng Sri Lanka có thể vượt qua được phút thứ 11 như ván đấu đầu tiên hay không, tôi cũng không chắc nữa, bởi vì họ cũng đang mang ra những con bài nó khá rời rạc. Để mà nói thì combo Kadita với cả một con bài Akai nó chưa đủ độ cứng, chưa đủ độ giữ chân. Akai thì cần phải dí được vào tường của đối phương với cái con quay phần cân cơ, nhưng Kadita thì nó cần nhanh hơn thế nữa. Thì những con tướng kiểu như là Châu hay là Kalia hay Kaza đôi khi nó sẽ phù hợp hơn để có thể là tạo ra combo đẹp, tuyệt đẹp với Kadita. Nhưng ở đây thì họ đang cho chúng ta thấy rằng một lối chơi mới lạ, không để cho người xem phải thấy nhàm chán. Và tôi cũng mong rằng sẽ có những cái luồng gió mới từ đội tuyển này và kéo cho chúng ta tới trận đấu thứ 3 để tiếp tục gọi là nhìn thấy những lối chơi khác lạ ở các đất nước xa xôi. Vâng, nhưng mà có một cái điểm nữa đó chính là đội hình đến từ bên phía của Sri Lanka họ khá thiếu những cái hiệu ứng kiểu khống chế mạnh, cho nên là Thamus trong tay của hai Sam thì cũng có thể chơi được ở trong ván thi đấu này, nhưng mà nó sẽ cần phải là một con Thamus vào sau, chứ còn đâu Thamus mà cứ bật lên cho mình chiều cuối địa ngục rực cháy xong rồi lao thẳng vào thì cũng sẽ hơi khó nhá. Bởi vì mặc dù là không có những cái hiệu ứng khống chế quá mạnh đến từ Sri Lanka, nhưng mà nó là những cái mini stun rất khó chịu đến từ hai cái hóa đá của hai Sen và Nisa, đến từ chiêu hài của Kadita và đặc biệt là đến từ con quay ngàn cân của vị tướng Akai. Và trong khi đó đấy, như tôi đã nói rồi, Big Lilia với cả Hylos thì không có cách nào để cho Akai cùng với đó là Kadita có thể dọn lính nhanh hơn được bộ đôi đường giữa đảo đường đến từ khu vực Pakistan. Và thậm chí rằng Thamus trong tay của hai Sam cũng đã bắt đầu di chuyển vào khu vực phần rừng để có thể cướp đi cho con người đá này. Nói chung là tôi thấy rằng là cả hai người trên đi rừng đều khởi động cho mình những con bùa tím cùng với đó là bùa cam trước. Vậy thì như vậy là chúng ta vẫn đang đánh ở bản cập nhật cũ, bởi vì là khi mà bạn bắt đầu thi đấu ở bản cập nhật mới rồi thì bạn sẽ không cần phải nhất thiết ăn cho mình hai con bùa lớn đầu tiên ở hai cánh rừng, bạn chỉ cần ăn cho mình những cái con bọ để có thể đạt được cho mình cấp độ 2 và để có đủ chiêu thức để chống việc đối phương làm vào cấp rừng. Vâng, vào đây thì một tình huống giao tranh ở khu vực đường trên, quay trở lại khu vực giữa, hai bên đang liên tục những pha thăm dò, đơn giản chỉ là thăm dò thôi, cũng chưa có pha nào đâm quá sâu cả. Họ biết rằng sức mạnh của Sri Lanka đang là khá yếu ở đầu game và phía Pakistan họ đang rất muốn đè ép ở khu vực thời điểm hiện tại. Hai Sen đang bị tìm thấy bởi người chơi Hanat và có vẻ sẽ là không có giao tranh đâu nhở. Và hiện tại là nếu như chỉ để một hai lốt kết hợp với cả Harit thì sát thương ở cấp độ 3 là chưa đủ. Họ chỉ đơn giản là nhìn nhau mà thôi, chỉ cách me nhau và chờ đợi cho con rùa tiếp theo được gọi là sinh ra một cách gọi là dễ dàng nhất, và lúc đó họ mới tìm kiếm cách đẩy lính chuẩn chỉ và về với cái khu vực này, giao tranh khu vực đầu tiên để tìm kiếm cái lượng kinh nghiệm cũng như đồng tiền để con rùa. Và hiện tại thì tất cả đang di chuyển xuống như đã thấy, là kể cả từ Thamus, từ Lilia và cả hai lốt ở đây, nhưng hai lốt cấp độ hơi thấp nha. Hai lốt hiện tại mới chỉ có cấp độ 2 thôi, đang thua thêm một chút nho nhỏ so với cả các loại Akai phía bên kia, nhưng cũng không ảnh hưởng quá nhiều. Gọi ra cho chính MLBB, tốc tiến đi đó là MOS, nhưng con rùa đang nằm trong tầm kiểm soát của Pakistan. Họ đang ăn rùa một cách thoải mái và cái con chiến MLBB này đi quá xa mất rồi. Và giờ để có thể là quay ngược trở vào cái khu vực hang rùa làm điều khó nói. Giữa đó đi sàn, lao vào hóa đá kết hợp với cái chú của mình, cướp đi con rùa trong tay của người chơi hai Sam. Cái hóa đá này có công lao thực sự tốt, và thực sự lần này thì Sri Lanka vẫn đang là đội kiểm soát cho mình con rùa đầu tiên, giống như ván đầu tiên. Và một lần nữa con rùa đầu tiên của một ván thi đấu thuộc về bên phía của Sri Lanka, và đó là cái hóa đá rất nhạy cảm đến từ vị trí của Nisa để có thể giữ lại được con rùa đến từ khu vực dành cho bên phía của Sri Lanka. Còn trong khi đó thì Pakistan bây giờ họ vẫn tràn vào đánh ở khu vực hang búa cam, nhưng mà họ nên cẩn thận bởi vì Sri Lanka họ đã có lớp giáp rùa và ít nhất thì cái ngưỡng máu và cái lượng máu của họ sẽ trâu hơn trong một combat tổng so với cả bên phía của Pakistan. Và hơn nữa rằng thì những cái bộ chiêu thức đến từ bên phía của Sri Lanka thì họ sẽ có ngồi khá nhanh, họ chỉ mất đi cho mình hai cái hóa đá thôi, còn nguyên cả 4 cái chiêu cuối ở thời điểm đó, cho nên là Pakistan họ sẽ cần phải lùi về thôi. Và rõ ràng là một cái hóa đá nó đủ sự tinh tế để cho hai Sam không thể sử dụng được cho một cái trừng phạt thẳng vào đầu của con rùa. Trong khi đó thì ở đây Hasnat đang là người đang bị tấn công đến từ 4 thành viên của Sri Lanka. Và chúng ta đang bắt đầu có cho mình những tình huống đánh nhau ở khu vực đường giữa, đang bắt đầu chết đam ở khu vực đường giữa rồi. Đó là hai Sen và đó là Hasnat, nhưng mà vẫn đang chưa có bất kỳ chiến công đầu nào cả đến từ của cả hai đội tuyển. Nói chung là hai đội tuyển thì họ vẫn đang có cho mình một cái lối đánh khá chấp ở trong giai đoạn đầu game, chỉ trừ khi nào mà họ có cho mình một cái lợi thế thực sự là rõ rệt ở giai đoạn giữa game thì họ mới bắt đầu đẩy nhanh cho cái ván thi đấu này lên. Vâng, và hiện tại thì vẫn chưa có điểm số ở cuộc đầu tiên dành cho cả hai đội tuyển. Họ vẫn đang rất thăm dò nhau, dù rằng là như đã nói là Pakistan đủ khỏe ở trong trận này, nhưng khi mất đi con rùa đầu tiên thì họ lại hơi rụt rè một chút. Họ cảm thấy rằng là mình sẽ cần phải
cướp được con rùa thứ hai, và đó vẫn là nơi giao tranh tổng tốt hơn hẳn so với việc là đi bắt lẻ, vì họ cũng không có những mảnh ghép khác như là Kalia ở trong màn thiếu trước. Và này thì rùa cũng chỉ cần hơn 10 giây nữa thôi, họ sẽ cướp được con cua kinh nghiệm một cách dễ dàng và gia tăng thêm cái sức ép từ người chơi rừng. Hai bên tập trung rất nhiều người và giờ thì chỉ cần một mồi nổ thôi, một ngoài nổ nào đó như là Hana Chăng và lao vào đó là chung Akai dí được anh chàng đó là Moes đang vào tường rồi. Ngay lập tức thì Hasam tới, Hana tới, một pha phảo tranh từ phía của Pakistan Chăng, nhưng ngay lập tức thì người chơi kinh nghiệm của phía đối phương đã bật lên cái chiến giáp của mình rồi, bắn rất đau từ Edit và 2 mạng dành cho Sri Lanka. Lần này không còn là lợi thế dành cho phía của Pakistan nữa. Một người chơi rừng không còn đủ khỏe với level 1 và ngược lại có vẻ Edit đang lên tiếng. Và nếu như mới Edit đủ đồ giống như bên Trung Hiếu cũng đã chia sẻ thì nó sẽ rất khỏe. Và con rùa thứ hai này cũng đang nằm trong tay của Sri Lanka. Nhưng ở đâu đó thì người chơi xạ thủ lại thua trong tay của Gumet và đem về một điểm số dành cho Pakistan. Họ vẫn đang có thể níu kéo được phần nào cái lợi thế ở những cái giây phút đầu tiên. Nhưng mà ít nhất thì khi mà Edit có cho mình 2 điểm vào cuộc từ rất sớm như thế này thì đó sẽ là một mối nguy mà rõ ràng là Pakistan nó sẽ cần phải để ý đến, và tôi nghĩ rằng là nên cần phải bắt đầu hướng thêm người xuống khu vực đường dưới để bắt vào con Edit này trong tay của anh chàng Ramanayake. Ở trong khi đó thì Thamus vẫn đang chưa thể tỏ ra được bất kỳ hiệu quả nào trong tay của hai Sam cả. Hai Sam anh chàng này vẫn đang chưa biết là thời điểm nào mình nên bắt đầu lao vào với cả vị tướng Thamus này, một tình huống sử dụng luôn cho mình cái trừng phạt để có thể cướp được con bọ trước cái lưỡi kiếm đến từ anh chàng Kavindu, và đang bắt đầu có một tình huống như là định đánh nhau ở khu vực đường giữa thì phải, một tình huống 3 đánh 3 giữa hai người chơi đường giữa, hai người chơi đi rừng và hai người chơi đảo đường. Còn trong cái đó thì Harry trong tay của Gumet cũng đã có cho mình một điểm vào cuộc đầu tiên rồi. Gumet bị tố đi chỉ còn lại cho mình một nửa. Cái bóng thôi đại lộ dây bóng bọc đầu kết ra một cả phát trận tay không, và Praven khi mà cánh dưới của khu vực Sri Lanka đang lên tiếng thì ngay lập tức đường trên đã bị khai thác lên là rất nhiều. Và họ đang gỡ gạc lại những điểm số áp gục ở trong những đầu tiên để có thể là sát bằng tỷ số. Và Gumet lại là người hưởng lợi, anh ta 2-0 rồi. Những pha vũ nổ thời không kết hợp với cả di chuyển thời không đang tạo ra hiệu quả, và ASIAD tiếp tục có mạng, nhưng ở đâu đó thì Nissan dù combo vào được vị trí của người chơi đi rừng là hai Sam cũng đang tiếp tục cân bằng. Và ở đây thì người chơi Kavidu đã tới gọi cho chiến MLBB nhưng cũng chưa hiệu quả thực tế nào cả. Anh ta để vượt khỏi tay cái miếng mùi ngon của Gumet rồi, và tự dưng là con MLBB này nó đang khá là phế, khác hẳn với cả hai Sam ở trận trước. Mỗi khi mà Leomod tới thì nó thường xuyên sẽ có những cái điểm chiến công. Như lần này thì Kavindu gần như chỉ là một cái chơi phụ trợ dành cho Ramanayake mà thôi. Nhưng thôi cũng được, nói chung thì đây cũng là một con tướng có thể carry mạnh ở tận cuối game. Nên dù rằng Kavindu không có mạng, anh ta vẫn hài lòng với những gì mà phía khu vực Sri Lanka đang có. Và hiện tại là thời điểm con rùa thứ 3 đang chuẩn bị sinh ra. Hai bên sẽ tiếp tục nổ giao tranh ở khu vực này, nhưng sẽ cần tới các vị trí khác từ xạ thủ của Gumet phải ra đường nhanh hơn. Anh ta đang chạy từ khu vực cánh phải sang thì sẽ hơi mất thời gian một chút, và đó là tiên cơ dành cho Sri Lanka. Họ muốn mở giao tranh sớm và lao vào hỗn chiến nổ ra, gọi cho MLBB những cái con cân đang dí vào chim của Azan đuổi được một người chơi đi. Nhưng Gumet vẫn đang cực kỳ thoải mái để bắn ở phía sau, gọi ra cho mình đó là phát triển thời không, bắn liên tục, vụ nổ là đau nhưng hình như là tay đối phương khỏe quá. 5 thành viên của Sri Lanka vẫn còn sống nguyên, đổi lại là 3 thành viên của Pakistan đã phải nằm lại, đó là Hanat, đó là hai Sam cùng với cả Moes. Cứ tưởng chừng như đây là đội tuyển sẽ mạnh hơn ở những pha bắt đầu game, nhưng có vẻ như chúng ta đã nhầm, vì đối phương ra vào quá tốt, cộng với đó là những pha hóa đá của Nissan cũng như là hai Sen. Họ đang đặt lối chơi của mình khiến cho phía của Pakistan phải nhìn nhận lại. Hoặc có thể là trận thi đấu này chúng ta sẽ cần phải đến ván thi đấu thứ 3 nếu như mà Sri Lanka họ vẫn đang giữ nguyên cho mình một cái lối đánh thực sự là quá áp đảo như thế này. Nhưng mà rõ ràng là đối với cả cái chất tướng đến từ bên phía của Sri Lanka thì họ sẽ cần phải đánh cho mình như thế mà thôi. 4 con tướng ngoại trừ con Edit ra rất khỏe cho giai đoạn đầu game. Họ đang định bắt vào vị tướng Forbius trong tay của Moes. Moes không kịp sử dụng địa ngục truy hồn. Và như vậy thì đã có thêm một điểm vào cuộc thứ 7 dành cho bên phía của Sri Lanka. Clean trong tay của Praven, vừa bắn trụ vừa bắn cả người. Nhưng mà trụ bắn đau quá và cấu đi anh chàng này đâu đó là khoảng một nửa thanh máu rồi. Còn Edit ở khu vực đứng dưới 3-0-2 rồi, không ai sờ vào người được của con Edit này cả. Và vừa nãy thì tôi thấy rằng là Edit trong tay của anh chàng Ramanayake cũng đã bắt đầu có cho mình thêm cả cái lông vũ thiên đường rồi. Thì đây sẽ là một món trang bị quá quan trọng và con Edit này nó sẽ cần phải lên khi mà bạn sử dụng cho mình Edit ở vai trò đi đường kinh nghiệm. Và cứ đánh như thế này trôi càng lâu. Đồng ý rằng khi mà kéo đến giai đoạn late game thì Hylos đủ độ trâu, Forbius đủ độ trâu, Thamus có đồ, Harris có đồ, Astan có đồ. Nhưng mà để có thể đứng trước mặt và solo thẳng mặt với cả một vị tướng Edit theo thiên hướng là xạ thủ tanker như thế này thì hơi khó dành cho bên phía của Pakistan. Đây sẽ là ví dụ điển hình cho việc rằng là không nhất thiết tướng meta mới là mạnh, quan trọng vẫn là kỹ năng của bạn thôi. Một con bài Edit không thực sự là quá ít meta
nhưng nó đang là con tướng giúp cho Sri Lanka giành được lợi thế tuyệt đối ở trong ván thi đấu này, cách biệt là gần 5.000 tiền. Và họ bây giờ chỉ cần đánh chắc cốp, không đi lẻ là họ sẽ có thể dần dần lăn cả cuộc tiết và khiến cho Pakistan khó thở ở trong trận này. Dù rằng Gubet đang xanh nha, nhưng họ cũng sẽ có những pha gọi là biện pháp để đối đầu với cả cái trận thủ này bằng cách là bắt lẻ. Về tại thì Hanat đã có thể trở thành một cái mồi nhử đủ tốt tung ra, đó là đại đội danh vọng. Sau đó Harit đã bắn thoải mái ở phía sau, nhưng cái phát trận không này đợt không quá chuẩn xác, và như vậy thì những tình huống nhảy nhót của Harit sẽ không được đẹp lắm. Và phía của bên kia Sri Lanka chỉ cần ủi vào từ phía cánh còn lại đem về những mạng gục mà thôi. ASIAD là người đạp xuống, nhưng đổi lại phía của Pakistan cũng mất đi 2 người rồi. 1 đổi 2 vẫn là có lời dành cho Sri Lanka và tiếp tục giữ được khoảng cách là 4.000 tiền ở phút thứ 9. Một con Harit mà mặc dù KDA trông có vẻ như là khá đẹp, và với việc liên tiếp thua giao tranh đâu đó khoảng từ 2 đến 3 tình huống giao tranh, nó đã khiến cho Gomez không thực sự là quá nhiều đồ đâu. Và đây là một tình huống mà cái nội tại đến từ Việt Nam đã cứu thua cho anh chàng Nisa, và Gomez đã phải trả giá cho một tình huống tính toán sai lầm của mình. Vâng, cái nội tại quá quan trọng đến từ Nisa đã cứu nguy cho anh chàng này khi mà nó đã hồi lại cho mình một lượng máu vừa đủ dành cho vị tướng Kadita. Và trong khi đó thì đây là một tình huống mà bên phía của Pakistan nó đã bị thiếu đi một phần đam rất quan trọng, đó là anh chàng Gomez. Và trong khi đó thì ở trong tình huống này đơn giản là trừng phạt và cướp đi và lấy đi cho mình con lót này đến từ bên phía của Sri Lanka mà thôi. Moed bắt đầu phải nằm xuống thêm điểm ở cuộc thứ 5 của anh chàng này rồi. Một ván thi đấu mà có lẽ rằng là Moed cũng không thể ngờ được vị tướng Forvius lại không thể đối đầu được với cả Edit ngay từ ở trong giai đoạn đầu game, giống như những gì mà anh chàng này đang thể hiện ở trong ván thi đấu này. Vâng, và hiện tại thì có lẽ là cái thế trận một đều đang là rất gần rồi. Chỉ cần Sri Lanka họ không mắc phải những sai lầm cơ bản thì họ đang nắm chắc được phần nào 90% khả năng chiến thắng. Và ở đây thì Hanat tiếp tục là người chơi phải đi dò đường, nhưng dò đường này hơi tốn máu một chút. Và ở đây thì hai Sam phải đổi vai, không có chọn đổi đường, bật lên cho mình chiến lực, nhưng câu chuyện là không đủ. Dùng chiếc cuối để đuổi về nhưng đã quá trễ mất rồi. Hai Sam không thể thoát khỏi những pha bắn đạn liên tục của Praven. Colin sấy rất đau, và bây giờ thì Leomot của cái chơi Kavendu đang trả đũa lại ván thiếu trước đó. Anh ta trận trước yếu bao nhiêu thì trận này anh ta xanh bấy nhiêu. 407 với cả một con Leomot, 307 với Nissan, một combo hủy diệt. Và Kanita cũng không phải dạng vừa. Lốt đang tiến vào khu vực cánh trên và nó sẽ là cái công cụ để đẩy nhà cực kỳ nhanh. Thậm chí là Sri Lanka còn không cần quan tâm cơ, họ để cho Lốt thích làm gì thì làm, họ sẽ đi lấy nốt các đường còn lại để có thể tiến vào phá đi hầu hết các cái khiên vàng của phía Pakistan. Thậm chí có thể là pha endgame hay chăng, cũng khá giống với cả thế trận ở game đầu tiên. Endgame thì hơi trận khó, là muốn đánh sâu vào nhà chính của đối phương. Nếu như đối phương kiểu dạng mà chơi nhồng ra có thể là end luôn được, nhưng có vẻ là Pakistan đang đánh khá chắc. Họ chờ đối phương lao vào đủ sâu thì mới đánh ngược trở ra. Nhưng Kavindo quá khỏe, một con Leomot bây giờ là bất trị rồi, và họ không mất đi ai cả. Đổi lại là Moed với một con Forvius tưởng chừng như sẽ mạnh mẽ nhưng lại đang có cái đây rất tệ là 06. Vâng, chính xác là như vậy rồi. Mones vẫn còn đang thiếu một món trang bị đặc biệt quan trọng nữa với cả con Harris. Đó chính là một cái pha lê ánh sáng. Vâng, xanh thì xanh thật đấy, nhưng mà khi mà đội tuyển của bạn liên tiếp có cho mình những cái tình huống giao tranh thất bại, nó đang khiến cho Guimes cái tốc độ thăng tiến sức mạnh với cả vị tướng Harris tự nhiên nó bị ngưng hẳn luôn. Nó bị dậm chân tại chỗ luôn. Và trong khi đó thì clean trong tay của Praven lên tiền rất nhanh với cả con bạch clean này. Và trong khi đó thì Akhan đang là điểm sáng tôi nghĩ là hiếm hoi ở trong đội hình đến từ bên phía của Pakistan ở trong ván thi đấu này. Ít nhất là anh chàng này vẫn đang giữ được vị trí và vẫn đang có thể giữ lại được thế trận này dành cho bên phía của Pakistan. Và nên nhớ rằng Lilia đã có cho mình thêm cả một cái linh năng chiếu nguyện nữa rồi, cho nên là đặc biệt là Akai, đặc biệt là Edit trong tay của Ramadajake hay là Kavidu, nếu như mà để cho Lilia được chơi thả diều một cách thoải mái thì kể ra là cũng chưa biết là mèo nào cắn mỉu nào đâu. Tôi nghĩ rằng là thế trận này thì bên phía của Sri Lanka họ nên cần phải tăng tốc thêm đi. Con lót tiếp theo sẽ là con lót mà họ nên kết thúc ván thi đấu này. Họ bôi càng lâu thì có thể họ sẽ chính là người gặp bất lợi với những cái thế trận họ đang được đặt bẫy sẵn ra. 9.000 tiền một số khá an toàn, nhưng nó chỉ an toàn ở phút thứ 13 mà thôi. Còn nếu kéo dài tới phút thứ 15, 16 hay 17 thì tôi không chắc nữa. Chỉ một pha có bắt sai lầm của phía bên Sri Lanka cũng có thể khiến cho họ gặp phải tình cảnh là thua trắng ở trong cặp đầu giao quân. Lốt sẽ còn lại 6 giây và đây là thời điểm hai bên cần phải chiếm những vị trí quan trọng ở khu vực sông. Nên nhớ rằng đây là map thi đấu mở rộng sâu nên khả năng di chuyển của các con tớ là rất nhanh. Họ chỉ cần chạy qua chạy lại thôi là cũng có thể bao quát được cả cái khu vực hang Lốt rồi. Và ăn Lốt cũng là rất nhanh luôn từ Praven cũng như là Kavindu. Chỉ mất đâu đó khoảng tầm 10 giây là có thể là xử lý xong con lốt thứ hai này rồi. Và phía Pakistan phải nhanh chóng lùi về trước khi là bị một ai đó bắt được vào với cái khả năng khống chế của người chơi Edit hay là khoa đá của Nissan. Và ở đây thì đó là người chơi Hanat, một con ngựa đã bị dí vào 7 con quay cân, sau đó hất tung vào vị trí của Hassan. Và họ đang rất nỗ lực lùi về, hất tung liên tục được tung ra nhưng vẫn chưa hiệu quả nào thực sự đem về mạng hùng cả.
MOS suýt nữa phải làm số mạng thứ 7, anh ta phải mất tốc biến để lùi về nhà. Nhưng như vậy cũng là đủ để khiến cho Pakistan không còn nhiều công cụ để thoát thân ở pha combat tiếp theo. LOÓI đang là thứ đang chuẩn bị tiếp cận vào nhà chính của đội hình này. Chắc chắn là Cross sẽ hút vào được thôi, thậm chí là có thể sẽ là một đường lý siêu cấp đầu tiên đến từ bên phía của Sri Lanka. Cái chiến mã Burby được gọi ra rồi, các thành viên đến từ bên phía của Pakistan nó đang bị dồn vào nhà chính rồi. MOS chỉ còn lại cho mình rất thấp máu mà thôi. Còn LOÓI đã bắt đầu có thể tiếp cận được vào nhà và quyết định là đánh người là đánh nhà đến từ bên phía của Sri Lanka đây. Họ quyết định là lùi về đến từ con quay ngàn cân của Akai. Một con Akai đi đảo đường tưởng chừng như là nó không quá mạnh ở trong meta, thậm chí rằng nó còn là first pick đến từ bên phía của Sri Lanka, nhưng mà có vẻ như là Hasen đã chuẩn bị rất kỹ cái vị tướng Akai này để có thể mang ra và đối đầu với cả các đối thủ cùng bảng cùng với bảng D, nằm cùng với cả bảng của Sri Lanka. Và rõ ràng khi mà Pakistan họ có cho mình những cái tình huống mà họ muốn nhồng ngược trở lại lên để họ phản giao tranh, thì ngay lập tức con quay ngàn cân nó sẽ giải quyết tất cả những cái vấn đề đó, không thể đi theo ở trên cái đai lộ danh vọng được. Vì chỉ cần một cái con quay ngàn cân thôi thì tất cả những người chơi đến từ Pakistan nó sẽ đều bị lùa ra khỏi cái đai lộ danh vọng đó. Và bây giờ thì họ sẽ phải làm gì đây? Họ đang khá là bất lực trước tình huống tiến công của Sri Lanka rồi. Và con búa tím này cũng có mà giữ lại được. Nhưng có vẻ là phía Sri Lanka họ cũng đang không muốn có mạo hiểm. Họ đang quyết định lùi lại một nhịp để cho đối phương ăn con búa này. Cũng không phải là vấn đề gì đó quá lớn. Và đang chờ một thời cơ tốt, lao vào tiếp tục là con quay ngàn cân. Hắn đang đứng giữ chân lại. Sau đó là người chơi đầu tiên phải làm xuống hay không đây? Không phải. Đổi lại là đội danh vọng tung ra. Bremen được bắn thoải mái và người làm xuống sẽ là MOS ID. Hắn cũng phải dừng chân. Và sau đó đuổi theo người chơi. Đây là Gumet với sát thủ đường vàng. Mất đi với 3 vị trí thì liệu rằng họ còn đủ khả năng để ép nhà hay không nữa? Chắc là khó rồi. Phía của Sri Lanka chỉ mất đi Disan và tôi. Với khả năng đó là sắt đao thì cũng là ổn vì được tiền. Nhưng thời gian không cho phép họ sinh tồn thêm quá lâu nữa. Hết lính rồi. Cũng đã bị phá hủy. Và cũng còn một con xe nha. Còn một con xe, còn đường tiếp theo. Và Kavitu gọi ra chiếc MLBB có được đánh rất là cao. Nhưng ở đây thì hai sao cũng đang đép được. Nhà nhưng lính tiến vào tiếp tục vào đường trên. Tôi nghĩ là hết rồi. Thứ đang không ủng hộ cho phía Pakistan và họ sẽ phải mất đi ván đấu thứ hai để tiếp tục có cho mình ván đấu thứ ba. Vâng, một đều là kết quả hiện tại của cả trận thi đấu BO3 giữa hai đội tuyển Sri Lanka cùng với đó là Pakistan. Tưởng chừng như lượt first pick của Nakai nó là một điều gì đó mà hơi khó hiểu đến từ Sri Lanka. Nhưng mà chắc đây là tướng tủ của Hasem. Đấy là cách mà kiểu tôi có thể lý giải dễ nhất khi mà chúng ta có thể thấy được con Akai được xuất hiện ở lượt first pick đầu tiên đến từ Sri Lanka. Và thực ra thì tính ra là ở trong ván thi đấu này Akai đã làm rất tốt nhiệm vụ của mình. Có nghĩa là cứ lúc nào thấy cái đại lộ danh vọng được dựng ra đến từ Pakistan thì ngay lập tức sẽ có con quay ngàn cân đi thẳng vào trong cái đại lộ danh vọng đó, và không có bất kỳ thành viên nào đến từ Pakistan họ có thể đứng ở trên cái đại lộ danh vọng đó được một cách thoải mái và để họ có thể thực hiện cho mình những tình huống phản giao tranh và đánh nhồng ngược trở lại được. Và có lẽ là đối với cả nhiều người thì MVP ở trong ván thi đấu này không ai khác cả sẽ thuộc về dành cho vị trí của Hasen với một màn trình diễn quá hoàn hảo với cả vị tướng Akai này. Và trong khi đó thì edit trong tay của Ramanajake thực ra là một con edit tự nhiên lại được mớm cho 2 mạng ở trong giai đoạn đầu game. Nó trở thành một con edit quá xanh xao. Và khi mà bên phía của Pakistan họ nhận ra rằng giờ họ không thể ganh vào được vị trí của edit nữa, họ dồn người lên họ ganh vào vị trí của clean, nhưng mà họ chỉ làm được thành công điều đó chỉ khoảng 2 lần ở trong ván thi đấu này mà thôi. Và sau đó là vụn vỡ hoàn toàn đến từ Pakistan. Và một điều nữa là phía của Pakistan họ quá tự tin khi pick cho mình con bài tham mớt. Họ nghĩ rằng là với tham mớt thì cũng không gặp nhiều khó khăn trong những pha giao tranh, nhưng câu chuyện là nó lại không đem về cái sức mạnh quá lớn ở đầu game. Một tham mớt không ganh được ai cả và dần dần cứ thế để cho Kavindu dần dần vượt qua cái ngưỡng sức mạnh của tham mớt và họ lăn quả cầu tuyết đem về những lợi thế khác từ rùa, từ mục tiêu dành cho xạ thủ hay là đứng giữa. Dù rằng đầu game là Gumet đánh rất tốt, Gumet anh ta có pha solo kill với cả Braven và chiến thắng với cái bài Harris này với 2-0 luôn. Nhưng những pha sau đó thì cái đội hình của phía bên Pakistan nó khá rời rạc, nó không còn độ sự ăn ý giống như ván đầu tiên với những con tướng không có cách chiêu thức thực sự là đủ độ phủ tốt, và cứ thế họ trôi dần và như ở đây là một trận đấu cũng đã dài hơn hẳn với 16 phút. Tổng lượng tiền là 52.691 so với cả 41.561, cũng đã cách biệt phải nói là hơn 10.000 tiền, làm con số áp đảo. Tập này tôi không biết được rằng là bên nào là đội tuyển hay hơn nữa rồi. Cứ tưởng chừng trận đầu tiên thì phía của Pakistan đang là đội tuyển nhỉnh hơn, nhưng ngay ở trận đấu thứ hai Sri Lanka đã chứng minh rằng chúng tôi không phải là đội tuyển yếu, chỉ là trận đầu tiên chúng ta chưa nóng tay, và tới khi các trận đấu chỉ còn kéo lại thành khoảng cách BO1 thì chúng ta mới có thể gọi là tìm ra được đâu mới là đội tuyển giành được tấm vé đầu tiên.
vào vòng không, thật ra là tính điểm theo vòng tròn, nên họ vẫn sẽ còn nhiều cơ hội khác nhau để có thể là tiếp tục đối đầu với các đội tuyển khác. Nhưng mà ở cục diện ở khu vực bảng B thì họ chỉ có bảng D thì họ chỉ có 4 đội tuyển thôi. Thì theo như tôi nhớ không nhầm là lấy 1,5 nước thì phải. Đấy, thì lấy 1,5 suất, tại bởi vì là kiểu chúng ta có hai bảng, theo như tôi nhớ không nhầm là bảng C với cả bảng D hay là bảng B với cả bảng D ấy, thì có nghĩa là kiểu chúng ta sẽ lấy 2 đội nhất bảng và chúng ta sẽ lấy thêm một đội nhì bảng có thành tích tốt nhất nữa. Đấy, cho nên là nó lại chia ra thành 1,5 nước. Đó là lý do vì sao nó là như thế. Đấy, cho nên là để có thể thấy được rằng là đây sẽ là chính xác là đây sẽ là một bảng thi đấu mà nó sẽ khá là sinh tử đấy. Mặc dù rằng là trông thì có vẻ như là nó sẽ không căng thẳng bằng so với cả những gì mà bảng A nơi Đông Nam Á có Việt Nam của chúng ta xuất hiện, bởi vì chúng ta quy tụ hàng đầu, quy tụ những đội tuyển lớn về nền Mobile Legends bang hàng đầu trên toàn thế giới về đó. Chúng ta phải gặp Philippines, chúng ta phải gặp Indonesia, chúng ta phải gặp Malaysia, chúng ta phải gặp cả Campuchia nữa. Đấy, nhưng mà cục diện ở bảng A thì 7 đội tuyển lấy 5. Đấy, thì tôi nghĩ rằng là bảng B, C, D này, đây sẽ là 3 bảng đấu mà thực sự là gần như là không có bất kỳ một cái chỗ nào để cho sai lầm cả. Bạn nhất bảng thì bạn mới có thể an tâm kê cao gối đầu ngủ ngon để có thể nghĩ đến việc là tháng 11 năm nay chúng ta sẽ được đi Nhật Bản. Thì cứ cho rằng là bảng A chúng ta nhiều nước đi, nhưng mà cái độ khó khăn nó cũng là rất cao, đúng không? Thì thực sự để có thể lấy được 2 tới 3 suất ở bảng A thì bạn cũng phải chiến thắng tầm ít nhất là 3 trận trở lên thì mới có thể có được cơ hội giành suất. Còn nếu không muốn chắc chắn hẳn thì phải là tầm 4 trận thắng tới 5 trận thắng, thì lúc đó cái cửa vào vòng tiếp theo nó mới là sáng dành cho đội tuyển quốc gia của chúng ta là đội tuyển Việt Nam, và những cái tên có lẽ là cũng gặp nhiều khó khăn khi chúng ta cũng đã gọi là không có một đội hình hoàn chỉnh giống như trong quốc nội như là ILG hay là phía của Sài Gòn Phantom. Thì nói chung đó cũng là một câu chuyện chúng ta mong chờ vào thời điểm 4 giờ chiều ngày hôm nay, lúc mà chúng ta ra quân thì mới biết được. Còn hiện tại thì cứ tập trung vào cặp thi đấu đầu tiên giữa Sri Lanka cùng với cả Pakistan thôi. Thì hiện tại họ vẫn đang chuẩn bị cho cái phần thi đấu tiếp theo một cách tốt nhất, cũng như đường truyền không bị ảnh hưởng nhiều, và mong rằng họ sẽ có thể trình diễn những tình huống thiếu xuất sắc và không có nhiều những sai lầm. Và đây rồi, chúng tôi cũng đã có thông tin chính xác về việc các bảng đấu thì chúng ta sẽ có 22 quốc gia và vùng lãnh thổ tham dự vào cái vòng loại ASIAD này. Đấy, thì ngoại trừ bảng A cùng với đó là bảng C của chúng ta thì nó sẽ có những cái suất kiểu theo như kiểu là chắc chắn luôn đấy. Thì ví dụ như là bảng A chúng ta có 7 đội tuyển thì chúng ta lấy 5 suất, bảng C chúng ta có 4 đội tuyển, chúng ta lấy 2 suất, nhưng mà bảng B và bảng D thì chúng ta lại có đến 5 đội tuyển và chúng ta lấy 2,5 suất. Có nghĩa là top 1, top 2 thì bạn sẽ chắc chắn là có suất để bạn có thể được đi vào Nhật Bản. Nhưng tấm vé cuối cùng giữa bảng D và bảng D thì lại là câu chuyện giữa hai đội tuyển top 3 của hai bảng này. Đấy, luyên thuyên một hồi, đấy, chúng ta mãi phân tích một hồi thì đã đến luôn với cả phần lựa chọn map ở trong ván thi đấu thứ 3, và đây sẽ là map bụi cỏ nguy hiểm. 3 ván đấu, 3 map bản đồ khác nhau để có thể thấy được là sự đa dạng về bản đồ thi đấu ở trong tựa game Mobile Legends bang bang. Và chúng ta sẽ cùng nhau đến với cả ban Big, và lần này thì gió đã đổi chiều. Pakistan một lần nữa sẽ là đội tuyển được ban Big trước ở trong ván thi đấu này. Và trong khi đó thì Sri Lanka giống như là ván thi đấu đầu tiên, họ sẽ cần phải đưa ra cho mình những cái lần cao từ ban Big, và Pakito cùng với đó là Pasia là hai vị tướng đầu tiên bị cấm đi ở trong ván thi đấu này. Có lẽ phần nào là phía được pick trước đang có nhiều lợi thế hơn nên họ sẽ liên tục đổi về cái đội tuyển bên phía xanh để dành cho mình các vị tướng tiên cơ. Và phần ban pick ở trong ván thiếu này nó đang chậm hơn một chút gì đó so với cả hai ván đấu trước. Vẫn sẽ là Pakito, vẫn sẽ là Pasia thôi, nhưng các bài cách tiếp theo họ đang suy tính rằng có nên cấm vào các con tướng tủ của đối phương hay không ngay từ cái phase đầu tiên, bởi vì cả hai bên đều đang gọi là đứng ở trên cái thế một mạng rồi, và bây giờ họ sẽ cấm đi Akai. Sợ rồi, trận trước Akai cứ tưởng chừng như là không thơm, nhưng ai ngờ đó lại là con tướng điểm nhấn của trận đấu và đem về rất nhiều những sự khó chịu dành cho Pakistan. Ngược lại thì Carrier cũng bị cấm đi từ phía của Sri Lanka. Họ vẫn đang khá e ngại người chơi Gumet với đường vàng, bởi vì cả hai trận đấu thì Gumet đều đánh rất tốt, từ Harris cho tới Carrier, anh ta vẫn luôn là điểm sáng cực tốt của phía Pakistan. Mặc dù là không phải là người MVP ở trong ván thi đấu đầu tiên và cũng đã phải nhận thất bại ở trong ván thi đấu thứ hai, nhưng mà cái sự ổn định ở trong khả năng đi đường cùng với đó là khả năng sử dụng cho mình kỹ năng cá nhân đến từ anh chàng Gumet. Gumet thì rõ ràng là bên phía của Sri Lanka ít nhiều thì họ cũng sẽ cần phải có cho mình những cái sự quan tâm đặc biệt đến người chơi đi đường vàng của Pakistan, bởi vì kéo đến giai đoạn late game thì câu chuyện nó sẽ là đến từ những người chơi xạ thủ, những người chơi đường vàng. Đấy, ai tay to hơn, ai được xả kỹ năng nhiều hơn ở trong một combat thì người đó sẽ là mang đến chiến thắng dành cho đội tuyển của mình. Và Pakistan chủ động cấm đi cho mình Leomord, mặc dù họ ở phía phần sân màu xanh.
thì có khả năng là họ muốn đánh một vài tanker đi rừng. Chúng ta vẫn đang còn đó là Fedrin được thả ra đến từ bên phía của Pakistan, hay là họ muốn đánh một vài nhất xạ tứ nổ ở trong ván thi đấu này. Rất nhiều đội hình có thể được mang ra, bởi vì hiện tại tôi nghĩ thấy rằng là cái lối chơi của cả hai đội tuyển nó khá đặc biệt, không phải ở những bài đấu in meta mà có những sự kết hợp đặc sắc từ Clean này, từ Kadita, rồi là từ cả một con bài Beric nữa, nên tầm này để có thể đoán được ý đồ của các hai đội tuyển là một điều gì đó khá là khó nói. Và hiện tại thì lượt cấm cuối cùng ở phase 1 dành cho Sri Lanka vẫn đang suy nghĩ là khá lâu sau khi cấm đi cho mình Carrier và Basia. Đối thủ cũng đã cấm đi Leomord rồi, và con tướng đã đều mang về chiến thắng ở trong 2 trận đấu đầu tiên. Nhưng quyết định cuối cùng vẫn sẽ là phải cấm đi con bài Marcel thôi. Con bài này vẫn là cái thứ tất cả các đội tuyển đều e ngại, với sự khó chịu nhờ cái khoảnh khắc hoàng kim khống chế tốt và chỉ cần bồi thiếu sát thương vào cái khu vực của khoảnh khắc hoàng kim thôi, lúc đó là một combo chết chóc. Và bây giờ sẽ là first pick dành cho Pakistan. Anh chàng Hanat vẫn sẽ, bây giờ thì tôi vẫn đang không hiểu tại sao mà các đội tuyển họ lại không có cái sự chú ý vào Jusin đấy, mà họ đều cấm ở Freya. Đấy, Freya cũng có thể được. Jusin Freya, hay là muốn đánh một bài Kadita kết hợp với cả Kalia đến từ bên phía của Pakistan đây. Và Fedrin, đấy, cấm Leomord thì khả năng cao là sẽ muốn đánh Fedrin rồi. Chứ có đâu tính ra thì con Soju thì cái khả năng check up mục tiêu lớn đến từ sự cơ động của vị tướng này thì tôi nghĩ rằng là nó cũng không đến mức mà bạn phải ban đi cho mình con bài Leomord làm gì cả. Và Fedrin sẽ là vị tướng được lựa chọn, còn trong khi đó thì Sri Lanka, đấy, bây giờ bạn không lấy Kadita thì tôi lấy thôi, và có khả năng là sẽ lấy luôn cả thêm một con Kalia ở trong ván này nữa. Thì đây sẽ là khả năng cao, đây sẽ là hai lối đánh hoàn toàn khác nhau đến từ của cả hai đội tuyển. Pakistan họ đang muốn đánh xoay quanh một người chơi chủ lực nào đó, khả năng cao sẽ là Guimes. Và trong khi đó thì Sri Lanka, đấy, thì họ sẽ đánh một vài kiểu đa dạng về mặt sát thương, kiểu cả 3 đường, đường giữa, đường kinh nghiệm và cả đường vàng, ai cũng có thể trở thành được một người gánh team nhờ lượng sát thương đầu ra đến từ những cái vị tướng mà họ đang lựa chọn ở trong ván thi đấu này. Nhưng hiện tại thì không còn Leomord nữa thì lượng sát thương vật lý ở đường rừng hay Soju đường thôi, vàng nó sẽ gặp nhiều vấn đề nếu như bị cấm đi. Thì hiện tại là vẫn đang trong đợt pick đầu tiên thôi, nên là phía của bên Pakistan họ có các lựa chọn cũng khá tuyệt vời. Và Jusin này rồi, sau 2 ván thiếu bị cấm thì đợt này anh chàng ASIAD sẽ không để mất đi cô gái đường giữa mạnh mẽ nhất hiện tại nữa, và sẽ mang ra ở trong phase 1. Cộng với đó là Hanat, thì bây giờ anh ta đã có được một sát thương duy trì tốt, thì có thêm sát thương sốc từ xạ thủ như Ranger cũng là khá phù hợp. Một combo khá là cổ điển thôi, một combo Fedrin, Ranger và Jusin nó cũng đã rất cũ rồi, nhưng cổ điển nó cũng hiệu quả và tôn trọng. Còn phía bên kia Sri Lanka họ sẽ mang ra tiếp theo là thứ gì đây? Có thể là Kalia như chúng ta đã từng dự đoán, hay là Kaza, có thể là Châu cũng được. Rất nhiều các mảnh ghép có thể bắt lẻ cùng với cả con bài Kadita được, nhưng thực sự là combo với Kalia là dễ nhất, hiệu quả cũng có thể nhất luôn, bởi vì con tướng này nó cũng rất dễ chơi, nó không quá khó khăn như là Châu, hay không cần phải tốc biến nhiều như là một con Kaza. Nhưng họ vẫn đang suy nghĩ nhiều hơn thế, họ đang vẫn tính về một cái tương lai xa xôi để có thể làm sao phù hợp với hai con tướng còn lại. Tôi nghĩ là phải lấy Soju. Tôi nghĩ là phải lấy Soju, bởi vì là lượng sát thương phép của họ đang hơi dư thừa trong đội hình rồi. Nếu như mà họ không lấy Soju ở trong phase này thì có khả năng là Pakistan nó sẽ cấm vào cho mình vị tướng này thôi. Và đó là Gatot Kaka. Tôi đang không hiểu ý đồ lắm đến từ bên phía của Sri Lanka, bởi vì là con Kadita thì nó lại là một chất tướng theo thiên hướng là bắt lẻ nhiều hơn, còn con Gatot Kaka thì nó lại là một vị tướng phục vụ cho giao tranh tổng. Đang hơi khó ăn khớp với nhau đến từ bộ đôi đường giữa và đảo đường của Sri Lanka. Và trong khi đó thì Pakistan, kể cả ván trước thì họ có phải nhận thất bại với cả con Hylos, thì tôi nghĩ rằng là ván thi đấu này với con Hylos nó vẫn là ngon, bởi vì là mất Akai rồi thì không còn một con nào để có thể cản lại các thành viên đến từ bên phía của Pakistan họ sải bước chỉ cái đại lộ danh vọng đấy nữa. Và hơn nữa rằng con Hylos kết hợp với cả Jusin thì nó là một bài quá cổ điển rồi. Và bên phía của Sri Lanka thì có thể là lượt cấm cuối cùng họ nên hướng đến vào vai trò đi đảo đường này. Khalid họ đã hướng đến rồi thì cũng không có lý do gì mà họ không nhắm đến nốt vào con Hylos cả, hay là họ vẫn muốn suy nghĩ vào một vai trò đi đảo đường khác, ví dụ như là Hilda hoặc là Glue chẳng hạn. Nhưng mà tôi nghĩ rằng là Glue thì ván thi đấu này Sri Lanka họ cũng không sợ đâu, bởi vì là những cái vị tướng mà họ lựa chọn thì có cái khả năng đào tẩu là rất nhanh và rất khó để cho Glue có thể sử dụng cho mình chiêu cuối cho vào cái coi và kéo một đối phương đến từ Sri Lanka về để giúp cho Pakistan họ có thể thực hiện một bài bắt lẻ được. Và trong cái đó thì Clean tiếp tục một lần nữa bị cấm đi. 2 ván thi đấu, ván 1 và ván 3 đều cấm đi cho mình Clean. Chắc là khả năng cao cũng đã có cho mình thông tin rằng là người chơi đi đường vàng của Sri Lanka là anh chàng này sử dụng cho mình vị tướng Clean này là khá nhiều. Với trận trước thế, trận 2 vừa mang Clean ra rồi. Đúng rồi. Nên là cái việc phải cấm tiếp Clean cũng là điều dễ hiểu thôi. Khi mà anh chàng Braven trận trước bắn cũng tuy rằng không phải là quá sáng sủa nhưng cũng đủ hay để có thể là duy trì sát thương dành cho Sri Lanka.
nên đây là lý do khiến cho Pakistan họ sẽ cấm đi con tướng này ở trong phiên cấm thứ hai. Song song với đó là Kalia và Moskov nhanh chóng được đưa ra ở những lựa chọn cuối cùng, và bây giờ thì họ sẽ tiếp tục mang ra lượt pick thứ 4 dành cho Sri Lanka. Kalia không còn nữa rồi, Khaled cũng không còn nữa, thì họ sẽ cần, thật ra là có đo đường rồi, họ đã có khá tốt rồi, nhưng cũng không thể xoay chuyển được khi Edit cũng đã chốt cho mình đường kinh nghiệm. Như vậy sẽ chỉ còn xạ thủ đường vàng và đường rừng thôi. Suzu là còn nguyên, một Suzu là còn nguyên để có thể bổ sung cho lượng sát thương vật lý họ đang thiếu, bởi cũng đã có sẵn Kadita cùng với cả Edit là sát thương phép rồi, chứ bây giờ mà lại bồi thêm một quả sát thương phép nữa thì đối phương sẽ chỉ cần đóng những trang bị tanh phép thôi là có thể hủy diệt đội hình của Sri Lanka. Tôi nghĩ Soyu sẽ là vị tướng hoàn hảo nhất mà bên phía của Sri Lanka họ có thể lựa chọn ở vai trò đi rừng ở trong ván thi đấu này rồi. Chứ còn những con sát thủ khác thì thực sự là nó cũng hơi khó sử dụng, và Lucas mới là vị tướng mà Sri Lanka họ đưa ra ở trong ván thi đấu này. Thôi thì ít ra thì vị tướng này kiểu nó sẽ kiểu giao tranh thẳng mặt được hơn so với cả Soyu thì liên tục là phải đi tìm góc lao vào và vòng ra tuyến sau. Và trong khi đó thì đối với cả bên phía của Pakistan, Atlas mới là vị tướng mà họ đưa ra lựa chọn ở trong ván thi đấu này. Một con Atlas, nhưng mà tôi đang cảm giác rằng là đội hình đến từ bên phía của Pakistan giao tranh tổng cũng không thực sự là quá mạnh, đặc biệt là con Ranger. Tôi đang không nghĩ rằng là con Ranger trong ván thi đấu này nó có thể được xanh sao sớm đâu, bởi vì là đội hình đang hơi nhiều sức chống chịu đến từ bên phía của Sri Lanka, và điểm yếu cố hữu của Ranger thì chúng ta đã hiểu quá rõ rồi. Đó là vị tướng này nó bị giới hạn số lượng đạn ở trong một nhịp giao tranh. Cùng với đó là nếu như không có những cái stack thiên phạt kiếm sớm ở trong giai đoạn đầu game thì sẽ rất khó để cho con Ranger này có thể phát huy được sức mạnh. Cho nên tôi nghĩ rằng là phần lớn ngưỡng sức mạnh ở giai đoạn đầu và giữa game có thể là sẽ nằm trong tay Chusin, trong tay của anh chàng ASIAD. Nếu như mà Chusin xanh sao sớm, đóng thiên phạt kiếm sớm thì có thể kéo Ranger đến cái ngưỡng mà Ranger có thể đủ đồ và có thể chơi được ở trong ván thi đấu này. Nhưng trước khi để có thể là tìm ra ai là người carry thì chúng ta sẽ phải gặp một chút trục trặc về vấn đề kỹ thuật. Tôi đã thấy một thành viên từ phía bên Pakistan đã giơ máy lên và có sự hỗ trợ từ ban tổ chức rồi, nhưng không biết là vấn đề gì, liệu nó có lâu hay không. Mong rằng nó sẽ không kéo dài quá lâu để cho các bạn khán giả cũng không mất nhiều thời gian và mất đi cái lù cảm xúc đang có ở trong cặp trận đấu cũng đang khá cân kèo này. Và đây là phía bên của Sri Lanka thì phải. Đây, phía bên Pakistan đây thì cũng đang chỉnh sửa phần kỹ thuật dành cho người chơi thứ hai, và đấy đang chắc là đổi máy hoặc là đang làm gì đó chúng ta cũng không được nhìn, không biết được, thì cũng sẽ phải chờ và đợi những tín hiệu từ ban tổ chức mà thôi. Và phân tích một chút về line up đến từ bên phía của cả hai đội tuyển thì rõ ràng là con Lucas ở trong ván thi đấu này nó khiến cho bên phía của Pakistan họ ngay lập tức họ sẽ cần phải nghĩ ra một con gì đó nó có một cái chiêu thức kiểu khống chế nó đủ lâu để có thể giữ chân cái con thần thú này đâu, chứ còn đâu để thần thú mà lao vào càn thì nó cũng sẽ là một câu chuyện khá nguy hiểm ở trong ván thi đấu này đến từ bên phía của Pakistan. Nói chung là con Atlas thì tôi nghĩ là cũng được, nhưng mà họ đang hơi thiếu những cái chiêu thức diện rộng để có thể phối hợp và để có thể cover được với cả Atlas. Chusin thì nó cũng chỉ là sát thương theo thời gian và nó cũng sẽ cần phải tích nội tại thì bạn mới có thể nhấc đối phương về hướng của mình được. Còn trong cái đó thì Ranger thì đây chỉ là một vị tướng theo thiên hướng là bắn đơn mục tiêu nhiều hơn là một vị tướng có thể bắn đa mục tiêu. Vậy nên là con tướng được kinh nghiệm của Pakistan là rất quan trọng, nhưng lại đang gặp vấn đề về kỹ thuật nên chúng ta vẫn chưa thể biết được mà cái cuối cùng là gì. Có thể là một Atlas như họ đã từng làm ở trong ván thi đấu đầu tiên với khả năng khống chế diện rộng, và sau đó Atlas lao ra và gấp về cũng sẽ là khá ổn. Nhưng bây giờ thì ta thấy rằng trên màn hình vẫn đang có những pha bàn tán và chia sẻ giữa các thành viên dành cho ban tổ chức, và tôi vẫn chưa thể biết được và khi nào chúng ta sẽ bắt đầu. Còn về phần đội hình của bên Sri Lanka thì họ cũng đang tiếp tục gọi là duy trì một đội đánh cổ điển quen thuộc khác với một con bài Lucas. Đây là một con tướng cũng rất khỏe, đã từng là mưa làm gió khi mà mới ra mắt sau khi kết hợp cùng với cả cái bộ truyện anime Naruto nữa. Nhưng hiện tại thì không có nhiều đội tuyển dám mang Lucas ra đi rừng hay được kinh nghiệm. Thực sự nó cũng đang là một con tướng đa dạng đường, đôi khi đem đảo đường cũng được không? Lucas đảo đường thì nó lại hơi dị, nó lại hơi dị với cả cái giáo án này. Nhưng mà nói chung là một ván thi đấu mà nói bên phía của Sri Lanka, 4 vị tướng mà họ lựa chọn ở trong ván thi đấu này, cả 4 vị tướng đều là 4 vị tướng nó không thực sự là quá mạnh ở trong beta đánh giải với những cái giải đấu của Mobile Legends và hàng đầu thế giới trong những khoảng thời gian gần đây. Lucas thì sau khi bị giảm sức mạnh, đặc biệt là đến từ cái nội tại của vị tướng này, nó khiến cho việc tích nội tại để sử dụng cho mình chiêu cuối phóng thích thần thú nó bị lâu hơn, cho nên là con Lucas nó cứ từ từ biến mất ra khỏi beta thôi. Mặc dù là đam của Lucas rất khỏe nhá,
đam đầu ra của Lucas rất khỏe và nó băng càn cũng rất mạnh, nhưng mà cái thời gian để nó có thể tích đủ cái nội tại hào khí thì nó lại quá lâu. Và đi rừng thì bạn là một người chơi đi rừng thì bạn làm sao bạn có thể gọi là chủ động đi đánh nhau nhiều để bạn có thể tích cho mình cái nội tại hào khí đủ nhanh được. Và trong khi đó thì Edit cũng cần phải farm cả Kadita cùng với đó là cả Gatotaka thì nó cũng không thực sự là những cái vị tướng quá in meta. Tôi đang cảm giác rằng là con Kadita cùng với đó là Edit thì nó đang mang theo thiên hướng là thuận tay nhiều hơn, là một chiến thuật đánh cụ thể nào đó hợp với cả meta thuộc hiện tại đến từ bên phía của Sri Lanka. Và trong cái đó thì Pakistan tôi nghĩ rằng là vị tướng cuối cùng họ có thể lựa chọn được ở trong ván thi đấu này để có thể kết hợp với cả Atlas thì Alice vẫn còn đó, và một cái liên kết tử mệnh và gấp đủ đẹp tất cả các thành viên đến từ Sri Lanka về, sau đó bồi thêm cái vương quyền hủy diệt thì cũng rất khó chạy đến từ bên phía của Sri Lanka. Hoặc là chơi quả kẹp tên du rông bọc đầu gọi là vòng sau và ngăn cản không cho đối phương chạy về. Atlas lao tới gấp về cũng là ổn, nhưng đó nó sẽ là hơi khó. Thay vì ta dùng một Alice nó sẽ dễ khởi động hơn, và bản thân Alice cũng là một tướng tanh, nó đủ trâu bò giúp cho Jusin và Ranger được duy trì sát thương trong một combat. Kể cả khi mà Ranger có hết đạn đi chăng nữa thì độ trâu bò từ Alice vẫn có thể bọc hậu ở phía sau và giúp cho xạ thủ của phía Pakistan có thể lùi về dễ dàng được. Và hiện tại thì thời gian mà gọi là ghi cái phần lỗi lầm cũng đã kết thúc rồi, và chúng ta cũng sẽ có đủ 5 vị tướng, đó chính là Sora dành cho Pakistan. Đây là tướng mà chúng ta đã từng thấy rất nhiều rồi, không có gì là quá xa lạ cả. Còn về phía bên kia, cứ chơi Praven mang ra con bài Nathan sau khi mất đi vị tướng Clean, nhưng đây sẽ là mảnh ghép phép thứ 3 rồi, thứ 4 luôn rồi. Con Gatotaka nó cũng gây sát thương phép, 4 con phép ở trong đội hình rồi. Thế này thì biết đồ đầu tiên mà những người chơi tanker đến từ bên phía của Pakistan họ lên là đồ gì luôn. Giáp hoàng kim thôi, lên một cái dây thường xong rồi đóng thẳng giáp hoàng kim thôi là coi như là đánh quá thoải mái đến từ bên phía của Pakistan rồi. Tôi nghĩ rằng là Nathan nó đã từng làm mưa làm gió ở khoảng thời gian cuối năm 2025. Nhưng mà tính đến thời điểm hiện tại thì Nathan nó không phải là một trong những cái vị tướng thực sự là quá khỏe ở trên khu vực đường vàng nữa. Còn ở khu vực đường dưới này thì rõ ràng là Sora trong tay của Moed, khi mà còn Edit chưa đủ đồ thì Sora sẽ là người tỏ ra lợi thế hơn ở trong những cái ở trong giai đoạn liên minh, cùng với đó là trade down ở trong giai đoạn đầu game, và thậm chí rằng là có cả Atlas trong tay của Hasnat ở đây. Ok, nó tôi sẽ cần phải lướt chiêu 2 về đến từ anh chàng Ramanajake, và vẫn đã chưa có bất kỳ những cái tình huống giao tranh nào nổ ra quá mạnh mẽ ở trong trận thi đấu này. Cả hai đội tuyển họ vẫn đang đánh rất chậm rãi. Vừa nói xong cô đã câu đi được một nửa cây máu của anh chàng đi xa rồi. Nói chung là đây là một cái lối đánh khá cẩn trọng đến từ cả Pakistan cùng với đó là cả Sri Lanka, khi mà họ không có cho mình những cái tình huống đánh quá mạnh ở trong giai đoạn đầu game. Nhưng mà Edit không cầm tốc biến, Edit cầm cho mình đó là một cái phần chấn để khi mà có cho mình cấp độ 4 thì vị tướng này sẽ có thể đánh tay được nhiều hơn. Và chiến công đầu ngay lập tức đã có trong bên phía của Pakistan. Vâng, có một bạn comment hỏi là tướng mới đã được sử dụng hay chưa, thì câu trả lời là chưa. Bất kỳ những vị tướng nào khi mà Mobile Legends Mobile sẽ quyết định là làm lại vị tướng đó hay là mới ra mắt ở trong tựa game của chúng ta thì phải sau 2 tuần thì mới bắt đầu được xuất hiện ở trong giải đấu. Đúng vậy, điều này sẽ khiến cho những cái lỗi hay là book gì đó sẽ không xuất hiện ở trong giải đấu chuyên nghiệp. Nó sẽ ảnh hưởng rất lớn tới các người chơi cũng như là các đội tuyển. Và hiện tại thì 1-0 đã dành cho Pakistan rồi nhờ tình huống ganh nhanh của ASIAD. Và lần này thì Tusin đã tự lên tiếng, và con rùa sẽ nằm trong tầm kiểm soát của Pakistan hay chăng? Một Fedrin đã chủ động đi lùa con rùa này, còn phía của Sri Lanka họ cảm giác rằng là mình chưa đủ khỏe, và một con Lucas cũng sẽ cần phải tích đủ hào khí. Hiện tại đủ rồi, nhưng cấp độ 4 đang cận kề 5 là một điều anh ta đang khá đáng tiếc, và sẽ tạm thời muốn lùi lại một nhịp dành cho phía của Pakistan có con rùa. Và ở đâu đó thì xạ thủ Gumet lại chiến thắng rồi. Xạ thủ Gumet lại có một pha solo kill trước Praven và đem về một mạng tự làm tự ăn, không cần gì nhiều cả. Praven anh ta sau khi gọi là mất đi Clean thì anh ta cũng đang khá là yếu tay. Đấy, và kể cả trận trước có Clean cũng thế thôi, còn bây giờ lại canh đội chịu đi nữa rồi. Họ đang muốn hủy diệt cả hai cánh của phía Sri Lanka, và thực sự họ đang làm được. Từ Nathan hay là Edit đều đang rất yếu. Trận trước thì Ramanajake anh ta tin tưởng với cái tỷ số 2-0 của mình ở đầu game, nhưng đó là một tình huống được gọi là mớm nhiều thôi. Còn hiện tại thì khi anh ta muốn tự làm tự ăn đã khó hơn rất nhiều, khi đối phương đã có những con tướng khống chế đủ mạnh như là Sora, như là Jusin hay là một Atlas của Hanas. Một tình huống đầu tư rất nhiều đến từ bên phía của Pakistan. Họ đầu tư xích sắc linh đăng, họ đầu tư thiên vân vạn biến, có cả tốc biến của anh chàng Moed cho cẩn thận luôn. Và Ramanajake anh chàng này không thể làm được gì với cả con Edit này rồi. Ván trước thì 2-0, ván này thì 0-2, thiên phạt kiếm đã có trên người của Gumet rồi. Và như vậy thì khả năng cấu diện sẽ là rất đau, nhưng mà nên nhớ rằng Hasen đang giấu được tầm nhìn của
đang giấu được tầm nhìn của mình nha. Và Gumet chỉ cầm cho mình phép hỗ trợ là tốc biến mà thôi. Nếu như mà bị ăn cái khiêu khích đến từ kim cang bất bại này thì nó sẽ là một vấn đề. Nhưng mà Hansen lại chủ động lộ tầm nhìn ra mất rồi. Và như vậy thì người chơi đường vàng đến từ bên phía của Pakistan thì trận này vẫn sẽ có thể lùi về, và thậm chí rằng đánh rất thoải mái đến từ người chơi đường vàng của Pakistan luôn, không gặp bất kỳ một chút khó khăn nào cả. Một VSI vẫn vô tư. Và trong khi đó thì Ramanaya kê ở đây, ui tốc biến liên kết tử mệnh, bọc đầu bọc đuôi đến này thì đỡ kiểu gì đây. Pakistan chắc là họ đã hiểu ra vấn đề khi mà ở trong ván thi đấu trước họ không ganh edit để cho trận đầu game và đã thả ra một con quái vật. Thì ở trong ván thi đấu này họ đẩy nhanh cái tốc độ để họ làm điều đấy lên là rất nhiều. 4 phút bị ganh 3 lần đến từ Ramanayake. Thực sự là anh chàng này không thể làm gì được nữa rồi. Và bây giờ anh chàng này nằm xuống mất trụ rồi. Thì các thành viên còn lại đến từ Sri Lanka cũng không thể ăn nhanh được cho mình con lót này cơ. Con rùa thần này cơ. Aura farming vị trí của Ramanayake, còn đây con rùa sẽ được gọi là nhanh chóng kết liễu bởi 2 sao thôi, đánh ngược trở ra, và kể cả khi đối phương có thần thú thì cũng chỉ có thể có được mạng của Gumet mà thôi. Sau đó xạ thủ vẫn thoải mái phía sau, Gumet xạ đao quá khỏe và không ai sờ tới anh ta cả. ASIAD cũng sẽ là người tiếp theo phải nằm xuống trước cái linh đăng của ASIAD. 6-1 là cái đây ở phút thứ 5 dành cho hai đội tuyển. Thực sự là Pakistan cũng đang tìm lại được cái bản ngã của mình sau trận đấu thứ 2, một trận đấu mà họ đang có thể nói là khá tệ với một trận thua bạc nhược, nhưng hiện tại họ đang sửa sai rất tốt từ những khu vực khác nhau. Và Azan đặc biệt với các bạn Yusin này, anh ta đã có 3-0 rồi. Một Yusin tập này thì cũng có thể là không lo lắng Razer có nằm xuống hay không. Kể cả khi Razer nằm xuống thì Yusin vẫn còn sống và anh ta vẫn sẽ có sát thương duy trì, đôi khi còn tốt hơn cả xạ thủ cơ. Vì cái kỹ năng của người trên này nó cũng chỉ cần dí và dí, còn Razer đôi khi nó hết đạn. Đấy, và thực sự là Kavindu sau khi pick cho mình con bài Lucas thì nó đang chưa hiệu quả lắm. Một Lucas không ganh được nhiều. Ở phút thứ 5 anh ta mới chỉ có một cây đây đầu tiên sau cái pha có bắt tổng vừa rồi và ăn được mạng của Moet thôi, chứ còn cũng chưa thể tìm vào vị trí của người chơi Azan hay là Gumet. Đó mới là nơi mà Lucas cần tìm tới. Vì sức mạnh của Lucas dành cho những con tướng tanh nó khá là phí phạm. Tiếp tục bị ganh và Prevent phải tốc biến về nhà. Lucas đã tới phá thần thú nhưng không thể làm được thêm điều gì cả. Nó khá là vô nghĩa với cái bài Lucas này. Chính xác hơn là một tình huống sử dụng cho mình không gian hỗn loạn đến từ anh chàng Praven để có thể lùi về với cả vị tướng Nathan. Chứ còn đâu quả đấy chưa hồi thanh tẩy mà bị gấp lại với cả liên kết tử mệnh là chắc chắn Praven, anh chàng Praven sẽ phải nằm xuống điểm ở cuộc thứ 2 ở trong ván thi đấu này. Trong khi đó thì ở đây làm choáng được 3 người, có kim càng gián lâm mất tung được 2 người, và đó là thiên vân vạn biến ra cua ngải của Sora. Và bây giờ Lucas phóng hết đi cho mình cái phóng thích thần thú rồi. Thì bên phía của Sri Lanka họ chỉ là một tình huống 1 đổi 1 mà thôi. 1 đổi 1 không lời cũng không lỗ đến từ cả hai đội tuyển, nhưng mà rõ ràng là Sri Lanka họ có thể làm điều này tốt hơn. Họ có thể ăn được nhiều điểm ăn gục hơn ở trong tình huống combat vừa rồi nếu như mà Kavindu còn nguyên cho mình phóng thích thần thú. Một tình huống mà Hashtag anh chàng này sử dụng cho mình liên kết tử mệnh không thực sự gom được quá nhiều người. Và trong khi đó thì ở đằng sau cùng với đó là Edit được đến sau đến từ anh chàng Ramanayake đã được chơi kết hợp với cả cái thanh với cả cái phần chấn của mình đã giúp cho bên phía của Sri Lanka họ không bị thua thiệt ở về tỷ số điểm ăn gục ở trong tình huống giao tranh vừa rồi. Nhưng tổng có thể thì họ vẫn đang thua khá nhiều thứ, thua 4.000 tiền, thua 5 điểm ăn gục và thua rất nhiều trụ ở trong phút thứ 6, phút thứ 7 thôi. Và đây là lúc mà phía của Pakistan cần sẽ gọi là đi chung với nhau để tiếp tục bào mòn đến các công trình quan trọng của đối phương. Chứ nếu như họ đi lẻ thì sức mạnh sẽ bị xé đi là rất nhiều. Nên nhớ rằng đây là đội hình combat, một đội hình cổ điển tôn trọng và rất khỏe. Và hiện tại thì phía của Sri Lanka họ cũng sẽ phải làm như vậy, một cái tương tự để có thể là bảo toàn mạng sống của mình. Một thứ lao ra bởi vị trí của Nissan nhưng không tìm được vào Gumet, và tất cả chỉ là một sự chống trả gọi là bạc nhược mà thôi. Đánh ngược trở ra đó chỉ có Lucas lao vào gom tốt, nhưng đó là gom của Moet cơ. Một pha cuồng hải của Sora đã khiến cho đội hình của Sri Lanka tan vỡ hoàn toàn và triple kill dành cho Gumet. 5-0 rồi. Ranger mà đã 5-0 ở phút thứ 7 thì cái lượng stack thiên vật kiếm của anh ta cũng đã gần đạt tới con số cuối cùng. Và khi đó những con tướng tanh từ phía của Sri Lanka rất khó để chống lại được. Nhưng thực sự để mà nói thì họ cũng đâu có tanh đâu. Họ có tanh như là Gatokaka cũng chỉ là dạng nửa nạc nửa mỡ, khá yếu đuối với khu vực đảo đường. Một Lucas là dạng đấu sĩ và khi nó lên đồ tanh thì sát thương của Lucas cũng không còn sự uy hiếp nữa. Chúng ta cùng xem lại pha replay vừa rồi khi mà phía của Pakistan còn chấp cả trụ của đối phương, chấp 2 trụ là đằng khác. Họ vẫn đang dạo chơi như trong chính cái ngôi nhà của mình vậy và tiếp tục kéo dài khoảng cách là 6.300 tiền. Như tôi đã nói rồi, ván thi đấu này thì những người chơi tanh cờ của Pakistan họ chỉ cần đóng thẳng cái giáp hoàng kim thôi là cái bài toán về sát thương đầu ra của Sri Lanka họ sẽ đau đầu hơn rất nhiều. Bởi vì Lucas mà không được xanh sao, Lucas mà không được snowball thì đó sẽ là một Lucas rất khó chơi. Và hơn nữa rằng đây là một con Lucas đi rừng nữa và nó sẽ tích hào khí rất lâu.
Cavindu đấy, Cavindu nếu như mà anh chàng này sử dụng cho mình cái pháo tích thần thú không thực sự là quá cẩn thận và quá cần thiết thì những tình huống mà Pakistan họ ép giao tranh tổng thì đó sẽ là một con Lucas gần như là vô hại của người chơi đi rừng bên phía của Sri Lanka. Tính ra cái tình huống giao tranh ở khu vực đường giữa trụ đầu tiên mà có pháo tích thần thú thì Sri Lanka họ sẽ giải toán được họ sẽ giải quyết được rất nhiều vấn đề. Và trong khi đó thì Hasnat ở đây liên tục có cho mình những cái tình huống check bụi rất khó chịu với cả vị tướng Alas này. Và có lẽ là Sri Lanka họ sẽ cần phải bỏ đi cho mình con lót đầu tiên này mà thôi. Không thể ra để có thể tranh cướp và kiểm soát được, không ai mở mắt cho họ cả. Hasen thì cũng không dám lao ra với cả một vị tướng Gatot Kaka bởi vì quá thiếu thông tin và quá thiếu tầm nhìn. Họ đang chỉ cố gắng làm cách nào để giúp cho Nathan có thể đẩy lẻ ở cả hai cánh mà thôi. Nhưng tôi nghĩ là cái nỗ lực đấy thực sự nó là không đủ bởi vì đây là thời điểm mà con lót nó đã được xuất hiện ở khu vực đường giữa rồi. Và 4 thành viên còn lại của Pakistan họ sẽ ép thêm một tướng lính nữa ở khu vực đường dưới lại câu được cái pháo tích thần thú trước thời điểm giao tranh tổng rồi. Cái này mà Hasnat lao vào với cái liên kết tử mệnh thì tôi đang không biết được rằng là Sri Lanka họ sẽ có thể chống đỡ được kiểu gì đây. Đây là thú ở trong vườn bách thú rồi chứ không phải là một con thần thú nữa. Nó khá là yếu và mỗi lần thì bị rượt đuổi nhẹ thôi cũng đã phải chạy về nhà. Và cái con lốt này cũng không mất đi nhiều máu để có thể hạ gục được cái trụ tiếp theo. Và sau đó sẽ là mục tiêu tiến tới nhà siêu cấp của phía Sri Lanka. Và một lớp kiên vàng cũng sẽ câu giờ cho họ là khá tốt. Sẽ cần tới lớp thứ hai thì phía của Pakistan mới có cơ sở để có thể là đẩy vào sâu trong nhà chính của đối phương. Trừ khi là Sri Lanka đánh liều ở trong cái trụ phía ngoài này. Nhưng chắc hẳn là sau những sai lầm trước đó họ sẽ không tiếp tục mắc phải nữa đâu. Một tiếng lao vào của hai Sam, anh ta đang rất tự tin với cái bài Fedrin bật lên cho mình cái khả năng khiêu khích và sau đó dí tới với sức chắc đinh đăng. Đó là ASIAD nhảy vào chuẩn xác đến từ người chơi Hasen với cái bàn không có đam, không đủ, không hề có đam, giật qua giật lại với nhận cứu nguyện và double kill dành cho Gumet. 7-0 rồi, triple kill dành cho Ranger. Vẫn là một pha hủy diệt từ anh chàng xạ thủ đường vàng của Pakistan. Đây sẽ là người chơi và nhiều đối thủ khác ở trong bảng D này sẽ cần phải quan tâm ở trong các ván đấu tiếp theo. Chính xác là như vậy rồi. Và khi mà phóng tích thần thú phải nằm xuống, có thể đây sẽ là một cái Savage không chính thức dành cho anh chàng Goldsmith, nhưng mà điều đó không quan trọng. Quan trọng là Pakistan họ có thể giành được cho mình chiến thắng ở trong kia đấu BO3 này. Một chiến thắng tôi nghĩ rằng là xứng đáng dành cho bên phía của Pakistan. Họ chỉ hơi bất ngờ bởi vì là con Akai, tôi nghĩ rằng là họ không nghĩ được đấy là con Akai ở trong đội hình đến từ bên phía của Sri Lanka. Nhưng mà khi mà họ gặp ở một trận thi đấu là trận thi đấu thứ hai, họ đã hiểu ra vấn đề và họ biết được rằng là mình sẽ cần phải cấm vào vị tướng nào. Và nếu như đối phương vẫn sử dụng bài đánh edit thì mình nên cần phải ganh vào đường nào. Và thực sự thì Pakistan ở trong ván thi đấu này họ đã giải quyết vấn đề đó rất hiệu quả. Họ ganh liên tục 3 mạng trong 4 phút đầu tiên xuống khu vực đường kinh nghiệm. Và sau đó họ lại quay người trở lại, họ giao tranh ở những khu vực đường khác. Bởi vì họ biết rằng là ở với một cái KD tệ như thế thì con edit trong tay của Ramanajake không thể có thể gượng lại được một sớm một chiều được. Nó sẽ cần phải một khoảng thời gian rất lâu, thậm chí là đến con lót cường hóa thì con edit nó mới có thể đủ ngỡ sức mạnh giống như những gì mà con edit nó đã làm được ở trong ván thi đấu thứ hai. Nó chỉ mất tầm đâu đó là khoảng 10 phút mà thôi. Đấy, còn khi mà ganh đủ edit được 3 mạng rồi, dồn lên khu vực đường trên, có stack thi vật kiếm trên người của vị tướng Ranger trong tay của anh chàng Goldsmith, và đó là một ván đấu hủy diệt hoàn toàn. Và tôi nghĩ rằng là đặc biệt người chơi đi đường vàng Prevent của Sri Lanka, tôi nghĩ rằng là nên cần phải làm rộng bể tướng của mình ra thôi. Chứ còn đâu sau trận thi đấu này thì có lẽ là tất cả những cái đội tuyển khác ở khu vực bảng D đều đã biết rằng là bài đánh của Sri Lanka họ đang khá hạn chế, đặc biệt là ở người chơi đi đường vàng, khi mà anh chàng này chỉ có thể đánh được clean mà thôi. Đúng vậy, và cái pha pick Nathan cũng khiến cho họ rơi vào cái thế bế tắc là quá nhiều sát thương phép và đối phương chỉ cần lên cho mình các giáp hoàng kim là có thể gọi là đủ khả năng chống chịu rồi. Và thậm chí ở đây thì là một cái chơi đường vàng, anh ta cũng có không hoàng kim. Đấy, những cái gì có chữ hoàng kim thì cứ lên thôi, là lên đủ hết chống chịu thôi. Và MVP chắc chắn là thuộc dành cho anh chàng Ranger này rồi. Bắn quá cháy, 903, 984 vàng trên mỗi phút và khả năng kết liễu 75%. Anh ta đi tới đâu là có gọi là điểm số gục tới đó, thực sự là quá tuyệt vời. Và trận đấu cũng chỉ kết thúc ở phút thứ 10-42. Nó cũng tương tự với cả ván đầu tiên. Nếu như ở ván thứ hai mà họ cũng đánh như vậy thì tôi nghĩ rằng trận đấu thứ ba là khó dành cho Sri Lanka. Và thực sự cái này chúng ta đã kết thúc cả trận thi đấu BO3 rồi. Và người chiến thắng sẽ là các thành viên đến từ bên phía của Pakistan. Và trong khi đó thì Sri Lanka họ pick cả 5 vị tướng, đều là 5 vị tướng ao ở trong meta đánh giải. Tôi đồng ý rằng là Kadita, Lucas hay thậm chí phần nào đó là Nathan thì nó vẫn khỏe ở trong những trận đấu xếp hạng rank nhất định. Nhưng mà vào đánh giải thì thực sự là một bộ năm nó không phối hợp được
kiểu nó không thể phối hợp được một cách nhuần nhuyễn ở trong một combat tổng đến từ bên phía của Sri Lanka. Còn trong khi đó thì Pakistan họ cứ đơn giản mà thôi, một tình huống liên kết tử mệnh cấp về, sau đó kết hợp cả thiên vân vạn biến của Sora, Chu Xin lao vào với cả xích sắc linh năng, Ranger đứng ở ngoài kết liễu nốt tất cả những mục tiêu yếu máu. Và đây chúng ta cùng nhau được xem lại thông số về lượng đồ, lượng tiền, cùng với đó là lượng sát thương gây ra gánh chịu, lượng sát thương lên rùa, cùng với đó là khả năng hồi phục đến từ cả hai đội tuyển. Và rõ ràng một con Kadita trong tay của Nisa ở trong ván thi đấu này không ai không ai kiến tạo, không ai tạo tiền đề để giúp cho Kadita trong tay của Nisa có thể kết liễu được mục tiêu lớn nữa, kết thúc đi những điểm hạ gục của Pakistan nữa. Nó khiến cho Nisa gần như ván thi đấu này Nisa mất tích luôn. Ta không hề thấy bất kỳ một cái khoảnh khắc nào của Nisa có thể được xuất hiện ở trong ván thi đấu này cả. Và như những gì mà tôi cùng với đó là anh Trọng Khoa đã phân tích rồi, Sri Lanka họ sẽ cần phải làm rất nhiều điều nếu như mà họ muốn đi sâu và đi xa sau giải đấu lần này. Vâng, một nàng Kadita phải nói là tự hòa đáp bản thân mình thành tượng luôn, mất tích luôn, chỉ có thể đứng ở nhà và làm cái trụ thôi. Chỉ có sát thương từ Kadita khi không có những sự hỗ trợ hay là đủ xanh ở trong trận đấu game thì nó cực kỳ là phế, giống như ba sát thủ khác mà thôi. Và câu chuyện về vấn đề bể tướng thì nó là vấn đề của rất nhiều đội tuyển. Rất nhiều đội tuyển thì đều có những người chơi họ bị hạn chế về cái khả năng đánh nhiều bài của mình, và chỉ cần đối thủ nắm bắt điều đó, họ sẽ khiến cho cái phần ban pick trở nên cực kỳ là đôi khi là lạ một tí, kiểu có những tuyển cấm thuần một đường thôi, cấm thuần đường giữa, như ở đây thì là cấm thuần xạ thủ là đã có thể khiến cho phía sát thương của phần Sri Lanka là không còn nhiều nữa. Họ gần như là không có cách nào để có thể là nuôi xanh được cái chơi đường vàng. Và trong trận này thì có thể họ có thể quan tâm cho đường vàng nhiều hơn thì lại để thủng mất khu vực được kinh nghiệm là người chơi edit, thì tự dưng là thủng một cánh rất quan trọng, và đó lại còn là nơi sinh ra rùa. Và chúng ta thấy rằng là sát thương từ rùa từ Sri Lanka dành ra trong trận đấu này là chỉ có 7.000 thôi, so với cả phía bên Pakistan là tận hơn 40.000, gần như là không được chạm vào rùa, chứ đừng nói là tới khả năng kết liễu. Chẳng qua là ván thứ hai là anh chàng Nissan này cũng có một pha cũng khá là hên, anh ta lao vào với Kadita và cướp được con rùa trong tay của Pakistan, cũng là một tình huống cũng khá thú vị. Nhưng mà đó chỉ là ở trong ván thi đấu thứ hai mà thôi, chứ còn đâu ở trong ván thi đấu này thì không một vết xương, thực sự là không một vết xương đến từ bên phía của Pakistan đã giúp cho đội tuyển này đã có cho mình những điểm số đầu tiên tại cục diện của bảng D. Và như tôi đã nói rồi, đấy, cục diện của bảng D thì top 1, top 2 thì bạn mới có thể chắc chắn cho mình một cái slot được. Và đó là tất cả các diễn biến của trận thi đấu cục diện bảng D giữa hai đội tuyển Pakistan đối đầu với cả Sri Lanka. Và chúng tôi xin phép được nghỉ ngơi trong giây lát trước khi đến với cả cặp trận thi đấu tiếp theo. Mong quý vị và các bạn đừng đi đâu cả, bởi vì chúng tôi sẽ quay trở lại sớm thôi.
Something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
Something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now!
Lại với vòng loại ASEAN Game Esports dành cho bộ môn Mobile Legends Bang năm 2026, và chúng ta sẽ cùng nhau chuẩn bị đến với trận thi đấu thứ tư ở trong lịch trình thi đấu của ngày thi đấu hôm nay, trận thi đấu giữa hai đội tuyển quốc gia Kazakhstan và Tajikistan. Rõ ràng là trong những trận đấu mà chúng ta đã theo dõi từ buổi sáng nay tới giờ thì chúng ta cũng đã được thấy khu vực Trung Á cũng như ở khu vực Tây Á cũng có các đội tuyển tương đối chất lượng với cái đội hình mà họ có thể thi đấu có vẻ như là chưa gọi là hoàn toàn phù hợp với meta, nhưng cái cách mà họ vận hành ở trong các trận đấu là tương đối ổn. Và ở trong trận đấu trước đó thì chúng ta đã thấy đội hình của Pakistan họ đã thi đấu Mobile Legends Bang tương đối hay, và hy vọng là ở trong trận thi đấu tiếp theo này thì Kazakhstan cùng với Tajikistan cũng sẽ cống hiến cho chúng ta một cái trận đấu phải nói thực sự là hấp dẫn. Bảng đấu của Tajikistan và Kazakhstan thì cũng sẽ là một bảng đấu bao gồm 4 đội, và rõ ràng là họ cũng sẽ cần phải có một sự cạnh tranh rất lớn ở trong từng trận đấu để có thể tìm ra tấm vé đi tiếp đến với ASEAN Games Esports tại năm 2026 của Mobile Legends Bang. Và đối với bảng B chỉ có 4 đội mà thôi. Đây sẽ là cái cơ hội mà hai đội tuyển top đầu cần phải cố gắng rất là nhiều. Và rõ ràng thì với cặp chiến thắng đầu tiên, tuy mà nói BO3 nhưng nó đã kết thúc với tỷ số trọn vẹn là 2-1. Nó không hề bị nhanh quá hay là cho chúng ta thấy được bị một chiều. Rõ ràng là các đội tuyển đến với giải đấu lần này, ngoài cái sự chuẩn bị ra, họ cũng có thêm rất nhiều các bài đánh mới với các cái dự bị, đặc biệt là các cái bài đánh out meta nhưng lại có hiệu quả ở trong meta, đặc biệt là đến từ các kỹ năng của các tuyển thủ và các cái vận động viên đến từ các đội tuyển quốc gia. Chúng ta cũng đã có được cho mình ngày thi đấu hôm nay. Vào chiều ngày hôm nay, đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta cũng sẽ ra quân với 2 cặp trận đấu lúc 16 giờ chiều, tức là 4 giờ chiều nay với đại diện của Singapore, và vào lúc 19 giờ 30 tối ngày hôm nay chúng ta sẽ có một cặp trận đấu nữa với đại diện của Indonesia. Và đây thực sự mà nói, bảng đấu A, đại diện Việt Nam chúng ta cũng sẽ gặp rất nhiều khó khăn, nhưng điều mà chúng ta mong chờ nhất đến từ cái line-up trẻ kết hợp với kinh nghiệm dày dặn của các tuyển thủ cũ đã thi đấu rất nhiều các giải đấu lớn, thì đó hoàn toàn mong chờ là chúng ta có thể vào được trong top 5. Chính xác như vậy. Đối với riêng trường hợp của bảng A thì chúng ta sẽ có là bảng nơi mà có sự xuất hiện của đội tuyển quốc gia Mobile Legends Bang Việt Nam, thì chúng ta sẽ có tổng cộng là 7 đội, và trong 7 đội đó thì sẽ lấy 5 suất. Tính ra thì cũng có cái tôi nghĩ là cũng có cái lợi ở trong cái việc mà chúng ta thi đấu với, chúng ta sẽ được cọ sát với nhiều đối thủ, nhưng mà cũng là một cái thuận lợi khi lấy top 5 thì cái khả năng chúng ta cạnh tranh với các đội tuyển khác chúng ta có thể hứa hẹn những sự bất ngờ. Ở trong cái khu vực bảng A của chúng ta thì có những nền Mobile Legends Bang rất mạnh ở trên thế giới ở thời điểm hiện tại, như là Philippines, Malaysia hay là Indonesia. Ngoài ra thì còn có Myanmar nữa. Bây giờ thì chúng ta cùng nhau đến với đội hình của Kazakhstan. Chúng ta có Akhambayev, Kusepov, Salamat, Serik và Mamilen. Đây là đội tuyển quốc gia Mobile Legends Bang của Kazakhstan, và chúng ta cũng đang được thấy các tuyển thủ cũng đang xuất hiện trên hình, nụ cười rất tươi. Có vẻ như Kazakhstan họ rất tự tin vào cái lối chơi, họ rất tự tin vào cái năng lực của mình. Kazakhstan cũng là một trong những quốc gia mà Mobile Legends Bang cũng xuất hiện khá sớm. Ở đây là đội hình của Tajikistan, chúng ta có Nemazoda, Tolibov, Omudorov, Kabilov và Nuralis Ozoda. Và phải nói là những cái tên mà cũng làm khó đội ngũ bình luận viên của chúng tôi. Thật sự đây là những cái tên mà tôi nghĩ rằng là cả tôi và Văn Trung cũng sẽ phải rất chú ý ở trong quá trình bình luận ở trong cái trận thi đấu này. Chính xác là như vậy rồi. Với giải đấu ASEAN lần này thì rõ ràng là các vận động viên tuyển thủ đến từ các quốc gia họ sẽ sử dụng tên thật, và chúng tôi cũng tương tự là như vậy. Chúng tôi cũng sử dụng tên thật. Huấn luyện viên Văn Trung và huấn luyện viên Sơn Hải rất vui khi được có mặt ở đây sau cặp trận đấu đầu tiên để tiếp tục truyền sóng tới các bạn với cặp trận đấu thứ hai giữa Kazakhstan cùng với lại Tajikistan. Để mà nói thì đều rất mong các tuyển thủ và các vận động viên đến từ các đội tuyển quốc gia sẽ thi đấu hết sức hết mình với nhiều bài đánh mới, và đặc biệt là sẽ đem đến sự bất ngờ với tính đột phá trong cái lối chơi, đặc biệt là có thể cho chúng ta trong ngày thi đấu hôm nay với các cặp trận đấu được lên sóng ở luồng sóng Việt Nam, full trận đấu theo thể thức là BO3, trọn vẹn là 3 game. Chính xác như vậy. Với thể thức BO3 thì về cơ bản thì tôi nghĩ rằng là có nhiều cơ hội. Quay trở lại với câu chuyện về bảng đấu của Việt Nam. Đấy, chúng ta có lẽ là ngày hôm nay có lẽ chúng ta sẽ quan tâm rất nhiều đến bảng đấu của Việt Nam. Thì với bảng đấu Việt Nam thì cũng đã có những cái nhận định tới từ đội ngũ chuyên gia
về Mobile Legends Bang rằng hai đối thủ chính cạnh tranh với chúng ta đó là đội tuyển quốc gia Lào và đội tuyển quốc gia Singapore. Ở thời điểm hiện tại thì có lẽ rằng tôi nghĩ rằng là thực lực của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta hoàn toàn có thể thi đấu tốt khi mà đối đầu với hai đội tuyển này. Và chưa kể là ở trong cái mô hình đội tuyển quốc gia này thì chắc chắn 100% đội hình của các quốc gia sẽ phải sử dụng đó là các các tuyển thủ mà theo quốc tịch của quốc gia đó, và điều này nó cũng sẽ là một cái lợi thế khi mà các đội tuyển Việt Nam ở thời điểm hiện tại, các đội tuyển mà đang thi đấu ở trong hệ thống giải chuyên nghiệp của Việt Nam của chúng ta hiện tại thì đều sử dụng đó là các tuyển thủ Việt Nam. Đấy, ví dụ như nòng cốt chính của hai đội tuyển cấu thành nên đội tuyển quốc gia Mobile Legends Bang Việt Nam đó là Sài Gòn Phantom và Endgamer, thì chúng ta cũng sử dụng các nhân lực chủ chốt phần lớn là người Việt. Và đội hình này thì tại SEA Games 33 diễn ra vào năm ngoái diễn ra vào tại Thái Lan. Đấy, thì chúng ta cũng đã thấy rằng là đội tuyển quốc gia Mobile Legends Bang Việt Nam chúng ta đã có thể thi đấu tốt, và có thời điểm nhá là chúng ta đã thi đấu ngang ngửa với cả một trong những đội tuyển rất mạnh ở thời điểm đó là đội tuyển Myanmar. Và thậm chí là chúng ta còn quay trở lại với SEA Games thì chúng ta còn thắng cả đội tuyển quốc gia Indonesia một ván đấu. Chúng ta thắng một ván đấu trong một trận đấu BO5. Thì đó là những cơ sở để cho chúng ta thấy rằng khi thi đấu dưới màu cờ sắc áo, khi thi đấu dưới gọi là màu áo của đội tuyển quốc gia Việt Nam thì rõ ràng là Mobile Legends Bang, đội tuyển quốc gia Mobile Legends Bang của Việt Nam chúng ta có thực lực để có thể vượt qua được những cái đối thủ ở cái bình diện đội tuyển quốc gia. Và đây cũng sẽ là một cơ sở để chúng tôi có thể tin được rằng là trong cặp thi đấu đầu tiên của ngày hôm nay giữa đội tuyển quốc gia Mobile Legends Bang Việt Nam và Singapore thì chúng ta sẽ đâu đó có những cơ hội, có những lợi thế để có thể trở thành người chiến thắng và giành lấy điểm số quan trọng ở trong cặp thi đấu này. Chúng ta chưa cần biết là tỷ số của chúng ta ở trong giải đấu như thế nào, nhưng nếu chúng ta đánh bại được hai đối thủ ở trong bảng thì gần như là chắc chắn chúng ta sẽ có cho mình đó là vị trí top 5, đúng không? Thì chắc là như vậy rồi. Đấy là một cái điều mà chúng ta sẽ hoàn toàn mong muốn tới, và đã bắt buộc sẽ có một cái phần chuẩn bị chỉn chu hơn trước khi đến với cặp trận đấu mà ra quân vào chiều ngày hôm nay. Còn đối với cặp trận đấu hiện tại, Kazakhstan cùng với lại Tajikistan đang sắp sửa đến với cái phần giao lưu ở ngay cái khu vực Ban Pic rồi. Sự tập trung rất là lớn, chúng ta đã thấy được những cái nụ cười đến từ bên phía team của Kazakhstan trước khi bước vào cặp trận đấu này. Rõ ràng họ cũng đã có một cái tâm lý và sự điều chỉnh chiến thuật đối với ban huấn luyện viên và các cái vận động viên tuyển thủ đến từ đội tuyển quốc gia này với sự chăm chút nhiều hơn. Còn đối với bên phía team của vận động viên đội tuyển của Kazakhstan thì rõ ràng đấy cũng sẽ là một cái phần thử thách để cả hai đội có thể va chạm nhiều hơn, đặc biệt là đối với các cái điểm số rất quan trọng. Họ sẽ cần làm sao có được cho một cái trận thắng, đặc biệt là trận thắng 2-0 càng tốt. Nếu 2-1 cũng được, nhưng mà 2-0 chắc chắn sẽ là luôn luôn là một cái lợi thế tốt hơn rất là nhiều để có thể giữ được cái vị trí top 2 tại bảng B. Và chỉ cần trong top 2 thôi, đó, cái cơ hội ở lại giải đấu ASEAN Game Esports Event lần này của Mobile Legends Bang Warriors sẽ rất là cao. Chúng ta sẽ cần thêm một khoảng thời gian nữa để đến với phần ban pick. Nói về cặp trận đấu đầu tiên đi, với chiến thắng là 2-1 đi, thì rõ ràng bên phía team vận động viên của Pakistan họ cũng đã có những cái sự lựa chọn mới, và Sri Lanka cũng có những cái bài đánh ở đặc biệt là vị trí của Edit. Khá bất ngờ khi Edit đã quay trở lại ở trong một cái ván thi đấu, và đặc biệt có cả first pick trước là vị trí của Akai. Thường chúng ta sẽ thấy được Akai sẽ thời điểm hiện tại không còn xuất hiện ở vị trí drum nhiều nữa, nó sẽ đi rừng nhiều hơn. Và cái việc mà bên phía team của Sri Lanka họ lấy con Akai này đi drum, nó đồng thời nó tạo được sự bất ngờ. Thứ hai, nó vừa đem lại một cái sự hiệu quả nhất định khi đẩy lui được cái bộ đôi hai lốt kết hợp với lại con bài Thamert đến từ bên phía team của đối phương ra khỏi cái giao tranh. Và như vậy đã có những cái phần bàn pick đầu tiên đến từ bên phía team của Kazakhstan cùng với lại Tajikistan. Và đây sẽ là cấm đi cho mình Fire, Universe và Faya đến từ Kazakhstan. Rõ ràng là họ cũng nghiên cứu khá nhiều về các cái chất tướng meta ở khu vực đường trên để có được cho mình cái kèo đánh Baguito, Suyu và cả God sớm đến từ bên phía team Kazakhstan. Thì sao như vậy? Phía Kazakhstan họ pick một đội hình phải nói là cực kỳ hợp meta, chuẩn meta luôn. Và rõ ràng là việc mà Kazakhstan họ có được mình một đội hình chuẩn meta này sẽ là một lợi thế để cho họ có thể thi đấu tốt. Nhưng mà nói thì phía của Tajikistan họ cũng pick một đội hình cũng không kém phần gọi là chuẩn xác, khi mà có Lapu Fedrin, những vị tướng đang rất mạnh ở thời điểm hiện tại, cùng với cả carry. Chúng ta có Basia, Harit và Marcel đã bị cấm đi. Moscow đã bị cấm đi ở trong ván thi đấu này. Tới từ phía Tajikistan.
Phía của Tajikistan họ mang đến một đội hình nhất xạ tứ nô, họ sẽ đánh về giai đoạn cuối game khi mà họ sẽ tập trung vào carry. Trong khi đó thì phía Kazakhstan, và với việc họ pick carry sớm nha, thì có lẽ Kazakhstan sẽ cần phải suy tính về việc là có nên pick những chất tướng chống chịu ở trong ván thi đấu này hay không, bởi vì đó sẽ có thể trở thành con mồi dành cho carry ở trong tình huống giao tranh. Jusin cũng là vị tướng đã bị cấm đi tới từ phía đội tuyển quốc gia Kazakhstan. Kazakhstan họ cũng đang hướng tới việc kiểm soát tốt khu vực đường giữa, và việc cấm đi cho mình đó là Jusin là một trong những yếu tố quan trọng. Tương tự như vậy, YV cũng đã bị cấm đi. Như vậy thì phía ở bên Tajikistan họ sẽ chỉ có sự lựa chọn với Zetian nếu như họ muốn sử dụng ở trong cái bài hỗ trợ cho Fedrin và Lapu Lapu lao lên. Atlas cũng đã bị cấm đi. Phải nói là ở những thời gian gần đây thì Atlas đang nổi lên như là một vị tướng nổi lên trở lại ở trong lối chơi của Mobile Legends Bang Bang, thì là một vị tướng có khả năng kiểm soát rất tốt những cái tình huống băng cắt vào tới đối phương. Quyết định sử dụng cho mình đó là Kimmy, nhưng Tajikistan họ đang tạo ra một cái gánh nặng bắt phía của đội tuyển quốc gia Tajikistan phải nuôi tới 2 xạ thủ ở trong giai đoạn đầu game. Beleric một sự lựa chọn tương đối thú vị tới từ Kazakhstan. Ngày hôm nay Beleric xuất hiện ở cặp trận đấu đầu tiên rồi, và nó đang chưa có một cái tỷ lệ thắng đủ đẹp, bởi vì cái việc mà Beleric ở thời điểm hiện tại nó không còn quá nhiều cái khả năng gọi là cơ động cao nữa. Nó sẽ cần phụ thuộc rất nhiều việc bạn mở đẹp hay không, và có thể là chống chịu được dành cho đồng đội của mình với góc tạo combat đủ ổn. Bên phía team đối phương thì họ có các cái chất tướng thả diều và diệt tanh rồi. Carrier cùng với lại Kimmy rõ ràng là sẽ cần phải farm rất là nhiều và nuôi cực kỳ lâu để có được cho mình một cái chỉ số đồ đủ ổn. Ui, Fedin kết hợp với Matilda, một cái bài đánh sách giáo khoa rất lâu chúng ta đã thấy quay trở ngược lại để tạo sát bảo và tăng khả năng cơ động và kiểm soát đường dành cho bên phía mục tiêu dành cho bên phía team của Tajikistan đã được lấy. Như vậy thì họ sẽ có một cái bộ khung vòng ra sau và bắt vào vị trí của God rất dễ, hoặc thậm chí là cả Bruno đến từ bên phía team Kazakhstan nhé. Đó sẽ là một cái bài đánh mà bắt buộc God cùng với Bruno sẽ cần phải giữ vị trí khá là nhiều. Còn đối với giai đoạn đầu tiên thì Suzu sẽ là một cái vị tướng mà có đủ áp lực để có thể cạnh tranh mục tiêu được với bộ kỹ năng cơ động của anh ta, và Beleric sẽ phần nào đó hạn chế được cái khả năng lao vào đến từ Fedin cùng với Lapu Lapu. Thật ra tôi vẫn đánh giá cao đội hình của Tajikistan hơn ở trong cái cặp thi đấu này, khi mà thực tế thì Beleric cũng là một vị tướng đủ ổn ở thời điểm hiện tại. Tuy nhiên thì cái tác động của Beleric ở trong tình huống giao tranh trước khi mà nó đạt cho mình đó level 4 sẽ là một dấu hỏi, và điều này có thể khiến cho phía Kazakhstan nó mất đi khả năng kiểm soát ở khu vực đường giữa ở trong giai đoạn đầu game. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đến với ván thi đấu đầu tiên trong cặp thi đấu giữa hai đội tuyển quốc gia Kazakhstan và đội tuyển quốc gia Tajikistan, bộ môn Mobile Legends Bang Bang nằm trong vòng loại của ASEAN Games 2026. Ta sẽ đến với khu vực đi rừng. Như vậy là thay đổi vòng rừng. Như vậy đây là bản cập nhật mới. Đây là bản cập nhật Hirara mùa 41 của Mobile Legends Bang Bang. Vừa mới cập nhật một ngày thì đưa vào thi đấu ngay. Rõ ràng đây cũng sẽ là một trong những cái điều mà khiến cho các đội tuyển họ sẽ cần phải tính toán về vòng rừng. Tổng lượng kinh nghiệm ở trong rừng sẽ không thay đổi. Tuy nhiên thì cái hành trình đi rừng nó sẽ thay đổi một chút, khi mà búa tím và búa cam ở thời điểm hiện tại sẽ được giảm bớt đi cái lượng kinh nghiệm được nhận. Trong khi đó những con quái rừng còn lại thì sẽ tăng lượng kinh nghiệm lên. Điều này sẽ khiến cho việc tính toán xem ăn cho mình đó là con quái nào trước sẽ là một điều quan trọng. Mà vừa rồi thì Fedrin trong tay của Kabilov quyết định sẽ lấy cho mình đó là con thằn lằn trước, thay vì là đi một đường bùa quen thuộc như là vòng rừng thông thường. Đây là một điều chỉnh và sẽ khiến cho các người chơi sẽ cần phải tính toán. Bây giờ ăn bất kỳ một con quái rừng nào ở trong phần rừng trong giai đoạn đầu game chắc chắn sẽ lên cho mình đó level 2, và bạn không nhất thiết phải ăn cho mình con bùa trước. Nếu như đi rừng theo kiểu của Seric này thì anh ta sẽ bị lỡ mất đi con thằn lằn, và anh ta sẽ bị lỡ đi một lượng kinh nghiệm tương đối đáng kể, và Fedrin đã di chuyển sang đây. Chúng ta nhìn thấy cách đi rừng của Fedrin, anh ta ăn từ con thằn lằn và anh ta ăn đến con bọ cánh lửa nhanh hơn so với cả Suyu. Mặc dù về mặt lý thuyết thì Suyu sẽ là vị tướng đi rừng nhanh hơn so với cả Fedrin, nhưng rõ ràng là Tajikistan đã nghiên cứu rất kỹ cái bản cập nhật mới này và đã dẫn về một lượng level tương đối đáng kể tới từ phía của Fedrin so với cả Suyu ở trong giai đoạn đầu game. Đây có lẽ là một trong những thứ mà khiến cho chúng ta sẽ cần phải rất chú ý. Ví dụ sao thì bản cập nhật mới cũng mới chỉ ra được có một ngày thôi. Và bây giờ thì đó là một pha chiếu đẹp rất tốt tới từ God Salamat, ép đối phương phải lùi về. Nhưng vừa rồi thì Kabilov anh ta có một vòng rừng đẹp, anh ta lên level 4 trước, nhưng anh ta lại quyết định là không di chuyển ra rùa và vẫn tập trung ăn cho mình đó là mục tiêu.
Điện thờ Khải Sơn lao vào một tình huống tìm kiếm của Kimi, nhưng đó là một cái pha giật ra một cách an toàn đến từ bảo kê của gió thiêng mở đường Mathida. Có được vòng rừng đầu tiên kinh nghiệm vượt trội hơn đến từ Camilo, nhưng anh ta lại không tận dụng nó để tiến ra khu vực hàng rùa, và cũng là một cái tình huống mà sử dụng bộ kỹ năng tốt đến từ God trong tay của Salamas, và nó đem đến cái khả năng câu kéo đi 2 phép bổ trợ, trong đó có một tốc biến đến từ Mudoros, và đã là con rùa thần đầu tiên gỡ gạc lại một chút cái bất lợi ở vòng rừng đầu đến từ bên phía team của Karatan. Và bây giờ thì họ cũng đang đợi cơ hội để có thể quay trở ngược lên khu vực cánh đường trên, nơi mà con rùa thần thứ hai sẽ xuất hiện sau khoảng tầm 70 giây nữa. Áp lực phần nào đó sẽ được đặt lên vị trí của hai người chơi đường vàng, khi rõ ràng đây là một cái hướng đi mà có thể nói là can thiệp vào cánh sớm này. Đang có tín hiệu đèn đỏ đến từ bên phía team của Tarikitan, và dường như cảm nhận được cái việc mà nguy hiểm đến từ Bruno đã rút lui về rất an toàn. Xạ thủ của Karatan sẽ bỏ qua đi một khoảng thời gian rất là nguy hiểm nếu anh ta đánh cao. Đây là chiêu cuối, Beric trong bụi giữ chân được Freddy lại, sát thương là quá nhiều. Camilo ngay lập tức nằm xuống với sát thương được trả ra đến từ con vợt trong tay của Salamas. Và đó sẽ là một tình huống mà rình rập rất có ý đồ với tình huống lao vào trước dụ kèo của Cyrix. Và bên phía team của Karatan vươn lên dẫn trước về 1.400 tiền, đang có khóa kép bật lên đến từ Kare. Thì cái vấn đề là không có khoảng cách, và đồ thì giai đoạn đầu game của Kare cũng không phải là cái vị tướng xạ thủ có thể gây sát thương vượt trội được, và thậm chí Bruno đang là người có thể bắn trả ngược lại lượng sát thương chí mạng có thể là đau hơn so với Kare ở phía bên phía của Tajikistan. Có vẻ như Tajikistan, đội tuyển quốc gia Tajikistan họ đang đánh tương đối chậm, nhưng khả năng phối hợp của Kazakhstan cực kỳ đáng nể. Lại là một tình huống sử dụng 4 người để ganh vào khu vực đường giữa. Và lúc này thì chênh lệch đã là khoảng 2.000 tiền. Con rùa vẫn đang nằm trong quyền kiểm soát của đội tuyển quốc gia Kazakhstan. Một pha lao vào với đấu sĩ bất khuất nhưng không trúng ai cả. Và Mamelen là người có nó bị mạng ở vị trí của Tolibov. Tiếp tục lao vào, Ceric đang sử dụng cho mình Kion Lăng Vân gây sát thương vào vị trí của người chơi và tuyển thủ sử dụng carry. Và rõ ràng là phía Tajikistan, cho dù họ đang pick một đội hình tôi nghĩ là tương đối đẹp, những cái khả năng phối hợp tới dự đội tuyển quốc gia của Kazakhstan là vượt trội hơn rất nhiều ở thời điểm hiện tại. Lấy được đi cho mình đó là cái trụ khu vực đường giữa và nâng chênh lệch lượng tiền lên con số là 3.200 tiền. Lúc này thì Ceric level ranking của anh ta đang là cao nhất, với sau 2 con rùa thì rõ ràng lúc này anh ta vượt rất xa so với Kamilov, người chơi đi rừng, tuyển thủ đi rừng tới từ đội tuyển quốc gia Tajikistan. Rõ ràng là đây là một trận đấu mà tôi nghĩ là cái việc mà lựa chọn Beric là nó cũng có điều hợp lý. Một pha xử lý Beric đã sử dụng cho mình đó là chiêu cuối để có thể khiến cho Kamilov bị chững lại, không thể sử dụng được cho mình đó là kỹ năng, đặc biệt đó là thiên tinh chạm. Và đó là lúc mà cái khả năng dồn sát thương tới từ Salamat và Ceric lên tiếng. Lúc này thì Mamilen đang đợi ở cái bụi trạc 3. Một pha lao vào đấm với Pakito. Kỹ năng sử dụng Pakito rất tốt, anh ta chỉ tốn 1 stack để anh ta clear toàn bộ đợt lính. Và nếu như Lapu có ý định ra đánh thì 2 stack còn lại sẽ là đủ hiện được full combo. Tính toán rất tốt, phải nói là về mặt kỹ năng cá nhân tôi đang đánh giá phía của Kazakhstan là rất hay. Lúc này thì Nemazoda muốn gây áp lực vào Salamat, có lẽ câu chuyện hơi khó. Ceric lao vào vũ điệu chạm phách, lấy đi cho mình một nửa lượng máu tới từ Nemazoda. Và bây giờ tiếp tục đánh sâu vào, cực cay tới tình huống rút ra của Ceric. Và anh ta quay trở lại với Kion Lăng Vân để có thể tấn công tiếp vào cái trụ này. Đánh quá vượt trội tới từ đội tuyển quốc gia Kazakhstan. Và bây giờ thì đội tuyển quốc gia Kazakhstan họ tiếp tục gây áp lực vào khu vực tường trên. Họ sẽ muốn lấy đi đó cái lớp giáp vàng này trước khi hướng tới, và tôi đang định nói là hướng tới con lót, nhưng thực ra bây giờ mới là thời điểm của con rùa thứ 3 mà thôi. Mã năng huyền bí đã xảy ra, và Tolibov cũng lại phải rút về. Rất khó khăn cho Tajikistan ở trong trận thi đấu này. Khi mà Tajikistan vẫn chưa bắt nhịp được với trận đấu, họ đọc meta tốt, nhưng cái vấn đề họ áp dụng vào các cái tình huống giao tranh trước đó tiếp theo thì nó lại không đem lại cái hiệu quả gì cả. Và bây giờ thì phía team Karatan đang là đội tuyển vượt trội hơn. Pakito 3-0 cái đấm rất đau. Và đó là một tình huống mà tranh chấp cướp luôn cho mình cái bùa tím trong khu vực phần rừng. Trong thời gian mà 4 người còn lại đến từ bên phía team Karatan có được cho mình một cái việc mà lấy được bùa tím đối phương, thì đã có thêm một con rùa thần cuối cùng dành cho bên phía team Karatan rồi. Bây giờ thì người kẹt lại sẽ là vị trí của Camilo, mất rất nhiều lượng máu, tốc biến được đầu tư đến từ Kare để có thể thoát lui đi. Và người kẹt lại chắc chắn sẽ là Camilo rồi, không còn phép bổ trợ và chiêu thức gì để có thể cứu anh ta cả. Gió thiêng mở đường, nhưng cái vấn đề bây giờ là cái gió thiêng đó chỉ đưa một mình Mathida về mà thôi. Tốc biến cũng phải được đầu tư từ Lapu. Đấu sĩ bất khuất đã phải đầu tư thêm một lần nữa để can thiệp
với việc mà giữ được anh ta an toàn để rút lui về. Karotan vượt trội hơn rất là nhiều, mới 7 phút thi đấu thôi, toàn bộ dàn trụ ở tuyến ngoài đã được bóc sạch đi hết. Và đúng là con Beric khi mà ở giai đoạn đầu game chưa có được cho mình cấp độ 4 sẽ cần phải đánh lui rất là nhiều, nhưng khi đã đạt cho mình cấp độ 4 thì áp lực tạo ra là rất nhiều. Lao lên hơi tự tin rồi, Fedin trong tay của Camilo dường như một thân một mình, và nó khiến cho cái việc ép nhà sẽ khó khăn hơn rất là nhiều khi cái khả năng chống chịu đang bị hạn chế đi. Tiếp tục là bi cầu thả trúng, Eric lao vào và hạ gục đi Matilda. Đường trên sẽ là một trụ kèm theo đường lính cường hóa, liên tục những tình huống thả bi cầu. Khi đã có được các món trang bị theo thời gian hồi chiêu thì God sẽ farm chiêu gần như là liên tục, và 2 pha bi cầu chuẩn xác nó khiến cho cái lượng máu đến từ Kimi và Carrier, hai chủ lực chính bên phía team của Tajikistan không được chơi game, và trụ đường giữa đang rất dễ để có thể bảo đi. Như vậy sẽ có được cho mình ít nhất là thêm một đường lính cường hóa nữa trước khi đến với con ruột con lót thần đầu tiên. Thực sự là đang là một pha đánh ngược trở lại, đó là đại bàng trao luyện chúng tới 4 người, nhưng vấn đề là không có lượng sát thương được tạo ra tới từ Murodon. Một pha mà thực sự là muốn đánh với ra tới Tajikistan, nhưng vấn đề là đội tuyển quốc gia Tajikistan họ đang kém đối phương tới gần 11.000 tiền chênh lệch, và với 11.000 tiền chênh lệch ở thời điểm hiện tại thì rất khó để có thể hạ cùng được bất kỳ một thành viên nào trong đội tuyển quốc gia Kazakhstan. Hôm nay thì Salamat cùng với Seric đánh rất thoải mái thôi. Những vị tướng của họ là những vị tướng thiên về lăn quả cầu tuyết, và lúc này thì họ đã thành công trong việc tạo ra một cái chênh lệch rất lớn và tiếp tục lao vào một pha combo không thực sự tốt tới từ Paquito trong tay của Mamilen. Tuy nhiên thì phía bên này con Lord đang được ăn đi, chỉ cần 2 người thôi. Sát thương tới từ Salamat và Seric ở thời điểm hiện tại là quá nhiều. Salamat vẫn đang di chuyển lên khu vực đường trên, muốn có một pha tấn công ở vị trí Kabilov. Tuy nhiên thì tôi nghĩ là trận đấu này có lẽ là nó sẽ chỉ kết thúc trong đâu đó khoảng 1-2 phút nữa, sau khi mà con Lord xuất hiện. Hoặc có thể cũng chẳng cần con Lord, với lượng tiền chênh lệch như thế này và với chất tướng mạnh ở trong giai đoạn đầu game thì có lẽ là đội tuyển quốc gia Kazakhstan họ sẽ nhanh chóng hạ gục những thành viên của đối thủ, cùng với việc là phá hủy đi nhà chính và lấy đi cho mình đó là điểm chiến thắng đầu tiên ở trong cặp thi đấu này. Salamat đánh quá nhàn và bây giờ thì lao vào tấn công và tiếp tục có được mình những mạng hạ gục, và Tolibo cũng là người đã phải nằm xuống. Chỉ còn lại Nemazoda nhìn nhà chính của mình bị phá hủy, và đó sẽ là dẫn trước 1-0 ở trong cặp thi đấu này dành cho đội tuyển quốc gia Kazakhstan trước đội tuyển quốc gia Tajikistan. Chúng ta được nhìn thấy sự vượt trội tới từ phía của đội tuyển quốc gia Kazakhstan, rõ ràng về mặt kỹ năng cũng như về mặt chiến lược chơi và cái khả năng phối hợp team 3, team 4 ở trong tình huống tổ chức tấn công. Thì những thành viên của đội tuyển quốc gia Kazakhstan họ đã làm quá tốt ở trong ván thi đấu này, và chỉ mất hơn khoảng 10 phút để có thể mở điểm ở trong cặp thi đấu này. Hoàn toàn đồng ý. Kazakhstan với một cái lối chơi kỷ luật hơn, và rõ ràng họ bắt nhịp với trận đấu ở giai đoạn sau tốt hơn rất nhiều, và các vị tướng phù hợp ở trong cái việc combat. Đã có một cái vòng dừng đầu tiên được rất sáng đến từ bên phía team của Tajikistan, nhưng mà họ không tận dụng được, và từ cái khoảng cách mà Fedin không làm ra được cái điều gì khó khăn thì họ cần phải nuôi tận 2 vị tướng xạ thủ của mình trong đội áp đội hình. Rất thiếu lượng kinh tế và rất thiếu nguồn trang bị đến từ hai chủ lực này, không thể bắn qua được Beric, và dường như là gót bên phía bên kia lại quá xanh. Cái khả năng thả diều trở ngược lại hay là một con Suyu trong tay của người chơi lên rừng với phía team Karotan nó lại là vượt trội hơn rất là nhiều. Và đây sẽ là MVP trong ván thi đấu vừa rồi, vâng, đó là Beric trong tay của Kusepron. Và đúng thực sự là như vậy, anh ta có những cái tình huống chiêu cuối trúng được ít nhất là 2 đến 3 người và tạo ra cái cơ hội giao tranh cực kỳ lớn trong những tình huống quyết định đến từ Karotan. Chúng ta nhìn thấy cách lên đồ của Beric ở thời điểm hiện tại, lên thẳng giáp răn đe đầu tiên để đảm bảo là mình sẽ không bị hạ gục ở trong một tình huống giao tranh. Cái giáp răn đe, cái nội tại hồi máu của nó, hồi lại lượng sinh lực của nó là rất quan trọng đối với các vị tướng tanh ở thời điểm hiện tại. Đó là lý do vì sao mà giáp răn đe bây giờ thường được ưu tiên ở trong các trận đấu thi đấu. Chúng ta nhìn thấy quá vượt trội, đó là 4 mạng hạ gục, 4 điểm hạ gục dành cho Seric và 6 điểm hạ gục dành cho Mamilen. Thực sự đây là một trận đấu, tôi hơi bất ngờ là God trong tay của Salamat lại chỉ có được bình duy nhất 1 mạng hạ gục, 1 điểm hạ gục từ đầu ván thi đấu mà thôi, với 12 hỗ trợ. Và lượng sát thương gây ra là vượt trội, gần như gấp đôi, 137.900 so với 67.000 tới từ phía Tajikistan. Và thật ra thì bản thân đội hình của Tajikistan họ không có nhiều cơ hội để có thể đánh ngược trở lại ở trong những cái tình huống giao tranh ở trong dạng đầu game. Những chất tướng như Paquito, Beleric
God và Suyu là rất mạnh để có thể đưa vào trong tình huống giao tranh. Và rõ ràng đây là một trận đấu mà tôi nghĩ là phần thắng vượt trội nghiêng về phía Kazakhstan là điều mà chúng ta đã nhìn thấy đâu đó sau khi mà con rùa đầu tiên được hạ gục bởi phía Kazakhstan. Họ tập trung đội hình rất nhanh với 4 người, sau đó thì tập trung lấy con rùa và đánh ngược trở lại vào trong đội hình của Tajikistan. Đến con rùa thứ hai thì có vẻ như Tajikistan họ đã tập trung sớm hơn, nhưng cái sự vượt trội trong việc kiểm soát và cái quan trọng là chất tướng. Chúng ta nhìn thấy cái tình huống mà họ rất tự tin khi mà Fedrin của Tajikistan lao lên để có thể tấn công vào những thành viên của phía bên Kazakhstan, thì đội tuyển quốc gia Kazakhstan Beric chạy ra nhẹ nhàng đặt cho mình một cái chiêu cuối, và chiêu cuối đó là đủ thời gian giữ chân để cho God có thể sử dụng ma năng huyền bí để đưa đối phương gọi là lên bảng đếm số với một điểm hạ gục dễ dàng. Thì thật ra ở thời điểm hiện tại thì một số các cái vị tướng có khả năng giữ chân ở trên diện rộng như Beric khá phù hợp khi mà kết hợp với cả God. Chúng ta nhìn thấy là sau khi mà God trở lại, chúng ta thấy một số vị tướng giữ chân như kiểu Glue bắt đầu lên ngôi. Beleric rất dễ chơi, con Beric thực sự rất dễ chơi. Ở giai đoạn đầu game thì thường là các tướng đánh xa, tướng xạ thủ thì họ sẽ né phải giao tranh với Beric. Còn Beric nó cũng có khả năng tự hồi máu. Beric nó sẽ chỉ gặp vấn đề khi mà đối đầu với các vị tướng đánh theo sát thương trên đòn đánh, thì cái nội tại của Beric nó sẽ không quá hiệu quả. Chứ còn đối với cả những vị tướng mà phải đánh tay ở trong giai đoạn đầu game, hoặc là những vị tướng mà phải sử dụng chiêu thức liên tục, thì những cái chiêu mà bắt đối phương phải sử dụng đòn đánh tay như Beric lại mang lại rất nhiều hiệu quả. Và tôi nghĩ là cái sự lựa chọn Beric ở trong ván thi đấu vừa rồi là hoàn toàn chuẩn xác tới từ đội tuyển quốc gia Kazakhstan. Vâng, rút ra được cái kinh nghiệm ở ván thi đấu cặp trận đấu đầu tiên, cặp trận đấu thứ hai, Kazakhstan họ đem đến Beric hiệu quả hơn rất là nhiều. Và thật ra thì đến một phần nào đó các cái vị tướng xạ thủ, hai xạ thủ ở phía đối phương là pick lựa chọn tương đối sớm, giống như kiểu một món quà để cho Kazakhstan họ có thể tự tin sử dụng Beric như một cái việc mà khắc chế vào các vị tướng lao vào và các vị tướng xạ thủ đánh tay nữa. Rõ ràng thì phần bán pick và lối triển khai tốt hơn rất nhiều đến từ bên phía team Kazakhstan, đang cho phép họ có được cho mình một điểm số dẫn trước đội tuyển quốc gia bên phía team của Tajikistan. Với cái mặt tâm lý như thế này thì cái Tajikistan chắc chắn sẽ cần phải củng cố lại cái phần chuẩn bị của mình ở ngay cặp trận đấu thứ hai. Trận này thì tôi nghĩ là phía Tajikistan tôi cũng nghĩ là họ nên thay con tướng đi đường giữa và một con khác thay bằng Kimmy. Tôi đã nghĩ đến Zetian hoặc là nghĩ đến một vị tướng mà sẽ cái tác động của nó trong tình huống giao tranh giai đoạn đầu game sẽ lớn hơn. Một vị tướng mà có khống chế, chúng ta có Zetian có thể sử dụng ở trong giai đoạn đầu game rất ổn. Zetian có thể kết hợp với Mathilda và Fedrin rất ổn để có thể tạo ra một tình huống có khả năng khống chế tổng và tạo điều kiện cho Fedrin có thể tiếp cận và giữ chân đối phương. Nhưng tất nhiên là họ sử dụng cho mình đó là Kimmy. Và Kimmy thì không khác gì một món quà dành cho Beric rồi. Cái lượng sát thương của Kimmy trong giai đoạn game gây lên Beric là không quá đáng kể, nhưng cái đòn đánh cái đòn đánh gây ra liên tục tới từ Kimmy thì rất dễ giúp cho Beric kích hoạt cho mình đó là cái nội tại để có thể tạo ra những cái dây gai tấn công ngược lại vào phía thành viên của đội hình của Tajikistan. Chưa kể là cái đội hình này nó tương đối mỏng bởi vì họ chỉ có duy nhất một vị trí chống chịu đó là Fedrin mà thôi. Còn trong khi đó thì Lapu Lapu ở vai trò đấu sĩ thì những tình huống vào tới từ Lapu Lapu nó cũng không thực sự hiệu quả, và điều này nó khiến cho phía Tajikistan bị vỡ cái đội hình rất là nhanh. Đây là phiên bản mới và chúng ta đã bắt đầu nhìn thấy những cái sự thay đổi về cách đi rừng, và chúng ta đã nhìn thấy ngay lập tức là đã có một đội đó là Tajikistan họ áp dụng cái chiều đi rừng mới. Thì nói chung là đi rừng thì về cơ bản thì đối với cả những vị tướng mà có tốc độ đi rừng nhanh như là Suyu thì tôi nghĩ là nó không thay đổi quá nhiều. Những vị tướng mà có khả năng ăn quái rừng nhanh với các chiêu thức thiên về khả năng tấn công thì có lẽ tốc độ đi rừng các bạn ăn bùa tím bùa cam trước hay các bạn ăn các con quái nhỏ trước nó không khác biệt lắm. Nhưng với những vị tướng mà có lượng sát thương nhỏ và thiên về khả năng kiểm soát rừng, đấy, kiểm soát mục tiêu lớn thì có thể là sẽ cần phải điều chỉnh lại cái mốc đi rừng một chút. Tuy nhiên thì cái việc đi rừng bây giờ thì nó dễ thở hơn, bởi vì bây giờ cái sát thương cơ bản của trừng phạt và sát thương nâng cao của trừng phạt đều đã được tăng tiến lên. Tức là bây giờ chúng ta sẽ trừng phạt được nhiều sát thương hơn lên các con quái rừng, và việc đi rừng nó cũng sẽ nhẹ nhàng hơn. Ngoài ra thì nó cũng sẽ hạn chế bớt một số những cái trường hợp mà bị tướng của đối phương cướp rừng. Ví dụ như là trường hợp của Kaza thì bây giờ cái chiêu thức của Kaza, cái đòn đánh thường Kaza mà kèm theo nội tại ấy, thì sẽ không sát thương sẽ không to hơn so với cả cái trừng phạt nữa. Thì nó cũng sẽ giúp cho cái việc đi rừng ở từ phiên bản này của Mobile Legends Bang sẽ nhẹ nhàng hơn, Và rõ ràng là
các đội tuyển họ đã có những cái sự cập nhật rất nhanh, nhưng phải nói là tôi vẫn đang chờ đợi những cái sự xuất hiện của những vị tướng mới để tăng sức mạnh. Ví dụ Ruby là một trong những cái vị trí mà được tăng sức mạnh rất mạnh ở trong Mobile Legends Bang Bang. Ở thời điểm hiện tại, sáng nay tôi cũng đã có lướt qua một lượt, phải nói là cái chain log của phiên bản S41 nó quá dài. Nó đâu đó khoảng gần 30 vị tướng, khoảng 25-30 vị tướng là sẽ có sự ảnh hưởng. Có một số vị tướng thì sẽ được hưởng lợi từ cái cách lên đồ mới. Ví dụ khi bây giờ ở thời điểm hiện tại chiến dịu Berserker nó có cho mình đó là khả năng gây sát thương chuẩn, thì chúng ta sẽ có một cái kiểu xạ thủ đánh chí mạng đấy, nhưng mà vẫn có thể gây sát thương lớn lên các vị tướng chống chịu. Đấy, thì bây giờ chúng ta sẽ có một cái kiểu một cái kiểu xạ thủ, vai trò xạ thủ mà tôi nghĩ là xạ thủ lai. Trước đây thì chúng ta sẽ chỉ có lên hiệu ứng đòn đánh để chống lại các vị tướng tanh, hoặc là chúng ta sẽ lên sát thương chí mạng để có thể tấn công vào các vị tướng gọi là mỏng của đối phương. Đấy, theo hai thiên hướng, nhưng mà bây giờ sẽ có theo kiểu là lai, vừa lên hiệu ứng đòn đánh vừa lên cho mình đó là sát thương chí mạng. Thì có lẽ là sẽ có thêm nhiều những cái phương thức mà xuất hiện, đặc biệt là bắt đầu từ giải đấu này. Giải đấu này cũng rất là thú vị, chúng ta diễn ra ngay sau một ngày sau khi cập nhật phiên bản mới của Mobile Legends Bang Bang. Map thi đấu tiếp theo sẽ là mây bay, và đây sẽ là một map thi đấu mà tôi nghĩ là nó có lợi cho đội tuyển quốc gia Kazakhstan. Cái khả năng tập hợp của họ tốt và khả năng ra đường của họ nó sẽ được cải thiện hơn rất là nhiều. Vâng, họ luôn luôn chú ý tới các cái việc kiểm soát cái vòng dừng đầu và cái lối triển khai di chuyển rất là nhanh theo cái hướng giao tranh 3, 4, 5 người. Và các vận động viên đến từ đội tuyển quốc gia Kazakhstan họ lại tận dụng cái việc combat nó hiệu quả nhiều. Đâm ra là cái map bay này cho phép là các đội tuyển sẽ di chuyển ở phần đường giao tranh được nhiều nhịp hơn. Và bên phía team của Tajikistan sẽ là một cái việc mà họ sẽ cần phải thử thách và đưa ra các lựa chọn mới dành cho các cái triển khai về vị trí đường giữa, đặc biệt đường giữa của họ. Chúng ta sẽ cần phải có thêm nhiều các cái sự điều chỉnh nữa đến từ lineup của Kazakhstan. Trong khi đó thì Kazakhstan với chiến thắng đầu tiên họ đang là đội tuyển có lợi thế hơn về điểm số và tinh thần thi đấu. Và vừa phân tích rồi, huấn luyện viên Sơn Hải đã nói cho chúng ta biết được cái sự thay đổi đến từ vòng dừng đầu tiên. Người chơi đi rừng nào nắm bắt được nó tốt hơn và có cái sự điều chỉnh trong cái lối chơi đi rừng của mình hơn với các vị tướng đánh mạnh, đánh sớm đầu game thì nó sẽ là một cái hiệu quả rất tốt để có thể tạo ra cái thế ép cánh ở khu vực kinh nghiệm, hoặc tạo ra cái thế để kiểm soát được cái tầm nhìn và tranh chấp mục tiêu ở hang rùa thần đầu tiên. Và bây giờ sẽ đến với cặp trận đấu thứ hai trong trận BO3 giữa Tajikistan đối đầu với Kazakhstan. Đây sẽ là một cặp trận đấu mà Kazakhstan sẽ gần như là không còn cơ hội nếu như họ không còn cơ hội để có được cho mình cái điểm số nhiều hơn nếu như họ thua ở ván thi đấu này. Còn Tajikistan Kazakhstan thì họ có một điểm số rồi và Tajikistan thì đúng hơn. Họ cũng đang đưa ra những cái lượt cấm khá an toàn với Haley cùng với vị trí của Bang Việt Nam. Hình như tôi nhớ không nhầm, Haley đã vừa bị giảm đi một phần nào đó sức mạnh đến từ chiêu 1 lá bài mưu mẹo rồi. Cái lượng sát thương rồi ở giai đoạn đầu game sẽ bị hạn chế đi khá là nhiều và nó khiến cho Haley không còn quá mạnh giống như phiên bản trước nữa, nhưng vẫn là một vị tướng khá nguy hiểm cho cái việc mà bắt lẻ và số sát thương. Không đi mid rồi thôi, đi rừng vẫn bình thường. Đi rừng vẫn được không đi mid rồi thôi. Không là bây giờ đi đường giữa thì sát thương lên quái nó sẽ gặp khó khăn hơn. Không đi mid rồi thôi, chứ còn đi rừng thì vẫn cứ là bình thường. Và cái chuyện mà Tajikistan họ cấm đi cho mình đó là Haley cũng là điều hợp lý. Pakito cùng với Harit cũng là đã bị cấm đi. Thật sự là Pakito trong tay của tuyển thủ Mamiland cũng đã có những tình huống mà tính toán nội tại rất chuẩn xác để tạo ra những cái tình huống combo rất hay. Marcel Freya và Guinevere đã bị cấm đi tới đội tuyển Kazakhstan. Đội tuyển quốc gia Kazakhstan họ sẽ chuẩn bị đưa ra hai lượt lựa chọn đầu tiên của mình ở trong ván thi đấu này. Basia đã có trong tay ở Tajikistan, vẫn là một sự lựa chọn rất meta. Nhưng liệu rằng sự lựa chọn meta này có đủ để cho họ có thể tìm kiếm được một thế trận sáng sủa trước thành viên của phía bên đội tuyển quốc gia Kazakhstan hay không? Vẫn sẽ có mình đó là Suyu dành cho Seric và Mamiland. Lần này sẽ mang ra Phovius, vẫn là hai vị tướng rất mạnh ở trong meta hiện tại. Suyu thì phiên bản này cũng đã được điều chỉnh một tí, nhưng mà về cơ bản là nó vẫn mạnh. Bởi vì cái bộ kỹ năng của Suyu cho phép Suyu rất biến ảo ở trong dạng đầu game. Và có thể nói là đây, có lẽ ở thời điểm hiện tại Suyu là vị tướng biến ảo nhất khi mà có tới 2 chiêu tức ra vào giao tranh. Và lượng sát thương gây ra cũng là tương đối lớn ở trong dạng đầu game. Và nó cũng không cần thiết để đạt cho mình đó level 4 để có thể tạo ra được một combo tối ưu nhất về lượng sát thương có được. Trong khi đó thì phía của đội tuyển quốc gia Tajikistan họ đang đưa ra sự lựa chọn đó sẽ là God, và họ lấy đi quân bài của đội tuyển quốc gia Kazakhstan. Thế thì còn chờ gì? Và
quyết định là sẽ lấy cho mình Claude. Đội này họ thích lấy xạ thủ ở vị trí thứ ba. Đáng lẽ tôi nghĩ là họ nên lấy một vị trí đảo đường hoặc là một vị trí nào đó có thể combo được với God ở trong cái cách mà họ ban pick. Tuy nhiên thì có lẽ đây là lý thuyết nơi mà huấn luyện viên của họ là Smoothie đã đưa ra, lấy Claude để có thể đảm bảo được vẫn sẽ là một cái lối chơi nhất xạ tứ nô ở trong ván thi đấu này và sẽ phải đánh xoay quanh Claude mà thôi. Mặc dù Claude mới bị giảm sát thương của động lực công phá nha. Như vậy thì sẽ là một điểm trừ nữa đến từ xạ thủ Claude này, đến từ Tajikistan. Thực ra thì nếu mà nói chính xác ấy, thì không phải Claude bị giảm sát thương, mà là trước đây ấy, thì sát thương của Claude nó là một sát thương theo chỉ số cố định và nó cộng một phần của sát thương tới từ từ trang bị, tới từ tổng lượng sức mạnh vật lý. Nhưng bây giờ thì lượng sát thương của Claude sẽ phụ thuộc vào tổng lượng sát thương sức mạnh vật lý cộng thêm nhiều hơn. Nghĩa là ngày trước thì chưa có đồ, chưa có nhiều đồ, nhưng mình sấy động lực công phá vẫn mạnh với chiêu cuối. Đấy, nhưng bây giờ thì nếu như không có đồ thì động lực công phá sẽ không ăn thua, nhưng nếu có đồ thì động lực công phá sẽ rất mạnh. Nghĩa là Claude bây giờ nó, bởi vì là theo cái phân tích ở trong cái bảng trên log của Mobile Legends Mama ngày hôm qua tôi có đọc được, thì cũng có phân tích là Claude đang bị quá mạnh ở trong giai đoạn đầu game so với các xạ thủ khác, khi mà nó không bị phụ thuộc vào quá nhiều trang bị ở trong giai đoạn đầu game để có được mình một chiêu cuối mạnh. Đấy, nhưng bây giờ thì Claude sẽ phải phụ thuộc vào đồ để có được mình một chiêu cuối hiệu quả. Và như vậy thì trước đây nó là một carry về giai đoạn cuối game, thì bây giờ nó đúng nghĩa là chỉ có thể chơi tốt ở trong giai đoạn cuối game mà thôi. Đó là điều chỉnh, và Claude chúng ta cũng thấy được tại sao giai đoạn đầu trước nó mạnh nữa. Đó là cái đến từ cái sát thương chiêu cuối, và phần nào đó là nó giúp cho cái khả năng dọn dẹp lính nhanh hơn dành cho Claude, và có thể farm một cách an toàn hơn, câu kéo thời gian đến giai đoạn cuối game nó tốt hơn rất là nhiều. Và bây giờ thì giảm được sức mạnh đến từ chiêu cuối đó, nó khiến cho Claude bị farm chậm hơn, và rõ ràng sẽ cần phải farm và đánh an toàn hơn rất là nhiều. Canada thì họ sẽ có một cái vị tướng xạ thủ Bruno dành cho đường vàng của mình sau khi đã có lại Forest cùng với lại Suzu. Như vậy thì cái bộ khung hai đường vàng cùng với đường rừng vẫn là ý nguyên, và kèm theo đó là một vị tướng được kinh nghiệm khỏe hơn, không phải là Ruby, vẫn chưa thấy có một sự xuất hiện của Ruby trong cái vấn đề điều chỉnh. Nhưng mà Forest là một cái vị tướng mà chúng ta thấy được là đối với cái đội hình câu kéo và giao tranh ở khu vực hàng rùa sớm thì Forest sẽ tạo được khá nhiều cái sự áp lực trong một cái giai đoạn đi đường. Lydia cũng đã bị cấm đi, còn đối với phía của Karotan họ sẽ cấm đi hai vị tướng khá khỏe đối với đội hình đối phương đã sử dụng trước đó, là Lapu và một cái bài mới đó là Elise. Thế sao như vậy? Thật ra là Elise và Lapu tương đối khó chịu, đặc biệt là Elise khi mà đối đầu với Phobius. Nên rõ ràng là đội tuyển quốc gia Kazakhstan họ đã tính tới cái phương án này để có được mình sự an toàn. Wifi tiếp tục bị cấm đi tới từ phía Tajikistan. Như vậy là đảm bảo sự an toàn 100% cho God ở trong tình huống giao tranh. Mặc dù vậy tôi vẫn nghĩ là có rất nhiều sự lựa chọn tới từ đội tuyển quốc gia Kazakhstan. Khalid và vị tướng đảo đường số 1 ở thời điểm hiện tại trong Mobile Legends Bang đã xuất hiện trong đội hình Kazakhstan. Trong đó Tajikistan có vẻ như là họ đang muốn sử dụng lại bài Beric và God, nhưng mà không biết là họ sử dụng có mượt mà như những gì mà phía đội tuyển Kazakhstan tạo ra ở trong game thi đấu trước đó hay không. Bên cạnh đó là Terizla, một đội hình rất nhiều các chiêu thức khống chế tầm. Đây là một đội hình combat tầm, đội hình rất cứng cáp ở trong giai đoạn đầu game. Và sự lựa chọn tới từ phía của Kazakhstan sẽ cần có thêm mình một chút sát thương chuẩn ở khu vực đường giữa, cần một cái con tướng đường giữa nào đó có thể cấu máu, cấu rỉa đi lượng sinh lực tới từ phía của đội tuyển quốc gia Tajikistan. Nhưng God, quân bài có thể coi là khả dĩ nhất thì đã bị lấy đi, chỉ còn lại Valia thôi. Đúng là chỉ còn lại Valia, một vị tướng sẽ chuyển đổi lượng sát thương, lượng máu của đối phương trở thành sát thương phép, lượng máu gây ra trở thành sát thương phép, và sẽ là một quân bài phần nào thôi, phần nào khắc chế được những pha lao vào tới Basia và Terizla. Tuy nhiên thì có hiệu quả hay không thì cần phải được chứng minh tới từ Salamat ở trong ván thi đấu này. Chúng ta sẽ chuẩn bị đến với ván thi đấu thứ hai trong trận đấu của đội tuyển quốc gia Kazakhstan và đội tuyển quốc gia Tajikistan nằm trong khuôn khổ của vòng loại ASIAD Game Esports 2026 bộ môn Mobile Legends Bang. Trận đấu của chúng ta có lẽ sẽ bắt đầu rất nhanh thôi. Tôi nghĩ là đội hình phía của đội tuyển quốc gia Kazakhstan họ pick cái này cũng tương đối hợp lý. Chỉ giá mà họ có con God thì sẽ là hoàn hảo. Còn Valia thì giai đoạn đầu game nó hơi bị kém cơ động và nó hơi bị yếu ở trong tình huống đánh 2vs2 hoặc 3vs3. Valia sẽ là một cái vị tướng thòng vào để
chống lại cái việc lao vào mà có bát đến từ con Tesla cùng với Beric. Và giống như là một cái cách nói khác là con bài tẩy vậy chung cuối của Salamat Valia cũng sẽ đem đến cái khả năng thoát ra một cách an toàn hơn trong những tình huống bị stun lại. Bây giờ sẽ là cái phần kiểm chứng cái độ hiệu quả đến từ con bài Valia đến từ Salamat khi mất đi cho mình gót rơi vào phía bên kia. Những cái bước di chuyển đầu tiên, Khalid rõ ràng một vị tướng Ram đang được đánh giá là mạnh khá số 1. Thì tại phiên bản hiện tại thì nó vẫn đang tạo ra khá nhiều cái áp lực. Lính đã được clear đi và đã là cấp độ 2 tiến qua support hỗ trợ dành cho Camilo có được cho một cái vòng rừng farm một cách an toàn và nhanh hơn. Rõ ràng thì ASIAD đi rừng cũng khá là phụ thuộc vào cái việc mà sẽ có cái chiêu 2 và có đồng đội support nhiều hơn nó sẽ tốt. Ui, từng lao vào rất tự tin. Và bây giờ thì nhận thờ Khai Sơn không được chuẩn xác lắm, nhưng Camilo mới chỉ là cấp độ 2 mà thôi. Anh ta đang đi bộ, anh ta bị trưởng liên tục đến từ Valia. Và đây sẽ là chiến công đầu dành cho Karatan. Sự hiệu quả đã có, nhưng cái vấn đề đó là đến từ cái sự tự tin. Phần lớn là cái lỗi tự tin của Camilo. Đã có điểm 2 gục đầu tiên cho ván thi đấu này. Và bây giờ thì Milan đang cố gắng là trao đổi sát thương với Tolibo. Cả hai bên vẫn đang đánh tương đối cẩn thận trong ván thi đấu này. Chúng ta nhìn thấy là đội tuyển quốc gia Kazakhstan họ có sự tự tin rất là lớn nhá. Sẵn sàng lao lên trade sát thương, sẵn sàng lao lên trao đổi sát thương với đối phương mà không ngần ngại điều gì. Ở ngay trong cái tình huống mà giao tranh, tôi nghĩ là phía của Kazakhstan họ cũng chưa thực sự hoàn hảo ở trong tình huống mở giao tranh đâu. Nhưng đây là một pha đánh ngược trở lại. Kuzepov rất tự tin, trong khi người đảo đường của Tajikistan là Murozon vẫn còn đang chần chừ ở phía bên trong bụi xem nên làm gì, thì Kuzepov ta chạy cắt mặt đối phương, ta chạy thẳng vào để tấn công ở vị trí của xạ thủ. Cái này nó là đến từ sự tự tin về mặt kỹ năng. Và rõ ràng là phía của đội tuyển Tajikistan nó đang bị thiếu đi yếu tố này và lao ra rùa nhưng rất ngần ngại không lao vào tấn tích Camilo. Và bây giờ thì là pha mà địa ngục truy hồn tới từ Milan. Milan rất thoải mái trở thành viên của đối phương. Salamat xả sát thương ra và đó là bạ gục dành cho Tolibot, nhưng Salamat cũng đã lấy được bạ gục vào người chơi đi được kinh nghiệm của đối phương. Và đội tuyển Kazakhstan lúc này họ đang dẫn trước khoảng 1.500 tiền. Có một điều gì đó đang khiến cho, thì chúng ta hãy xem tình huống này trước đã. Và bây giờ thì Akabayev gây rất nhiều sát thương lên tuyển thủ đi đường vàng của phía bên Tajikistan. Có một vấn đề là Kamilov tình huống đó hoàn toàn có tầm nhìn, có thể lao thẳng vào cạnh tranh tình huống rùa. Nhưng bằng một lý do nào đó ta quyết định bẻ lái và đi sang hướng khác. Rõ ràng đây là, tôi đang nghĩ rằng đội tuyển Tajikistan đang hơi thiếu tự tin vào sức mạnh của đội hình của mình. Ở trong giải đấu game tôi nghĩ đội hình của họ hoàn toàn thể đánh sòng phẳng. Ở đâu đó khoảng chênh lệch khoảng dưới 2.000 tiền hoàn toàn thể đánh sòng phẳng. Nào, một pha chiếu đen rất tốt đây. Đây, suýt nữa thì đã có điểm hạ gục dành cho Nemastoda khi mà Seric vào hơi sâu. Rõ ràng là tình huống 2 vs 3 nhưng họ có cho mình cơ sở bởi vì chất tướng họ là rất tốt. Beric rồi Basia rồi God có thể giải quyết đối phương một cách rất thoải mái, kể cả Terisla cũng như vậy. Nhưng có một điều gì đó đang khiến cho lối chơi của họ nó chưa thực sự thanh thoát. Hoàn toàn có thể đánh gọi là song phẳng ở trong giải đấu game với phía đội hình của Kazakhstan được cơ mà. Họ đang hình như là đang hơi rén một chút so với đội hình đối phương. Đã có một tình huống hỏi thăm tốt. Bây giờ thì Basia tại Kamilov đã có một cái góc support đẹp cho động lực công phá được xảy ra. Nhưng cái điểm vừa rồi thì nó dành cho Kamilov chứ không phải là Cloud. Không sao, đã có thể làm chững được cái nhịp tăng tiến sức mạnh đến từ con bài Bruno. Rõ ràng hai con bài này cũng được cần đồ khá là nhiều đây rồi. Combo y chang giống như vào thi đấu trước đó. Họ đã chịu. Và hiệu ứng khống chế trông quá dày sát thương vượt trội khiến cho Nematroda có được cho mình một cái điểm sát thương và điểm chiến công. Bây giờ thì mở ra khu vực hàng rùa thần dành cho bên phía team của Tajikistan. Họ sẽ có được cho mình một cơ hội là rất lớn, nhưng xuất hiện đến từ Foreigner rồi, rùa được trừng phạt và Kamilov có được cho mình con rùa thần dành cho Tajikistan. Họ rút lui về và không mất bất cứ giọt mồ hôi nào. Sẽ đợi tình huống giao tranh tiếp theo khi mà có cơ sở nhiều hơn. Ui bác các tân phá tốc biến giữ chân được một người, tốc biến lùi về trụ nhưng Cloud đã bị hạ gục đi và Mudoron cũng tương tự là như vậy. Cấm điện tử thần được trở ngược ra. Dolibov đang một thân một mình anh ta nhưng cơ hội khoảng trống tạo ra rất dày. Tiếp tục là chiếu đèn đến từ Nematroda. Đã là điểm thứ 2 dành cho pháp sư bên phía team của Tajikistan. Nhưng cái giá phải trả đó là họ nằm xuống tận 3 người trong một tình huống đổi lại một cái điểm chiến công nữa dành cho pháp sư của mình.
Nhưng mà rõ ràng chúng ta nhìn thấy là đúng là phải công nhận là đội tuyển quốc gia Kazakhstan họ có mình khả năng phối hợp rất ổn. Nhưng phía của đội tuyển Tajikistan hoàn toàn có thể đánh ra trò. Chúng ta nhìn thấy một pha cấm địa tử thần này và giữ chân tốt. Chỉ có cái là Nemasoda anh ta hơi thiếu tự tin về bản thân mình, anh ta có đầy lượng máu. Và rõ ràng anh ta hoàn toàn có thể đứng để có thể kết hợp cả những đòn đánh thường và tấn công thêm, không gặp vấn đề gì cả, bởi đúng là hết chiêu rồi. Và bây giờ thì Beric đang mất cho mình rất nhiều máu. Động lực công phá đẹp nhưng hơi xa. Một pha về động lực công phá nhưng nó lại chưa, cái tầm của động lực công phá nó lại chưa gây được sát thương để người đối phương quá nhiều. Hơi tiếc dành cho đó là vị trí của Nurali Sozoda ở trong pha giao tranh vừa rồi. Hơi tiếc cái động lực công phá lại chưa đến tầm và nó lại chưa đủ để có thể lấy được điểm hạ gục nào vào phía ở đội tuyển Kazakhstan. Nhưng mà tôi nghĩ là đội tuyển quốc gia Tajikistan họ có thể tự tin hơn ở trong tình huống di chuyển để tôi giao tranh. Claude vẫn lên cho mình cái kiếm này thì tôi nghĩ là nó nó chưa được ok lắm, nhưng mà thôi không sao. Kamilov hạ cũng đi, đó là Salamat rồi. Và vẫn đang là một pha giao tranh. Seric hạ cùng được Nemasoda. Phía bên này thì Mamilen đã câu được rất nhiều thời gian, nhưng đã có được bình mạng cùng dành cho Claude rồi. Claude vẫn đang cố gắng để có thể rút về trong sự bảo vệ của những người đồng đội của mình. Phía bên này Kuzepov đang lao lên. Kuzepov có được bình mạng gục và đang được bắn tới từ phía của Claude. Kuzepov đánh hay. Và đó là Kuzepov, anh ta đánh rất tốt với con bài Khalid này. Và bây giờ thì họ đã lấy được cho mình đó là trụ đường giữa. Đội tuyển quốc gia Kazakhstan họ đang kéo được cái lượng chênh lệch lên là con số là 4.500. 4.500. Và đây là một con số là tương đối lớn. Và sau khi họ kiểm soát được con rùa này sẽ là một chênh lệch đáng kể. Nhưng lại phải nhấn mạnh câu chuyện là phía của bên đội tuyển quốc gia Tajikistan, nếu như họ đừng để cho đối phương lăn quả cầu tuyết và lấy trụ quá sâu thì họ vẫn có cơ hội đánh ngược lại trong ván thi đấu. Nhưng mà tôi nghĩ là Claude bây giờ phải thay đổi cái lối chơi. Cái gươm diệt quỷ bây giờ tôi nghĩ không phải là cái đồ được tối ưu dành cho Claude ở trong giai đoạn này đâu nhá. Tại vì như đã nói rồi, Claude sẽ cần được cộng sát thương vật lý. Claude sẽ cộng 40% tổng lượng sát thương vật lý vào chiêu cuối động lực công phá. Đấy, thế nên bây giờ Claude phải lên cái đồ gì mà nó có nhiều sát thương vật lý. Nhưng cái gươm diệt quỷ thì nó lại rất ít sát thương vật lý là tạo ra. Nó chỉ cộng vào theo cái lượng máu của đối phương đối thủ rồi. Đúng rồi. Còn cái lượng sát thương vật lý cộng thẳng vào cho cái gươm diệt quỷ này hơi ít. Tôi nghĩ là Claude lên một cái gì đó nó khác, lên chiến sĩ Berserker chẳng hạn cũng sẽ là một sự lựa chọn. Bỏ so sánh không ra sát thương rồi. Đúng rồi. Bây giờ đây là có một cái tình huống chiếu đèn, có chiêu cuối từ Beric, cấm địa tử thần nhưng quá yếu, nó từ từ reverb rồi. Đánh bật trở ngược ra, Kazakhstan đang tràn lên, giữ chân làm choáng lót lửa và đó là Buloron lên bảng điểm số. Nhưng mà món quà tặng ở khu vực cái đường trên khi có sơ hở thì bên phía team Kazakhstan họ tận dụng tốt hơn. Vẫn là một cái thế đánh giao tranh 3-2 hoặc là kéo cả 5 người tập trung ổn định hơn. Nhưng ta nhìn về cái lượng sát thương đầu ra bây giờ đến từ con Claude này vẫn đang chưa phát huy được quá nhiều so với cái khả năng chống chịu và với sát thương vượt trội hơn. Kể ra mà lên lợi hái ăn mòn trước thì ngon rồi. Lợi hái ăn mòn thì nó ít nhất là có 80 sức mạnh vật lý cộng thêm vào trên một đòn đánh ở trong những cái nhịp bắn đầu tiên. Nhưng mà đồ tiếp theo lên gậy như ý. Thế này thì đúng là bắn tay thôi. Không có tí sát thương nào cho động lực công phá thật. Đây thì chỉ có đứng bắn tay thôi. Chứ còn bắn động lực công phá thì lại không ăn thua nữa. Nhưng mà như thế thì sẽ phế đi cái khả năng gây sát thương diện rộng đến từ con bài Claude này trong giao tranh tổng. Đúng rồi. Thì rõ ràng là tôi nghĩ là pick Claude trận này là ổn đấy nhá, bởi vì là có Basia, có Beric. Nhưng cái cách lên đồ có lẽ rằng là phía đội tuyển quốc gia Tajikistan đúng là bản phiên bản mới ra một ngày nên là đâm ra cũng khó dành cho các đội tuyển quốc gia thật sự. Họ sẽ ví dụ như Bruno thì lại không thay đổi quá nhiều, vì cái lối lên đồ Bruno thì vẫn như vậy. Nhưng rõ ràng là với Claude thì sẽ cần phải điều chỉnh lại lối lên đồ tối ưu cho cái phiên bản mới nhất này. Rõ ràng đây là một trong những cái điều khó khăn mà phía của Tajikistan. Thôi được rồi, bây giờ vẫn phải đợi Claude lên full đồ. Thực ra thì nếu như mà vẫn lên full đồ được theo hiệu ứng đòn đánh thì vẫn sẽ là một điều hiệu quả. Nhưng vấn đề là chênh lệch đã là 8.800 tiền. Và liệu rằng là phía đội tuyển quốc gia Tajikistan có thể chống đỡ được một lượt macro 3 đường tới từ phía đội tuyển quốc gia Kazakhstan này hay không? Đây là một pha đẩy cả 3 đường rất tốt nhá. Phía Kazakhstan họ vẫn duy trì được cái áp lực
là rất ổn. Nhịp sóng toàn cầu. Ui, trong các cái góc đứng như thế này thì VIE cùng với cái nhịp sóng toàn cầu của Uno sẽ gây được rất nhiều sát thương. Và bên phía team của Tajikistan bắt buộc vẫn phải đứng chung với nhau để có thể đép được. Nhưng vấn đề là bây giờ họ đép không được khu vực đường trên, đã có một đường lính cường hóa. Và Camilo cũng tầm này chắc anh ta cứ hóa bánh xe đi ra, ăn vài sát thương, sau đó đi bộ về hồi máu, đợi chưa một hồi lại tiếp tục quay ra thì đồng đội đã không thể nào đép được rồi. Lao vào với một tình huống rất nhiều sát thương đến từ Serix, suýt chút nữa đã có thể kéo theo được xạ thủ phía team của Tajikistan. Và đội tuyển quốc gia của Tajikistan bây giờ họ đang thua tận 10.000 tiền không khác gì vào thi đấu đầu tiên, chỉ qua là họ kéo được đến tận phút thi đấu thứ 10 sớm hơn rồi. Bóng cắt tàn phá lao vào điện thoại Cái Sơn, sau đó thì bút điều chạm phách quá nhiều sát thương đến từ Serix, tiếp tục tìm kiếm vào Loto Bilobo và dấu chấm hết đang được đặt ra, quét sạch toàn bộ đội hình bên phía team của Tajikistan. Và Kazakhstan chính là đội tuyển quốc gia vươn lên với chiến thắng 2-0 luôn trong cuộc trận đấu MLBB lần này. Và Kazakhstan là đội đã có mình chiến thắng Trung Quốc ở trong cặp thi đấu này. Đội tuyển quốc gia Kazakhstan phải nói họ rất mạnh, họ có cho mình khả năng gọi là kiểm soát. Và rồi thì đây hiển thị winner là chính xác, đó là đội tuyển quốc gia Kazakhstan. Chúng ta được thấy là đội tuyển quốc gia Kazakhstan họ đã đánh tốt đến như thế nào, khả năng phối hợp, khả năng ra vào giao tranh là rất tuyệt vời. Tôi chỉ tiếc là phía của đội tuyển quốc gia Tajikistan trong trận đấu này họ hoàn toàn đã có thể có được mình thế trận thuận lợi hơn. Đấy, chỉ có hai điều đáng tiếc là giai đoạn đầu game họ lại không tự tin để thực hiện những tình huống giao tranh khi chất tướng của họ đang là tốt hơn. Cái điều thứ hai nữa là có lẽ là lối lên xạ thủ của họ sẽ cần phải cập nhật chuẩn xác hơn. Meta rất là khó, mới một ngày thôi. Và sẽ cần phải điều chỉnh về cách lên đồ. Ở thời điểm hiện tại thì bởi vì meta mới cũng chỉ mới áp dụng một ngày nên đôi khi chúng ta cũng chưa biết là cách lên đồ tối ưu dành cho Claude ở trong thời điểm hiện tại là như thế nào. Và rõ ràng là sẽ cần phải có những cái sự thể nghiệm, sẽ cần có những cái sự gọi là nghiên cứu hơn thêm đến từ ban huấn luyện của các đội tuyển quốc gia ở thời điểm hiện tại để xem là cách lên đồ cho Claude như thế nào mới là tối ưu ở trong cái phiên bản mới ở Mobile Legends Bang 3 mới ra từ 17 tháng 6 ra, mới ra từ ngày hôm qua. Và rõ ràng là ở thời điểm hiện tại nhá, quay trở lại câu chuyện là bởi vì rất nhiều thứ mới được thay đổi. Thế nên quay trở lại câu chuyện là thế bây giờ có khi là phải pick những cái xạ thủ mà họ không bị thay đổi quá nhiều, không bị ảnh hưởng quá nhiều bởi lối lên đồ. Các xạ thủ lên theo phong cách chí mạng ở thời điểm hiện tại thì sẽ không bị ảnh hưởng nhiều bởi cái meta này. Và tôi nghĩ là cái chiến lược chọn tướng như thế nào ở trong trận đấu cũng sẽ là một điều rất quan trọng. Đội tuyển quốc gia Tajikistan có được mình MVP trong ván thi đấu này. Người chơi hay nhất đó là Serix 804 KDA, GPM, lượng vàng kiếm được trên mỗi phút là 914 và tỷ lệ tham gia trong một tình huống có mạ của 71%. Một ván thi đấu tuyệt vời tới từ Suyu. Và phải nói là cả hai trận thì Serix đánh Suyu đều rất hay, đều rất khéo léo. Và đây vẫn đang là vị tướng đi rừng hàng đầu ở trong bộ môn Mobile Legends Bang Esports ở thời điểm hiện tại. Kazakhstan họ đã có cho mình đó là một ván thi đấu chậm hơn ván thi đấu trước một chút. Ván thi đấu trước họ hoàn thành trong đâu đó khoảng 10 phút hơn, còn trận này là gần 11 phút. Nhưng về cơ bản thì đây vẫn là hai ván thi đấu tương đối chóng vánh. Và đây cũng là một trận đấu mà tôi nghĩ rằng là phía của đội tuyển quốc gia Tajikistan họ cũng đã phải đụng độ với một đối thủ gọi là có thực lực cao hơn và thực sự là rất mạnh ở bảng B này. Chính xác rồi, một cái bảng B đang được căng thẳng, đẩy lên căng thẳng hơn rất là nhiều. Và Tajikistan là một đội tuyển đang bắt đầu để có thể là khai thác lại cái meta thôi. Họ sẽ cần thêm cái thời gian để có thể thích nghi lại. Và với thất bại đầu tiên này chưa phải là dấu chấm hết, vẫn còn đó là các cơ hội trong ngày thi đấu hôm nay và thứ hai. Còn đối với phía team của Kazakhstan, họ có phần thể hiện quá vượt trội hơn so với đối thủ của mình. Và đội tuyển quốc gia của Kazakhstan cũng đang có được cho mình 2 điểm số trong cặp trận đấu MLBB này, với các thông số luôn luôn đến từ người chơi địa rừng. Người chơi một lần nữa cũng phải dành một lời khen dành cho anh chàng Rammer phía team của Kazakhstan, đó là Kusepov. Anh ta luôn luôn là người xé lẻ và tìm kiếm được các cái cơ hội. Đặc biệt là ván thi đấu đầu tiên anh ta cầm Beric, anh ta mở ra cái chiêu cuối cứ mỗi lần là sẽ trúng 2-3 người. Còn ván thi đấu thứ hai thì anh ta có bão cát tàn phá, tốc biến lần nào cũng thế, tìm kiếm được vị trí của Neymar Soda hay là xạ thủ Claude nữa, và nó khiến cho cái thế đánh 3-2 đến từ bên phía team Kazakhstan luôn luôn có để cho mình cái độ hiệu quả nhiều hơn. Tôi chỉ hơi tiếc ở trong trận này là Nurari Sozoda ở trong cái tình huống mà thật ra anh ta lên cái lưỡi hái ăn mòn đầu tiên là ok rồi. Cái lưỡi ăn mòn là trang bị mà có sát thương vật lý cộng thêm ở ngay giai đoạn đầu game rất lớn.
Tức là lên thay đổi một tí thì đúng là bình thường thì Claude đánh sẽ lên cho mình đó là gươm diệt quỷ. Đấy, và lấy cho mình đó là gậy như ý. Nhưng mà giá như trận này thay đổi lại một chút đi, lên Clayamon ở trong cái tình huống anh ta thấy động lực công phá mà vào 4 người của đối phương ấy. Tình huống đó nếu như có Clayamon tôi nghĩ là phải lấy được khoảng 2 cho đến 3 điểm hạ gục. Câu chuyện nó sẽ rất khác. Nhưng mà bởi vì anh ta cầm cái gươm diệt quỷ và cái đó nó bởi vì bây giờ cái sát thương tới gươm diệt quỷ cộng vào cho động lực công phá là không đáng kể, dẫn tới việc là đối phương đứng đấy mỗi người còn lại một chút lượng HP nhưng không ai phải nằm xuống cả. Và đó là một bước ngoặt. Sau khi mà phía của bên đội tuyển quốc gia Kazakhstan phát hiện ra là Claude không có sát thương gây ra ở trong tình huống giao tranh tổng như vậy, thế thì họ cứ lên thôi, họ cứ tràn lên và họ đánh một cách rất thoải mái ở trong cái trận đấu này và họ có được mình đó là hiệu quả ở trong cái ván thi đấu. Và đúng là trận này thì chúng ta phải nhìn nhận rằng là đội tuyển quốc gia Kazakhstan một đối thủ rất đáng gờm, và nếu họ thi đấu với phong độ như thế này ở bảng đấu này thì tôi nghĩ là một suất đi tiếp, một suất đến với giải đấu, đến với ASEAN Game Esports và 2026 giải đấu chính thức sẽ nằm trong tay của họ thôi. Thực sự là đội tuyển quốc gia Kazakhstan nhìn cái cách mà họ ban pick này, họ phối hợp này, họ macro trong tình huống giao tranh rất chuẩn chỉnh. Nhìn họ macro chúng ta nhìn thấy là họ macro cả 3 đường ở trong cái tình huống unlock rất đẹp. Cả 3 đường cùng đẩy vào trong cùng một thời điểm và cả 3 đợt tính đều chạm vào trụ khi mà con lót tiến tới. Đây là một cái kết quả cho một sự khổ luyện về cả mặt chiến thuật cũng như là kỹ năng điều phối các đợt lính ở trên đường, thì chúng ta nhìn thấy rõ ràng là rất hay. Tajikistan thì đội tuyển Tajikistan thì tôi nghĩ là họ cũng đã có những cái nghiên cứu nhất định về meta mới, về cái bản cập nhật vừa rồi. Chúng ta nhìn thấy họ đi cái vòng rừng rất là đẹp. Đi vòng rừng rất là chuẩn. Đấy, nhưng mà có lẽ là một phiên bản cập nhật quá nhiều thông tin. Từ thay đổi về trừng phạt quái rừng, thay đổi về trang bị đảo đường, trang bị về rất nhiều các vị tướng đã thay đổi và có lẽ là cũng hơi khó. Và bây giờ chúng tôi sẽ nghỉ ngơi trong chốc lát trước khi quay trở lại với cặp trận thi đấu tiếp theo. Các bạn đừng đi đâu cả vì chúng tôi sẽ quay trở lại ngay. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
this matter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hinata? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hinata? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
but a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
can be graced. But a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
Something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. Get out! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are fated to wither, then I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom.
Chào mừng các bạn đã quay trở lại với vòng loại của Asian Game Esports bộ môn Mobile Legends Bang năm 2026 và chúng ta sẽ cùng nhau chuẩn bị đến với cặp thi đấu rất quan trọng, trận đấu mở màn của đội tuyển quốc gia Mobile Legends Bang Việt Nam đối đầu với đội tuyển quốc gia Singapore trong khuôn khổ của bảng A. Chính xác là như vậy rồi, chúng ta đã chờ một cái khoảng thời gian rất dài để mà có thể cùng ngóng chờ đến với trận ra quân của đội tuyển nam Mobile Legends Bang Việt Nam của chúng ta để mà đến với giai đoạn vòng loại của giải đấu của sân chơi ASIAD năm 2026. Thì góp mặt ở trong giải đấu lần này thì chúng tôi xin được nhắc lại là line-up đội hình ra quân của đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ bao gồm 3 thành viên đến từ Pro Team Sun Phantom. Ngoài ra chúng ta sẽ có lấy thêm những cá nhân đến từ các đội tuyển khác như là đội tuyển Endgamer. Chúng ta sẽ có người chơi đường giữa, đó chính là anh chàng Lâm Đạt. Các bạn lưu ý là ở trong giải đấu này, vì là thi đấu dưới màu cờ sắc áo của Mobile Legends Bang đến từ khu vực quốc gia Việt Nam, và vì thế cho nên các đội tuyển sẽ phải sử dụng tên hay là nickname như thế. Các bạn có thể nhìn thấy đây sẽ là layout ra sân, như ở trên màn hình các bạn có thể đang nhìn hơi nhanh. Đây là layout ra sân của đại diện đến từ khu vực đội tuyển Singapore. Ngày hôm qua thì trong một cái buổi cá nhân, phát sóng cá nhân của tôi có đọc nhầm tên viết tắt của đội đến từ Singapore là một đội tuyển pro team đến từ khu Việt Nam của chúng ta là Sun Phantom, bởi vì cái cách viết tắt cũng khá là rộng. SGP. Và đây là đội tuyển quốc gia Singapore, và bây giờ thì có lẽ ta sẽ đến với đội tuyển quốc gia Việt Nam. Đây rồi. Việt Anh, Ngọc Trạng, Văn Đạt, Tô và Lâm. Vậy là chúng ta đã có một cái đội hình rất quen thuộc, nhưng mà hình như là hơi bị ngược. Việt Anh phải là người chơi đường vàng, đúng không? Đó là Daylight. Chúng ta cũng đã được quen thuộc với cả những người chơi. Đây là Tấn Lâm này. Tấn Lâm, chúng ta biết được tên là Hồng Ngày Nhi. Tô Đô, Nguyễn Văn Tô Đô. Ở đây là Lâm Đạt, và người chơi cũng rất quen thuộc. Đội trưởng của đội tuyển quốc gia Việt Nam đó là vẫn như thường lệ và những cái biểu cảm rất đặc trưng của ngôi sao của đội tuyển quốc gia Việt Nam. Chia sẻ thật Việt Anh. Chia sẻ thật với cả anh Rigaki là cái hình vừa xong của anh chàng xạ thủ đến từ khu vực Việt Nam của chúng ta là rất dễ bị cộng đồng mạng Việt Nam cắt ra là meme. Chắc rất chắn dễ là ngày hôm nay chắc chắn chúng ta sẽ có meme. Hình như là cứ KPI của anh chàng Việt Anh Daylight là cứ mỗi giải đấu chúng ta sẽ có thêm một vài cái meme mới. Và ngày hôm nay thì dù chưa thi đấu thì chúng ta đã thấy một cái biểu cảm rất thú vị tới từ người chơi có thể coi là ngôi sao, là trung tâm trong lối chơi của đội tuyển quốc gia Mobile Legends Bang Việt Nam. Gương mặt tương đối căng thẳng tới từ đội trưởng. Như vậy là chúng ta nhìn thấy những cái gương mặt rất quen thuộc tới từ Singapore, những thành viên tới từ Ignite Gaming, nhà đương kim vô địch của MPL Singapore. Và rõ ràng là họ sẽ là những nòng cốt rất quan trọng ở trong lối chơi của đội tuyển quốc gia Singapore ở trong trận ra quân này. Các bạn cần phải lưu ý là ở trong khuôn khổ vòng loại ASIAD năm 2026 nói là vòng loại thôi, nhưng mà thực tế nếu như mà chúng ta có thể tiến sâu hơn được vào vòng trong thì tôi có thể khẳng định với các bạn một điều là Việt Nam của chúng ta hoàn toàn có thể nằm trong top 8 đội mạnh nhất thế giới. Khẳng định với các bạn một điều là như vậy, bởi vì là ở trong giai đoạn vòng loại của khu vực Đông Nam Á khác với vòng loại của các khu vực như là khu vực Đông Âu và những cái khu vực ngoài Đông Nam Á ra, thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta ở trong giai đoạn vòng loại của ASIAD năm 2026 đã phải đối diện với những đội tuyển Mobile Legends Bang mạnh nhất trên toàn thế giới rồi. Đó là Indonesia, Malaysia, Philippines và kèm theo đó là những khu vực khác như là Myanmar. Thậm chí là chúng ta sẽ phải đối đầu với những đội tuyển đã được tham dự vào trong những cái giải đấu lớn như là khu vực Singapore cũng như là Campuchia. Và vì thế cho nên trận đấu ra quân của đội tuyển Việt Nam của chúng ta đối đầu với Singapore thì theo góc nhìn cá nhân của đội ngũ bình luận viên chúng tôi, đây là một trong những đối thủ mà có thể nói là Việt Nam chúng ta có thể đánh bại được ở trong giải đấu ASIAD năm 2026 này. Nếu như mà chúng ta phải đối đầu với những đội tuyển khác như là Indonesia, như là Philippines, như là Malaysia, thì có một cái topic khá là hay được chia sẻ lên trên các nền tảng mạng xã hội trước khi mà giải đấu này được diễn ra, đến từ một bạn mà tôi thấy cũng khá là đúng. Đấy chính là khi mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta đối đầu với những đội tuyển như là Singapore hay thậm chí là kể cả Lào đi, thì chúng ta, tôi nghĩ có bài vở gì chúng ta cứ nên bung hết ra để mà có thể giành lấy được điểm số. Còn khi đối đầu với những đội tuyển mà ở đẳng cấp khác biệt hẳn như là Philippines, như là Indonesia, như là Malaysia, chúng ta lúc đó sẽ thi đấu vì màu cờ sắc áo. Chúng ta sẽ thi đấu với hết khả năng của chúng ta có được ở trong giải đấu lần này. Và lịch trình thi đấu của đội tuyển Việt Nam ngày hôm nay chúng ta sẽ có 2 trận đấu.
Trận đấu đầu tiên sẽ đối đầu với cả đại diện đến từ Singapore. Và trận đấu thứ hai chúng ta sẽ phải đối đầu với Indonesia. Và cụ thể đây là đội tuyển nào Rikaki nhỉ? Chúng ta đội tuyển Indonesia ngày hôm nay ra quân sẽ là Untitled Á quân thế giới. Á quân thế giới là mùa giải vừa rồi của Untitled tại giải vô địch quốc gia Indonesia thì nó không thực sự thành công, mà rõ ràng là họ vẫn đang là nòng cốt của đội tuyển quốc gia Indonesia và sẽ là một câu chuyện tương đối phức tạp. Còn trước khi đó thì chúng ta sẽ điểm qua đội hình của Singapore. Đội hình của Singapore sẽ có một thành viên tương đối quen thuộc với top mỡ, tôi nghĩ là như vậy. Đó là anh chàng Diablo, đó là Willun. Willun sẽ thi đấu trên đường kinh nghiệm vẫn như thường lệ. Còn những cái tên còn lại thì là những cái tên khá mới tới từ đội Kingdom Esports, cũng là một đội mà năm nay thì họ mới thành lập nổi lên tới từ phía của MPL Singapore, giải nội địa của Singapore. Nói chung là sẽ có hai người quen dành cho chúng ta là người chơi đường giữa của Singapore, đó chính là LOኢና, cũng là một người đã từng thi đấu và thậm chí là từng đụng độ với các thành viên của đội tuyển quốc gia Việt Nam. Anh chàng LOΗ này trước đây thi đấu cho team Research ASG Research Singapore. Trong khi đó thì có lẽ là người chơi quen mặt nhất, cựu thành viên của team Flash Singapore, đó là Diablo. Có lẽ là anh chàng này là người chơi mà có lẽ là tuyển thủ mà có lẽ chúng ta quen mặt nhất. Ở thời điểm hiện tại thì MPL Singapore không còn cái sức mạnh giống như là giai đoạn trước đây nữa, cách đây 2-3 năm trước. Cách đây 2-3 năm khi mà họ còn lọt vào trong top 8 thế giới ở từ giải M6 thì từ giải M5 thì rõ ràng ở thời điểm hiện tại thì sức mạnh của đội tuyển quốc gia Singapore tại Mobile Legends Bang 3 cũng không còn giống như trước đây. Và tôi nghĩ là ở thời điểm hiện tại thì tôi nghĩ là so với cả đội tuyển quốc gia Việt Nam thì tôi nghĩ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta hoàn toàn có cơ hội để có thể thi đấu một trận đấu ra trò trước phía của đội tuyển quốc gia Singapore. Và vẫn là gương mặt hết sức gọi là rất thoải mái, gọi là nở một nụ cười hết sức thoải mái đến từ Việt Anh. Để chúng ta biết DUNG. Đối với cả những đối thủ khác ở trong khu vực Đông Nam Á thì chúng ta sẽ gặp khá nhiều người quen, khá nhiều những đội tuyển quen. Đầu tiên thì hãy nói về đội tuyển được đánh giá cao nhất tại bảng A. Bảng A chúng ta sẽ bao gồm 8 đội, và trong đó thì đội tuyển đánh giá cao nhất đó là đội tuyển quốc gia Philippines, khi mà họ sẽ mang đến đội hình mạnh nhất của họ tại thời điểm hiện tại đến từ giải nội địa Philippines, đó là Team Liquid Philippines. Và vẫn sẽ là những cái tên rất quen thuộc mà chúng ta cũng đã được theo dõi họ ở trong suốt những năm qua, ví dụ như Counter G, Nepu Museno hay là trường hợp của Van Sanford Inuya. Rồi, đối với cả đội hình của Campuchia thì chúng ta sẽ năm nay cũng sẽ khá lạ khi mà đội hình của CFU Gaming là đội hình thường xuyên xuất hiện ở trong giải đấu quốc tế thì lại không tham dự. Họ sẽ không phải là nòng cốt của đội tuyển quốc gia, mà đó sẽ là Vigo Apex, đội hình đứng thứ nhì của Campuchia ở mùa giải vừa rồi. Đối với Indonesia, chúng ta sẽ có nhà Á quân thế giới, đó là Untitled. Đủ cả 5 thành viên của Untitled sẽ xuất hiện ở trong đội hình đội tuyển quốc gia của Indonesia. Mà tối nay vào lúc khoảng 19 giờ thì chúng ta sẽ đối đầu với đội tuyển quốc gia Indonesia. Chúng ta sẽ đối đầu với nhà Á quân thế giới, đội tuyển thi đấu cực kỳ ấn tượng tại M7. Đối với đội tuyển Lào thì chúng ta mới gặp họ cách đây khoảng nửa tháng thôi. Nhưng đây sẽ là một đội tuyển quốc gia Lào không có cho mình đó là hai ngoại binh. Đó sẽ là đội hình của MLBB Esports, nhưng sẽ không có hai ngoại binh là Nom và Idit, mà chúng ta sẽ có những thành viên của MLBB Esports bao gồm đó là tôi xin được phép là đưa tên nickname của các tuyển thủ để cho các bạn có thể dễ gọi là nhớ hơn. Đấy, đó là Juviana, Tuizi Folixi và Jasmine thì vẫn sẽ là nòng cốt của đội tuyển Lào. Ngoài ra thì sẽ có hai thành viên cũ là Sâu Sâu và Khami, những thành viên mà đã chơi cho MLBB Esports tương đối lâu, nhưng đây vẫn có thể coi là đội hình toàn nội địa tới từ Lào, và đây sẽ là nòng cốt đội tuyển quốc gia Lào. Ngày mai như là đội tuyển quốc gia Việt Nam, chúng ta sẽ đụng độ với cả đội tuyển quốc gia Lào, và đây sẽ là một cuộc đối đầu, một cuộc tái đấu thú vị của các thành viên, đặc biệt là Todo, đặc biệt là Việt Anh, đặc biệt là Ngọc Trạng ở trong cái trận đấu mà Sài Gòn Phantom chúng ta đã thua một cách thất bại một cách tương đối đáng tiếc trước MLBB Esports của Lào. Đối với đội hình của Malaysia thì sẽ được tạo nên bởi 3 đội tuyển. Trong đó thì nòng cốt họ là Team Ray. Rất bất ngờ khi mà đội hình của đội tuyển quốc gia Malaysia lại không có bộ ba Stormy Sky cùng với Yum tới từ Selangor Red Giant. Đây cũng có thể là một cái tôi không biết là như nào, đây có thể là một điểm tích cực. Ít nhất là chúng ta sẽ không phải đối đầu với một trong những bộ ba mạnh nhất thế giới ở thời điểm hiện tại.
Nhưng đội hình của Malaysia sẽ là một đội hình được bao gồm bởi nhiều đội, và trong đó thì có đặc biệt là có sự xuất hiện của LOΗI đến từ Team Ray, một người cũng phải nói là rất có nhiều kinh nghiệm. Myanmar cũng sẽ là một đối thủ cực mạnh ở trong vòng loại ASIAD 2026 Mobile Legends bang này, khi họ sẽ mang đến toàn bộ đầy đủ 5 thành viên của Yangon Galacticos, đội đã đứng hạng 8 thế giới tại M7, tại chung kết thế giới Mobile Legends bang M7 vào tháng 1 vừa qua. Thì Myanmar được đánh giá là mạnh, nằm trong top 3 đội mạnh nhất ở trong vòng loại ASIAD mùa này. Thì đây cũng sẽ là một đối thủ mà có lẽ chúng ta sẽ phải khá là chú ý. Trong khi đó đội hình của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta thì xin được phép nhắc lại, chúng ta sẽ có Võ Tấn Lâm, đó là Hồng Hải Nhi, người chơi của Endgamer, tuyển thủ đến từ đội tuyển Endgamer của Việt Nam. Chúng ta có Nguyễn Văn Tô Đô là Joga tới từ đội Sài Gòn Phantom. Chúng ta có tuyển thủ Lâm Văn Đạt đến từ đội tuyển Endgamer, và chúng ta có Nguyễn Việt Anh là Daylight đến từ Sài Gòn Phantom. Phạm Ngọc Trạng Ginat, đội trưởng đội tuyển quốc gia Việt Nam đến từ Sài Gòn Phantom. Và chúng ta còn một thành viên dự bị nữa là bạn Nhật Z. Đấy là Nhật Z. Và rõ ràng thì tôi nghĩ là đây là đội hình có lẽ ở thời điểm hiện tại là tốt nhất tới từ các tuyển thủ được kết hợp bởi hai đội tuyển mạnh nhất của Mobile Legends bang Việt Nam nội địa ở thời điểm hiện tại. Thật ra nếu như mà chúng ta có cho mình một cái đội hình như thế này thì về cơ bản là chúng ta vẫn đang có được cho mình những cái lợi thế về mặt kết nối như chúng tôi đã nói rồi, để mà có thể xây dựng một cái đội hình nòng cốt cũng như là một cái đội hình mà theo thiên hướng của chúng tôi là đi về lâu về dài, và để mà có thể phát triển ở cộng đồng Mobile Legends bang của chúng ta thì với một đội hình full nội địa nó cũng sẽ luôn luôn là tốt và phục vụ cho một cái chiến thuật dài hơi hơn. Đồng ý là khi mà chúng ta có ngoại binh, chất lượng của chúng ta sẽ được nâng tầm lên, nhưng tôi nghĩ đó không phải là một cái lựa chọn theo thiên hướng dài hơi, đặc biệt là ở trong những cái giải đấu mà cần đến màu cờ sắc áo và cần đến những cần đến sức mạnh của những tuyển thủ nội địa, ví dụ như là sự kiện sân chơi SEA Games vừa mới được diễn ra, hoặc là sự kiện ASIAD năm 2026 đang được tổ chức ở giai đoạn vòng loại là như thế này. Và vì thế cho nên đó chính là cái lý do mà đội ngũ biên luyện viên chúng tôi cũng có nói rằng là hai đội tuyển được đánh giá là đối không quá cứng, đối tương đối mềm, và đội tuyển Việt Nam của chúng ta có thể hy vọng có điểm ở trong sự kiện vòng loại ASEAN năm 2026, đó là Singapore và kèm theo đó là Lào. Như đã nói rồi, Lào với ASIAD và Nôm thì đấy là hai ngoại binh, và họ đã sử dụng với hai ngoại binh này để có được cái sức mạnh vượt trội và giành được chiến thắng trước đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Tôi xin lỗi, để giành được chiến thắng trước Sài Gòn Phantom. Còn ở trong trận đấu ở trong giải đấu ASIAD năm 2026, lineup của đội tuyển Việt Nam của chúng ta với 3 thành viên đến từ Sài Gòn Phantom và 2 thành viên đến từ bên phía của Endgamer, chúng ta hoàn toàn có thể thoải mái để đôi công với cả đại diện đến từ Lào. Nhưng đó là câu chuyện vào ngày mai. Còn ngày hôm nay chúng ta sẽ cần phải dốc hết sức để mà có thể đánh bại được đối thủ ở trong cặp trận đấu đầu tiên, đó là đại diện đến từ Mobile Legends bang Singapore, để rồi sau đó chúng ta có thể thi đấu vì màu cờ sắc áo trước những thành viên đến từ Untitled của đội tuyển quốc gia Indonesia vào lúc 7 giờ tối ngày hôm nay. Phong độ của Untitled hay là nòng cốt của đội tuyển quốc gia Indonesia thời điểm hiện tại tương đối phập phù. Tôi nghĩ đây sẽ là một cái nỗi lo nhất định dành cho những thành viên tới từ Indonesia. Nhưng mà cũng là một điều khá thú vị nhất là cứ mỗi lần mà đội tuyển Indonesia họ xuất quân để thi đấu ở trong những cái giải đấu nằm trong khuôn khổ các đại hội thể thao thì phong độ thi đấu của họ lại không cao ở trong giải nội địa. Mùa giải trước chúng ta nhớ là cái vòng tuyển chọn SEA Games, lúc đó là Team Liquid Indonesia, thì Team Liquid Indonesia họ chỉ đứng thứ 9 trên 10 ở trong đứng thứ 9, đứng thứ 8 trên 9 ở trong giải đấu nội địa của Indonesia ở thời điểm đó. Thì năm nay Untitled cho dù họ mới giành cho mình đó là Á quân của giải thế giới, nhưng khi quay trở về với MPL Indonesia mùa 17 thì họ lại chỉ đứng ở vị trí top 7, và thậm chí họ còn không có suất để thi đấu ở trong vòng playoff, vòng loại trực tiếp của giải nội địa Indonesia. Thì rõ ràng là cũng là một cái điều khá trùng hợp tới từ các đội của Indonesia về phong độ của họ trong những khoảng thời gian gần đây. Quay trở lại với cả Singapore thì ở thời điểm hiện tại thì
Có lẽ là tôi nghĩ là sau những cái sự chuyển dịch nhất định khi mà các tuyển thủ, rất nhiều các tuyển thủ tới từ MPL Singapore cũ thì họ đã bắt đầu chuyển ra thi đấu tại MPL Malaysia. Sau khi mà cái hệ thống giải đấu của Malaysia được tái cơ cấu, nên phía của Singapore lúc này có lẽ đội hình của họ cũng đang là những tuyển thủ tốt nhất mà đội tuyển quốc gia Singapore có thể mang tới tại ASIAD lần này. Nhưng mà tôi đang thấy có một cái điều, tại vì tôi cũng phải chia sẻ với cả anh Rigaki và các bạn khán giả đang xem, tôi cũng là một người cũng mắc hội chứng OCD. Cho nên là tôi cảm thấy hơi khó chịu một chút với cái góc cam của tuyển thủ Ginat đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Trong bối cảnh mà tất cả những góc cam của các tuyển thủ khác đều rất mượt và rõ nét nhá, nhưng mà góc cam của anh chàng Ginat thì nó lại kiểu hơi mờ. Đấy, vừa mới nói xong, không hiểu kiểu gì nhưng mà chúng ta vẫn đang thấy một cái góc ngồi rất là quen thuộc, một góc ngồi khoanh chân ở trên chiếc ghế gaming. Đấy, nhưng mà dù gì đi chăng nữa thì với cái việc cầm màn hình điện thoại lên như thế này thì có vẻ như là các đội tuyển đang bắt đầu test ping rồi. Huấn luyện viên của đội tuyển Việt Nam của chúng ta, nếu như mà tôi nhớ không nhầm, cũng là huấn luyện viên của Sài Gòn Phantom, anh chàng John LCBO. Tên thật, nickname của anh ta là Theo thì phải. Đó. Đúng rồi. Đây là Theo, và chúng ta đã nhìn thấy Theo xuất hiện ở phía đằng sau. Như vậy là vẫn đang trong giai đoạn test ping thôi. Khi mà các tuyển thủ họ đã vừa vào và thực hiện một vài thao tác, sau đó thì lại đặt máy xuống. Như vậy là vẫn đang thực hiện việc test ping ở trong cái giai đoạn này. Có lẽ là không biết là phía ban tổ chức có thể sửa lại cam của Ginat được hay không. Tôi nghĩ là có lẽ là cam của Ginat gặp một vấn đề gì đó và nó nằm ở một cái góc cũng không được tối ưu về cái sự bắt nét ở trong cái khu vực thi đấu này. Và như vậy là chúng ta đã đến với chọn map, và đầu tiên sẽ là Flying Clouds, mây bay. Một trận đấu mà cả hai đội sẽ cần lựa chọn những quân bài đánh chủ động ở trong giai đoạn đầu game để làm sao có thể kiểm soát được ván thi đấu một cách hiệu quả nhất. Nói một chút về meta đi. Ngày hôm nay thi đấu phiên bản mới, bình luận viên Phan Khánh thì anh có nhận xét gì về phiên bản cập nhật mùa thứ 41? Điều mà sẽ ảnh hưởng rất lớn đến meta thi đấu, đặc biệt là bắt đầu từ ngày hôm nay. Meta mùa này thì chúng ta có thể thấy được, điểm đầu tiên các bạn cần phải lưu ý đến đấy chính là cái rotation, tức là cái vòng rừng của game. Quan trọng nhất là các bạn sẽ cần phải nắm được cái vòng rừng để mà mang đến những cái lợi thế dành cho những người đồng đội của mình. Bởi vì bây giờ farm bất kỳ con quái rừng nào các bạn đều cũng đã có thể lên được đến level 2. Và đã có những vị tướng được xuất hiện ở trong meta mới để phục vụ cho cái lối chơi đấy. Chúng ta có thể thấy được là có khá nhiều những cái vị tướng có thể được xuất hiện ở giai đoạn đầu game của meta, như là Suyu các bạn cũng đã có thể thấy rồi. Và ngoài ra là tôi chưa thấy có sự xuất hiện của Hirara. Hirara cũng là một cái vị tướng mà đúng kiểu meta hiện tại sinh ra dành cho cô nàng sát thủ này. Khi mà chỉ cần đến level 2 là Hirara đã có đầy đủ tới 4 kỹ năng để mà có thể đi tham gia giao tranh cùng với mình rồi. Và cái điều chỉnh thứ hai đấy chính là những tuyển thủ sẽ cần phải thích nghi với những vị tướng hot pick ở meta vừa qua đã bị giảm sức mạnh. Những cái tên như là Suyu, như là Leomot, như là Yusin đều đã bị giảm sức mạnh, thậm chí là cả Paquito đã giảm đi khả năng dọn lính và kèm theo đó là khả năng chống chịu đến từ cái vị tướng đấu sĩ này rồi. Và vì thế cho nên chúng ta kỳ vọng rằng là đội tuyển Việt Nam của chúng ta đã thích nghi được với meta hiện tại, và chúng ta, tôi nghĩ là đối đầu với những đội tuyển như là Singapore, chúng ta có thể không biết là cái khoảng thời gian vừa qua có đủ để cho huấn luyện viên Theo mang đến những cái bài vở phù hợp dành cho một layup full đội tuyển Việt Nam với 3 thành viên đến từ Sài Gòn Phantom và 2 thành viên đến từ bên phía của Endgamer hay chưa. Chúng tôi kỳ vọng rằng là ngày hôm nay đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ lựa chọn những cái vị tướng mà có thể chủ động tham gia giao tranh và chủ động kiểm soát những mục tiêu lớn ở giai đoạn đầu game. Bởi vì như đã nói rồi, cái meta hiện tại nó sẽ tạo thành một cái quả cầu tuyết rất mạnh ở giai đoạn đầu game và nó sẽ lăn rất sớm. Và vì thế cho nên với một đội hình mà kéo game về late, nó sẽ hoàn toàn không có lợi cho cả tâm lý cũng như là cho cả lối chơi đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Và vì thế cho nên chúng ta sẽ cần phải lấy được lợi thế ở giai đoạn đầu. Như vậy là đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ có được cho mình đó là sự phục vụ của con bài Harris trong tay của xạ thủ Việt Anh với nickname là Daylight. Harris ở phiên bản vừa qua thì không bị thay đổi sức mạnh gì cả. Đây vẫn là một trong những chốt chặn ở vị trí đi đường vàng cực kỳ đáng kể. Và quan trọng nhất là trong bối cảnh là Claude bị giảm sức mạnh đi thì bây giờ chắc chắn kèo đầu giữa Claude và Harris thì bên phía của đại diện đến từ Singapore sẽ cần phải cực kỳ cân nhắc. Bây giờ không first pick được Claude đâu, trừ khi là người chơi xạ thủ đến từ bên phía của Sài Gòn Phantom họ nghĩ đến hướng lên đồ của một con Claude lên đồ chí mạng. Chính xác như vậy. Phía của bên Singapore, đội tuyển quốc gia Singapore thì có vẻ như là họ vẫn đang thiên về ban pick theo kiểu của meta trước đây. Khi mà Paquito và Freya vừa rồi bị giảm sức mạnh tương đối nhiều nhá.
ở trong cái bản cập nhật vừa rồi. Ulti ngắn chế. hơn. Đúng rồi. Tay ulti, cũng ngắn tay hơn. ngắn hơn, thời gian ulti cũng ngắn hơn. Đúng rồi. Và đây sẽ là một trong những cái giảm sức mạnh rất lớn của Freya để khiến cho Freya đi đường vàng khó khăn hơn. Nhưng sẽ là bài Jushin Atlas. Jushin cũng bị nớp sức mạnh. Thực ra thì Jushin không hẳn là bị nớp sức mạnh, nó bị tốn mana hơn. Nhưng đúng rồi. cái phụng điệp của nó thì sẽ trả về cái hồi mana 5% theo kiểu cũ. Tức là về cơ bản thì nói chung là bây giờ cái việc bấm sẽ phải suy nghĩ hơn. Sẽ phải nhấp nhả. Bấm thì mất 75 mana. Không giữ được nhá. Đúng rồi, bây giờ giữ được. là chỉ có thể hất tung được một lần thôi. Đúng rồi. Còn bây phải giờ nhấp nhả. Bây giờ phải nhấp nhả. Nhưng mà không biết là phía của bên Sài Phantom thì Royven tuyển thủ này đã nắm được cái cập nhật này hay chưa. Atlas được tăng thêm một chút sức mạnh ở phiên bản này. Hầu hết các vị tướng đỡ đòn đều được tăng giáp và tăng máu và tăng HP tăng trưởng. Đúng rồi. Tức là trải qua thời gian thì càng lúc nó sẽ càng cứng hơn. Chúng ta sẽ sử dụng bộ đôi Gatot KK và Terizla. Như vậy là nhất xạ tứ nô sẽ là hướng chơi của đội tuyển quốc gia Việt Nam ở trong ván thi đấu này. Vẫn sẽ đánh xoay quanh Daylight thôi. Thật ra thì cái việc mà đánh xoay quanh Daylight nói gì nói lại vẫn luôn là một cái sự lựa chọn an toàn. Và Việt Anh sẽ là người được đặt niềm tin trong ván thi đấu này. Vẫn sẽ có đội mình đó Claude. Cả hai bên đều đánh nhất xạ tứ nô luôn. Đây sẽ là một trận đấu nếu như không có gì đặc biệt thì đây sẽ là một ván thi đấu mà cả hai đội sẽ kéo trận đấu về giai đoạn cuối game, để giai đoạn rất dài. Và tôi nghĩ rằng là những sự bùng nổ nó sẽ đến ở cái lượt lựa chọn thứ 4 và lượt lựa chọn thứ 5 của cả hai đội. Bây giờ thì sẽ là lượt cấm tiếp theo tới từ phía của đội tuyển quốc gia Singapore và họ sẽ đưa ra sự lựa chọn ở đây. Có thể là họ sẽ cấm đi các vị tướng đi đường giữa của chúng ta. Ví dụ như là YV có thể là vị tướng sẽ bị cấm đi ở trong cái lượt lựa chọn này, thì đây là vị tướng kết hợp rất tốt với Terizla và Gatot KK. Nhưng quyết định sẽ cấm đi đó là Zetian. Zetian của tuyển thủ Lâm Đạt sẽ là người bị cấm đi ở trong ván thi đấu này. Thật ra cấm Zetian tôi thấy cũng hợp lý, bởi vì khi mà Atlas lao lên với cái kỹ năng thứ hai, cái phân tách linh hồn của mình, rồi sau đó anh ta dùng chiêu cuối thì nó sẽ tạo ra một cái tình huống giao tranh tụ tập rất đông người. Và nếu như đó là một cái tình huống phượng hoàng nộ hỏa đẹp đến từ người chơi đường giữa Zetian trong tay của Tấn Lâm, tôi xin lỗi, trong tay của Lâm Đạt, thì đó sẽ là một cái tình huống mở giao tranh không có lợi dành cho đại diện đến từ đội tuyển quốc gia Singapore. Lượt cấm cuối cùng sẽ được đưa ra đến từ đó là đội tuyển quốc gia Singapore, trước khi mà chúng ta đưa ra lượt cấm để mà đến với giai đoạn chọn tướng thứ hai, khi mà đại diện đến từ quốc gia Singapore sẽ là đội tuyển được pick trước, rồi sau đó đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ được pick sau với 2 lượt pick để hoàn thiện đội hình gồm 5 vị tướng của mình. Lúc này đây thì chúng ta đang còn thiếu gì nữa nhờ? Chúng ta đang còn thiếu đường giữa, chúng ta đang còn thiếu một vị trí đi rừng vẫn đang được giấu dành cho Lâm Đạt. Tôi xin lỗi, dành cho Văn Đạt. Các bạn có thể nhìn thấy ở đây Văn Đạt, và kèm theo đó là dành cho Todo. YV cũng đã được cấm ở trong map thi đấu này. Ta để xem nào, ở trong cái bản cập nhật vừa xong thì không có nhiều vị tướng pháp sư được tăng sức mạnh đâu. Thật ra có một cái vị tướng pháp sư được tăng sức mạnh khá nhiều, chính xác là 2. Nhưng mà tôi nghĩ rất khó để mà cho 2 cái vị tướng pháp sư này được xuất hiện ở trong những trận đấu của những giải đấu lớn. Đó là con bài Eudora được tăng sức mạnh nội tại siêu dẫn 3 đến 5 giây, từ 3 cho đến 5 giây. Nhưng mà con đấy thì nó hơi khó. Và cái thứ hai nữa là con Aurora được giảm thời gian hồi chiêu đến từ chiêu 2 và kèm theo đó là chiêu cuối. Đấy cũng là một cái vị tướng TP rất mạnh nhá. Nhưng mà tôi nghĩ là việc sử dụng Aurora nó sẽ là một canh bạc dành cho đại diện quốc gia Việt Nam. Cái lượng sát thương của Aurora nó vẫn thấp. Tôi nghĩ là chỉ còn Lilia thôi. Chỉ còn lại Lilia là sự lựa chọn tương đối ổn dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam ở trong trận đấu này. Câu chiêu được, thả diều được. Rồi. Và mang thanh tẩy để chống Atlas. Nói chung là còn lại Lilia, bởi vì đối phương đã khóa mất đi 2 quân bài đánh kiểm soát ở khu vực đường giữa của chúng ta. Nhưng mà kết hợp Lilia với Gatot KK thì không quá mạnh so với cả Atlas cùng với cả Jushin. Nên đây sẽ là một điều mà chúng ta sẽ cần phải tính toán. Mặc dù vậy thì bể tướng tới từ Văn Đạt cũng là tương đối rộng nha. Nên là chúng ta cũng khá yên tâm. Akai, một sự lựa chọn Akai đi rừng. Đúng rồi, họ đánh nhất xạ tứ nô và Akai sẽ là vị tướng lựa chọn. Akai thì không được sờ tới ở trong phiên bản vừa rồi và cũng hiếm khi xuất hiện ở thời điểm hiện tại ở vai trò đi rừng. Tuy nhiên thì Akai vẫn là một trong những con bài rất khó chịu ở trong những cái bài đánh nơi mà đối phương gây áp lực sớm vào các khu vực đường cánh của chúng ta. Giao tranh tổng như thế này thì Lunox đẹp luôn. Lunox sẽ là một vị tướng pháp sư mà Lâm Đạt sử dụng rất nhiều ở trong giải đấu quốc nội. Và trong bối cảnh mà chúng ta cần đến một vị tướng pháp sư có khả năng tự sinh tồn và tự bảo vệ bản thân mình thì đang có 2 lựa chọn dành cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Đó là Lilia và kèm theo đó là Lunox. Vấn đề ở đây Kimmy nữa đấy. Ôi!
Kimi và Linh phiên bản vừa xong được tăng sức mạnh. Cái kiếm đoạn phong vân của Linh nó sẽ có thời gian hồi chiếu nhanh hơn ở giai đoạn đầu game. Và quan trọng nhất của Linh chiêu là cuối, chiêu tiền kiếm trận sẽ phát hiện tầm nhìn của kẻ địch. Nhưng cái đó thì nó chỉ là cái nhỏ thôi. Cái quan trọng nhất là tốc đánh cơ bản của Linh được tăng lên từ 1.03 lên thành 1.35 nếu mà tôi nhớ không nhầm. Tức là bây giờ thời gian để Linh tung ra 2 đòn đánh liên tiếp sẽ nhanh hơn so với trước đây rất nhiều. Linh là một vị tướng mà rất phụ thuộc vào đòn đánh thường nha. Rất phụ thuộc vào đòn đánh thường. Nhưng có một cái vấn đề đấy chính là pick Linh nó hơi mạo hiểm đến từ Todo của đội tuyển Việt Nam của chúng ta, bởi vì nên nhớ là cái hất tung nó sẽ không cancel đi cái con quay ngàn cân của Akai. Và nếu như mà chúng ta có một cái thế chu tiên kiếm trận không đẹp mà đúng lúc Akai trong tay của người chơi đi đường rừng đến từ bên phía của Singapore mà có một cái góc quay đẹp ý, nó hoàn toàn có thể đẩy Linh trong tay của Todo vào tường và rất khó mất để đi cái thế nhặt kiếm, đúng mất đi cái thế nhặt kiếm hơi khó. Nhưng mà đó là lựa chọn đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Lựa chọn ở đứng giữa đến từ vị trí của Văn Đạt là con Kimi như anh Rikaki đã chia sẻ. Một đội hình rất giàu sát thương ở giai đoạn đầu game để mà có thể giữ thế cho Linh trong tay của Todo. Nếu như game bị thọt, Todo hoàn toàn có thể sử dụng cái con Linh này để đi đẩy lẻ cũng như là đi lấy lại lợi thế cho những người đồng đội của mình. Con Linh này được lợi thế ở trong cái... Con Linh này khá lợi thế ở trong cái meta này khi mà cái vòng rừng đã có những sự thay đổi nhất định ở trong lối chơi của Mobile Legends Bang. Cái vòng rừng này ấy, thì kể cả khi mà bạn bị tranh cướp các mục tiêu như là bùa tím, bùa cam thì tổng cái vẫn lên được level 4. Đúng rồi, các bạn sẽ không bị thay đổi. Và chúng ta sẽ đổi vòng rừng. Đây, chuẩn rồi. Đường này phải ăn rừng từ con bọ cánh lửa. Ngày hôm qua thì tôi có xem livestream của bình luận viên tới từ MPL thì cũng có nói là nên bắt đầu ăn từ con bọ cánh lửa là một cái lối đi một lèo phát lên level 4 rồi. luôn. Một phát là chúng ta sẽ lên level 4 luôn. Chắc chắn chúng ta sẽ không bị cái tình huống bị mất đi cho mình một chút lượng kinh nghiệm. Tức là khi thảm thiếu đi một tí lượng kinh nghiệm thì bây giờ sẽ không còn cái tình huống đó xảy ra nữa. Thì bây giờ chúng ta cũng sẽ chẳng cần phải di chuyển ra bờ sông để mà có thể kiểm soát cái con cỏ. Bỏ không cần con cỏ tung tăng nữa. Bởi vì nó quá mạo hiểm. Đúng rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ làm một thế trận. Thực ra thì lúc nãy tôi đã nghĩ tới Kimi, tại vì chỉ có Kimi và Lilia thì mới mang theo cho mình nó thanh tẩy được và nó giữ được vị trí tốt ở trong tình huống giao tranh. Tuy nhiên thì đánh Kimi cùng với Harit như thế này thì chúng ta sẽ hướng tới một giai đoạn giữa game vào phút thứ 10 đổ đi thì chúng ta mới đạt được cho mình đó là hiệu quả trong tình huống giao tranh. Kết là người đang tạo ra một áp lực lên Việt Anh. Nhưng có vẻ như Việt Anh cũng đang muốn giữ lượng mana cũng như là giữ lượng đó đánh tay. Vừa rồi thì vụ nổ tới không đã trượt. Nhưng mà rõ ràng là Claude bây giờ lượng sát thương đánh tay của nó cũng không bằng được so với cả Harit. Và có vẻ như Việt Anh đang muốn đánh ở một thế trận đánh thấp. Bởi vì đối phương được kinh nghiệm là Benedetta, tốc độ di chuyển tương đối nhanh và có thể tham gia pha giao tranh dễ hơn so với cả phía của Tấn Lâm, người chơi đang sử dụng Terizla của Việt Nam. Thì chúng ta cũng không cần phải vội vàng một pha lao vào kiếm đoạn phong vân. Và Todo bị giữ chân lại, có lẽ là phải rút về thôi. Một pha ganh không thực sự thành công tới từ đội tuyển quốc gia Việt Nam. Cần phải biến về ngay lập tức bởi vì 10 giây nữa là chúng ta sẽ có cho mình đó là cái con rùa đầu tiên trong map thi đấu này rồi. Khu vực đường dưới thì Việt Anh có lẽ là đang có cho mình những cái tình huống tung ra vụ nổ thời không trượt. Bởi vì thế cho nên là kết với con Claude anh ta vẫn đang có đưa cho mình một cái lượng máu là đủ. Vừa mới nói xong thì đã có cấu diệt đến từ vị trí của Việt Anh rồi. Khu vực đường giữa thì Ngọc Trạng khiêu kích về, có chói chân đến từ vị trí của Bellamy. Chúng ta đang dồn sát thương vào một con Atlas không có chiêu cuối và ép đi phép bổ trận tốc biến đến từ người chơi đảo đường của đại diện đến từ Singapore. Trong khi đó thì ở đường dưới vẫn đánh rất hổ báo đến từ vị trí của Kate nha. Anh ta đang muốn dọn lính để đi ra tham gia giao tranh cùng với những người đồng đội của mình. Việt Anh chậm một nhịp nhưng chúng ta đang ép giao tranh ở đây. Thấp màu đến từ vị trí của Ngọc Trạng rồi, giao tranh được nổ ra, có con quay ngàn cân đến từ vị trí của Akai. Chu tiên kiếm trận bắt đầu đến, chu tiên kiếm trận kiếm đang được nhận và chúng ta có chiến công đầu đến từ vị trí của người chơi đảo đường. Nhưng thấp màu đến từ Todo rồi, chúng ta cần phải đổi sang mục tiêu đó là con rùa này, hoặc không đội tuyển Việt Nam của chúng ta chơi an toàn. Chúng ta sẽ để con rùa đấy lại để mà quay ngược trở lại vào phần rừng của mình, bổ sung lại lượng máu cũng như là biến về hồi và chúng ta sẵn sàng giao tranh nhịp 2. Đây là một quyết định hợp lý trong bối cảnh mà để có được cho mình mạ gục đến từ Atlas thì cả 3 thành viên quan trọng của chúng ta như là Văn Đạt, như là Todo và kèm theo đó là Ngọc Trạng đều còn rất thấp máu và bây giờ chúng ta cần phải ra. Có kịp không? Không kịp mất rồi. Chúng ta đã ăn được chiến công đầu dành cho Todo và không có bùa tím dành cho chúng ta chưa ăn được bùa tím dành cho Todo. Thế nên là việc bỏ con rùa đầu tiên không vấn đề gì cả. Có một cái vấn đề mà như cái trận ở MCCM chúng ta đã từng phân tích rồi là chúng ta cứ lo lắng quá nhiều về việc mất con rùa thứ nhất, con rùa thứ hai ở trong một cái hướng đánh
theo kiểu nhất xạ tứ nô, và từ đó nó dẫn đến vấn đề sai lầm. Linh bây giờ đi rừng khá vượt nhá, vì tốc độ đánh cơ bản của Linh nó tăng lên. Linh nếu như mà Linh sử dụng cho mình đó là chiêu thức quá nhiều thì nó sẽ gặp vấn đề trong cái tốc độ cái việc đi ganh đối phương. Nhưng bây giờ khi mà tốc độ đánh cơ bản của Linh được tăng lên thì Linh có thể sử dụng đòn đánh thường để farm rừng hơn, đúng không? Đúng rồi, và chúng ta tiết kiệm nội năng cho tình huống đi ganh hơn rất nhiều. Đây cũng là một cái cập nhật mà tôi nghĩ là phía của CEO cùng với cả Todo hay huấn luyện viên cùng với cả người chơi đi rừng của chúng ta đã tính toán rất kỹ. Có Kim đang Cang bị Lâm tấn công và thậm chí là Ngọc Trạng có thể đánh ngược trở lại ở trong giao tranh này. Chênh lệch tiền không quá đáng kể giữa hai bên, mặc dù đối phương có mình đó là con rùa thật, nhưng chúng ta cũng chỉ cần đợi đối phương hết cái giáp rùa để chúng ta có thể tổ chức một đua tấn công. Và một pha Atlas tách ra nhưng không thực sự thành công. Linh và đang farm rừng rất nhanh nha. Chúng ta đang nhìn thấy là Todo đã đạt được cho mình đó level 7 rồi. Chúng ta đang farm rừng rất tốt với Linh của Todo. Và chúng ta đang đợi một tình huống đột biến. Đây rồi, một pha lao xuống của một đường dưới nhưng chưa thể có pha bắt được vào vị trí của Claude. Chúng ta cũng chưa lấy đi được đó là phép bổ trợ tốc biến tới từ Kết. Kết trận này anh ta không mang cho mình đó thanh tẩy mà anh ta mình đó tốc biến để có lẽ là nối tình huống giao tranh và sử dụng chiêu cuối nó mượt mà hơn. Trong đó ở khu vực đường kinh nghiệm thì Tấn Lâm không gặp vấn đề gì khi mà đối đầu với Benedetta. Thật ra tôi nghĩ ở trong ván thi đấu này con bài Claude nó cũng không cần phải lên những cái phép bổ trợ thanh tẩy làm gì cả, bởi vì hiệu ứng khống chế đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta phải thật sự là rất chuẩn xác thì chúng ta mới có thể khiến cho Kết bị bốc hơi. Kiếm diệt quỷ đã có đến từ con bài Claude trong tay của Kết rồi, nhưng nên nhớ là cái động lực công phá ở thời điểm hiện tại của Claude nó bị yếu đi rất nhiều. Lượng sát thương cơ bản của kỹ năng này đã bị giảm đi lên tới gấp 3 lần và bù lại bằng việc sẽ cộng thêm 30% sát thương đến từ đồ cho cái chiêu cuối, chính xác là 40% tổng đến từ cái chiêu cuối động lực của động lực công phá của Claude ở giai đoạn late game. Nhưng đó là câu chuyện về lâu về dài. Còn bây giờ thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ làm gì với cái con rùa này đây? Đã có bùa tím đến từ vị trí của Todo nhưng chưa có bùa đỏ. Hơi đáng tiếc cho Linh. Lúc này giao tranh sẽ được nổ ra. Một pha cấm địa tử thần quá đẹp đến từ vị trí. Đây rồi, hủy diệt nổ ra. Benedetta lên bảng điểm số. Chúng ta đang có một pha combo. Kim Cang dáng lâm đẹp. Quét sạch công. Chúng ta quét 3 người và Singapore bị hủy diệt trong tình huống vừa xong. Một tình huống sử dụng cho mình cấm địa tử thần quá đẹp kết hợp với Kim Cang dáng lâm của Ngọc Trạng. Tấn Lâm và Ngọc Trạng tạo ra một cái thế để cho Chu Tiền kiếm trận của Todo giáng xuống. Và sau đó là những tình huống nhặt kiếm cực kỳ chuẩn xác tới từ Todo. Chúng ta lấy được rùa, chúng ta lấy được 3 mạng tới từ đội tuyển quốc gia Singapore. Và bây giờ chênh lệch được nâng lên là 3.000 tiền, ta lấy luôn. Đó là trụ khu vực đường kinh nghiệm. Quá đẹp. Quá nhiều lợi thế, quá đẹp. Việc lựa chọn Linh ở trong màn thi đấu này là cực kỳ chuẩn xác với meta mới của Mobile Legends Bang. Vấn đề Linh cần cho mình đó là bùa tím để farm rừng đã được loại bỏ với việc tăng tốc độ đánh của Linh. Và Linh hoàn toàn có thể farm bằng đòn đánh thường một cách dễ dàng. Chưa kể là vòng rừng thay đổi. Vòng rừng này rất có lợi cho Linh. Linh bây giờ sẽ không cần phải sử dụng cho mình phi thiềm tổ bích chiêu 1 để có thể di chuyển qua quá nhiều những bức tường nữa, hoàn toàn có thể đi bộ, đi một vòng rừng. Và đó là cái lý do mà tôi thấy là đáng nhẽ ra ở trong những cái trận đấu mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta ra thế giới. Nhưng khoan, ở đây là một tình huống gấp vào đến từ vị trí của Atlas. Văn Đạt đang gặp nguy hiểm, anh ta lên hơi cao. Kim lên bảng điểm số rồi nhưng có Kim Cang sang lập đến. Còn quay ngàn cân được đặt ra. Hay rồi! Mạng của Kết. Claude lúc này là rất yếu, liên tục đến từ vị trí của Việt Anh. Và xạ thủ Daylight của chúng ta sẽ có được cho mình không? Đó là double kill đến từ Tấn Lâm. Một lần nữa con Terisla trong tay của Tấn Lâm aka Hồng Hải Nhi đang thực sự là tỏa sáng để mang về những lợi thế dành cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Và lúc nãy tôi cũng đang có ý định nói nối lời của anh Hải, đấy chính là nếu như đội tuyển Việt Nam của chúng ta được trên lại có solo kill. Thoải mái luôn. Tốc độ đánh đánh thường vượt trội của Linh ở thời điểm hiện tại. Tức là qua thời gian thì theo mỗi level tốc độ đánh sẽ còn tăng trưởng thêm. Nhưng cái tốc độ đánh cơ bản của Linh bây giờ là một trong tường đánh cận chiến rất nhanh trong Mobile Legends Bang. Cái vấn đề của Linh là nó chỉ có duy nhất một chiêu để gây sát thương là kiếm đoạn phong vân là chiêu 2. Nhưng bây giờ khi mà đòn đánh thường của nó đủ nhanh thì rõ ràng là nó có hoàn toàn có thể solo với một vị tướng cũng thiên về những đòn đánh thường như là quân bài Benedetta của Ilun. Và rõ ràng là chúng ta đang có một lợi thế rất lớn. Atlas lao ra nhưng không thể xích kịp được, đó là vị trí của Kim Mì. Văn Lâm không, Tấn Lâm đang bị kẹt lại, không gặp vấn đề gì cả. Một pha Kim Cang giáng lâm ra phía đằng sau, có sự xuất hiện không? Văn Đạt là người đã phải nằm xuống rồi, nhưng Việt Anh có mặt ở đây vẫn đang đánh cực kỳ thoải mái. Việt Anh quay trở lại tấn công ở vị trí của Kết. Kết đang là người bị tấn công theo, đã có cho mình Kim Cang bất bại, kéo được lại vị trí của Kết. Và chúng ta tiếp tục gia tăng về lượng chênh lệch lên thành 6.000 tiền ở trong ván thi đấu này. Chúng ta có thể thấy được rằng là vị trí của Tấn Lâm ở khu vực đường kinh nghiệm của đội tuyển Việt Nam là vô cùng quan trọng. Những tình huống cấm địa tử thần đến từ con Terisla này, dù là mở giao tranh hay là lao vào chống chịu,
đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang cần một người chơi đi đường kinh nghiệm đánh những vị tướng như thế này. Quá chủ động. Ở trong những cái giai đoạn trước đây khi mà chúng ta tham dự vào những cái giải đấu ở khu vực gọi là Đông Nam Á cũng như là khu vực Mekong ấy, chúng ta thường hay sử dụng những cái chất tướng theo thiên hướng đỡ đòn câu kéo ở đường trên nhưng lại không có hiệu ứng khống chế như Terisla. Thì ở trong ván thi đấu này, Tấn Lâm đã làm tất cả những gì mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta cần. Và bây giờ chỉ cần một tình huống cấm điện tử thần đẹp đến từ Tấn Lâm thôi, chúng ta hoàn toàn có thể coi Singapore là đối mềm ở trong ván thi đấu đầu tiên. Và lúc này thì AK trong tay của Chun Siang không chịu nổi lượng sát thương đến từ 3 búa đập tạ đến từ con bài Terisla này. Chênh lệch của đội tuyển Việt Nam cũng như là đội tuyển Singapore ở trong map thi đấu đầu tiên là 7.000 tiền. Và chúng ta bây giờ không cần phải vội vàng. Trong bối cảnh mà kết không hề xanh, chúng ta hoàn toàn có thể cân nhắc hướng đến một giai đoạn lên game. Vì kết với con bài Claude, anh ta cầm tốc biến thì anh ta sẽ không dám lao vào giao tranh. Và lúc này thì Quy luôn lúc này anh ta đổi thành Ti luôn cũng được. Và anh ta Ti luôn rồi. Mạng thứ 11 dành cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Tình huống bắn đạn kéo xung lực quá tốt tới từ Văn Đạt. Và chúng ta có bình mạng của thứ 11 ở trong ván thi đấu này. Chênh lệch đã gần 8.500. Và bây giờ thì một mình Tấn Lâm có thể đứng ở đây để câu kéo thời gian. Chúng ta tổ chức đẩy ở khu vực đứng trên và sẽ tiếp tục gia tăng thêm một lượng tiền ở trong ván thi đấu này. Đây là một trận đấu mà kể cả có đánh về giai đoạn cuối game thì đội hình của chúng ta vẫn mạnh hơn, khi mà những quân bài như là Atlas hay là con bài Akai trong tay của Yun Seang nó sẽ bị giảm bớt đi sức mạnh. Đây là một trận đấu mà phía của đội tuyển quốc gia Singapore họ cũng muốn kéo về giai đoạn giữa cho đến late game, nhưng muốn tập trung vào khả năng khống chế. Nhưng vấn đề bây giờ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta khả năng chống chịu đã là vượt trội so với khả năng dồn sát thương tới từ phía đội tuyển quốc gia Singapore, và chúng ta cứ đánh bình tĩnh cẩn thận, tận dụng từng con lót một ở trong cái khâu đẩy đường là chúng ta sẽ có được mình lợi thế. Todo đây là một trận đấu mà đã có được mình 404 về KDA, quá đẹp ở đối với cả một vị trí linh đi rừng. Thế này là quá tuyệt vời rồi. Bây giờ thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta có rất nhiều những mũi nhọn để mà chúng ta có thể triển khai ván thi đấu. Chúng ta có thể ép team bạn ăn lót hoặc là đẩy lẻ đến từ vị trí của Todo với một con linh KDA 404. Nên nhớ là ở trong ván thi đấu này kết với con bài Claude, anh ta sẽ không dám lao vào liều, bởi vì có rất nhiều công cụ để mà có thể hủy đi cái chiêu cuối động lực công pháo của Claude, đó là cái kim cang sáng lâm của KK. Và đây là một tình huống mà bên phía của đại diện đến từ Singapore muốn bắt lẻ vào AD, bắt lẻ vào Lâm Đạt, đúng không? Văn Đạt đứng rất cẩn thận, ngọc trạng kim cang bất bại. Anh ta đang có một cái tình huống rồi, biết đội tuyển Việt Nam của chúng ta biết là trong đây có người rồi, và một tình huống gọi là dình để gọi là có một cái pha gọi là xử lý đến từ bên phía của Singapore. Họ bị bắt bài, buộc phải lùi về đến từ bên phía của Singapore thôi. Bên phía của đại diện đến từ Singapore họ đang muốn ép giao tranh trước thềm con lót tiếp theo, nhưng họ không làm được điều đó. Và bây giờ thì chúng ta chỉ cần di chuyển ra để ép đối phương giao tranh ở hàng lót mà thôi. Con lót này team bạn không bỏ được. Chính xác như vậy. Nếu như chúng ta có được mình con lót này thì đây sẽ là một lợi thế rất lớn. Một pha Việt Anh chủ động rút về rất tinh tường khi chớm thấy vị trí của Atlas trong tay của Bellamy đã tách ra và di chuyển vào bên trong bụi. Bây giờ thì Toro vẫn đang rình rập để đẩy lẻ cái áp lực của khu đường trên. Đẩy lẻ là nghề của chàng. Chính xác là như vậy. Lên tường Linh thôi là nghề đẩy lẻ, đó là công việc mà Linh sẽ cần thực hiện. Chúng ta sẽ câu kéo trong bối cảnh đợi Todo ăn xong cho mình đó là con bùa tím và di chuyển ra. Lâm mất hơi nhiều máu nhá. Và chúng ta sẽ cần cẩn thận. Nhưng Terisla có khả năng hồi phục khi mà có được mình đó là bách chiến thần dịu trong tay. Chúng ta vẫn đang chưa vội vàng trong việc kích cho mình đó là con lót này, một pha đạn kéo xung lực, và như vậy lấy đi được cái ảo ảnh 3 chiều tới từ vị trí của Kate. Chưa cần phải quá vội vàng. Đây là một thế trận mà chúng ta đang có thế lính tốt ở cả hai đường, và một sự điềm tĩnh nhất định sẽ là điều mà chúng ta cần ở thời điểm hiện tại để buộc những thành viên tới từ đội tuyển quốc gia Singapore cần phải đánh ở trong một thế bất lợi dành cho họ. Đội tuyển quốc gia Singapore từ nãy giờ họ không farm được thêm một chút nào. Từ 8.500 chúng ta lại chênh thêm 1.000 tiền nữa dành cho, và bây giờ chính thức là con số 10.000. Tốc độ ăn lót tới từ phía đội tuyển quốc gia Singapore cũng không nhanh, nhưng đây là một pha của Việt Anh đang bị bắt. Nhưng làm sao bắt được Việt Anh? Việt Anh sắp chưa gây ra quả lớn, Việt Anh đánh ngược lại vị trí của Bellamy, có giảm sát thương nhưng Atlas vẫn phải nằm xuống. Quê luôn hạ còn vị trí của Văn Đạt, nhưng con lót luôn về Todo. Và bây giờ thì chúng ta đang đuổi theo. Todo đang tìm phi nhầm đầu bích, đã phát hiện đối phương, kiếm đoạn phong vân đánh tường, có cho mình mạ gục double kill dành cho Todo. Và chúng ta mở toang cánh cửa của đường giữa. Đối phương chỉ còn lại đó là hai vị tướng không có nhiều sát thương, đó là bắn trụ luôn đến từ Việt Anh, đó là vị trí Việt của Việt Anh unstoppable, không thể cản lại ở trong ván thi đấu này, và chúng ta chắc chắn sẽ vươn lên dẫn trước
7-0 ở trong cặp thi đấu với đội tuyển quốc gia Singapore. Không cần lốt nữa, bởi vì lốt là quá thừa thãi. Đội tuyển Việt Nam của chúng ta chính thức là cần cái con lốt này để mà có thể kết thúc ván thi đấu. Khi mà hết lính mất rồi, chúng tôi xin lỗi, chúng tôi ăn mừng hơi vội. Nhưng với mà khoảng về cách, cơ bản thì đúng rồi, với khoảng cách 13.000 vàng như thế này thì thật sự là rất khó để cho đại diện đến từ bên phía của Singapore có thể làm nên được điều thần kỳ. Nhưng nên nhớ là lúc này lượng máu đến từ vị trí của Ngọc Trạng cũng như là Tấn Lâm đang không đầy đủ nhau. Chúng ta vẫn sẽ đánh chúng ta một cách macro cẩn đường thận. dưới. Chúng ta không cần phải vội vàng làm gì cả. Benedetta trong tay của anh chàng Wilun đang có một cái tình huống proxy lính, nhưng lúc này thì có về được không? Linh trong tay của Todo đang đứng ở trên tường, thấp máu đến từ Benedetta. Và có lẽ là Benedetta trong tay của Wilun sẽ cần phải lên bàn điểm số trong cái tình huống này mà thôi. Godlike! Lâu lắm rồi chúng ta mới thấy được một Todo với con bài Linh ở trong rừng. Anh ta hủy diệt đối thủ kinh khủng đến là như vậy. Và không chờ đến Linh, Kim Cang sáng lâm nhảy vào đến từ Gaston Kaka trong tay của Ngọc Trạng có ultimate là đẹp. Nhưng Trung bị vỡ mất rồi. Và lúc này thì phần đàn hạ cũng đi được, đó là Bellamy. Chúng ta đang tràn vào trong nhà chính đến từ đội tuyển quốc gia Singapore. Và tỷ số lúc này là 1-0 dành cho đại diện Việt Nam của chúng ta. 17-3 chênh lệch 15.400 tiền. Và có lẽ là lâu lắm rồi. Lâu lắm rồi, có lẽ là lâu lắm rồi. Kể từ SEA Games 33 tôi mới có cơ hội để ăn mừng lớn đến như vậy. 7-0 dành cho Todo, cá nhân Todo. Và là một chênh lệch quá lớn tới từ đội tuyển quốc gia Việt Nam với đội tuyển quốc gia Singapore trong màn thi đấu này. Và trận đấu có lẽ là mọi thứ đã nằm trong sự tính toán khi mà chúng ta nhìn thấy là Việt Anh cùng với cả Tấn Lâm ăn mừng cũng rất điềm tĩnh. Yoga cũng tương tự, Nguyễn Văn Todo cũng tương tự là như vậy. Vấn đề là tôi có cảm giác là cái khả năng nhập cuộc của đội tuyển Việt Nam của chúng ta cũng như là cái lối chơi bắt kịp meta mới của đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang vượt trội hơn so với đối thủ Singapore ở trong ván thi đấu đầu tiên. Singapore họ cũng đã đưa ra những cái vòng rừng cũng như là những cái lối chơi cũng khá mượt, và họ có được cho mình một cái concept chơi, một cái gọi là cái lối chơi cũng giống như đội tuyển Việt Nam của chúng ta là nhất xạ tứ nô. Nhưng câu chuyện ở đây là chúng ta có thể thấy rõ lượng sát thương đến từ đội tuyển Singapore nó cực kỳ thua thiệt ở giai đoạn đầu cũng như là giữa game. Vẫn hiểu cái câu chuyện ở đây là pick con Claude lên kiếm diệt quỷ để mà có thể dồn sát thương lên đa mục tiêu đến từ bên phía của team bạn. Nhưng nên nhớ là cái chiêu cuối của con Claude nó đã bị giảm đi gấp 3 lần sát thương rồi. Trước đây là tôi nhớ không nhầm là 120 đến 160 sát thương gốc. Tức là đầu game các bạn không làm gì xảy đông được công phá, các bạn đã có 120 sát thương. Nhưng bây giờ nó chỉ có 40 sát thương thôi. Và chưa kể là chúng ta sẽ cần phải đảm bảo là con Claude này sấy 2 mục tiêu tối đa để tối hóa cái lượng sát thương đấy. Nhưng vào giao tranh làm gì có chuyện con Claude nó chỉ sấy được 2 mục tiêu đâu. Nó phải sấy 4, nó phải sấy 5, và vì thế cho nên là cái lượng sát thương đến từ con Claude nó đã quá yếu ở giai đoạn đầu game, cộng hưởng với cả cái việc cần rất nhiều đồ. Cho nên là kết ván thi đấu này anh ta thấy đồng đội không gánh được mình, anh ta cũng không farm được, anh ta cũng không dám lao vào. Khi mà phía bên kia ván thi đấu này nếu như mà để lựa chọn ra một MVP thì tôi xin được phép chia ra thành 2 giai đoạn. Giai đoạn đầu MVP chắc chắn thuộc về cho Tấn Lâm với con bài Terisla. Một pha mở giao tranh quá tuyệt vời ở khu vực rùa để tạo ra điều kiện và lấy lợi thế. Và MP ở phần sau của ván thi đấu thì các bạn có thể cân nhắc chọn giữa Todo cũng như là Việt Anh. Nhưng ván thi đấu này thì bởi vì Linh quay trở lại với được tăng sức mạnh, cho nên là tôi nghĩ có thể là một vote dành cho Todo với con bài Linh. Tôi vẫn sẽ đánh giá đó là Todo, bởi vì thay đổi cả vòng rừng, thay đổi cả cách đánh của Linh. Bây giờ Linh, bởi vì bây giờ tốc độ tấn công nhanh nên là Beretta có múa thế nào thì Linh chỉ cần đánh thường, chỉ cần đánh thường là đã có thể có được bình mã gục vào người chơi có thể gọi là quan trọng nhất trong lối chơi của đội tuyển quốc gia Singapore, đó là Wilun. Rõ ràng đây là một trận đấu mà đội tuyển quốc gia Singapore họ đã không lường trước được, tôi nghĩ không lường trước được độ biến nào tới từ Linh ở trong giai đoạn đầu game. Ngay khi đặt cho mình đó level 4 thì Todo đã có mình một tình huống múa ở khu vực hàng rùa rất đẹp. Và tiếp tục sẽ là Flying Cloud. Flying Cloud thì rất có lợi cho tình huống kiểm soát được mục tiêu lớn tới đội tuyển quốc gia Việt Nam. Và ngay lập tức phía của đội tuyển quốc gia Singapore họ đã bước vào trong phần ban pick của game thi đấu thứ 2. Đổi bên rồi, cả hai bên sẽ đổi bên, họ sẽ lên người được ban pick trước. Nhưng thật ra thì với lối đánh xoay quanh Việt Anh và lối đánh xoay quanh xạ thủ thì ở team xanh hay team đỏ về cơ bản nó không ảnh hưởng quá nhiều đến lối chơi. Cách quan trọng là bể tướng của đội của chúng ta ra sao và cách mà chúng ta tìm được ra những cái chìa khóa, tìm ra những quân bài
mà phù hợp với meta mới như thế nào. Vì như đã nói rồi, tính đến thời điểm này thì meta mới chỉ mới xuất hiện có 25 tiếng đồng hồ thôi. Chúng ta mới bắt đầu vào meta mới vào 15 giờ chiều ngày hôm qua. Và bây giờ mới là 17 giờ, chúng ta chỉ có hơn 25 tiếng đồng hồ để tìm ra những chìa khóa đánh bại đối thủ ở vòng loại ASIAN Game Esports lần này. Và bây giờ thì obvious là vị tướng đã bị cấm đi. Chúng ta vẫn cấm đi, đó là Marcel. Marcel là vị tướng sẽ có thể... Marcel cũng được chỉnh sửa tương đối nhiều ở trong cái bản cập nhật lần này, với cái cách thức hoạt động hoàn toàn khác tới từ chiêu 1 và chiêu cuối tới từ Marcel. Và rõ ràng là việc cấm đi Marcel là một điều vô cùng quan trọng. Basia cũng đã bị cấm đi, một vị tướng có thể cản lại những cái pha tấn công tới từ đội tuyển quốc gia Việt Nam. Trong khi đó thì Glue đã bị cấm tới từ Singapore. Nếu như mà cấm đi Basia như thế này thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta có lẽ vẫn sẽ hướng đến một team giao tranh tổng mạnh ở giai đoạn đầu và giữa game, của những vị tướng gây sát thương phép đi đường vàng hoặc là đi đường kinh nghiệm, tôi xin lỗi, đi đường giữa hoặc thậm chí là đi rừng ở trong ván thi đấu này. Và bên phía của, xin được nhắc lại với các bạn là tôi xin lỗi, đội tuyển quốc gia Singapore sẽ là đội tuyển được cấm trước và sẽ được chọn trước ở trong ván thi đấu này. Và nếu như mà họ tiếp tục chơi với một đội nhất xạ từ nô thì có lẽ họ sẽ ưu tiên để lựa chọn cho mình đó là cái con bài Harris, một vị tướng xạ thủ mà Việt Anh đã chơi rất tốt ở trong ván thi đấu trước đó. Jusin cũng đã được họ cấm đi. Trước đó Glue họ cũng cấm đi ở ván thi đấu này. Glue meta hiện tại cũng đã bị giảm sức mạnh nhá. Cái lượng sát thương đến từ ván tung đập tóe bị mất đi 50 điểm ở giai đoạn đầu game. Và khi ngồi lên đầu của kẻ địch thì lại tiếp tục bị mất đi 5% cái lượng máu tối đa mà vị tướng này 5%. Trước là 30%, bây giờ là 20%. Thì mất đi một cái lượng máu hồi tối đa ở trong cái giai đoạn chiêu cuối ngồi lên đầu. Nhưng mà vì về cơ bản đây vẫn là một trong những vị tướng rất khó chịu và đại diện đến từ Singapore nghĩ là đội tuyển Việt Nam của chúng ta có thể sử dụng, cho nên là chúng ta sẽ quyết định cấm đi. Chúng ta chủ động cấm đi Harris trước luôn. Trong bối cảnh nếu như mà bên phía của team bạn có định tiếp tục nhất xạ từ nô cho Kate thì bây giờ ông chỉ còn con Claude thôi, ông có chơi không? Paquito sẽ được pick đến từ người chơi đi đường kinh nghiệm của đội tuyển Singapore trong ván thi đấu này. Nhắc lại một chút nhá, Paquito ở phiên bản hiện tại cũng đã bị giảm sức mạnh. Theo đó thì khả năng dọn lính và khả năng chống chịu của Paquito đã bị giảm đi. Nhưng Paquito vẫn còn đó là cái khả năng dồn sát thương cũng như là cái khả năng tạo giáp ảo đến từ cái vị tướng đấu sĩ này. Vì thế cho nên bây giờ Paquito mạnh hay yếu, chúng ta sẽ cùng chờ xem màn trình diễn của người chơi đi đường kinh nghiệm đến từ bên phía của Xoắn Văn Tôm. Đấy là anh chàng đi luôn, ai chàng đi luôn như thế nào? Đội tuyển quốc gia Singapore. Quốc gia Singapore. Tôi xin lỗi. Chúng ta sẽ đánh đấu sĩ đường vàng ở trong ván thi đấu này. Như vậy là khả năng cao đường giữa chúng ta sẽ có thể lấy God ở khu vực đường giữa. Tôi vẫn đang suy nghĩ xem là phía của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta sẽ lựa chọn lối chơi nào ở trong ván thi đấu này, có tiếp tục đánh xạ thủ hay không. Nhưng sau khi tự cấm đi cho mình đó là Harris, và chúng ta đánh giá là ở thời điểm hiện tại các xạ thủ chưa thể thích nghi nhanh với cả meta mới, khi mà cái chiến hiệu Berserker đã được thay đổi và cách nói thẳng ra là cách lên đồ cho các xạ thủ ở trong phiên bản này sẽ phải tính toán lại rất nhiều. Và 25 tiếng từ mùa giải mới là chưa đủ để cho có một cái hướng lên đồ tối ưu. Nhưng Freya mới bị giảm sức mạnh nhưng vẫn được lựa chọn tới từ đội tuyển quốc gia Việt Nam. Liệu đây có phải là một điều mạo hiểm hay không? Đối phương đã lấy mất God của chúng ta rồi. Ở trong lối chơi này thì rõ ràng God đóng một vai trò rất quan trọng. Và God của Mugidevia, hai quân bài có thể coi là để phản kháng lại những tình huống đánh đấu sĩ đường vàng tới từ đội tuyển quốc gia Singapore đã được đưa ra. Chưa chắc nhá, đây có thể là một con Freya đi đường kinh nghiệm trong tay của Tấn Lâm. Bởi vì chúng ta đã thấy được cái việc switch con Freya lên đường kinh nghiệm để mà có được một cái lựa chọn mở, khiến cho bên phía của team bạn bị không trở tay kịp. Tôi vẫn nghĩ là đấu sĩ đường vàng, tại vì chúng ta lại lấy Valia đi khu vực đường giữa. Nếu như mà chúng ta để cho Freya lên khu vực đường kinh nghiệm thì chúng ta sẽ có 3 vị trí cần phải farm, tức là bao gồm thêm cả xạ thủ. Đây cũng sẽ là một cái điều tương đối mạo hiểm, tại vì thật ra Freya vẫn là một vị tướng phụ thuộc vào trang bị. Cái cấp độ của Freya ở thời điểm hiện tại nó không còn đóng vai trò quá quan trọng như là ở trong phiên bản trước nữa, bởi vì cả chiêu cuối của Freya cũng đã bị giảm bớt đi sức mạnh. Tất nhiên là chúng ta vẫn sẽ phải xem là phía của đội tuyển quốc gia Việt Nam sẽ ban pick như nào trong hai lượt sau sẽ đóng một vai trò quan trọng hơn. Carry cũng đã bị cấm đi, như vậy là tôi càng tin vào việc là chúng ta sẽ đánh đấu sĩ đường vàng trong ván thi đấu này. Cấm đi Carry, cấm đi Harris và có thể cân nhắc cấm luôn con bài Claude để cho người chơi xạ thủ đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Singapore là anh chàng Kate bị mất tay. Và chúng ta sẽ cùng chờ xem. Atlas cũng đã được đưa lên bàn cấm đến từ bên phía của Singapore. Đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ đứng trước lượt cấm tướng cuối cùng ở trong map thi đấu này. Xin được nhắc lại với các bạn, map thi đấu này là map thi đấu mây bay. Như vậy là Zalen sẽ nhanh hơn với sự xuất hiện của con bài Valia trong tay của
là Lâm Văn Đạt đi đường giữa thì chúng ta có thể thấy đây sẽ là một cái vị tướng để ngăn những cái pha lao vào đến từ cả Genevieve cũng như là cả Paquito. Khi mà hai vị tướng này đều là những vị tướng sở hữu cho mình kỹ năng lao vào, nhưng nếu lao vào không khéo thì sẽ bị hiệu ứng khống chế, kèm theo đó là làm chậm rất khó chịu. Đến từ một con Verlier, một trong những vị tướng pháp sư đang rất được ưa dùng và được sử dụng ở trong một số trường hợp cực kỳ hiệu quả đến từ những giải đấu MPL hàng đầu trên thế giới như là Philippines cũng như là Indonesia. Chúng ta cấm đi cho mình đó là Kalea, một vị tướng có thể đánh cộng hưởng cùng với Paquito cùng với Genevieve để mang đến cái khả năng hồi máu rất mạnh ở giai đoạn đầu game. Phiên bản hiện tại nếu như mà tôi nhớ không nhầm thì Kalea bị giảm sức mạnh. Đúng. Kalea bị giảm sức mạnh đến từ cái lượng Tăng sát thời thương gian của hồi nội tại chiêu. và tăng Của thời chiêu gian 2. hồi chiêu đến từ chiêu 2. Nhưng rõ ràng chúng ta có thể thấy được rằng là mặc dù bị giảm sức mạnh như vậy, nhưng những vị tướng bị giảm sức mạnh vẫn đang xuất hiện một cách tràn lan và rất nhiều đến từ cả hai đội tuyển Singapore cũng như là đội tuyển Việt Nam. Bên phía của Singapore họ lấy Paquito đã bị giảm sức mạnh, còn trong khi đó thì bên phía đội tuyển Việt Nam của chúng ta lấy Freya đi đường vàng cũng đã bị giảm sức mạnh. Nếu bạn nào mà chưa nắm được giảm sức mạnh cái gì thì Freya bị giảm sức mạnh đến từ cái chiêu cuối 12 giây hậu duệ võ thần bây giờ chỉ còn là 10 giây mà thôi. Và tầm đánh nó ngắn hơn, tầm đánh ngắn hơn nhưng mà nó sẽ bằng với cái cú lướt đến từ chiêu thứ hai Alien Kick của Freya. Lượt cấm cuối cùng bên phía của đội tuyển quốc gia Singapore vẫn không tin rằng đây là một con Freya đi đường vàng và họ cấm nốt vào Moscow. Vì thế cho nên chúng ta sẽ có lượt pick thứ 4 đến từ Ginat. Lâu lắm rồi không thấy anh già chơi châu đảo đường nhở? Hay là châu đường Hay vàng? là châu đường kinh nghiệm? Châu đường châu vàng. đường vàng. Đây là châu đường vàng và chúng ta vẫn đang chưa biết là lối chơi của đội tuyển quốc gia Việt Nam thế nào. Các bạn giấu kỹ quá, các bạn pick 4 tướng rồi. Chúng ta vẫn chưa đoán ra được. Trong khi đó phía Singapore họ pick 3 con tướng đầu tiên cũng giấu rất nhiều bài trong bàn thi đấu này nhá. Guinevere cũng có thể là Guinevere đảo đường hoặc là Guinevere đi rừng. Nhưng với cái việc pick sớm này thì khả năng cao là Guinevere đi rừng và họ sẽ quay về một bài đánh cổ điển tôn trọng. Và họ sẽ quay lại bài đánh cổ điển thôi, một bài đánh giữ chân để build cho Granger lên. Nhưng Granger không thực sự mạnh ở trong meta này và đội hình này của phía đội tuyển quốc gia Singapore cũng chưa tạo đủ cái cơ sở để tôi tin rằng Ranger có thể đánh tốt ở trong bàn thi đấu này. Nhưng mà có một điều mà chúng ta cần phải nhìn vào là bên phía của đội tuyển Singapore họ đang sở hữu một cái lab với những cái vị tướng rất giàu về lượng sát thương và khả năng khống chế giai đoạn đầu game nhá. Họ đang có tới 4 vị tướng có thể băng cản vào giao tranh, trong số đó có 3 vị tướng là con Paquito, Genevieve và Hylot đều có hiệu ứng khống chế và đều là hiệu ứng khống chế phạm vi. Riêng Paquito thì lượng sát thương là khỏi phải bàn rồi, God thì sát thương kèm theo đó là khống chế tầm xa. Genevieve thì combo đẹp thì có thể hất tung từ 2 cho đến 3 người và Hylot nó tạo điều kiện để cho God và Ranger được chơi. Lượt chọn tướng cuối cùng của đội tuyển Việt Nam là Eriteo. Meta này Eriteo không chỉnh sửa gì cả, hay nói cách khác là nó chưa được nâng cấp chỉnh sửa. Nhưng chiến dịu Berserker. Đúng rồi, họ vẫn sẽ đánh xoay quanh chiến dịu Berserker mới. Cái đội hình này của đội tuyển quốc gia Singapore tôi xin được phép bổ sung thêm một chút là nó dễ bị người đánh người ở lại. Cái vấn đề là Guinevere, Paquito và Hylot sẽ phù hợp với những con bài băng càn như Jusin hay con bài trợ công tầm xa như kiểu Zetian. Còn con God này nó sẽ cần một con mà hút, kéo, đẩy, giữ chân mà đẩy về phía của God cơ. Cái đội hình này của Singapore nó dễ bị rơi vào cái trường hợp là bóng đi mà người ở lại. Tức là đánh thì người lao lên nhưng mà sẽ có người bị tụt lại phía đằng sau và không gây được đủ sát thương. Thế nên là thật ra tôi nghĩ là cái việc lựa chọn God này nó giống như là tước đi con God của phía bên đội tuyển quốc gia Việt Nam hơn. Nếu mà tước đi như thế thì đây sẽ là một cái cách vận hành nó khá là ngang tay dành cho các hơi bị lủng củng đến từ đội tuyển quốc gia Singapore. Và ở trong đội hình này thì điều kiện thắng đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta vẫn sẽ là tạo ra khoảng trống để cho Việt Anh với con bài Eriteo của anh ta đạt được đến ngưỡng 3 đồ với trảm phong kiếm, móng vuốt HS và kèm theo đó là chiến dịu Berserker. Sức mạnh của chiến dịu Berserker ở phiên bản hiện tại nó đã có thêm một cái hiệu ứng hủy diệt, nó sẽ gây thêm 12% sát thương chuẩn và lượng sát thương được tính là trước khi bị giảm, và vì thế cho nên những cái phát bắn chí mạng của Eriteo nó sẽ mang theo sát thương chuẩn. Nó sẽ không ngán những cái chất tướng có khả năng chống chịu như là Jun Siang với con bài Genevieve hay là anh chàng Bellamy với con bài Hylot, nhưng Tấn Lâm cần phải cẩn thận bởi vì con Paquito này nó chỉ bị giảm khả năng dọn lính và khả năng chống chịu thôi, chứ đấm của nó vẫn thốn lắm. Đúng rồi, sát thương lên lính thì ít đau hơn và phải tính toán về cái lượng nội năng hơn, tính toán về cái điểm nội tại hơn. Nhưng mà đấm lên người thì sát thương vẫn thế. Và bây giờ thì Văn Đạt cùng với Ngọc Trạng đang gây ra được một sự khó khăn nhất định ở khu vực đường giữa dành cho bộ đôi Hylot và God tới từ Royven và Bellamy.
Thực ra thì bộ đôi này tới từ phía đội tuyển quốc gia Việt Nam là tương đối ổn, nhưng mà chỉ có điều là chúng ta sẽ cần phải đánh thực sự tỉnh táo để tránh ơi không ổn rồi, lùi thôi. Suýt nữa thì đó là một kèo kỹ năng. Wilun Diablo anh ta phải nói là rất kinh nghiệm, anh ta tính đủ thời gian hồi chiêu, và đó bởi vì chúng ta không về thì chắc chắn Không. là Paquito Biến về rồi. Đúng nhưng rồi. mà combo TikTok đến từ Paquito trong tay của Wilun, anh ta đấm chiêu 2 kèm tốc biến, chúng ta có thể thấy phép bổ trợ của hai bên đã mất đi. Một pha mà có lẽ là gây bất ngờ dành cho Tần Lâm, và có lẽ chúng ta sẽ cần phải cẩn thận hơn. Tôi tin rằng là con Paquito ở thời điểm hiện tại vẫn đang là một con hàng đầu ở trên được kinh nghiệm, và rõ ràng đánh với Paquito chỉ nên giữ kèo hòa thôi. Đúng rồi, đánh kèo giữ hòa kèo thôi. hòa thôi, và đợi đồng đội lên có tình huống khống chế thì chúng ta sẽ có lợi thế hơn. Nhưng đã có chiến công đầu dành cho đội tuyển quốc gia Singapore. Cái vấn đề ở đây là để cho con Paquito có mạng ở đầu game nên rất nguy hiểm, bởi vì Đúng nó rồi. sẽ bỏ đường để mà nó đi tham gia giao tranh với những người đồng đội của mình. Những cái cú đấm của nó rất đau, và lúc này đây thì Ngọc Trạng anh ta đã tránh được những cái cú đấm hủy diệt đến từ vị trí của Paquito rồi. Chúng ta đang di chuyển ra để set up cho mình đó là cái con rùa đầu tiên ở trong ván thi đấu này. Tấn Lâm cũng đã có cho mình đó là hậu duệ võ thần. Lúc này đây thì Irithel bắt đầu đi ra, chúng ta bị một nhịp hất tung rồi, không có ultimate đến từ Genevieve, nhưng Tấn Lâm vẫn bay màu một cách quá nhanh chóng đi. Con rùa này chúng ta giữ được không? Chúng ta không giữ được rùa rồi, và lúc này thì thân ai người đấy chạy thôi. Todo cũng lên bảng điểm số, và có lẽ với cái lối cấm chọn như thế này thì nó hơi bị trái tay, không phải là đến từ bên phía của Singapore mà đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta thì phải. Đội tuyển Việt Nam của chúng ta thì nói thật là tôi vẫn nghĩ là đánh đấu sĩ đường vàng Tôi không vẫn nghĩ là ổn chứ con nhỉ? Freya đi đường kinh nghiệm nó ngon lắm đâu. Tôi nghĩ là Tấn Lâm sẽ hợp với những cái con Thì- tướng mà theo kiểu lao vào giao tranh và Thì tanh đúng là tanh nó cơ. không ngon thật. Con Freya bây giờ thì nó đã được hoạch định để có thể trở thành một đấu sĩ cận chiến đi đường vàng. Và khi mà chúng tôi dự đoán nó không ngon thì không ngon thật, khi mà lúc này chúng ta đang bị mất thế trận rất sớm ở trong giai đoạn đầu game. Và sẽ là một câu chuyện khó khăn khi mà Ngọc Trạng cũng đang chưa đạt được cho mình đó level 4, và khi Châu chưa đạt cho mình level 4 thì chúng ta đã không có được mình đó sự bất ngờ, buộc phải sử dụng tới cả thiên tinh trảm để farm tới Todo. Một trận sẽ phải farm late thôi, tại vì thực ra thì so với Harit thì con bài Intel của Việt Anh ơi giành tới được Việt Anh. Ôi Khi mà đối phương mất miss tới 3-4 người trên bản đồ thì Việt Anh vẫn đi vào trong rừng. Nhưng mà di chuyển không cần thiết tới từ xạ thủ của đội tuyển quốc gia Việt Nam ở trong ván thi đấu này. Nhưng mà đi ra đấy có giải quyết được vấn đề gì đâu. Không có con gì để ăn cả. Không có gì để farm, không có gì để ăn. Một tình huống mất tập trung đến từ người chơi xạ thủ Việt Nam của chúng ta. Và cái con Irithel ở giai đoạn đầu game mà chúng ta bị lên bảng điểm số một lần là khổ lắm luôn ý. Bởi vì đây không phải là một vị tướng sở hữu tốc độ farm nhanh so với những cái vị tướng xạ thủ đang có ở meta hiện tại. Và vì thế cho nên là chúng ta đang để mất rất nhiều lợi thế đến từ bên phía đội hình team bạn. Nên nhớ đội hình bên phía của team bạn họ không mạnh ở giai đoạn late game, nhưng để nói về khả năng lăn cầu tuyết thì họ rất mạnh ở giai đoạn giữa game. Và họ hoàn toàn có thể kết thúc ván thi đấu này ở khoảng phút thứ 12 và phút thứ 13. Chúng ta nên hạn chế có những cái tình huống để cho team bạn có được lợi thế đến là như vậy. Thua giao tranh tổng, ok, không sao cả. Bởi vì đó là những cái tình huống team fight của cả team. Nhưng có những cái tình huống mà lên bảng điểm số lẻ như thế này nó là điều không cần thiết. Bỏ con rùa thứ hai thôi đội tuyển Việt Nam ơi, không cần phải cố gắng mở giao tranh đâu. Nhưng vừa nói xong chúng ta lại đánh. Nhưng chúng ta có được mạng. Chúng ta hạ gục được Jun Xiang, chúng ta hạ gục được đi luôn. Tôi xin lỗi, đó là Huy luôn. Và đó là gỡ gạc hai lạ. Kèm theo đó là con rùa thứ hai trong ván thi đấu này. Đội tuyển Việt Nam của chúng ta bất ngờ lấy lại được thế trận trước đại diện đến từ Singapore. Một pha nơi mà cả Jun Xiang và Wilun có vẻ như họ hơi tự tin vào sức mạnh của hai vị tướng này. Và chúng ta đã giành lại một chút lợi thế, nhưng ở đường giữa thì Ngọc Trạng cũng đã vừa phải nằm xuống. Không sao cả, nhiều lợi thế lắm nhưng rồi. Nhưng mà chúng ta cũng đã tận dụng được cái tốc biến của Roy Ven. Như vậy là bây giờ Roy Ven trong đâu đó từ giờ cho đến con rùa tiếp theo thì anh ta sẽ là một đối tượng mà chúng ta có thể hướng tới trong tình huống tổ chức ganh. Phía của đội tuyển quốc gia Singapore thì có vẻ như họ lại hơi tập trung vào khu vực đường vàng và họ đang muốn thực hiện một tình huống tấn công hay chăng. Hôm nay thì Việt Anh đã có thể rút về được, hất tung tới từ Winnipeg nhưng không có quá nhiều sát thương. Chúng ta đang níu lại đối phương ở trong tình huống này, nhưng mà Việt Anh hãy cẩn thận với lượng máu còn khá ít của mình. Và tạm thời thì cứ để cho đối phương múa trong tình huống này đi. Thật ra team 3 đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta bị đấu sát thương nhá. Đúng rồi. 3 Petrin, Châu với cả Valier không có nào có sát thương mất cả. nhiều máu quá. Chỉ có hiệu ứng khống chế mà thôi. Còn trong khi đó thì nguồn sát thương vẫn sẽ phụ thuộc vào Irithel trong tay của Việt Anh cũng như là con bài Freya trong tay của Tấn Lâm. Trận này tôi có một thắc mắc là tại sao không pick Hilda?
Hilda rõ ràng ở thời điểm hiện tại con trâu nó không được thay đổi quá nhiều. Cái lần tăng sức mạnh gần đây của nó từ phiên bản trước, nhưng mà thực tế nó không ảnh hưởng quá nhiều đến khả năng đi đường. Nhưng Hilda bản này được tăng cái giáp lên rất mạnh nhá, 30% tạo giáp ảo. Nhưng không biết tại sao Ngọc Trạng lại quyết định là sẽ không giữ Hilda. Chắc lấy trâu để make play thôi. Trong khi đó thì Hilda đánh lại với Guinevere cùng với cả Paquito ở trong những tình huống mà chúng ta cần thêm nhiều khiên thịt là rất tốt. 1-3 và chúng ta bắt được vào đối phương. Và đây rồi, dồn sát thương rất đẹp. Luôn được người nó phải lên bảng điểm số. Chạy đâu đây, chạy đâu đây. Luôn thì Hylos cũng sẽ không có cơ hội nào để thoát ra. Chúng ta đánh combat tổng vẫn hay hơn. Hay hơn là rõ, bởi vì chúng ta có sự xuất hiện của cả Freya và cả Irithel. Vì như đã nói với các bạn rồi, 3 vị tướng mid rừng đảo đường của đội tuyển Việt Nam của chúng ta đều là những cái chất tướng làm nền. Và khi mà bộ ba này làm nền đẹp thì bộ đôi Freya trong tay của Tấn Lâm cũng như là Irithel trong tay của Việt Anh được thoải mái xả đam. Không biết là lúc này Việt Anh đã cố được cho mình đó là cái chiến dư Berserker chưa? Bởi vì với một cái con Irithel ở thời điểm hiện tại cầm trả phong kiếm lên thẳng chiến dư Berserker thì lúc đó sát thương sẽ lan đến nóc. Và lúc này thì bộ đôi Benedetta kèm, tôi xin lỗi, đó là con bài Guinevere thì vừa mới nói xong. Châu trong tay của Ngọc Trạng lên bảng điểm số rồi, chúng ta kiểm soát được con số cuối cùng trong ván thi đấu này. Và chúng ta đang đánh cùng nhau. Tấn Lâm hóa thành hậu duệ vỗ tấn dồn vào, MLBB mất rất nhiều máu. Thiết Tinh trả bổ xuống và team bạn mất hỗ trợ. Lấy 1 đổi 1, 2 hỗ trợ lên bảng điểm số. Nhưng người lời là đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Chắc chắn là như vậy rồi. Và bây giờ thì Todo vẫn đang giữ chân lại được, đó là Guinevere. Guinevere đã rút về. Chúng ta vừa rồi có lẽ là một tình huống đánh tôi nghĩ là thắng lợi rất nhiều khi mà chúng ta vẫn giữ lại cho mình đó là con rùa. Ở đây một trận đấu mà Văn Đạt xử lý những tình huống gây choáng với tường lửa con Valia rất chính xác nhá. Con Valia khó chịu mà. Một tình huống mà cái này thì phải là một người chơi rất kinh nghiệm tới từ Valia để biết chọn cái thời điểm mà căn khoảng cách của cái tường lửa để có thể gây được cái tình huống choáng lên nhiều mục tiêu của đối phương. Nhưng phải nói rằng là cái khả năng sử dụng con Valia tới từ Văn Đạt này cũng làm cho tôi cảm thấy tương đối bất ngờ. Khi mà đối phương có rất nhiều những mục tiêu có thể lao vào như là Junxiang hay là Wilun đấy, nhưng Văn Đạt anh ta vẫn bình tĩnh để có thể sử dụng cho mình các chiêu thức, và bây giờ thậm chí dùng luôn cả thiên tinh chảm để có thể clear lính thật nhanh tới từ Todo. Cái câu chuyện ở đây là bên phía của Singapore lúc này họ đang bị vội. Đúng bởi rồi. vì cái ngưỡng sức mạnh của những vị tướng họ đang có trong tay đang bắt đầu yếu dần đi theo thời gian. Kết lúc này tôi không biết là anh ta có được mạ hạ gục nào không, nhưng mà với một cái con Ranger ở thời điểm hiện tại KDA như thế này thì tôi nghĩ đến lúc này Kết anh ta bắt đầu cảm giác bị hối thúc, bị ép và bắt đầu cảm giác hơi lo rồi. Trong bối cảnh mà cả Việt Anh lẫn Tấn Lâm với con bài Freya và Irithel đang dần mạnh lên, chúng ta không phải đánh vội làm gì cả. Tới Việt Đó Anh. là tình huống dụ kèo đến từ Việt Anh thật nổ. Đến kết quả chúng ta đang có góc đánh rất đẹp. Có một những phát tung đến từ Guinevere, sát thương đang được nhồi vào và Ngọc Trạng chạy được, vẫn bị kết liễu đến. Đấy rồi, Freya đến, chúng ta cầu hết chiêu rồi. Freya đang múa Wilun lên bảng điểm số. Freya double kill trong tay của Tấn Lâm. Gót sấy nhưng lướt lên đến từ Todo, thiên tinh chạm bổ xuống shutdown được người chơi đi đường giữa của Singapore. Và đại diện Việt Nam chúng ta hủy diệt Singapore ở phút thứ 9. Quét giờ đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Vâng, đúng là chắc là chỉ có mỗi đội tuyển quốc gia Singapore chúng ta mới lấy xạ thủ ra để đi câu chiêu ở trong tình huống vừa rồi. Việt Anh đứng ở một cái góc trông rất sơ hở và ngay lập tức thì anh ơi, anh ơi, búc em đi, em đây. Và Bellamy cùng với cả Sofian ngay lập tức lao vào. Anh đến đây. Nhưng Việt Anh đã kịp sử dụng cho mình đó thân nỏ nhảy qua tường và sau đó thì cử ngay đội trưởng là Ngọc Trạng ra để hứng hết tất cả mọi nguồn sát thương. Và khi đối phương dùng hết chiêu thì sao ạ? Đó là lúc mà Tấn Lâm xuất hiện với hậu duệ võ thần. Đúng là đội tuyển quốc gia Singapore đang bị vội ở trong trận đấu này. Hơi đáng tiếc là chúng ta không có replay, nhưng lúc này đây thì ôi vào hơi sâu đến từ Todo. Và chúng ta bị shut down một tình huống lên bảng điểm số. Đội tuyển Việt Nam của chúng ta cần phải tập trung ở trong những giờ phút tiếp theo nhá. Bởi vì tình huống lên bảng điểm số này nó đang hơi có một chút gì đấy, nó làm cho chúng ta bị chậm đi trong cái nhịp đẩy nhà khi mà chúng ta có lót ở đường trên. Nhưng rất may đây là có lót ở đường trên. Và vì thế cho nên chúng ta có thể set up được thầy lính. Với cả đây là map mây bay, nên là tí nữa Todo sẽ quay lại kịp với những người đồng đội mình mà thôi. Có lẽ con lót nó sẽ chưa đi đến quá nửa đường. Cái điều quan trọng là chúng ta delay cái khoảng thời gian mà đối phương di chuyển ra để đép lót. 4 vs 5 mình chúng ta vẫn có thể câu kéo nó khoảng thời gian khi mà chênh lệch của chúng ta hôm nay đang là khoảng 2.000 tiền. Todo sẽ ra kịp, có lẽ là không kịp rồi. Kịp. Vẫn sẽ ra kịp. Tôi nghĩ là nếu như mà phía của đội tuyển quốc gia Việt Nam mà chúng ta tổ chức một tình huống đánh thì sẽ là kịp. Chúng ta sẽ hướng đến khu vực đường giữa nhiều hơn. Và bây giờ thì bắt lại được đó là một người. Nhưng bắt Junxiang thì Junxiang hơi dễ để có thể chạy được. Chúng ta sẽ tập trung vào khu vực đường giữa. Lâm Đạt đứng rất cao. Và đó là một tình huống mà Văn Đạt của chúng ta đang gây áp lực để cho đối phương không thể di chuyển ra đép đường giữa. Có lẽ là
tận dụng con lót Cái này này là ổn nhỉ? Đúng rồi, có lẽ lấy được một trụ khu vực đường giữa là ổn. Kể mà Todo không phải 5 số thì chúng ta sẽ lấy thêm trụ đường dưới nữa. Đúng rồi, Nhưng mà có lẽ là lấy một trụ như vậy là ok rồi. Tôi vẫn không cảm giác là phía của đội tuyển quốc gia Singapore có thể tạo ra được một cái combo nhá. Ê, Như tôi chúng ta nói, phải cẩn thận này. như tôi nói là God cùng với Ranger luôn dễ bị hụt lên và ta vẫn tình huống lao vào. Chúng ta lại tiếp tục tấn công vị trí của Jusiang à? Có ổn hay không? Đánh được. Đang lao vào, Wilun đã bị chết bay tới vị trí của Tấn Lâm và Tấn Lâm vẫn rút ra được ở trong tình huống giao tranh này. Quá kinh đang khủng. rất kinh khủng tới từ đội tuyển quốc gia Việt Nam ở trong tình huống vừa rồi. Chúng ta đang có được bộ đôi đi đường đơn đang rất khủng khiếp ở trong trận đấu với đội tuyển quốc gia Singapore. Khi mà Tấn Lâm đang xử lý tốt với một cái tình huống mà anh ta bị solo kill ở giai đoạn đầu game, nhưng tâm lý của Tấn Lâm ngày hôm nay quá vững vàng. Một con Freya lao vào hủy diệt đội hình để tạo ra khoảng trống cho Intel trong tay của Việt Anh được bắn. Và chỉ cần bộ đôi cánh của đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang bay rất cao như thế này thì bộ ba mid rừng đảo đường của chúng ta đang chỉ cần đánh xoay quanh và tạo ra khoảng trống để cho Freya và Intel được chơi thôi. Lúc này đây thì đội tuyển quốc gia Singapore họ đang rất vội rồi. Thời gian càng trôi theo từng giây, ngưỡng sức mạnh của những vị tướng họ đang sở hữu càng ngày càng yếu dần. Những vị tướng như là Genevieve, như là Paquito hay thậm chí là cả Ranger lúc này sẽ không còn đủ sát thương để mà có thể xuyên qua cái lớp giáp đến từ Fedri trong tay của Todo, hay là Ginat với con bài hay là Ngọc Trạng với con bài Châu nữa. Và khi mà mất quá nhiều thời gian để kết liễu bộ ba mid rừng đảo đường đến từ đội tuyển Việt Nam thì vẫn còn đó là Việt Anh với Iritel và một con Freya trong tay của Tấn Lâm sẵn sàng chờ. Và lúc này đây, con lốt đã xuất hiện ở phút thứ 12. Cơ sở gì để cho đại diện đến từ Singapore có thể cạnh tranh được mục tiêu lớn này đây? Và lúc này thì đội tuyển quốc gia của chúng ta vẫn đang kiểm soát được mình, đó là con lót một cách cực kỳ hiệu quả. Văn Đạt là người bị gây sát thương nhưng ngay lập tức là một pha mà Todo lao ra để Tấn Lâm ở phía sau, một pha đá. Tấn Lâm cân 3 là đối phương về. Tấn Lâm cân 4, Tấn Lâm cân 4 rồi, bên là người đã phải lên bảng. Tấn Lâm vẫn đang cân. Tấn Lâm cân 5, đó là thiên tình chạm. Tấn Lâm vẫn còn sống. Ôi trời ơi! Vâng, đó là một pha tả sung hữu đợt tới từ Freya và không hề phải nằm xuống tới từ một bất kỳ một thành viên nào từ của đội tuyển quốc gia Việt Nam. Chúng ta không cần lót, ta lao thẳng vào lấy luôn 2-0 rồi. dưới của đối phương và đối phương chỉ còn lại 2 vị trí, không có quá nhiều sát thương. Chúng ta sẽ kết thúc ván thi đấu này. Việt Anh đang bắn nhà và đó sẽ là tỷ số 2-0 dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Tuyệt vời, không có gì có thể tuyệt vời hơn khi mà chúng ta đã hạ gục được đối mềm đầu tiên ở trong hành trình chinh phục giải đấu ASIAD vòng loại năm 2026. Và đội tuyển giành được chiến thắng ở trong cặp đấu BO3 đó là đại diện đến từ quốc gia Việt Nam của chúng ta. Chúng ta đè bẹp đại diện đến từ Singapore, đội tuyển quốc gia Singapore một cách cực kỳ thuyết phục. Và rõ ràng Singapore họ đã không chuẩn bị một cách kỹ càng để mà đến với giải đấu lần này. Còn với đội tuyển Việt Nam của chúng ta, một ngày thi đấu thăng hoa đến từ cả 5 thành viên. Và chúng ta có thể thấy ở ván thi đấu đầu tiên, chúng ta có thể, tôi xin lỗi lại một lần nữa, chúng ta đang có lẽ là ở trong ván thi đấu này thì cả 4 thành viên của đại diện quốc gia Việt Nam của chúng ta dồn hết spotlight dành cho Tấn Lâm rồi. Ván thi đấu trước đó là anh ta đánh một con Terisla chống chịu, nhưng ván thi đấu này anh ta cầm một con Freya bị giảm sức mạnh và anh ta lao vào cân 4 thành viên đến từ đội tuyển quốc gia Singapore luôn. Phải nói đây là một trận đấu mà Todo, Ngọc Trạng, thậm chí là cả Việt Anh đã tạo ra những cái tình huống bait và thả mồi rất tốt ở trong lối chơi. Và để cho Tấn Lâm, sau khi mà Tấn Lâm anh ta đếm được đối phương đã tung ra hết tất cả những chiêu thức quan trọng, đó mới là lúc bật cho mình, đó là chiêu cuối và vào giao tranh tới từ Freya. Nhưng mà có một điểm mà chúng ta được nhìn thấy là đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta bắt meta mới rất nhanh. Vòng rừng, cách chúng ta lên đồ, cách chúng ta kiểm soát mọi thứ đều đang là cực kỳ ổn. Và rõ ràng đây là một trận đấu mà tôi nghĩ là đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta đã chơi một cách hoàn hảo. Chính xác là như vậy. Và đó là những diễn biến ở trong trận thi đấu mở màn của đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Chúng ta có được chiến thắng 2-0 trước đại diện đến từ Singapore. Còn bây giờ thì có lẽ là chúng ta sẽ cùng nghỉ ngơi trong ít phút trước khi mà đến với cặp trận đấu tiếp theo của giải đấu vòng loại ASIAD năm 2026. Sao tiếng cô
Something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
good can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
prude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement!
Các bạn đã quay trở lại đối với diễn biến ở trong giai đoạn giải đấu Mobile Legends Bang Bang tại sự kiện ASIAD năm 2026. Và chúng ta sẽ tiếp tục đến với cặp trận đấu tiếp theo. Bây giờ thì có lẽ là chúng ta sẽ quay trở về đối với đối với luồng livestream chính thức để mà đến với một trong những cái cặp trận đấu hấp dẫn ở giai đoạn vòng loại ASIAD của khu vực Đông Nam Á. Đó chính là cuộc so tài giữa hai đội tuyển đến từ Malaysia đối đầu với cả bên phía của Philippines, một cặp trận BO3. Trước đó chúng ta đã có cho mình một cái cặp trận đấu hết sức tuyệt vời và cực kỳ bùng nổ đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta, khi chúng ta đã có được cho mình một cặp trận đấu BO3 đầy mãn nhãn, đánh bại đội tuyển Singapore thuyết phục với tỷ số là 2-0. Chính xác là như vậy rồi. Đây là một phần ăn mừng chiến thắng dành cho đội tuyển Việt Nam khi mà biên tập viên Xuân Khánh cùng với lại Sơn Hải đã có một phần bình luận quá bùng nổ luôn để cùng với chúng ta có được cho mình chiến thắng 2-0 trước đại diện đến từ Singapore. Và như đã nói rồi, chúng ta sẽ cần phải cố gắng nhiều hơn để có được cho mình sát top 5. Nhưng với chiến thắng ở cái trận đấu vừa rồi ra quân thì đó thực sự giống như một cái khích lệ tinh thần thi đấu vậy, giúp cho đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta vững tin hơn ở các cái cặp trận đấu tiếp theo. Dù rằng chiều nay chúng ta sẽ còn một cặp trận đấu nữa vào lúc 19h30 đối với đại diện của Indonesia nha. Đây thực sự mà nói đây là cái bài toán khó nhất, nhưng không sao. Chúng ta đã có cái phần thưởng ở ngay cái cuộc ra quân rồi. Và bây giờ sẽ đến với cặp trận đấy giữa Malaysia đối đầu với đại diện của Philippines. Và như chúng ta có thể nói sơ qua một chút đi, đến từ Philippines thì đội tuyển quốc gia Philippines của họ đang đem đến line-up thi đấu gần như là full 5 thành viên đến từ đại diện của Liquid Philippines. Chính xác là như vậy rồi. Những chú ngựa đến từ Liquid Philippines, một line-up mà chúng ta không có bất kỳ một cái trở ngại nào trong cái việc giao tiếp, cũng như là cái lối chơi luôn luôn được đánh giá là xứng đáng với đẳng cấp là đội tuyển mạnh nhất ở trong khuôn khổ giải đấu MPL Philippines mùa thứ 17, cũng như là đội tuyển được đánh giá là mạnh nhất thế giới ở thời điểm hiện tại. Team Philippines họ sẽ mang đến một line-up như những gì mà anh Văn Trung có chia sẻ. Và khi mà chúng tôi check ở trong cái đội hình ra sân đến từ bên phía của team Liquid Philippines thì chúng ta có thể thấy những cái tên rất là quen thuộc. Ví dụ như là anh chàng Vinuya, tức là Sanford ở bên phía của team Liquid ở đường kinh nghiệm. Tiếp đến ở vị trí đi rừng chúng ta có Nepomuceno, tức là anh chàng Kautuzi, GOAT của Mobile Legends Bang Bang của chúng ta ở vị trí đi rừng. Meta này chúng ta có thể học hỏi được rất nhiều đến từ cái lối chơi của Nepomuceno nhé, bởi vì rõ ràng meta hiện tại cái vị trí đi rừng, cái vòng rừng nó đã thay đổi rất là nhiều rồi. Ở vị trí đi đường giữa chúng ta sẽ có Pabico, đây là Sanji ở vị trí đi đường giữa. Tiếp đến chúng ta sẽ có Viana ở vị trí đi đường vàng. Anh chàng này là Teddy Cutie, nickname của anh ta là Teddy Cutie. Và chúng ta sẽ có một cái vị trí cuối cùng ở vị trí đi đảo đường, đó chính là De La Cruz. Và đây là line-up đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia với Ethan, Aquif, Anma, Nazan và Razib. Với những cái thông tin mà chúng tôi nhận được ở trên những cái trang tra cứu thông tin ý, thì họ lúc gửi đi thì họ gửi đi cái tên nickname của họ. Nhưng mà đến lúc thi đấu dĩ nhiên rồi, bởi vì đây là thi đấu vì màu cờ sắc áo của đội tuyển quốc gia, cho nên họ sẽ sử dụng tên thật ở trong cái giải đấu lần này. Chính xác là như vậy rồi. Chúng ta sẽ có được cho mình line-up thi đấu đến từ đại diện của Malaysia. Và với các tên thật của họ, chúng ta cũng đã biết được rằng là nếu nhắm qua một vài thông tin thì bên phía team Malaysia cũng có các thành viên đến từ một vài cái tên như là Big Echon, và có cả đại diện của Vamos nữa. Như vậy thì bên phía của Malaysia đến với giải đấu ASEAN lần này cũng không phải là đem đến một cái line-up đội hình mà không có quá nhiều các cái thông tin, đúng không? Và chúng ta biết được rằng họ đã có thi đấu với rất nhiều cái thành viên gọi là chuyên nghiệp trở lên. Và như vậy thì đây cũng sẽ là một cái cuộc chiến mà khá căng thẳng giữa cả hai đội tuyển quốc gia, và đem đến cho chúng ta thấy được rằng là đây cũng chính là một trong hai đội tuyển có thể nói là đối thủ tiếp theo của đội tuyển Việt Nam. Đây sẽ là line-up ra quân đến từ đại diện của Philippines. Và chính xác là như vậy rồi, những cái tên rất là quen thuộc. Đó là Viana, De La Cruz, Pabico, Nepomuceno và kèm theo đó là Vinuya. Các bạn có thể làm quen lần lượt những gì mà chúng tôi đã chia sẻ. Sanji đi đường giữa, đúng không? Kautuzi đi rừng. Tiếp đến là Sanford đi đường kinh nghiệm. Chúng ta sẽ có người chơi đi đường vàng, đó chỉ là Viana, Teddy Cutie. Và cái tên cuối cùng ở vị trí đảo đường De La Cruz với cái tên rất là quen thuộc, đó là JP. Một line-up mà chúng ta đang thấy được cái sự tham vọng đến từ đội tuyển quốc gia Philippines trong hành trình để giành lấy cái chức vô địch tại giải đấu ASIAD Game năm 2026 này. Và chúng ta đang có thể nhìn thấy ở trên màn hình những cái gương mặt rất là quen thuộc. Trước khi mà cái giải đấu này được diễn ra thì tôi cũng đã gọi là lướt xem những cái kênh truyền thông mạng xã hội. Ví dụ như là ở trên kênh truyền thông mạng xã hội của tài khoản MPL Philippines thì họ cũng đã đưa ra một cái lời thách thức trước khi mà đến với cặp trận đấu này. Đó chính là thách thức đến với line-up của Malaysia. Có anh chàng Kelra,
đến từ bên phía Onyx Indonesia đứng cạnh. Thì anh chàng Sanford, người chơi đi đường kinh nghiệm của team Liquid Philippines, có nói rằng là đội tuyển Malaysia cẩn thận đấy, bởi vì chúng tôi sẽ mang Kera tiêu chuẩn đường vàng của Philippines ra quân ở trong giải đấu lần này. Nhưng đó vẫn là một cái chia sẻ theo thiên hướng gọi là vui đến từ bên phía của nó gọi là behind the scene, tức là cái giai đoạn hậu trường trước khi mà cặp trận đấu này diễn ra thôi. Còn dĩ nhiên khi mà bước chân vào đối đầu với một đội tuyển mạnh được đánh giá cao đến từ quốc gia Malaysia thì chắc chắn là bên phía của team Liquid Philippines, dù gì đi chăng nữa thì họ đây mới chỉ là, hình như đây là cái trận đấu đầu tiên của họ trong ngày thi đấu hôm nay, vì thế cho nên là họ rất muốn có được điểm số mở màn và kèm theo đó là giành được chiến thắng. Ở thời điểm hiện tại thì theo như những thông tin mà chúng tôi nhận được thì đang có 2 đội tuyển có được cho mình đó là cái điểm số đang cực kỳ vượt trội so với những đội tuyển khác ở tại bảng đấu Đông Nam Á của ASIAD, đó là đội tuyển Việt Nam và Indonesia. Khi mà chúng ta cũng như là đội tuyển Indonesia đều đã có được cho mình những điểm số đầu tiên. Và xét theo thứ hạng hiện tại nhá, chúng ta đang chỉ đứng dưới Indonesia mà thôi. Chúng ta đứng dưới có lẽ là đến từ hiệu số thời gian kết thúc trận đấu. Và tất cả những đội tuyển còn lại thì đều đang chưa có được điểm số. Lào cũng đã thua, Singapore cũng đã thua. Và chỉ có 2 đội tuyển giành được chiến thắng là đội tuyển Việt Nam cũng như Indonesia tính cho đến thời điểm hiện tại mà thôi. Vâng, có thể nói là đối với đội tuyển Lào thì đây sẽ là một đối thủ truyền kiếp đến từ đại diện của Việt Nam chúng ta khi chúng ta cũng vừa mới đối đầu gần đây nhất tại giải đấu MCCM. Tuy nhiên thì lần này đối với đại diện của Lào thì họ cũng có thay đổi một vài line-up, tức là họ sẽ cần phải quay trở lại với các thành viên mang quốc tịch Lào. Đúng rồi, chính không xác phải là như có vậy. các cái ngoại binh nữa. Và đối với đại diện Việt Nam chúng ta thì có 4 trên tổng số 5 thành viên, ngoại trừ Hồng Ngày Nhi là mới thôi, thì đều đã từng thi đấu với nhau rất lâu rồi trong một màu áo và thậm chí là với nhiều màu áo của các đội tuyển. Nhưng thi đấu gọi nói là xuyên suốt với các cái line-up kỹ năng chuẩn chỉ. Bây giờ thì chúng ta cũng sẽ có được cho mình cái bản đồ ở các trận đấu này, tường thành vụn vỡ, tường thành vụn vỡ, nơi mà các bức tường đến từ các cái hang mục tiêu, rùa thần, các cái bùa sẽ vỡ ra và cho phép các vị tướng kém cơ động có thể xuất hiện trong ván thi đấu này. Thậm chí là các vị tướng có thể truy đuổi nhiều hơn cũng được đem ra ở ngay cặp trận đấu đầu tiên mà cả hai bên có thể là cân nhắc trong cái ván thi đấu thứ nhất này. Chính xác là như vậy. Xin được nhắc lại một chút về line-up đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia. Chúng ta sẽ có 3 thành viên đến từ bên phía của team The Ray, một team cũng mới lập và cũng mới phát triển đội hình của mình ở trong mùa giải gần đây nhất của MPL Malaysia mà thôi. Ngoài ra chúng ta sẽ còn có một thành viên đến từ bên phía của Famous và một thành viên đến từ Bietron. Vì thế cho nên nhìn vào line-up đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia, chúng ta đã bắt đầu cảm giác có một cái sự gì đấy liên quan về mặt kết nối nó đang không được ổn định so với các thành viên đến từ bên phía của tuyển Philippines, vốn là 5 thành viên đến từ team Liquid Philippines, đội tuyển vừa mới lên ngôi vô địch tại giải đấu MPL Philippines mùa thứ 17. Và để cho chúng ta có thể theo dõi một cách chuẩn chỉ nhất cái cặp trận đấu này thì chúng tôi xin được phép gọi là nêu tên của các tuyển thủ theo tên thật của họ khi mà họ thi đấu, chứ chúng ta sẽ không có tập trung quá nhiều vào nickname, bởi vì đôi khi với các bạn đã theo dõi quen giải đấu ở trên thế giới rồi, các bạn sẽ có thể nhận ra gương mặt tuyển thủ này anh ta nickname là gì, nhưng với những người mà mới theo dõi Mobile Legends Bang 3 chúng ta sẽ đọc tên thật để mà có thể gọi là dễ dàng cập nhật những tình huống ở trong ván thi đấu đó. Những lượt cấm chọn đầu tiên đã được đưa ra đến từ bên phía của huấn luyện viên Alvarado, bên phía của team Philippines. Chip đã được cấm đi, tiếp đến là Genevieve, kèm theo đó là Glue. Trong khi đó thì bên phía của huấn luyện viên Sang Lucas ở bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia, họ sẽ cấm đi con bài Jusin, Freya và kèm theo đó là Fovius. Mặc dù đã có những lượt giảm sức mạnh đến từ hai vị tướng Jusin và Freya, tuy nhiên Malaysia vẫn ưu tiên đưa lên bàn cấm ở trong ván thi đấu này. Vâng, rõ ràng thì cái phần giảm sức mạnh đó nó cũng không phải là quá đáng kể. Ván thi đấu trước đó Việt Nam đã đem ra con bài Freya và áp lực đi đường cực kỳ là hiệu quả. Cấm đi Fovius giống như một món quà để cho Bakito có thể được xuất hiện, và đặc biệt thì nó lại xuất hiện ở đường trên dành cho người chơi được kinh nghiệm phía team đại tuyển quốc gia Philippines. Và nếu mà chúng ta quen thuộc thì vẫn sẽ là anh chàng Vinua, tức là aka Sanford ấy. Một người chơi có bể tướng được kinh nghiệm rất rộng, kỹ năng đi đường cao. Bakito bị giảm đi ở phiên bản gần đây, cập nhật gần đây nhất ngày hôm qua, cũng bị giảm đi một phần nào đó, tức là khả năng chống chịu thôi. Chứ lượng sát thương mà gây lên tướng và solo đường vẫn đang rất vượt trội nhá. Châu cũng đã được lấy để có thể tăng thêm khả năng cơ động và bắt lẻ. Harris sẽ được bổ sung ở khu vực cánh đường vàng. Đây là một vị tướng pháp sư với lượng sát thương vượt trội ở giai đoạn mà ít nhất là 3 món trang bị, và đặc biệt là lượng sát thương sức mạnh đến từ con bài Harris này sẽ đến khá sớm khi đạt được cho mình đó là cấp độ 4. Đáp trả lại thì bên phía team của Malaysia họ pick cho mình cái bộ 3 combat tổng, đó là Atlas, YV cùng với lại Closs. Vâng, chính xác là như vậy rồi. Như vậy là line-up mà trong cái giai đoạn chọn tướng ở Phase 1 đã được hoàn thành xong đến từ cả hai team. Chúng ta đang thấy có sự tương đồng ở vị trí lựa chọn đường xạ thủ đã có.
Kèo đấu giữa Harris đối đầu với cả Claude, chúng ta đang được chứng kiến cái kèo đấu này một cách liên tục trải qua các trận đấu ở trong khuôn khổ ngày thi đấu đầu tiên của ASIAD năm 2026 giai đoạn vòng loại. Tiếp đến vị trí đảo đường chúng ta sẽ có Châu trong tay của JP đối đầu với cả người chơi đảo đường đến từ bên phía đội tuyển quốc gia Malaysia. Một cái sự thay đổi ở vị trí pick nữa đó là đã có mid lane từ rất sớm đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia với con bài YV để dễ dàng combo cùng với cả Atlas và Claude. Đây sẽ là một đội hình combo và khả năng cao sẽ là nhất xạ từ nô mà đội tuyển quốc gia Malaysia sử dụng ở trong ván thi đấu này, khi mà những vị tướng họ lựa chọn đó là Atlas và đó là YV đều là những cái vị tướng make play để cho con bài Claude đến từ người chơi xạ thủ của Malaysia có thể được chơi. Nhưng câu chuyện ở đây chúng ta đã thấy được rồi, con bài Claude ở trong ngày thi đấu hôm nay tôi có cảm giác là cứ đội nào pick Claude đội đấy đều thua. Vì thế cho nên là nó đang có một cái dớp mà sẽ cần đội tuyển quốc gia Malaysia cần phải thay đổi. Nhưng mà đối thủ của họ đang là full team Liquid Philippines, nên là ngay chừng là khả năng cao là cũng gọi là trôi theo dòng nước mà thôi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với toàn bộ lượt cấm được triển khai rất nhanh đến từ bên phía của cả hai đội tuyển. Malaysia cấm đi Valentina và Lilia để hạn chế những vị tướng pháp sư đường giữa trong tay của Sanji. Và kèm theo đó thì bên phía của đội tuyển team Philippines cấm đi Leomot và Alot. Và lúc này chúng ta đang thấy được Nepomuceno đang nhá vào Akai đi rừng à. Akai nó tăng sức mạnh, tức là sẽ tăng vào cái lượng máu đến từ vị tướng Akai này và tăng máu tăng giáp. Đúng rồi, và khả năng chống chịu farm sẽ được vượt trội hơn khá. Đối với các vị tướng lao vào như Fedin hay là Atlas, Akai cũng sẽ là một cái công cụ con quay ngàn cân khá hiệu quả để có thể phá đi cái mạch combo đến từ đội hình đối phương. Ui, Malaysia họ sẽ có thêm cho mình đó là Suyu trong line up đội hình. Như vậy thì cái combo bát tổng của Malaysia nếu như họ thực hiện đúng được trong một nhịp là cực kỳ hiệu quả để có thể sốc vào các cái vị trí chủ lực bên phía team của Philippines nhá. Nhưng mà họ phải làm được. Không, tôi nghĩ là họ rất khó để làm được luôn như anh Văn Trung có một con Akai. Bởi vì có một con Akai trong tay của Nepomuceno, một con Akai nó có thể phá đi toàn bộ những combo đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia. Tôi nghĩ là nếu như mà muốn chơi theo dạng combo này thì có hai vị tướng mà bên phía của huấn luyện viên De La Cruz của đội tuyển quốc gia Malaysia nên cấm đi, một là Akai, hai là Dicky. Đúng rồi, nên cấm hai con này đi, nhưng đó là một con Akai trong tay của Nepomuceno, cho nên trông nhìn đội hình của đội tuyển quốc gia Malaysia combo đấy như anh Văn Trung có thể vẽ ra. Nào là Atlas lao vào gấp được 5 người, sau đó Sora trong tay của anh chàng Razip gấp được hút lại được 5 người, rồi thì bàn cờ đặt ra khiêu khích được 5 người đến từ Petrin, rồi Claude xây được 5 người. Nhưng đó lại là một giấc mơ rất ướt át mà đội tuyển quốc gia Malaysia họ đang mơ về. Bây giờ vẫn chưa phải đến giờ ngủ và chúng ta sẽ cùng chờ xem Malaysia, nếu như đây không phải là một giấc mơ của người Malaysia thì chúng ta kỳ vọng rằng ngày hôm nay họ sẽ làm nên được một điều thần kỳ nào đó với đó là đội hình này để đối đầu với cả đội tuyển Philippines. Và đó sẽ là một sự bất ngờ. Đúng. Nhưng đây sẽ là một cái việc mà chúng ta thấy được là các đội tuyển bắt đầu nắm bắt meta rồi. Ở ngay vòng rừng đầu tiên kiểm soát cho mình cái phần quái nhỏ trước để lên để cho mình cấp độ 2. Lượng kinh nghiệm đã được chia và giảm bớt ở các cái buột lớn. Vừa rồi thì đã mất đi cho mình tốc biến từ De La Cruz khi mà bị giữ chân lại, hiệu ứng khống chế, khả năng làm chậm đến từ Atlas, Fedin cùng với lại YV ở thời gian đầu cũng là tương đối đáng kể nha. Vừa rồi thì Châu đã không còn được cho mình cái tốc biến, cũng lao ra chỉ có tính chất là dọn dẹp lính, giúp cho đó là Ahmad có được cho mình cái việc trụ lại phần đường dễ dàng hơn mà thôi. Đây rồi, tiến qua trừng phạt, cướp được con quái nhỏ. Như vậy lượng kinh nghiệm và cái khả năng lên được cấp độ 4 đến từ Nepomuceno sẽ là vượt trội hơn rất là nhiều so với con bài Fedin ở phía bên kia. Fedin lúc này mới chỉ có level 2 thôi, trong khi đó thì Nepomuceno đã có được cho mình đó là level 3. Và anh ta chỉ cần farm nốt cho mình đó là cái con người đá thôi, không cần động đến bùa đỏ, thì tôi nghĩ anh ta cũng đã có được cho mình đó là cái level 4 rồi. Sẽ vượt trội hơn về mặt kinh nghiệm đến từ người chơi đi rừng của đội tuyển quốc gia Philippines. Và họ sẽ sẵn sàng trong cái việc có thể lao ra can thiệp vào cho mình đó là cái con rùa thần đầu tiên ở trong ván thi đấu này. Đấy, như các bạn có thể nhìn thấy đúng không, Nepomuceno anh ta chưa ăn xong bùa đỏ, anh ta cũng đã có được cho mình đó là cái level 4 rồi. Ăn xong bùa đỏ là anh ta sẽ gần bước sang level 5 và anh ta farm nốt cái bãi bên dưới, anh ta sẽ có level 5. Trong khi đó thì Nazan với con bài Fredrin này mới chỉ có level 3 mà thôi. Chênh lệch kinh nghiệm đã được thiết lập đến từ người chơi đi rừng của đội tuyển quốc gia Philippines. Trong khi đó thì ở đường dưới Vinuia, tức là anh chàng Satford đấy, cũng đã lên được cho mình đó là level 4 rồi. Còn Razip lúc này nửa cây máu, chỉ cần một tình huống tốc biến 2 đấm được cường hóa thì khả năng cao là Razip sẽ lên chưa lên được 4. Chưa lên được 4 đến từ vị trí của Razip. Trong khi đó thì máu anh ta thấp, anh ta lên được level 4 rồi, anh ta chuyển thành dạng lôi kích và đang là giao tranh với vị trí của Vinuia. Và Sanford đến từ Philippines mới là người phải nằm xuống. Nhưng gỡ gạc lại thì bên phía đội tuyển quốc gia Philippines cũng đã có được cho mình đó là cái con rùa đầu tiên ở trong ván thi đấu này. Vâng, đó là một tình huống đánh đổi. Vidoya nằm xuống nhưng có rùa có được cho mình thêm một mạng chiến công nữa đến từ bên phía team của Philippines.
cái tình huống mà NH vừa đạt cho mình cấp độ 4 nhưng mà anh ta hơi phân vân trong việc là sẽ cạnh tranh rùa hay là dí theo vào vị trí của Châu. Và De La Cruz làm rất tốt nhiệm vụ của mình, đó là câu kéo, và trong thời gian đó thì đã có một cái con rùa dành cho bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines. Và bây giờ thì họ đang tranh lượng tiền gác tới 1.000 tiền thôi, không phải quá nhiều nhưng nó là đủ. Cho tốc biến bánh lòng của Giang né combo khiêu khích đến từ đạn hàn, và De La Cruz combo Châu như thế này thì bên phía team của Malaysia làm sao mà đỡ được. Bàn cờ cũng đã dựng ra để có thể lấy một chút hiệu ứng choáng, nhưng cái tấn tiến của Châu thì nó lại miễn hiệu ứng, và tham minh rất kinh khủng đến từ Châu. Trong tay De La Cruz mở ra cơ hội có được cho mình chiến công thứ 2 dành cho đại diện đội tuyển quốc gia Philippines. Thậm chí bây giờ là cái bùa đỏ đang bị cướp đi đến từ đó là Nepomuceno, một binh Akai cấp độ 7 thì tình trạng được bổ ra thì vẫn đang là quá trâu, có vòng quay cần được đầu tư và đi bộ về. Thậm chí là bây giờ ép được 4 thành viên phía team của Malaysia đang cố gắng dí theo tốc độ đầu tư gấp bề, và cuối cùng họ cũng hạ gục được Nepomuceno. Nhưng cái vấn đề là họ đầu tư rất nhiều tài nguyên rồi, bây giờ họ sẽ không thể giao tranh được nữa. Còn bên phía team của Philippines thì họ cứ thế mà đẩy ở các cánh mà thôi. Chính xác là như vậy, đầu tư quá nhiều tài nguyên đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia, đó là 2 cái tốc biến, đó là 2 cái chiêu cuối để có thể kết liễu đi được một con Akai trong tay của Nepomuceno. Như vậy thì tình huống giao tranh tiếp theo ở hang rùa, đội tuyển quốc gia Malaysia mới là đội tuyển gặp rất nhiều bất lợi khi họ sẽ không có ultimate đến từ vị trí của Atlas, không có tốc biến đến từ Atlas, cũng như là tốc biến để tạo giao tranh đến từ vị trí của Razip với con bài Sora. Nhưng dù sao đi chăng nữa họ cũng đã quyết tâm để kết liễu đi được người chơi Mobile Legends Bang được xưng danh với danh hiệu là GOAT của MLBB rồi. Vì thế cho nên tôi nghĩ là mã gục của Nepomuceno sẽ xứng đáng hơn cả là một cái con rùa thần đầu tiên trong ván thi đấu này đấy. Rồi, đường trên thì Ethan đang có một cái tình huống khá vất vả để đối đầu với cả Harris trong tay của Viana. Còn trong khi đó thì rùa lúc này đây, chiêu cuối đến từ Atlas đã có, chiêu cuối đến từ Sora trong tay của Razip đã có. Và lúc này thì Heraclus JP vào hơi sâu và có ultimate khá đẹp đến từ vị trí của Atlas. Góc này Pabico ulti nhưng bị tìm kiếm đến từ vị trí của Razip, tốc biến để outplay. Còn ở tuyến trên thì bộ đôi Vinuia và Nepomuceno làm quá tốt để có thể quét dơ 4 thành viên đến từ Malaysia. Và đó là con rùa tấn thứ 2 trong ván thi đấu này. Đó là một pha giao tranh mà chúng ta cứ nghĩ là Pabico không có ai bảo kê cho anh ta bị tìm kiếm đến từ vị trí của Razip. Nhưng đó lại là chiến thuật đến từ đội tuyển quốc gia Philippines khi chúng ta có thể thấy, đúng không? Thay vì là Razip đi tham gia giao tranh tổng với những người đồng đội của mình, anh ta tìm kiếm vào Pabico. Nhưng một pha tốc biến outplay cực khó chịu đến từ người chơi mid lane của đội tuyển quốc gia Philippines đã khiến cho Razip anh ta bị lỡ chớn, anh ta bị chớ. Và đó là giao tranh mang về thắng lợi cực lớn dành cho đội tuyển quốc gia Philippines. 4.000 tiền chênh lệch ở thời điểm hiện tại. Có thể nói đây là một ván thi đấu đầu tiên hơi ngợp đến từ Malaysia. Pabico anh giữ cái tốc biến của mình đến thời gian cuối, ôi hất tung với tấn tiến, và sau đó thì đạn sấy ra đến từ Pabico. Cloud nhẹ nhàng lên bảng đếm số mà không thể làm được gì. Ethon nó không được farm và không được chơi game. Cứ như cái đà như thế này thì Viana sẽ là người được hưởng lợi rất là nhiều khi Harris không bị ganh, tiếp tục được farm, hưởng lượng tiền từ giáp trụ, và thậm chí sẽ có lượng tiền đến từ trụ đầu tiên ở khu vực cánh đường vàng. Bây giờ sẽ là lúc mà Harris trong tay Viana được thả ra đi giao tranh này, đã có được cho mình lưỡi hãi hồ quang và một chiếc giày hồi chiêu rồi. Như vậy thì cái thời gian hồi chiêu để có thể sử dụng phát hiện thành không liên tục là khá nhanh thôi. Bên kia thì Cloud vẫn là như vậy, đó là một cái kiếm diệt quỷ ở trên người. Như vậy thì chỉ có thể đứng lại bắn tay. Sát thương cộng vào đến từ cái động lực công phá sẽ không còn là quá nhiều nữa khi mà Cloud đã bị giảm những cái lượng sát thương. Mà bên thay vào đó bây giờ nó sẽ cộng vào tổng, tức là nó sẽ cộng từ cái chiêu cuối là tổng sát thương vật lý mà Cloud có được đến từ đồ thôi. Đâm ra là lên cái kiếm diệt quỷ sớm như thế này sẽ bị hao hụt đi sát thương, tiếp tục rình rập ở đây. Chiêu cuối được xả ra đến từ vị trí của Pabico thì đúng hơn. Và đó là một tình huống mà câu được cái dạng lôi kích đến từ Rapid rồi. Anh ta đã giữ được mạng, nhưng cái vấn đề bây giờ là hết cho mình chiêu cuối, thời gian hồi khá là lâu. Đâm ra sẽ cần phải cân nhắc là biến về hồi phục lại trước khi quay trở ngược lại phần đường để đép ở khu vực cánh đường dưới. Vâng, một ván thi đấu mà chúng ta đang thấy được là tương đối vất vả đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia. Họ đã mất rất nhiều lợi thế ở giai đoạn đầu game. Và lúc này đây trải qua 6 phút thi đấu họ đang bị đối phương dẫn trước với khoảng 6.000 tiền chênh lệch. Lúc này thì Viana với một con Harris vẫn đang ở trong cái giai đoạn farm rất bình ổn, chưa phải lên bảng điểm số một lần nào cả. Và lúc này thì các thành viên đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia đang tập trung ở hang con rùa cuối cùng của ván thi đấu này. Nepomuceno đang có mặt ở đây, giáp gai đã có đến từ vị trí của Akai nha. Trong khi đó thì Vinuia đã cầm được xong cho mình đó là hải thần chiến kích, và một tình huống kiểm soát cho mình đó là cái con rùa cuối cùng một cách cực kỳ dễ dàng đến từ bên phía của tuyển Philippines trong ván thi đấu này. Họ còn muốn tham vọng lấy nốt con bùa tìm trong phần rừng của Nazan cơ. Còn phía bên này thì đang là 2 đánh 1 chiêu cuối, tiền năng lượng huyền đến từ vị trí của Paquito. Tôi xin lỗi, ở đây là Pabico, tôi nói nhầm, nó nhanh quá bởi vì bên phía đội hình của tuyển Philippines cũng có một vị tướng là Paquito. Đó là Pabico và mạng thứ 9 dành cho đội tuyển quốc gia Philippines ở trong ván thi đấu này.
một thế trận không có sự phản kháng nào rõ rệt cả đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia, khi mà họ đang mất đi dần cho mình những lợi thế. Thậm chí là JP De La Cruz anh ta còn đang trêu người các thành viên đến từ bên phía của team bạn, và Aquip tiếc ultimate thì không có cách nào để kết liễu đi được một con trâu luôn luôn sẵn sàng cho mình, đó là tiền tấn, kèm theo đó là cái tốc biến đang ở trên người. Chính xác rồi, đó là một góc rất gần để có thể gấp trâu trong tay để ra cút về, nhưng rõ ràng thì Aquid không tự tin. Họ không tự tin với cái lượng sát thương ở thời điểm hiện tại đến từ Cloud hay là Amas, và như vậy thì cứ không có một cái góc nào để có thể khai thác được điểm chiến công thì càng ngày đội tuyển quốc gia Philippines sẽ càng vượt trội hơn rất nhiều. Đúng rồi. Họ cứ thế lăn một quả cầu tuyết với cái bài Harris với cái bài Ghost xanh 3-0 trong tay của Babico. Và Vienna thì không có mã hàng ngục nào, nhưng mà con Harris này nó rất nhiều tiền nhá, đã có được cho mình ít nhất là 2 món trang bị với một giày hồi chiêu ở trên người rồi, thì cứ thế tham gia giao tranh thôi. 42 giây sẽ là thời gian của Lord di chuyển ra, và tiền thì đã lên con số là 8.000 vàng rồi. Tranh cấp độ, tranh tiền, tranh đồ thì giao tranh dành cho bên phía team Malaysia, thậm chí là khả năng chống chịu đến từ một cái Freddy trong tay của NH nó cũng không phải là quá cứng để đứng lâu trong giao tranh. Rất khó. Babico lúc này anh ta rất tự tin vào những tình huống điều bi của mình. Anh ta có chiêu cuối, anh ta cảm giác anh ta điều bi được trùng đến từ chiêu 1 là ngay lập tức anh ta dùng chiêu cuối luôn. Ở lúc này thì giao tranh được nổ ra, người đã bị khống chế ở đây đó là Nepomuceno, nhưng đây là Akai. Còn các thành viên còn lại đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia thì anh ta bị kỹ năng đến từ chiêu 2 của con bài God này đẩy lùi về. Đã có hiệu ứng đốt máu đến từ đũa phép ánh sáng, kèm theo đó là cái nội tại gây sát thương chuẩn. Các thành viên đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia, kể cả cho dù đó là Sora, đứng cũng không dám đứng lâu bởi vì sát thương đốt là rất lâu. Và lúc này thì Babico này, một con tướng pháp sư không hề cơ động nhưng khoảng cách đứng là rất cao, lại cực kỳ tự tin. Nó khiến cho đội tuyển quốc gia Malaysia cảm giác như là bây giờ mình lao dồn sát thương vào con God này thì mình sẽ mới là người bị lên bàn điểm số, chứ không phải là con God đó vậy. Con lốt này sẽ được kiểm soát, và đây là mục tiêu lớn đầu tiên được kiểm soát đến từ bên phía của đội tuyển Philippines. Mất tốc biến đến từ Arma để né đi cái mãnh long quả răng đến từ Châu. Giao tranh được nổ ra ở đây, thả bi là khá đẹp, và sau đó là tia năng lượng huyền bí được sấy vào các thành viên đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia lùi về. Họ bị hất tung kịp nữa, thiên chạm được bổ xuống, sát thương là đủ nhưng chưa đủ rồi. Đây là Cross, anh ta lùi được về và phải mất thêm cái tốc biến nữa đến từ vị trí của Razip thì Châu mới lên bàn điểm số. Nhưng Vienna ngay lập tức có mặt ở khi đó, và Harris kết liễu đi được đó là Sora. 1 đổi 1 và lợi thế vẫn đang được duy trì đến từ đội tuyển quốc gia Philippines. Cái vấn đề là bên phía team của Malaysia họ đổi được 1, nhưng mà họ nãy giờ họ chỉ đổi được vị trí của De La Cruz mà thôi. Đây là một con trâu và nó chỉ đóng vai trò là câu kéo. Chúng ta nhìn thấy được là cái việc đổi như thế này thì bên phía team của Malaysia chính là đội tuyển mất đi cho một cái trụ đứng giữa, trụ đứng dưới đang có lót đẩy và sẽ còn một cái lớp giáp khiên trụ để có thể bảo vệ được một lần tấn công đến từ các đơn lính và khu vực lót đầu tiên dành cho Malaysia để họ an toàn một chút. Nhưng đứng trên thì Indonesia vẫn tiếp tục đó là gây sức ép vào, đó là con bài sập của Cloud trong tay Eton. Giữ vị trí không được, farm cao cũng không xong. Rồi sẽ có thêm một tình huống pháp trận tấn công, sau đó là chiêu cuối xoáy ra đến từ Babico. Quá nhiều sát thương, trong đó có sát thương đốt, sát thương chuẩn, đủ thứ. Bách Long Quả Giang đạp được thế đó rồi. Là NH về, và đấy sẽ là dấu chấm hết dành cho đại diện của Malaysia ở ngay vào thi đấu đầu tiên, mới chỉ là 10 phút thi đấu mà thôi. Vâng, chỉ 10 phút đội tuyển quốc gia Philippines hủy diệt đội tuyển quốc gia Malaysia, và tôi nghĩ là khả năng cao nếu như mà ở trong ván thi đấu thứ hai huấn luyện viên De La Cruz mà không có bất kỳ một cái sự thay đổi gì thì đó sẽ là một cái kết quả cực kỳ áp đảo dành cho đội tuyển quốc gia Philippines. Một trận đấu không hề tốn sức dành cho đội tuyển được đánh giá là mạnh nhất thế giới ở thời điểm hiện tại. Tôi có cảm giác là đội tuyển Philippines là tất cả những gì mà tinh túy mà họ có được mà tất cả những quốc gia khác của Mobile Legends Bang đều thèm thuồng nhá. Họ đang sở hữu một line-up với 5 tuyển thủ nội địa, không hề có bất kỳ một tuyển thủ import nào đến từ bên phía của đội tuyển Team Liquid Philippines. Và khi mà những giải đấu lớn như là SEA Games hay là ASIAD diễn ra, họ chỉ cần bê nguyên những thành viên tinh túy nhất của mình đi tham dự. Và chúng ta có thể thấy được trong bối cảnh và bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia, họ còn không phải là một team nguyên vẹn cơ. Đúng rồi. Họ lại đang có 3 thành viên đến từ team The Ray, 1 thành viên đến từ team Famous và 1 thành viên đến từ Biatron. Thậm chí là còn không có cái tên nào đến từ Selangor Red Giant. Và rất khó để cho những thành viên này có thể làm quen với nhau. Cho dù họ có thời gian nhưng mà họ cũng không thể nào có được cái sự kết nối giống như là bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines cả. Và đó chính là cái lý do mà mặc dù những nỗ lực của đội tuyển quốc gia Malaysia đã có giai đoạn đầu game, nhưng những tình huống di chuyển cực kỳ hiểu ý, cực kỳ mượt mà không cần phải trao đổi quá nhiều. Bởi vì đây là 5 thành viên đã thi đấu với nhau từ rất lâu, họ đang là
ở trong đội tuyển mạnh nhất Philippines ở thời điểm hiện tại, và đó chính là cái điều khiến cho bên phía của team Malaysia họ bị tan vỡ nhanh đến là như vậy. Và thật ra tôi nghĩ là ở thời điểm hiện tại khi mà đối đầu với cả đội tuyển quốc gia Philippines thì bất kỳ đội tuyển nào cũng là chuối phi mà thôi. Bất cứ đội tuyển nào chứ không phải một mình Malaysia sẽ gặp rất nhiều khó khăn khi phải đối đầu với đại diện đến từ đội tuyển quốc gia Philippines. Và MVP trong ván thi đấu thứ nhất gọi tên Bapico với một vị tướng Ghost kém cơ động, nhưng anh ta xử lý kỹ năng và phép bổ trợ của mình rất chuẩn xác để có được cho mình một career quá tuyệt vời 30-11 với 55.000 lượng vàng và 93% tham gia hạ gục. Nó đem đến quá nhiều cái lượng sát thương trong những tình huống giao tranh và cả cái hiệu ứng khống chế nữa. Đây cũng là một cái ván thi đấu mà đại diện của Philippines họ ra quân đầu tiên và họ đã đem về cho mình một cái điểm số gần như không mất quá nhiều mồ hôi, thậm chí còn không mất mồ hôi nữa. So với đại diện của Malaysia chắc là cũng toát mồ hôi hột, bởi vì khi phải đối đầu họ hay là bất cứ đội tuyển nào phải đối đầu với đại diện của Philippines cũng sẽ có một cái gọi là bất an trong cái tâm lý thi đấu thôi. Chính xác là như vậy, và như vậy là với kết quả trong cặp trận đấu này thì đội tuyển quốc gia Malaysia, cụ thể đây là anh chàng Ethan, tiếp tục kéo dài chuỗi thua của con Claude lên. Và gần như là cái kèo đấu giữa Claude và Harris ở thời điểm hiện tại. Thật ra trước khi mà con Claude bị giảm sức mạnh ý, cái kèo đấu này nó đã không cân rồi. Chỉ có điều là con Claude nếu kéo game về cuối thì cái tầm ảnh hưởng của nó cũng chẳng hề thua kém Harris mà thôi. Còn thì dĩ nhiên trước khi mà Claude bị giảm sức mạnh thì Harris vẫn là kéo trên. Và ở thời điểm hiện tại khi mà Claude tiếp tục bị giảm sức mạnh đi thì rõ ràng để cho một con Harris nó đã quá xanh với phút thứ 10 cầm 3 đồ rưỡi như thế này thì Claude rất khó để chơi ở trong một cái ván đấu khi mà cái thế trận đã mất. Đội tuyển quốc gia Malaysia vẫn còn một cơ hội nữa, bởi vì đây là cặp trận đấu BO3 nơi họ có thể hạ gục đội tuyển Philippines ở trong ván thi đấu thứ 2, rồi sau đó có thể kéo ván thi đấu này đến game thứ 3. Nhưng mà như những gì mà chúng tôi đã chia sẻ với các bạn rồi, ở thời điểm hiện tại rất khó, và ở trong cái bối cảnh mà giải đấu ASIAD năm 2026 đang diễn ra thì gần như nếu như mà đội tuyển quốc gia Philippines họ thi đấu một cách đúng với phong độ của mình thì rất khó để có thể đội tuyển nào có thể hạ gục đi được cái line-up này đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines. Nói chung là đối đầu với cả tuyển Philippines và đối đầu với cả team Liquid Philippines ở thời điểm hiện tại, trong bối cảnh mà các đội tuyển quốc gia khác đều có nhân sự khá chấp vá, thậm chí là cả đội tuyển Việt Nam của chúng ta thôi, chúng ta cũng đang có cho mình một cái sự chấp vá. Nhưng chúng ta đang thấy được là ở trong ván thi đấu đầu tiên đội tuyển Việt Nam của chúng ta họ ra quân đánh bại Singapore, chúng ta đang thấy được những cái sự chấp vá đó có phần cải thiện hơn, chứ nó không phải là chấp vá theo cái kiểu gọi là chấp vá theo dạng yếu đi. Còn với đội tuyển quốc gia Malaysia thì họ đang chấp vá theo đúng nghĩa là kiểu họ bị yếu đi so với một level hoàn thiện đến từ bên phía này. Cho nên là tôi nghĩ đối đầu với cả đội tuyển Philippines chắc tầm này Indo hay là Việt Nam, đội tuyển Indonesia thì chúng ta chưa biết được. Đấy, còn với team Malaysia và các đội tuyển khác kể cả là Việt Nam thì chắc là cỏ lúa cũng bằng nhau thôi các bạn ạ. Đồng ý là như vậy thôi. Với một cái line-up phong độ kỹ năng cao và đồng đều như đại diện của Philippines thì đó thực sự là một cái đội tuyển đang được đánh giá là trong chắc chắn là trong top 5 rồi tại bảng đấu A này. Còn, anh Văn Trung nói top 5, tôi nghĩ chắc là anh ấy còn nói khiêm tốn. Khiêm tốn đấy. Tôi chắc là top 2. Top 2. Còn nhiều bạn chắc là đang khẳng định là top 1 đấy. Nhiều bạn đang khẳng định là top 1 đấy. Chính xác rồi. Các bạn là vì cái phần thể hiện của họ quá xuất sắc đi, khác biệt hơn mạnh hơn so với các cái đội tuyển khác phải đối đầu. Và chúng ta cũng sẽ có được cho mình thêm ván thi đấu thứ 2 nữa để biết được liệu là có chiến thắng luôn hay không, hay sẽ tiếp tục phải kéo đến ván thi đấu thứ 3. 3 thì hơi khó, đó là điều mà tôi mong chờ thôi. Còn ván thi đấu thứ 2 này sẽ thực sự là có đem đến những cái sự bất ngờ nào hay không thôi. Với cái phần ban pick của Malaysia với các cái tuyển thủ mới chắp vá, và họ sẽ cần phải tìm được tiếng nói chung trong cái lối vận hành di chuyển của mình. Tôi vẫn đang chưa thấy được là vị tướng Ferdin cùng với vị tướng Diram tìm kiếm được đến nhau trong những cái tình huống giao tranh. Họ pick một line-up đội hình combo Sora, Ferdin, YV, Atlas, nhưng cái vấn đề là họ không thực hiện được một lần nào cả. Thậm chí cái chiêu cuối của Atlas còn không được tung ra để bắt lẻ một ai để gây sát thương thì nó sẽ khá phí. Bên kia thì thòng luôn cho mình một con Akai ở lựa chọn cuối cùng quá quái đến từ vị trí của Nepu Musino. Chính xác là như vậy, họ đã có được cho mình một cái lựa chọn rất chí mạng đến từ người chơi đi đường rừng của đội tuyển quốc gia Philippines. Chính con bài Akai nó đã khiến cho những cái tình huống combo đến từ line-up của Malaysia, cho dù họ vào combo kiểu gì đi nữa thì họ vẫn bị rén. Và tôi có cảm giác là bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia họ đã bị mất đi cho mình cái tâm lý thi đấu ở trong tình huống giao tranh đầu tiên rồi. Mặc dù chúng ta đã thấy có một cái tình huống mà bên phía của người chơi đi đường kinh nghiệm của đội tuyển quốc gia Malaysia đã làm tốt khi mà anh ta có được một pha solo kill trước anh chàng Sanford ở vị trí đường kinh nghiệm của tuyển Philippines. Nhưng tôi có cảm giác, không biết cái cảm giác này các bạn đã trải qua chưa, nhưng mà tôi đang cảm giác là bên phía của đội tuyển Malaysia họ đang trải qua một cái tâm trạng là mặc dù
mình đã solo kill một người chơi đi đường đến từ bên phía của team bạn đấy, nhưng nó cũng có cảm giác như là bên phía của đối thủ vẫn rất mạnh. Tức là cái cảm giác là chúng ta đúng là có được lợi thế ở giai đoạn đầu game, nhưng mà chúng ta vẫn cứ có cảm giác là cuối game chúng ta sẽ thua ấy. Không làm gì được. Không làm gì được cả. Và đó là cái áp lực mà bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia họ cần phải vượt qua để mà có được cho mình đó là cái cơ hội để lấy điểm trước đối thủ là Philippines, đội tuyển quốc gia Philippines ở trong trận thi đấu này. Đối với các đội tuyển mạnh thì tất nhiên là các đội tuyển được đánh giá thấp hơn họ sẽ có một cái tâm lý thi đấu rất căng thẳng, đúng không? Tuy nhiên thì nếu như họ không thể hiện được hết tất cả cái sức mạnh thì họ cũng sẽ khó để có thể là gọi là tạo được cái sự khó khăn trước đại diện của đối phương, và họ còn có thể là bị mất đi ván thi đấu một cách nhanh chóng hơn. Đấy, nên là cái vấn đề là sẽ cần phải đánh căng tay hơn, tức là tự tin hơn trong những tình huống quyết định xử lý giao tranh và hạn chế những cái tình huống mà người ra người vào đánh lẻ, tức là những cái quyết định ra vào lẻ sẽ không đem đến cho họ một cái kết quả tốt. Nếu như các bạn giao tranh mục tiêu, đúng không? Chúng ta không giao tranh mục tiêu được, chúng ta có thể chuyển qua chế độ đó là đi đẩy lẻ. Thì vẫn đó sẽ là một cái hiệu quả dành cho cái việc mà tạo được cái lượng kinh tế nó không bị thua thiệt hơn. Ván thi đấu vừa rồi chúng ta thấy được là mới phút thi đấu thứ 7 thứ 8 thôi đã chênh lệch khoảng tầm 8.000 tiền rồi. Nhưng mà vấn đề với cái câu chuyện của đội tuyển quốc gia Philippines thì chúng ta rất khó để mà có thể áp dụng cái lý thuyết giống như những gì mà anh Văn Trung có nói. Đồng ý là chúng ta giao tranh không được thì chúng ta đi đẩy lẻ, chúng ta farm đến khi mà chúng ta có đồ chúng ta giao tranh thôi. Nhưng team bạn họ giao tranh tổng cũng mạnh và giao tranh ganh lẻ cũng mạnh, kiểm soát mục tiêu lớn cũng mạnh, họ có quá nhiều kinh nghiệm trong những tình huống team fight và đội hình của họ thì không hề yếu ở giai đoạn late game tí gì cả, cho nên là bây giờ không kiểm soát được mục tiêu lớn đi đẩy lẻ, nhưng mà đẩy lẻ cảm giác cũng không đánh lại được. Và chúng ta sẽ đến với diễn biến ở trong ván thi đấu thứ hai, cuộc so tài giữa đội tuyển quốc gia Malaysia lúc này họ sẽ là đội tuyển cấm chọn trước. Và trong khi đó thì đội tuyển quốc gia Philippines sẽ là đội tuyển cấm chọn sau. Những vị tướng được cấm đã được đưa lên bàn đến từ cả đội tuyển. Malaysia họ sẽ cấm đi Basia, Petrin và kèm theo đó là Fovius. Những lượt cấm tôi nghĩ ở thời điểm hiện tại là cấm không phải là cấm vào người chơi nữa, mà cấm đi những cái vị tướng ảnh hưởng đến cái lối chơi của đội tuyển quốc gia Malaysia ở trong ván thi đấu này. Còn với đội tuyển quốc gia Philippines, họ cấm đi Chip, cấm đi Freya và tiếp tục là cấm đi con bài Glue trong ván thi đấu này. Vâng, họ thả luôn cho mình đó là Jusin. Jusin thời điểm hiện tại thì cũng bị giảm đi cái ra thì chỉ giảm đi cái việc mà Jusin tiêu tốn nội năng lượng nhiều hơn mà thôi. Nhưng nếu các bạn có thể tận dụng được cái linh đăng và cái lượng sát thương được trả ngược lại thì lượng hồi mana đến từ Jusin vẫn là có. Nhưng mà có một cái điều mà tôi vẫn đang định hỏi anh Trung và cũng như các bạn là từ nãy đến giờ, tại sao cứ thả con Paquito cho Sanford làm gì không biết nhở? Vốn đồng ý là Vinuya ở thời điểm hiện tại, tôi xin lỗi, đó là con Paquito ở thời điểm hiện tại đã bị giảm sức mạnh đi rồi, nhưng nó chỉ giảm sức mạnh ở khả năng dọn lính một chút xíu và khả năng chống chịu thôi. Nhưng mà con Paquito trong tay của Vinuya aka Sanford thì nó là một con Paquito lên đam và nó đấm rất đau. Và như đã nói rồi, để cho con Paquito trong tay của Vinuya đi đường kinh nghiệm nó mà xanh thì các đường khác cũng bị ảnh hưởng, và người chịu hậu quả nặng nề nhất là người chơi đi rừng và người chơi đường giữa. Và ui ôi, sẽ có YV trong tay của Sanji và con bài Hurley trong tay của Nepomuceno Kautuzi. Bên phía của team Philippines muốn kết thúc ván thi đấu này dưới 8 phút rồi anh Văn Trung ạ. Khả năng là như vậy rồi. Big Line Up đánh rất mạnh với các vị tướng dồn sát thương và hiệu ứng khống chế. Bên kia thì họ cứ chủ động cấm đi Fornot, chắc chắn vì bên phía của Philippines đã nhận ra vấn đề là có con bài Alot, họ cấm ngay lập tức ở vào lựa chọn thứ tư. Và với việc cấm đi Fornot này thì Paquito lại càng dễ dàng hơn dành cho Vinuya ở ván thi đấu thứ hai. Và thi đấu đầu tiên chính đại diện của Malaysia đã gặp một cái tảng đá rất lớn ở khu vực cái đường trên, đó có bài Paquito này rồi. Sát thương không hề yếu đi, nó chỉ có thể là gọi là mạnh hơn và có thể dùng sát thương lẻ nhiều hơn mà thôi. Sẽ là cấm đi cho mình đó là Obsidia với các vị tướng lao vào như là vị trí của con bài Harley hoặc là Paquito, thì cái chiêu cuối sẽ là một cái công cụ rất tốt để có thể ngăn chặn được các cái đường về đến từ con bài Harley. Harley cũng đã bị giảm đi cái thời gian thi triển chiêu 2 rồi. Đâm ra thì thời gian hồi chiêu của chiêu 2 nó cũng khá là lâu hơn một chút, và nhưng mà vẫn là một cái đội hình mà bắt rồi sát thương rất mạnh nhá. Bởi vì phía team Malaysia họ tiếp tục thực hiện một cái bài đẩy mạnh ở giai đoạn đầu với Jushin, Atlas và Soya ở khu vực đường trên, sau đó sẽ là Soju đi rừng. Một ván thi đấu mà bên phía của team Philippines quyết định nhường Harris cho đối thủ của mình, nhưng mà bên phía của tuyển quốc gia Malaysia sẽ không lấy Harris trong ván thi đấu này. Họ sẽ lấy con bài Muscov để có thể tự sống một cách dễ dàng hơn trong bối cảnh mà Hurley cũng như là Paquito và những cái chất tướng như là Khalid có thể tìm kiếm được. Và tôi có cảm giác là bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia họ cũng đang
chưa sẵn sàng cho kèo đấu giữa Moscow trong tay của Ethan đối đầu với cả con bài Cloud trong tay của Vienna cho lắm. Nhưng đây là lựa chọn được đưa ra đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia. Họ đang sở hữu một đội hình mà đầu game giao tranh tôi nghĩ là không mạnh so với team Philippines đâu. Bộ đôi Yusin và Suyu đã bị giảm đi ở trong phiên bản này rồi. Atlas thì lại là một cái vị tướng thuần về khống chế và không có nhiều sát thương như Khalid để đánh với những người đồng đội của mình. Suyu bị giảm sát thương đến từ chiêu 2 vũ điệu chảm phách. Và Yusin thì rất tốn nội năng để mà có thể giao tranh dài hơi nếu như người chơi đi đường giữa Anma không chủ động trong cái việc điều phối lại cái lượng nội năng theo dạng ấn, chứ không phải là giữ đến từ cái con Yusin này. Còn với bộ ba của team Philippines, Khalid, YV và Hurley nó đã quá khỏe rồi. Đấy là chưa kể một con bài Paquito trong tay của Vinuia Sanford ở đường kinh nghiệm nữa. 4 vị tướng đến từ bên phía của team Philippines sẽ tạo ra khoảng trống cho Teddy Cutie với anh chàng Vienna này được farm, được chơi. Và nếu như mà trải qua 8 phút thi đấu bên phía của team Malaysia họ không ganh được vào vị trí của con Cloud trong tay của Vienna thì tôi nghĩ chúng ta cũng đã có kết quả rồi. Chính xác là như vậy rồi. Sức mạnh đến từ Suzu đã bị hạn chế đi và càng kéo về giai đoạn lâu thì Suzu sẽ gần như là không phải là một vị tướng có thể là gây được nhiều sát thương nữa, và nó kéo theo cái lượng sức mạnh đến từ line up đội hình đến từ bên phía team Malaysia bị đi xuống. Họ sẽ phụ thuộc khá nhiều vào con bài xạ thủ mốt cốt của mình để đẩy lẻ thôi. Nhưng mà vấn đề đó là khi đẩy lẻ mà bạn gặp một con bài Harley thì bạn biết rằng bạn sẽ có thể nằm xuống một cách rất là nhanh chóng. Và đó là cái vấn đề mà bên phía team của Malaysia họ sẽ cần phải đối mặt. Còn đối với vệ diện của Philippines thì họ có cái nguồn sát thương đầu ra cực kỳ lớn đến từ con bài Khalid rồi. Atlas đồng ý là có hiệu ứng khống chế, nhưng ở giai đoạn đầu Atlas không có lượng sát thương nhiều để có thể phối hợp cùng với Yusin. Và Khalid cứ thế được đà thôi, sẽ lao lên để có thể trao đổi chiêu thức cùng với vị trí của YV để tạo ra cái thế để có thể di chuyển và đi ganh sang các cái phần đường khác đến từ bên phía tiểu Philippines. Vâng, một ván thi đấu mà bên phía của team Malaysia đã không còn cơ hội để thua nữa rồi. Họ cần phải thắng nếu như muốn đưa đội tuyển quốc gia Philippines vào tới ván 3 để hy vọng có được điểm ở trong cặp trận đấu mở màn của họ tại ASIAD năm 2026. Và với đội tuyển quốc gia Philippines thì tôi cảm giác đây mới chỉ là một cái trận đấu đầu tiên của họ, trận đấu mà tôi nghĩ là ván 1 họ còn chưa kịp làm nóng tay. Giai đoạn cấm chọn và giai đoạn chờ tapping nó còn lâu hơn cả diễn biến ở trong ván thi đấu. Và giai đoạn thứ hai, ở trong ván thi đấu thứ hai này thì bên phía của đội tuyển Philippines họ sẽ chơi như thế nào đây? Khởi đầu vòng rừng của cả hai bên là tương đồng. Con bài Suyu trong tay của Nazan và con bài Hurley trong tay của Nepomuceno sẽ đều khởi động ở cho mình, đó là cái con thần lăn. Sau đó họ sẽ di chuyển ra bùa tím, tiếp tục lên lấy bùa đỏ, lấy người đá. Vòng rừng của hai người chơi này là tương đồng với nhau. Và cái hướng đi của họ thì nó sẽ có khác nhau một chút xíu. Hướng đi của đội tuyển quốc gia Malaysia sẽ là hướng xuống đường dưới, nơi có sự xuất hiện của con bài Sora trong tay của Rajib và sẽ chủ động cạnh tranh lấy tầm nhìn cho mình, đó là cái con rùa đầu tiên của ván thi đấu này. Và trong khi đó thì Nepomuceno ở bên đội tuyển quốc gia Philippines sẽ là một vòng rừng hướng lên đường trên để ganh vào vị trí của Vienna, tức là anh chàng người chơi xạ thủ của nickname là Teddy Cutie đấy. Rồi, bây giờ thì sẽ là di chuyển ra để kiểm soát cho mình, đó là cái con cỏ tung tăng ở bờ sông. Đang là 3 đánh 3 lao vào dồn sát thương đến từ De La Cruz. Cấu đi rất nhiều máu đến từ Suyu trong tay của Nazan và anh ta phải từ bỏ cho mình mục tiêu, kiểm soát mục tiêu lớn. Lúc này thì Nepomuceno nhảy lên, anh ta đang bắt đầu dồn sát thương. Có cho mình đó là những đòn đánh tay để mang về chiến công đầu một cách quá đơn giản đến từ người chơi đi rừng của đội tuyển quốc gia Philippines. 1-0 rồi. Thì đã nói rồi, lượng sát thương đầu đến từ bên phía team của Malaysia sẽ bị hạn chế thì khá là nhiều. Atlas lao vào gây một chút hiệu ứng khống chế, nhưng cái vấn đề là cũng không có cái chiêu thức gì để có thể phối hợp cùng với vị trí của Atlas cả. Đâm ra là đã là một chiến công đầu dễ dàng dành cho đại diện đến từ đội tuyển quốc gia Philippines. Bây giờ thì tiếp tục cơ hội để có thể chiếm cái tầm nhìn, hạn chế đi cái góc farm đến từ con bài Chuyu. Và bên phía team ở Philippines thì đã đạt được cho mình cấp độ 4 đến từ người chơi được kinh nghiệm của mình rồi. 7 giây rùa ra sẽ là lúc mà bên phía team Philippines họ kéo xuống cực kỳ nhanh để có thể kiểm soát hoặc là tìm vào một cái vị trí nào đó bào máu trước. Đặc biệt là vị trí của anh chàng Suzu trong tay của Nazan. Bây giờ thì lại tiếp tục rồi. Cứ mỗi lần đến rùa nhé là chúng ta sẽ thấy được Suzu trong tay của Zazit mất đi 1/2 lượng máu trước. Sau đó thì sẽ là một cái tình huống để phản lại lượng sát thương. Và người mất máu sẽ De La Cruz. Nhưng mà De La Cruz có đó là một cái bài Khalid bật cho mình, đó là lưu sa thủ hộ thì nó lại là full cây và không vấn đề gì đối với vị trí đảo đường của Philippines. Và lúc này đây thì Rajib mất đi khá nhiều máu, nhưng đó là một tình huống đu lên không có mục tiêu đến từ vị trí của Aquip. Giao tranh được đổ ra, có rùa dành cho tuyển Philippines và Rajib lên bảng đếm số người có được bạn ở đây, đó là Pavico với con bài YV. Và sau đó thì tiếp tục tràn lên Anma, mất đi quá nhiều máu đến từ cái chú cuối ma thuật tử thần của Nepomuceno và đó là bạn thứ 3 dành cho đội tuyển Philippines.
bắt đầu là đẩy cao nhịp độ của ván thi đấu này lên. Và dĩ nhiên tuyển Philippines họ vẫn đang hoàn toàn áp đảo cục diện ở trong ván thi đấu này rồi. Lúc nãy chúng ta có thể thấy cái sự khó chịu đến từ cái lưu xa thủ hộ, đến từ con bài Khalid trong tay của tuyển thủ De La Cruz. Bởi vì đơn giản là ở phiên bản hiện tại cái lượng sát thương đến từ xoáy lốc của Khalid đã bị giảm đi. Nhưng lại là nhưng, và những gì mà đứng trước cái từ nhưng ấy thì thường nó không có giá trị để tham khảo. Thì cái lưu xa thủ hộ của con Khalid ở phiên bản hiện tại nó đã được tăng cái thời gian hồi chiêu, tức là giảm thời gian hồi chiêu là búp đấy. Và lúc này thì Alma tiếp tục là mục tiêu được chọn. Người phải làm lại đó là De La Cruz với việc lên bảng điểm số. Nhưng mà tôi nghĩ vẫn là một tình huống đổi quá lời dành cho tuyển Philippines, khi mà đó là đổi đảo đường để lấy người chơi đường giữa, và con đó tạo ra một cái thế đẩy vào đường giữa đến từ bên phía của tuyển Philippines. Và cái bảng hạng mục đó nó lại rơi vào tay của Babico, một con YV 20 rồi. Nó sẽ là một cái con YV gây được rất nhiều lượng sát thương và để đạt được sớm cái đũa phép ánh sáng, lấy thêm khả năng giảm hồi phục đến từ các vị tướng như là Chiu Soju, Sora hay là vị trí của Atlas ở phía bên kia, thậm chí cả Yusin nữa. Đó là lúc mà phía team đại diện của Philippines sẽ đánh rất là mạnh, và bây giờ thì họ cũng đang thực hiện được cái bài đánh đó. Đang làm một cái góc lên đường trên này với 3 người với phía team của Philippines kéo ra khu vực đường giữa, rình rập đến từ Aquid. Nhưng cái vấn đề là không thấy được mục tiêu nào cả, anh ta đang bị bào máu. Và rõ ràng De La Cruz cũng không muốn đứng vào quá sâu trong thời gian mà anh ta không có tốc biến để bị gấp về. Ở lưu xa thủ hộ hồi lại gần như là full cây rồi. Hồi chiêu liên tục mà hồi nhanh lắm. Cứ thế hồi máu xong cái lại quay ra trao đổi chiêu thức, gần hết máu thì lại lui về, né tình huống bị gấp về trụ. Alma solo đây. Alma đường giữa bị dính ba thuật tử thần, đưa được về rồi. Vừa rồi đó là một tình huống bắt đầu từ xích sắc linh đăng để né đi cái chiêu cuối ba thuật tử thần đến từ Nepomuceno. Và trong thời gian này thì sẽ là thời gian mà Harry chỉ kiểm soát được cho mình, đó là con rùa thần thứ 2 dành cho đại diện của Philippines mà thôi. Vâng, con rùa thứ 2 quá dễ dàng. Bên phía của Malaysia họ đang chưa có bất kỳ một đối sách nào cũng như là lời giải đáp, và đó là tốc biến chiêu ai được cứu đi từ vị trí của Vinuya Sanford. Trong khi đó thì ở đường trên thì Viana đang đồng được công phá để lùi về, nhưng đang là đầu tư rất nhiều tài nguyên để dồn sát thương, kết liễu đi được người chơi đi đường vàng đến từ bên phía của Philippines. Và đội tuyển quốc gia Malaysia làm được điều đó mà gục đến từ Ethan với con bài Moscow này, nhưng vấn đề là về được hay không mới là điều cần phải quan tâm. Babico đang thả diều, đang chấm liên tục ở vị trí của đó là đảo đường Atlas trong tay của Akip lên bảng điểm số ban cần được đặt ra. Ethan mất rất nhiều máu và double kill đến từ vị trí của Sanji Babico. Naza lúc này đường về của anh ta là được sân bay khi mà De La Cruz tiếp tục có được mạng đến từ người chơi đi rừng, hủy diệt đội tuyển Malaysia trong ván thi đấu này rồi. Và tôi nghĩ có lẽ chúng ta không cần ván thi đấu thứ 3 nữa đâu, khi mà Philippines lúc này họ đang đùa cợt, họ đang dạo chơi với đối thủ chứ không còn là thi đấu nữa. Rõ ràng là sự chênh lệch quá lớn đến từ mặt kỹ năng của cả hai đội tuyển và khiến cho Malaysia tàn vỡ một cách nhanh chóng, không khác gì. Đúng là biên tập viên Xuân Khánh có nhận định ở ván này chắc là đại diện của Philippines họ muốn kết thúc còn nhanh hơn phút thi đấu thứ 10. Thì tôi đã bảo với anh rồi, bây giờ mà thay đội tuyển quốc gia, bây giờ mà thay tôi nghĩ là thay ngoài Indo ra nhá, thậm chí là kể cả đội tuyển quốc gia Indo, thay bất kỳ đội tuyển nào cũng là chối phi dành cho Philippines mà thôi. Và họ đang kéo xuống đường dưới hỏi thăm sức khỏe, và Narat bị đẩy về, dồn sát thương chiều ngược lại. Babico đứng vào hơi sâu và kéo theo đó là chịu De La Cruz đang cố gắng để có thể thoát lui để có luôn cho mình chiêu cuối liên kết tử mệnh. Và bên phía team của Malaysia họ nghe được tiếng nói hình như họ không muốn kết thúc ở 8 phút. Họ lại vừa có một cái tình huống mà khai thác được cái việc mà bên phía team của Philippines lao vào quá sâu. Hình như pha vừa rồi là Babico anh ta nhặt được ngọn gió thì anh ta trượt theo cái gió đó và anh ta bị cái mắt bão trong rừng đúng không? Vâng, và lúc này thì 2 đấm 3 đấm được cường hóa, đấm thứ 3 đấm thẳng đến từ vị trí của Vinuya, đánh rất tỉnh. Anh ta chờ cho một nhịp đến từ vị trí của Nazan lướt đi, rồi sau đó anh ta bắt đầu mới tung ra cái cú đấm được cường hóa. Còn trong khi đó thì Nazan cứ nghĩ là hết combo đến từ Vinuya rồi. Một người chơi quá hiểu bộ kỹ năng của con Paquito cũng như là Suyu và xử lý tình huống cực kỳ bình tĩnh để kết liễu đi được người chơi đi rừng đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia. Tiếp tục là khoản chênh lệch gần 5.000 vàng đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines. Bây giờ mới chỉ là phút thứ 6 mà thôi, nhưng áp lực đang được đè nặng lên cả 3 đường. Bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines họ đang muốn bỏ đi cho mình đó là cái con rùa này, để mà họ hướng đến cho mình đó là cái con lốt đầu tiên để kết thúc ván thi đấu. Trong khi đó thì Viana đang bị quay ở đường chết với 3 người. Xích sắc linh đang được bung ra đến từ bên phía của Alma, nhấc được lên nhưng có thanh tẩy được đặt ra, và đó là một tình huống mà chúng ta chưa thấy được lốt đâu cả. Lùi được về, Viana chọn góc chạy rất khéo, và Ethan lúc này thì đang gặp nguy, cố làm choáng đập tường. Sát thương được dồn vào rất nhiều đến từ vị trí của Pabico. Pabico cuối cùng cũng đã phải lên bàn điểm số rồi, nhưng để lấy được mạng của Paquito thì sẽ phải mất đi bao nhiêu người đây. Bên phía của Malaysia họ đánh trả lại được khi có được mạng đến từ vị trí của Sora, nhưng lúc này thì Paquito đến, anh ta đang đấm, anh ta đang dồn sát thương, đánh cùng với cả Nepomuceno, và chỉ là 2 mạng đổi lấy 2 mạng thôi. Nhưng bên phía của Philippines họ chưa muốn dừng lại,
nhưng cuối cùng họ cũng phải dừng lại thôi. Chính xác rồi. Nhưng mà trước khi họ dừng lại, họ cũng lấy luôn hai cái tốc biến từ hai vị tướng có khả năng gây đột biến, đó là Sora cùng với Atlas. Chúng ta xem là cái pha tẩu thoát thần kỳ đến từ Vienna. Anh ta có một cái thanh tẩy, anh ta bị gây hiệu ứng nhưng anh ta vẫn có thể đẩy về với ảo ảnh 3 chiều của mình và chạy bộ về một cách an toàn được. Sau thời gian đó thì hai bên quyết định ở lại giao tranh tiếp và mỗi bên đều có những cái tình huống xuất hiện sau nhưng lại đem lại cái hiệu quả, đặc biệt là đại diện đến từ bên phía team của Philippines. 71 giây lót ra và Vienna anh ta vẫn đang tiếp tục được farm nhá, vẫn đang rất là xanh, con đường trên thì có tốc biến nha. Chạy đi đâu đây, bất đẩy rồi, đấm tay sát tường quá nhiều. Solo kill dành cho Vienna ở khu vực cánh đường trên. Bất luôn cho mình đó là vương miện mùa đông, nhưng sẽ là một tình huống mà Babico sẽ không thể nào đi về được. Bởi vì anh ta lại một lần nữa đi vào hơi sâu rồi. Đúng rồi. Bắt đầu có những cái tình huống di chuyển hơi có phần chủ quan đến từ đội tuyển quốc gia Philippines. Tôi không rõ là ở trong một cái mảng rừng nơi mà Paquito trong tay của Vinuya anh ta đã hết combo, anh ta lùi về rồi. Thì con YB trong tay của Pabico anh ta vào trong rừng của đối phương làm gì thì tôi không biết. Đấy, và đó là cái kết dành cho việc đi lẻ và lên bảng điểm số đến từ người chơi đi đường giữa. Nhưng mà tuy nhiên bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia họ sẽ cần phải làm rất nhiều điều. Và cái việc mà một con YV lên bảng điểm số nó chưa ảnh hưởng quá nhiều đến cái ngưỡng sức mạnh cũng như là cái khả năng kết thúc ván thi đấu ở thời điểm hiện tại đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines. Nhưng đã có những nhịp chệch choạc được thể hiện đến từ bên phía của đội tuyển Philippines rồi. Và đội tuyển Malaysia họ đang cố gắng chắt bóp từng tình huống nhỏ đó để có thể gỡ lại được ván thi đấu này. 5 giây nữa là con lót sẽ xuất hiện ở trên bản đồ khu vực đường trên. Và lúc này đây thì đội tuyển quốc gia Malaysia tôi nghĩ ở thời điểm hiện tại họ đã đủ đồ để chơi rồi đấy. Họ hoàn toàn có thể chơi đôi công trong bối cảnh mà tốc biến đến từ vị trí của Anma với con Jusin đã sẵn sàng, nhưng mà tốc biến của Aquip chưa có. Anma mất rất nhiều máu nhưng đó là tình huống lao lên đến từ vị trí của Anlat. Nepomuceno bị shutdown rồi, nhưng Nazan cũng lên bảng điểm số. Cả hai bên mất đi rừng. Họ có được mạng đến từ vị trí của Aquip. Bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia mất nhiều hơn. Nhưng mà lúc này đây thì Rajib bị cầu giờ, Rajib bị kết liễu đến từ mạng của Vienna. Và đó là một tình huống lấy 1 đổi 3, lợi thế dành cho đội tuyển quốc gia Philippines. Một pha hất tung rất quái đến từ Lotz, thành viên thứ 6 đến từ đại diện Philippines đây. Chúng ta hất tung một cú hất tung lên đến từ Lotz và sau đó động lực công phá được sấy vào đến từ Lotz. Đâu? Và nó đem đến cơ hội giao tranh với các bàn cờ đẹp cực kỳ của YB trong tay của Babico ở góc ngoài. Và cứ tưởng như là bắt được vào đó là Nepomuceno rồi thì sẽ có cơ hội để quay trở lại ăn lót, nhưng mà bên phía team của Malaysia thì họ lại bị bóp và như vậy thì họ đã mất đi cho mình cái cơ hội đó và sẽ là lót dành cho đại diện đến từ Philippines. 7.200 tiền được cách biệt, 10 phút thi đấu trôi qua và chúng ta sẽ thấy được cái cơ hội để có thể cùng cái lót này lấy thêm các cái dàn công trình bảo vệ nhà chính đến từ bên phía team của Malaysia dành cho đội tuyển quốc gia Philippines. Vâng, và bây giờ thì sẽ làm cái thế thủ nhà đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia mà thôi. Còn lót xuất hiện ở khu vực đường dưới mang theo đợt lính được cường hóa. Và chúng ta sẽ thấy được cái cách setup thế lính và mở giao tranh với cái tốc biến được đưa ra đến từ vị trí của De La Cruz. Nhưng góc mở giao tranh không đẹp làm đến từ Khalid mất đi cho mình đó là cái khiên bất tử. Nhưng Rajib đã lên bảng điểm số rồi. Bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia mất đi 1 người, mất đi 2 người. Còn bên phía của Philippines họ mất đi đào đường rồi. Nepomuceno thấp máu anh ta nằm luôn. Ra thì con bài Suyu anh ta đang càn lướt lên, anh ta có được 2 mạng nhưng sau đó anh ta cũng đi chân lạnh toan rồi, chỉ còn lại 2 người phòng ngự mà thôi. Con lốt này đang đi vào, vẫn còn Vienna, vẫn còn Babico tốc biến lên. Vừa đó là double kill, Anma lên bảng điểm số. Một mình Ethan sẽ làm gì được đây? Đó là 3 người. Vinuya đang sẵn cho mình 3 cây nội tại, anh ta lao lên đấm tung liên tục, đấm liên tục, mega kill dành cho Sanford. Và trận đấu này kết thúc tại đây với tỷ số 2-0 thuyết phục trải qua 20 phút thi đấu dành cho đội tuyển quốc gia Philippines. Vẫn chỉ có một từ dành cho đại diện của Philippines thôi, hủy diệt, để có được cho mình chiến thắng 2-0. Có một vài cái chệch choạc nhẹ đến từ khu vực đường giữa vị trí di chuyển, nhưng nó không phải là cái điều mà khiến cho đại diện của Malaysia có thể comeback này một cách cực mạnh. Và thay vào đó thì họ cũng không thể nào tận dụng được cái lợi thế đó. Và khi mà cái tình huống ăn lót tai hại đó thì gần như đã là một cái dấu đặt ra là chấm hết dành cho đại diện từ bên phía team Malaysia. Họ đã mất đi cơ hội và sẽ không còn ván thi đấu thứ 3 nào ở trong cặp trận đấu này dành cho đại diện của Malaysia. Chúng ta có thể nhận xét bằng 3 từ thôi: quá ao trình. Trình độ của đội tuyển quốc gia Philippines đã mang đến một cái màn hủy diệt khiến cho đội tuyển quốc gia Malaysia không thể có quá được nhiều những cái sự kháng cự. Ở giai đoạn cuối game thì chúng ta cũng đã thấy được những cái pha xử lý đã rất nỗ lực đến từ cả Ethan với con bài Moskov và anh chàng Nazam với con bài Suyu rồi. Nhưng về cơ bản thì những gì mà họ nỗ lực ở cái ngưỡng sức mạnh mà đội tuyển quốc gia Malaysia đã trôi qua, và con Paquito thì nó vẫn đang mạnh trong tay của anh chàng Vinuya Sanford. Điều đó dẫn đến một cái thế trận quá một chiều
và khiến cho Malaysia ở thời điểm hiện tại vẫn chưa có bất kỳ điểm số nào cả. Như vậy, điểm số đầu tiên đã được dành cho đội tuyển quốc gia Philippines. Và MVP ở trong ván thi đấu vừa xong thuộc về cho Papico, anh chàng Sanji của đội tuyển Team Liquid Philippines với con bài YV, MVP ở trong ván thi đấu này. Vâng, đối với tất cả các bạn và bên phía chấm điểm thì MVP dành cho vị trí của Sanji khá phù hợp, bởi vì khả năng giữ vị trí vẫn là quá ổn định với bàn cờ đẹp. Nhưng nếu như để mà nói về cái độ hiệu quả để đánh giá MVP thì vẫn gọi tên đó là Vinuya đối với tôi nhé. Và đối với các bạn không biết thế nào nhưng mà Vinuya vẫn đang là một người chơi đánh ổn định nhất. Trong ván thi đấu thứ hai này, ở khu vực đường dưới liên tục có những cái tình huống solo bắt lẻ được 1 đến 2 người và tạo ra được cái khoảng trống sức mạnh ở khu vực mà được kinh nghiệm về phía team của Philippines. Vâng, một cặp trận đấu BO3 kết thúc chỉ trong vỏn vẹn 20 phút. Tính cả giai đoạn cấm chọn mỗi trận 10 phút thì tính cả thời gian chờ ở đâu đấy nó rơi vào khoảng 1 tiếng để xong được cái cặp trận BO3 này. Và một lối đánh rất tiết kiệm sức lực đến từ bên phía của team đến từ đội tuyển quốc gia Philippines. Và sau trận đấu này thì nếu như mà tôi nhớ không nhầm thì sẽ là đến với một cái khoảng thời gian nghỉ để mà chúng ta chờ đợi cặp trận đấu của đội tuyển Việt Nam đối đầu với cả Indonesia, đúng không? Thì sau cặp trận đấu này thì chúng ta sẽ cùng nghỉ ngơi sau một khoảng thời gian để mà đến với trận đấu cũng được đánh giá là rất hấp dẫn của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta, cũng như là trận đấu có thể nói là cuối cùng trong ngày thi đấu hôm nay rồi nhỉ. Việt Nam đối đầu với cả bên phía của Indonesia. Nhưng cái này tôi cũng không biết là vui hay buồn. Nhưng mà dù sao đi chăng nữa thì đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta cũng đã giành được chiến thắng ở trong trận đấu mở màn trước Singapore rồi. Cái việc mà kết quả ở trong cặp trận đấu cuối cùng của ngày hôm nay giữa đội tuyển quốc gia Việt Nam đối đầu với cả bên phía của Indonesia với nòng cốt là các thành viên đến từ Á quân thế giới Alter Ego M7 thì tôi nghĩ là kết quả như thế nào cũng được. Chúng ta có cho mình một cái tâm lý thi đấu thoải mái thôi. Thật ra đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta ở trong trận đấu này chúng ta giấu bài cũng được. Mà nếu như mà chúng ta bung hết sức mà thắng được Indonesia nhá, thì cơ hội để cho chúng ta lọt vào top 5 là đã đạt được đến con số tôi nghĩ là phải 90% rồi. Bởi vì hôm nay chỉ cần thắng được Indonesia thôi, rồi ngày mai chúng ta thắng nốt Lào, chúng ta đã có được cho mình đó là top 5 đội. Tôi xin được khẳng định lại với các bạn luôn là top 5 đội mạnh nhất thế giới ở thời điểm hiện tại luôn. Chính xác là như vậy. Chúng ta hoàn toàn có thể làm được và có thể làm được luôn ở ngay cái cặp trận đấu tiếp theo này giữa đội tuyển Việt Nam đối đầu với đại diện đến từ Indonesia. Đây cũng là một cặp trận đấu mà chúng ta đang rất kỳ vọng, đúng không? Với một đội tuyển được đánh giá là mạnh và lại còn là Á quân của giải đấu M7 vừa rồi. Thì đấy, nếu mà thắng được thì đây là một cái cú hích và tiếng vang rất lớn dành cho riêng đội tuyển Việt Nam, riêng các bạn khán giả đang theo dõi tại giải đấu ASEAN Game Esports Event lần này của MLBB Esports Bang. Và chúng ta sẽ có thêm một khoảng thời gian nữa để chờ đợi đội tuyển Việt Nam chúng ta quay trở lại, nhưng chắc là khoảng tầm vào đó là 7:30 cũng là một cái thời gian mà khá đẹp, đúng không? Và vừa ăn cơm xong, làm cốc nước bỏng ngô, sau đấy quay trở lại để có thể theo dõi đội tuyển Việt Nam chúng ta thi đấu với đại diện đến từ Indonesia. Được cái là giải đấu lần này của chúng ta diễn ra khá đúng giờ. Cứ đúng giờ quy định là chúng ta bắt đầu đánh được thôi. Và vì thế cho nên là chúng ta cứ đúng 7:30 các bạn quay lại để mà cùng gọi là đón chờ cái màn trình diễn của đội tuyển quốc gia Việt Nam. Còn bây giờ thì có lẽ là chúng tôi vẫn đang chờ đợi những cái thông tin đến từ bên phía của ban tổ chức thôi. Và có lẽ là bây giờ thì chúng ta để xem nào, vào buổi tối ngày hôm nay thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ đối đầu với cả bên phía của Indonesia. Chúng ta đã có được một điểm trong tay là đội tuyển quốc gia, là điểm số lấy được đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Singapore rồi. Và chúng ta sẽ chỉ cần thắng nốt Indonesia. Nếu như mà đội tuyển quốc gia Indonesia ngày hôm nay họ có một cái vấn đề gì đó, nếu như mà đối đầu với cả bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines nhá, thì tôi chịu. Tôi không có một cái cơ sở gì để mà tôi có thể gọi là xin điểm cả. Nhưng với Indonesia, một đội tuyển mà thật ra như lúc nãy anh bình luận viên Rikaki đã chia sẻ rồi, là chúng ta đang có rất nhiều những cái vấn đề của đội tuyển quốc gia Indonesia khi mà họ thi đấu ở trong những cái kỳ đại hội lớn. Cho nên chúng ta hoàn toàn có thể hy vọng được, nhưng mà chúng ta chỉ nên hy vọng thôi nhá. Và kết quả như thế nào thì có lẽ là chúng ta sẽ cùng chờ đến 7:30 tối nay. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nghỉ ngơi trong ít phút nhé. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day.
It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. Something so crude can be graced.
with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hinata? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
Something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
moment. In crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hinata? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
moment. In crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
moment. In crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
Chào mừng các bạn đã quay trở lại với vòng loại ASEAN Game Esports 2026 bộ môn Mobile Legends Bang Bang. Và chúng ta sẽ cùng nhau chuẩn bị đến với trận thi đấu tiếp theo của đội tuyển quốc gia Mobile Legends Bang Bang Việt Nam đối đầu với đội tuyển quốc gia Mobile Legends Bang Bang Indonesia. Và đây hứa hẹn sẽ là một trận đấu cực kỳ khó khăn cho các chàng trai tới từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Vâng, trước cái thềm đại hội lần này thì chúng ta cũng đã nhận định rồi, rơi vào bảng đấu A sẽ là một cái bảng đấu cực kỳ khó khi quy tụ rất nhiều các đội tuyển mạnh từ Indonesia, Philippines, Malaysia, Singapore và cả Myanmar nữa, rất nhiều, Campuchia, Lào. Và chúng ta thấy được rằng là với trận thắng đầu tiên trong ngày ra quân ngày hôm nay, đó đã là một cái sự khích lệ và một cái tinh thần thi đấu cực kỳ tốt, tuyệt vời dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Và bây giờ sẽ là cơ hội để chúng ta có thể có thêm điểm, hoặc là cũng là một cái kèo đấu khó để va chạm trước, đúng không? Đúng rồi. Với đại diện đến từ đội tuyển quốc gia của Indonesia. Và nếu như chúng ta biết được thì đây là các thành viên đến từ Untitled top 2, tức là Á quân của giải đấu M7. Đúng rồi, quân của M7. Mặc dù ở thời điểm hiện tại phong độ của họ tại giải nội địa Indonesia thì không cao, nhưng rõ ràng đây vẫn là một đối thủ cực mạnh mà chúng ta phải nhìn nhận là sức mạnh của họ đang ở một cái tầm rất cao so với cả đội tuyển quốc gia của Việt Nam, hay là các đội tuyển đang thi đấu trong giải nội địa của Việt Nam nói chung. Ở trong trận đấu trước đó thì đội tuyển quốc gia Indonesia cũng đã có cho mình trận thắng phải nói là tuyệt đối trước các thành viên tới từ đội tuyển quốc gia Lào với tỷ số lên tới 19-0 ở trong một ván thi đấu. Và chúng ta đã được thấy là ở thời điểm hiện tại thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta rất tuyệt vời, match rate của chúng ta và point của chúng ta là 2 điểm tuyệt đối, vì chúng ta đang có mình một chiến thắng 2-0 trước đội tuyển quốc gia Singapore. Lúc này đội tuyển quốc gia Philippines cũng đã có mình trận thắng đầu tay trước một đội tuyển rất mạnh, đó là đội tuyển quốc gia Malaysia, và đứng đồng hạng nhất ở trên bảng xếp hạng thời điểm hiện tại. Indonesia sau trận đấu với cả Lào thì họ cũng đang cùng chúng ta đứng chia sẻ vị trí đầu bảng. Ở bảng B lúc này thì Ả Rập Xê Út họ đang đứng ở vị trí đầu tiên. Rõ ràng rồi, đây là quê hương của Esports World Cup, và đó là lý do vì sao mà ở ASIAD thì họ cũng sẽ là một đối trọng cực kỳ mạnh so với cả những đối thủ còn lại ở trong khu vực bảng B này, là tập trung các đội đến từ khu vực Trung Đông. Chúng ta có Ả Rập Xê Út, có Iran, có Jordani, có các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Oman. Đây cũng là một bảng đấu mà tôi nghĩ là cũng rất khó khăn. Ở giải đấu ở vòng loại ASEAN Game Esports lần này thì các khu vực họ sẽ được chia về các bảng đấu để có thể thi đấu phù hợp với nhau. Bảng B này có 5 đội nên họ sẽ có 2 suất rưỡi, tức là đội hạng 3 của bảng B và đội hạng 3 của bảng D họ sẽ đụng độ với nhau. Khu vực Trung Á có 4 đội, đó là đội tuyển Kazakhstan thì chúng ta đã có được bình luận một trận. Kazakhstan đối đầu với Tajikistan. Trong khi đó thì Uzbekistan và Kazakhstan thì họ chưa ra quân trong ngày thi đấu hôm nay. Và rõ ràng là chúng ta nhìn đội tuyển Kazakhstan đánh thì tôi nghĩ là họ cũng không thua kém lắm. Họ không thua kém so với các đội ở khu vực Đông Nam Á của chúng ta ở bảng A đâu. Đây là khu vực bảng C, và bảng này thì sẽ lấy 2 đội đứng đầu ở trong bảng này thì đến với ASEAN Esports Game. Và rõ ràng là với sức mạnh mà đội tuyển quốc gia Kazakhstan đã thể hiện ở trong trận đấu với Tajikistan thì tôi cũng nghĩ rằng là một suất đến với ASIAD, đến với Nhật Bản có lẽ là nằm trong cái dự kiến của họ. Đây là khu vực các quốc gia còn lại, các quốc gia khu vực có thể coi là còn lại ở trong khu vực châu Á. Chúng ta có Mông Cổ, thì rõ ràng là Mông Cổ là một cái thế lực mà đến thời điểm hiện tại chúng ta phải khẳng định là Mông Cổ là một thế lực rất lớn ở Mobile Legends Bang Bang, và không có lý do gì mà đội tuyển quốc gia Mông Cổ họ sẽ không đứng đầu ở bảng đấu này. Các đội còn lại như Nepal, Pakistan, Sri Lanka và Hồng Kông rõ ràng là họ sẽ cần phải nỗ lực rất nhiều để có thể cạnh tranh cho 1,5 tấm vé còn lại để đến với ASIAD 2026. Quay trở lại thì chúng ta đúng là thấy khu vực Đông Nam Á chúng ta là một khu vực vô cùng khắc nghiệt. Chính vì vậy chúng ta có tới 5 suất dành cho khu vực bảng A, và đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta đã có trận đầu ra quân thuận lợi. Và chúng ta hãy cùng nhau nghĩ tới những cái viễn cảnh tích cực khi mà chúng ta sẽ là một trong 5 đội đại diện ở khu vực Đông Nam Á đến với ASIAD tại Nhật Bản. Đồng ý là như vậy thôi. Với chiến thắng đầu tiên, chúng ta đang củng cố nhiều hơn cái cơ hội giành vào đội trong top 5 đội tuyển mạnh nhất tại bảng A, và đây cũng sẽ là cơ hội để chúng ta có thể tiếp tục gia tăng thêm điểm số và
trước khi bắt đầu với ván thi đấu này cũng dành một lời chúc, gửi lời động viên tới các tuyển thủ vận động viên đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam, cứ chân cứng đá mềm thôi, thi đấu hết mình hết sức và làm sao là thắng không kiêu, bại không nản để chúng ta có được cho mình các cái chiến thắng gọi là tuyệt vời nhất. Và đối với đại diện của Indonesia, dù gì mà nói thì đây là một đội diện mạnh đến từ một bộ đương bóng bang trên thế giới đúng không? Nhưng mà cũng chỉ là một alter ego đội hạng nhì thôi và chưa phải là đội hạng nhất, nên là chúng tôi cũng có thể hy vọng rằng đội tuyển Việt Nam chúng ta có thể đánh bại được alter ego trong ngày thi đấu hôm nay. Chính xác như vậy. Thật ra thì chúng ta cũng đã có những trận đấu tương đối ra trò ở đợt SEA Games, ở giải SEA Games 33 diễn ra tại Thái Lan thì chúng ta cũng đã có một trận đấu rất hay. Phải nói là 3 game thi đấu đầu tiên trong trận bán kết nơi mà chúng ta trong trận tứ kết nơi mà chúng ta đối đầu với đội tuyển quốc gia Indonesia của MLBB Esports. Lúc đó có nòng cốt là team Liquid thì chúng ta đã thi đấu rất hay nhá. Đó là trận đấu mà chúng ta đã thi đấu rất tuyệt vời. Và đây là đội hình của đội tuyển quốc gia Indonesia với người chơi đường vàng DUNG, Alexander ở vị trí đảo đường, Davin ở vị trí đường giữa, Afan ở vị trí đi rừng và Sioki đến từ khu vực đường kinh nghiệm. Ở đây chúng ta thấy có ở đây tôi đã nhìn thấy có 3 thành viên của Untitled Ego. 3 thành viên chính thức của Untitled Ego đó là người chơi đảo đường, Alexander chính là Alex, Davin chính là Hayzumi và Indonesia Sioki chính là Nino. Đấy, và tôi ở đây thì tôi không thấy được sự xuất hiện tới từ Iazuke. Không biết là Iazuke thì anh ta có thi đấu tại ASIAD của lần này hay không, tại vòng loại ASIAD này hay không. Nhưng mà trong đội hình của Indonesia chúng ta thì tôi đang thấy Afan chính là Iazuke. Afan chính là Iazuke và chỉ có thay cái vị trí của người chơi đường vàng Dingarai thì không phải là Afi như chúng ta thường biết. Ở đây là đội hình ra quân của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta ngày hôm nay. Như trong trận với Singapore thì chúng ta vẫn sẽ có ở vị trí đường vàng đó là Việt Anh, Daylight, Ngọc Trạng ở vị trí đảo đường, đội trưởng của đội tuyển quốc gia Việt Nam, Ginat, Văn Đạt và có nickname thi đấu thông thường là He. Chúng ta có người chơi vận động viên thi đấu ở vị trí đi rừng đó là Todo. Chúng ta biết tên thông thường là Joe. Và cuối cùng là anh chàng Tấn Lâm, một người chơi phải nói là hay nhất của chúng ta ở trong trận đấu với đội tuyển quốc gia Singapore. Chúng ta thường được biết đến với cái tên đó là Hồng Anh Nhi. Và rõ ràng là đội tuyển quốc gia của chúng ta đang có một sự tự tin rất lớn trước khi bước vào trong trận thi đấu này. Chúng ta vẫn được nhìn thấy một gương mặt rất là rất là đậm chất meme. Đấy, một cây hài đến từ Daylight, đến từ Việt Anh. Nhưng mà rõ ràng là khi vào thi đấu thì vận động viên Nguyễn Việt Anh của chúng ta lại thể hiện một cái phong cách thi đấu rất điềm tĩnh và rất hay tới từ Việt Anh. Và hy vọng là trong cuộc đối đầu với đội tuyển Indonesia với nòng cốt là những nhà Á quân thế giới của mùa 7 Mobile Legends Bang 3 thì rõ ràng là mong rằng đội tuyển Việt Nam chúng ta chân cứng đá mềm, chúng ta sẽ có thể vượt qua khó khăn. Ở đây là ở trong cái thể thức mà thi đấu vòng tròn tính điểm như thế này, cái việc mà các bạn thi đấu cái khoảng thời gian của trận đấu nó sẽ quyết định rất nhiều những chỉ số phụ. Đấy, trận đấu của chúng ta có thể khó đánh bại đối thủ nhưng phải làm sao cho đối thủ không thể thắng chúng ta một cách chóng vánh. Đấy, chúng ta phải nói thẳng khi đối đầu với cả các đại diện tới từ Philippines, Indonesia, Malaysia hay Myanmar thì chúng ta cần phải tỉnh táo, chúng ta phải hiểu một điều rằng chúng ta không được để cho trận đấu bị trôi đi quá nhanh và tránh những cái thế mà để đối phương lăn quả cầu tuyết từ quá sớm ở trong giai đoạn đầu game. Nhất là những đội tuyển mạnh, họ luôn luôn nắm bắt được cái cơ hội sai lầm dù là nhỏ nhất đến từ các đối thủ của họ để có thể trở lại thành một cái lợi thế rất là lớn và lăn một quả cầu tuyết cao. Và đội tuyển Việt Nam chúng ta sẽ cần phải lưu ý rất nhiều trong cái lối di chuyển và những cái tình huống ra quyết định. Thường là chúng ta cũng mắc khá nhiều sai lầm trong những cái pha giao tranh combat quan trọng, đặc biệt là khi đã có lót và tôi nhớ không nhầm thì chúng ta từng mắc phải cái sai lầm đó là có rất nhiều lợi thế rồi, nhưng đến khu vực lót cuối cùng để công nhà thì chúng ta lại vội vàng. Vì vậy mà cái sự chậm mà chắc thì nó luôn luôn là tốt hơn rất là nhiều. Nhưng đó là những cái lưu ý trước cái trận đấu mà chúng ta phải đối đầu với đội tuyển mạnh Indonesia mà thôi. Và đây sẽ là map thi đấu của chúng ta, Broken World, một map tượng thành vụn vỡ, nơi mà các bức tường vỡ ra ở các cái hang mục tiêu, cho phép cạnh tranh mục tiêu ở nhiều hướng và các vị tướng kém cơ động cũng có thể xuất hiện ở ngay cặp trận đấu này. Chính xác như vậy, và chúng ta đã được thấy sự chuẩn bị rất kỹ càng tới từ đội tuyển quốc gia Indonesia. Họ cũng đang có những sự trao đổi. Có lẽ đây đang là giai đoạn testing. Thường ở trong giai đoạn testing thì cũng sẽ là giai đoạn mà map random sẽ được lựa chọn
ở trong cái trận đấu này. Một bản đồ ngẫu nhiên ở giữa 4 bản đồ Mobile Legends bang bạc, bao gồm tường thành vụn vỡ, bờ sông mở rộng, bụi cỏ nguy hiểm và mây bay. Và lúc này thì có lẽ đây là trận đấu mà chúng ta sẽ cần rất quan tâm đến AFAN, khi mà Yazuke, người thi đấu rất hay tại M7 vừa rồi, đã tạo ra rất nhiều sự khác biệt và đã chính xác thì chúng ta phải cấm đi Fanny của Yazuke. Và chắc chắn là con Fanny trong tay của AFAN là người cần phải bị cấm đi ở trong ván thi đấu này. Và tiếp theo đó sẽ là Marcel. Trong khi đó thì phía bên kia, đội tuyển Indonesia họ đưa ra những lượt cấm vào Kalea, vào Freya và vào Phovius. Những lượt cấm có thể coi là tương đối cơ bản ở trong meta hiện tại. Tôi không biết là phía đội tuyển Indonesia có nhiều thông tin về đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta hay không, nhưng có lẽ là với cái đội hình của đội tuyển quốc gia Việt Nam là những gương mặt khá quen mặt trong nhiều năm trở lại đây của nền Mobile Legends MLBB Esports Việt Nam. Có lẽ là đội tuyển Indonesia họ cũng sẽ nắm được thông tin phần nào về những vị tướng mà phía của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta có thể mang vào trong ván thi đấu này. Và đây sẽ là một sự tính toán rất kỹ lưỡng. Fedrin cũng đã bị cấm đi. Như vậy đây là những vị tướng mà AFAN đánh rất tốt ở trong meta hiện tại. Và việc cấm đi cả Fedrin và Fendi là điều cần thiết khi đối đầu với một trong những vận động viên đi rừng hàng đầu thế giới Mobile Legends Bang ở thời điểm hiện tại. Vâng, đó là những cái lượt cấm rất tôn trọng vào vị trí đi rừng và các chủ lực đến từ cả hai bên và các phần đường nữa. Freya ở ván thi đấu mà chính Tấn Lâm đã có một cái phần thể hiện 1 cân 5 quá tuyệt vời để đem đến chiến thắng chung cuộc 2-0 dành cho Việt Nam trước đội tuyển của Singapore, thì bây giờ đã bị cấm đi. Nhưng với việc cấm chọn như thế này, chúng ta sẽ để hở ra con bài Bakuito. Dù là Bakuito đã bị giảm đi cái phần nào đó chống chịu tạo giáp, nhưng cái khả năng gây sát thương lên tướng vẫn đang là quá vượt trội. Và đấy sẽ là một cái bài đánh mà cấm ở khu vực đường trên với con bài Foreigner đi rồi. Đâm ra là Bakuito sẽ khá thoải mái, nhưng chúng ta cũng đã có lại cho mình đó là Harris trong tay của Việt Anh. Đây là một con bài Harris có độ cơ động cao và Việt Anh như đã nói rồi, một cái gương mặt meme nhưng mà đánh trong trận thì rất là nghiêm túc. Và khi có được cho mình con bài Harris này, đây sẽ thực sự là một nguồn sát thương đến sớm dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Và kèm theo đó là một vị tướng có khả năng mở combat đột biến nữa, đó là con bài Atlas và chống chịu cao. Như vậy là chúng ta sẽ quyết định là đánh một cái bài kiểm soát rất sớm ở trong màn thi đấu này để tạo không gian cho Việt Anh chơi. Và đó sẽ là Atlas. Mà dù vậy thì Atlas không phải là một vị tướng mà có thể vận hành một cách gọi là dễ dàng ở trong bất kỳ một lối chơi nào ở thời điểm hiện tại. Đây sẽ là một cuộc đối đầu của Joe với Á quân của thế giới. Rõ ràng là Todo sẽ cần phải có một con bài nào đột biến giống như con bài Linh mà đã mang ra ở trong ván thi đấu với đội tuyển quốc gia Singapore. Lúc này thì Jusin sẽ nằm trong tay của Davin, người chơi mà rõ ràng là con Jusin trong tay của Davin, hay chúng ta được biết đấy, cái nickname thi đấu anh ta là Haizume, cũng là một con bài Jusin cực kỳ mạnh mẽ. Claude cũng đã xuất hiện ở trong đội hình của đội tuyển quốc gia Indonesia và đội tuyển Indonesia họ pick rất bài vở. Chúng ta lại mang trở lại Linh và tiếp tục sẽ là cố gắng kiểm soát khu vực rừng ở trong bàn thi đấu này. Với Linh là một con bài có thể mang lại sự biến ảo. Và đây sẽ là một thứ mà tôi nghĩ rằng đội tuyển Indonesia, cho dù họ có là một đối thủ lão luyện đến mấy với huấn luyện viên kỳ cựu Xavier, thì họ cũng sẽ phải có những sự tính toán, có những sự hơi chùn bước khi mà Việt Nam của chúng ta Todo mang ra cho mình đó là con bài Linh. Một con bài mà khoảng 1 năm rưỡi trở lại đây nó đã nằm sâu ở dưới đáy của meta của Mobile Legends bang. Nhưng bây giờ khi meta chỉ mới xuất hiện 24 giờ, đến thời điểm hiện tại là khoảng 26 giờ, 27 tiếng đồng hồ, thì chúng ta mang trở lại một con bài mà tôi nghĩ rằng ngay cả những nhà vô địch thế giới họ cũng sẽ cần phải dè chừng với con bài này về tính đột biến của nó. Như vậy sẽ không có Sora dành cho Sioki, người có nickname là Nino và cũng là một trong những người đánh Sora hay bậc nhất tại chung kết thế giới vào tháng 1 vừa qua. Thì sẽ không có Sora dành cho anh chàng Sioki này. Và bây giờ để xem họ sẽ đưa ra lượt cấm nào. Như vậy là cả hai quân bài đảo đường có tác động lớn ở trong giao tranh và là những quân bài tủ tới từ Ginat. Trước đây tới từ Ngọc Trạng cũng đã bị cấm đi, Hilda cùng với Khalid. Và chúng ta cũng phải hiểu rằng Alexander sử dụng Hilda và Khalid cũng rất hay. Khalid cũng là con bài mà Alexander đã sử dụng rất tốt tại chung kết thế giới. Và chúng ta có khá nhiều thông tin về đội tuyển quốc gia Indonesia. Có lẽ là
có lẽ là thời gian mà chúng ta theo dõi đội tuyển quốc gia Indonesia thi đấu còn nhiều hơn so với cả đội tuyển quốc gia Việt Nam. Tại vì giải đấu của họ chúng ta đã theo dõi họ trong suốt cả một cái MPL và trong suốt cả tháng 1. Và thực sự là chúng ta có rất nhiều thông tin về đội tuyển quốc gia Indonesia. Nhưng đây lại là một cái hay, bởi vì đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta có thể có những quân bài tẩy như là Linh và Atlas ở trong ván thi đấu này. Đồng ý. Linh đã được quay trở lại sau một khoảng thời gian biến mất, và Linh cũng đã được tăng sức mạnh với tốc độ đánh tăng thêm. Thì cái việc mà cập nhật lại cái việc đi rừng, kinh nghiệm ở quái rừng giúp cho Linh sớm được cho mình cấp độ 4 và tránh những tình huống phá rừng, cấm đi Khalid cùng với Hilda như bình luận viên Sơn Hải đã nhận định rồi, tránh trường hợp là có những cái con bài thuận tay về phía bên kia, và đặc biệt là tránh đi cái việc mà Linh bị quấy rừng sớm. Linh có sát thương, dọn rừng nhanh, nhưng cái lượng máu của Linh không phải là quá cao. Linh sẽ gặp nguy hiểm rất nhiều trong cái việc farm. Mà hôm nay tôi cũng trước khi đến bước trận đấu này, tôi cũng có được cho mình một trận đánh danh với Linh, và tôi thấy được cái khả năng dọn dẹp rừng của Linh ở thì hiện tại rất là tốt rồi, rất tốt, và nó sẽ giúp cho Linh thoải mái hơn trong cái việc farm và đi ganh sớm hơn, can thiệp giao tranh ở những tình huống tranh chấp rùa thần nhiều hơn. Bởi vì cái chiêu cuối Chu Tiên kiếm trận ấy là một cái chiêu cuối rất quan trọng để Linh có thể câu kéo trong cái việc mà trừng phạt với đối phương mà không bị gây hiệu ứng khống chế. Và bây giờ chúng ta đã nhìn thấy đó là con bài Hylos chứ danh trong tay của Alexander, và sẽ là Kinevere đi rừng dành cho Afan. Đây là một trận đấu mà đối phương có rất nhiều khống chế. Thực ra thì với một đội ở đẳng cấp như đội tuyển quốc gia Indonesia ấy, thì cái vấn đề không phải là họ pick con gì, mà vấn đề là họ triển khai trong ván đấu như thế nào. Vì tôi nghĩ là ở đẳng cấp của đội tuyển quốc gia Indonesia với nòng cốt là Alter Ego, một đội đến từ một nền esports Mobile Legends và mang lớn nhất thế giới, chưa phải là mạnh nhất nhưng lớn nhất thế giới, thì rõ ràng là dù họ pick quân bài nào họ cũng có một sự tự tin ở trong lối chơi. Còn chúng ta sẽ có Valia dành cho khu vực đường giữa cho Lâm Đạt, cho Lâm Văn Đạt. Và để xem ván thi đấu này chúng ta đang mang ra những quân bài mà chúng ta đã sử dụng một cách hiệu quả trong trận đối đầu với đội tuyển quốc gia Singapore, thì để xem với bài vở này khi đối đầu với một đối thủ ở đẳng cấp cao, có thể gọi là đẳng cấp cao bậc nhất thế giới, thì đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta sẽ có thể triển khai ván thi đấu như thế nào. Nhưng tôi nghĩ rằng là khi pick cái đội hình như thế này thì chúng ta vẫn có thể tạo ra không gian để cho Việt Anh có thể có những cái đột biến ở trong tình huống giao tranh. Tuy nhiên thì có lẽ là cần phải chú ý đến Sioki, khi mà con bài Pakito ở trong tay của Sioki sẽ là một trong những điểm nổ, một trong những cái nguồn sát thương cực kỳ uy tín mà đội tuyển quốc gia Indonesia có thể tạo ra trong ván thi đấu này. Chính xác rồi, nếu như tham minh đúng được cái thời gian mà Linh đều tay của Todo đáp đất thì cái khả năng sốc sát thương đến từ Pakito là cực kỳ đau nha, không dễ một chút nào để Linh có thể là tận dụng được cái khoảng trống trong việc nhặt Chu Tiên kiếm trận. Chúng ta sẽ có được một cái đội hình câu kéo đủ ổn với khả năng chống chịu từ Tesla và khả năng mở combat từ Atlas, tự bảo kê bản thân đến từ Valia. Sát thương đầu ra thì giai đoạn đầu hơi thấp một chút đến từ con bài Valia này, nhưng cái hiệu ứng thì nó lại là khá nhiều. Chúng ta sẽ cần phải câu kéo, nếu như không thắng được với cái áp lực với đội tuyển mạnh như thế này thì chúng ta hoàn toàn có thể hy vọng rằng trận đấu sẽ không bị kết thúc quá nhanh. Đúng với một cái layup cực điều rất quan trọng là chúng ta cần phải giữ hệ số nữa. Lào ngày hôm nay họ đã có một hệ số không được tốt trước đội tuyển quốc gia Indonesia, khi mà họ pick một đội hình mà cá nhân tôi đánh giá là phía của đội tuyển Lào hơi ngây thơ trong trận đấu mà họ đối đầu với đội tuyển Indonesia. Rõ ràng là ngay lập tức họ bị đối phương nghiền nát trong một khoảng thời gian tương đối ngắn, và đây sẽ là một lợi thế khi mà nếu mà chúng ta có thể kéo dài được trận đấu, đặc biệt là đến phút 15-17 và khiến cho đội tuyển Indonesia gặp nhiều khó khăn, thì đó sẽ là một cái lợi thế về mặt hệ số. Có những đội tuyển mà chúng ta chắc chắn sẽ cần phải rất chú ý khi đối đầu với họ, những đội tuyển mà có nòng cốt là các đội tuyển hàng đầu của các quốc gia. Ở trong đó tại ASIAD lần này, tại vòng loại của ASEAN Games lần này, chúng ta có 3 đội, đó là đội tuyển quốc gia Philippines, đội tuyển quốc gia Myanmar và đội tuyển quốc gia Indonesia, là đều có đa phần các thành viên là đến từ cùng một đội tuyển chuyên nghiệp, và như vậy thì họ có thể đẩy cái tốc độ của trận đấu lên rất nhanh. Thì đối đầu với 3 đội này chúng ta sẽ cần phải có tính toán rất là kỹ về cái mạch chơi, nhịp chơi, và sẽ bắt đầu với con bọ cánh lửa. Đây cũng là một cái chiến lược đi rừng tôi nghĩ là hợp lý ở thời điểm hiện tại để có thể đạt được cho mình đó là level 2 tối ưu mà không cần quá mất thời gian với con bùa. Nhưng ngay lập tức Afan đi qua và lấy đi cho mình đó là con người đá. Khi mà có hai loss thì cái áp lực ở trong giai đoạn đầu game là tương đối nhiều, và rõ ràng là con Atlas ở level 1 thì nó không thể có một cái áp lực được như con hai loss. Hai loss là con tướng ở level 1, áp lực của nó gây ra về lượng sát thương
đánh thường kết hợp với chiêu thức của nó là tốt nhất trong các con đảo đường khi phải đánh nhau sớm ở level 1. Có lẽ là nếu mà nói về áp lực của nó chỉ thua con trâu thôi, vì con trâu nó có 3 đòn đánh. 3 đòn đánh với lại đánh trừ giáp nữa. Chính xác. Còn hai lốt thì cứ bật chiêu 2 làm chậm sau đó đứng vụt thôi thì sẽ bị trừ máu đi khá là nhiều. Bây giờ thì đã đạt được cho mình cấp độ 2 đến từ ngọc trạng. Nhưng cái vấn đề là chúng ta đang chưa có góc nào để có thể di chuyển để giao tranh. Đường trên thì đánh rất tự tin đến từ close tay của Dingarai. Anh ta vừa có một hướng đẩy ảo ảnh 3 chiều lên để bào máu vào, không cho Việt Anh đứng cao để có thể hit được lượng kinh nghiệm đến từ lính. Nhưng sát tường trả lại đến từ Việt Anh cũng là khá tốt, đứng sâu trong phần trụ, tránh một trường hợp là nếu như có bị hỏi thăm sớm, Todo xuất hiện ở khu vực đường giữa nhưng bị giữ chân lại với tình huống làm choáng tốt, và Alexander cover thành công dành cho Davin có thể rút lui về. Không có pha đầu tư chu tính trận, chúng ta đã bị phản lại sát tường, cú nhảy hết tung. Và đó là chiến công đầu dành cho Davin trong cái pha mà chúng ta là đội tuyển có ý định tấn công trước. Thì sao như vậy? Và bây giờ Tấn Lâm sẽ người gặp nguy hiểm, A Phan có pha hất tung và buộc phải rút về, đấm rất tốt tới Maquito. Việc chúng ta có thể lấy được mạng của Sia. Cho dù mất đi cho mình đó là con rùa, nhưng đã có mạng hạ gục đầu tiên cho Todo trong bàn thi đấu này. Và với Linh, những mạng hạ gục là điều cực kỳ quan trọng. Có một cái điểm ở trong ván thi đấu này là khi mà phía của đội tuyển Indonesia lấy 2 lốt ấy, nó cũng sẽ khắc chế một phần nào Linh nhá. Vì Linh rất phụ thuộc với con đòn đánh tay thường, và khi bị giảm tốc tới từ cái vòng trừng phạt của 2 lốt thì cũng là một câu chuyện khó khăn để cho Linh có thể múa trong tình huống giao tranh. Chúng ta đã bị cướp rừng rất mạnh. Cái sự tự tin của bộ ba Alex, Davin cùng với cả Afan đang giúp cho phía đội tuyển quốc gia Indonesia họ đã cướp rừng một cách rất thành công ở trong giai đoạn đầu game. Và như vậy chúng ta đã mất đi cho mình ít nhất là một con người đá cộng thêm vào một con bùa cam. Và đây sẽ là một giai đoạn mà Todo sẽ gặp khó khăn về cái leveling ở trong ván thi đấu này. Rõ ràng là vẫn là một đội tuyển hàng đầu của MLBB Indonesia, và họ đang đánh rất kỷ luật với lối chơi. Cái cách hiểu nhau vận hành nó rất là trơn tru, không gặp bất cứ một cái tình huống nào khó khăn trong việc ra quyết định cả, ngoại trừ một tình huống là lao vào hơi sâu thôi. Đây, xích sắc Linh đang ra hất được về, chiêu cuối nhảy vào đến từ tế đàn Violet, và rất may chúng ta đã có thể thoát thân và thành công. Ngọc Trạng chưa đạt được cho mình cấp độ 4 pha tình huống đó, nên là bên phía đối phương ngay lập tức chấp lời cơ. Chúng ta đánh lại đây. Chúng ta đánh lại rồi, cấm điện tử thần, sau đó kết hợp cho mình trung tìm kiếm trận tấn công vào vị trí của Afan, nhưng Afan quá nhảy. Ta đang hồi phục đánh tay đến từ một con Universe là đủ để có thể khiến cho Todo phải nằm xuống. Và Tấn Lâm thì đang tìm đường về, đang chống chịu Tấn Lâm là có, nhưng nếu như bị thả diều đến từ 3 thành viên phía team của Indonesia thì sẽ là không. Và chúng ta mất 2 người trong cái pha quyết định, đó là rình rập và mở khu vực cánh đường dưới. Tiếc quá, một tình huống mà chúng ta đã gần như hạ gục được vào Afan. Thì Afan chỉ còn lại một chút máu thôi, những cái đội tại đánh ngược lại tới Afan là đủ để cho anh ta có thể hút lại được một lượng máu nho nhỏ. Và từ đó thì Todo đã bị thiếu đi sát thương ở cái đòn đánh thương. Và bây giờ thì Todo đang là người bị tấn công, có mạ cũng dành cho Afan. Kiểm soát bản đồ với trong khu vực rừng là rất tốt tới từ phía của đội tuyển quốc gia Indonesia. Chưa kể đây là map tường thành vụn vỡ, và đây là một map mà nó không tốt cho Linh. Chúng ta phải nhìn nhận đây là một ván đấu mà chúng ta đang sử dụng quân bài Linh. Nhưng map tường thành vụn vỡ yêu cầu Linh phải di chuyển qua rất nhiều những điểm không cần thiết ở trên các bức tường. Và tính ra đây là cái map mà nó nớp sức mạnh của Linh tương đối nhiều. Sioki anh ta rút về, và họ lại tiếp tục hướng đến bùa tím. Chúng ta đang bị mất vị trí rất nặng trong bàn thi đấu này. Vẫn có giữ lại được bùa tím không? Không giữ được bùa tím mất rồi. Đối phương có binh cấp độ cao hơn và đang đánh rất mạnh vào khu vực rừng. Một ván thi đấu mà tôi nghĩ rằng là chúng ta muốn tạo ra sự bất ngờ, nhưng đội tuyển Indonesia họ cho thấy là những bất ngờ này tới từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta có vẻ như là chưa đủ. Cứ tưởng rằng là một bất ngờ, nhưng hóa ra chúng ta mới là người bị bất ngờ rồi. Cái lối chơi kiểm soát mọi đường di chuyển đều rất là nhanh, và rõ ràng bên phía team đội tuyển quốc gia Indonesia họ đang có một cái Universe rất chắc tay đến từ Afan, và nhảy phát nào là trúng phát đấy, tấn công vào. Có một cái cấm điện tử thần đến từ vị trí của Tấn Lâm, nhưng Tấn Lâm quá yếu rồi, không thể chống chịu được. Có gấp về đến từ Ngọc Trạng, và chúng ta shut down được vị trí của Afan. Hạng đó dành cho Ngọc Trạng chứ không phải là vị trí của Todo. Nhưng không sao, chúng ta đã có thể hạn chế được sức mạnh đến của bài Universe. Chủ tìm kiếm trận, một lại lượng sát thương đến từ Saduki, và đường sau vẫn còn đó là một Davin đứng chờ sẵn, và chúng ta sẽ nằm xuống với vị trí của Linh, kéo theo đó là vị trí của Ngọc Trạng đang bị bào máu. Không sao, không còn lính, vẫn sẽ giữ được cho mình cái trụ đường dưới. Đường trên đã không còn trụ dành cho vị trí của đẩy lại, sẽ cần Việt Anh, nên Việt Anh sẽ cần phải farm rất sâu ở trong phần đường của mình, ít nhất là cần 2 món trang bị nữa thì cái lượng sát thương và thời gian hồi chiêu của con ASIAD này mới tới để chúng ta có thể giao tranh.
Thực ra thì tôi nghĩ là nói đi nói lại thì tình huống này hơi tiếc này. Thứ nhất nói về tình huống này là tiếc là mạng này dành cho Ngọc Trạng. Chứ shutdown đó mà dành cho Valier của Văn Đạt hay là của Todo thì có lẽ là sẽ tốt hơn. Bây giờ thì chúng ta đang tiếp tục đánh sâu vào bên trong rồi. Và chúng ta đang dồn sát thương. Chưa thể nào tìm được vào bạ cũng điều ra Davin. Thế bên này Todo, lượng sát thương gây ra của Todo ở thời điểm hiện tại là không quá đáng kể và không thoát được khỏi cái pha tấn công đối với mình phi đâm tàu bích. Ngọc Trạng đang rút về, vẫn đang lao theo tới được Sioki. Trong khi đó thì phía bên này Việt Anh là người phải nằm xuống. Khả năng điều con Jushin này tới từ Davin hay chúng ta đã biết với tên là Hezumi, nó thực sự là một điều gì đó quá kinh khủng. Cái bộ đôi Hylos cùng với cả Jushin nằm trong tay đội tuyển Indonesia đánh ở mức độ rất vượt trội. Thật ra ấy, tôi đang nghĩ như thế này, đội tuyển Indonesia họ biết được cái bài link này của chúng ta từ ván thi đấu trước rồi, và trong đâu đó khoảng 1 tiếng đồng hồ, khoảng 1 tiếng rưỡi đồng hồ kể từ sau trận đấu chúng ta đối đầu với đội tuyển quốc gia Singapore, thì đội tuyển quốc gia Indonesia họ đã có những kế hoạch để có thể khắc chế chúng ta. Và chúng ta cũng không cần thiết phải bung tất cả sức lực để làm gì cả. Đây là một vòng loại và tất cả các đội sẽ đánh vòng tròn tính điểm. Và chúng ta biết được đẳng cấp của đội tuyển quốc gia Indonesia ở đâu. Chúng ta biết họ là ai. Như tôi đã nói rồi, chúng ta thậm chí là cái thời gian chúng ta theo dõi đội tuyển quốc gia Indonesia, những thành viên này thi đấu còn nhiều hơn cả đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta cơ. Và rõ ràng là ở đây là một trận đấu mà chúng ta có thể sử dụng lại cái bài trong trận với Singapore, vì nó có một yếu tố mất bài nữa. Nhưng bây giờ Tấn Lâm có được bình bảng rồi, chịu ai luôn. Nhưng Việt Anh sát thương gây ra đối với là quá nhiều. Todo đã có được bình bạ gục. Và bây giờ thì có kịp recall về không? Sẽ là không kịp khi mà Davin, chúng ta nhìn thấy cái cách mà Davin đọc map rất kinh khủng. Anh ta biết được rằng Todo sẽ nhảy với bức tường nào ở sau những khoảng thời gian, bởi vì phi tiềm tẩu bích tốn khá nhiều nội năng nên sẽ chỉ nhảy là 2 bức tường thôi. Với trong tình huống đó là Linh đã hết đi bùa tím rồi. Đúng rồi. Nên là Todo gần như là cạn kiệt nguồn nội năng để có thể rút lui về. Đón đầu rất tốt đến từ Davin. Và chúng ta xem lại pha giao tranh từ giữa này. Một cái loại lộ danh vọng dựng ra, Tấn Lâm cố gắng để tanh và Linh trong tay của Todo vừa đáp xuống thì bị hất tung luôn. Afi tha minh thời gian rất chuẩn, rất nhanh tay đến từ trung tâm kiếm trận và rút lui về với một mạng chiến công. Nhưng đó chỉ là một mạng chiến công sau khi mà chúng ta lại tiếp tục bị rơi vào tay của Davin mà thôi. Phong độ đến từ Indonesia thì không phải bàn cãi nữa rồi. Chúng ta đã đoán được trước cái thềm trận đấu này họ vẫn đang là một đội tuyển xuyên suốt với 5 thành viên đến từ Antoego. Và bây giờ đường dưới đã mất, bên phía team đại diện của đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta sẽ cần phải thủ ở trong thôi. Đang cố gắng di chuyển ra, tạo áp lực để clear nốt cho mình có xe và sẽ bảo vệ được cái trụ đầu tiên đường trên. Họ bật logo của đội tuyển câu lạc bộ của họ. Chúng ta vừa được nhìn thấy đây Alexander, hay là nickname chúng ta biết đó là Alex, đang spam bật cái logo của họ, và họ là Antigo. Có thể là mùa này thì họ không thực sự thành công tại MPL Indonesia, nhưng rõ ràng là họ vẫn là một kỷ niệm rất đẹp với người Indo tại giải chung kết thế giới vừa rồi. Và tất nhiên là chúng tôi biết, chúng tôi ở Việt Nam chúng tôi cũng có xem giải đấu mà. Chúng tôi cũng biết các bạn là ai. Và rõ ràng hôm nay đội tuyển quốc gia Indonesia họ đang đánh quá vượt trội, lượng vàng đều đang gấp rưỡi so với cả gì mà đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta có thể tạo ra. Nhưng điều này là một điều hợp lý thôi. Chúng ta đang tích tụ những cái bài vở. Tôi nghĩ là ở giải lần này thì đội tuyển quốc gia Việt Nam có nhiều bài vở, và một bài vở với những quân bài đã sử dụng trong trận đấu với đội tuyển quốc gia Singapore tôi nghĩ là đủ ổn. Có một số bạn khán giả sẽ thắc mắc là tại sao chúng ta lại đưa cái bài mạnh nhất này của chúng ta theo quan điểm, đúng không, là cái bài mạnh nhất với Linh với Terizla ra để đối đầu với đội tuyển quốc gia Indonesia. Đấy, chắc gì đây đã là bài hay nhất của chúng ta. Chúng ta có thể sẽ có những bài khác, nhưng nó phải đến khi chúng ta đối đầu với những đối thủ phù hợp, những đối thủ mà họ ngoài cái sự tự tin thì họ cũng thiếu đi những cái khả năng kết nối. Chứ còn thực sự đối đầu với đội tuyển quốc gia Indonesia là một câu chuyện rất khó khăn. Bây giờ thì để xem mà chúng ta có thể tạo ra được một tình huống giao tranh ra trò hay không. Một cái đại lộ danh vọng tương đối đẹp tới từ đội tuyển quốc gia Indonesia, và Ngọc Trạng chưa thể bắt ai nhưng đang là một pha gom tương đối ổn này, thoát ra tới từ Afan, và chúng ta vẫn đang trụ vững được ở trong khu vực đường dưới. Tôi nghĩ là đánh với cả đội tuyển quốc gia Indonesia, hay cụ thể ở đây nòng cốt là đội tuyển Antigo, mà chúng ta đánh được đến 11 phút thì không phải là tồi. Thực sự đây không phải là một cái kết quả tồi.
đối với đội tuyển Việt Nam chúng ta đang cố gắng ở trong khung của nhà như thế này, đây không phải là một kết quả tồi hay là thất vọng. Chúng ta đang đứng trước một đại diện mạnh đến từ Indonesia và chúng ta cần phải câu kéo cái ván thi đấu này làm sao có nhiều cái thời gian hơn. Nhưng vừa rồi bên phía team Indonesia họ tràn thẳng vào với việc đã có trụ đứng dưới, họ rút lui về rất cẩn thận luôn. Đằng sau đang là một tô đồ vòng ra được nhưng sát thương đến từ Saduki. Chủ tịch kiếm trận vừa đặt ra cố gắng lượm cho mình một kiếm nhưng hết đội đằng rồi, hết bùa tím và đấy rất là mạng dành cho DUNG. Và đó sẽ là một thời gian để có thể là đảm bảo rằng mất đi lính đường giữa, bên phía team của đội tuyển quốc gia Indonesia sẽ không có lính để có thể càn vào, tiếp tục bóc thêm một trụ nữa ở nhà chính đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Việt Nam. Thực ra thì nếu như với thế trận như thế này thì chúng ta vẫn có thể câu thêm ở đâu đó khoảng vài phút nữa về mặt chỉ số. Tôi nghĩ đây là một điều tương đối hợp lý, chúng ta đánh vẫn kỷ luật. Chỉ có điều là đối phương vận hành nó quá tốt mà thôi. Đấy, chúng ta đã có những cái toan tính về việc bắt lẻ nhưng đó không phải là toan tính thành công. Và chúng ta không có yếu tố bất ngờ. Thật ra thì nếu như để làm khó được đội tuyển Indonesia thì chúng ta phải có yếu tố bất ngờ. Nhưng đây là bài mà chúng ta đã đánh ở trong trận với đội tuyển quốc gia Singapore. Và tôi nghĩ là bài này chắc là mới chỉ chuẩn bị đâu đó trong vòng 24 tiếng. Chắc chắn đây, cái bài mà sử dụng link này. Bởi vì chúng ta đâu có biết trước thôi được bản cập nhật sẽ cập nhật gì đâu. Server thử nghiệm và máy chủ chính thức của Mobile Legends Bang là hai vũ trụ khác nhau. Và chỉ khi mà có bản thông tin chính thức vào chiều ngày hôm qua, 3 giờ chiều ngày hôm qua thì chúng ta mới biết các vị tướng nào là hoạt động đủ tốt hay không. Và tôi nghĩ rằng là đội tuyển Việt Nam của chúng ta chỉ có khoảng 24 tiếng đồng hồ để có thể tạo ra một bài đánh. Và chúng ta đã thành công trong trận thắng 2-0 trước đội tuyển quốc gia Singapore. Và bây giờ thì đang là một tình huống ẩn thân lao ra. Nhưng lỡ trớn mất rồi. Vẫn có một cái tín hiệu để có thể tìm kiếm vào bên phía team của Indonesia, nhưng đội tuyển quốc gia Indonesia họ đánh rất khéo, đã chủ động rút lui về sau. Các chủ lực của họ không đứng quá cao khỏi cái tầm kiểm soát đến từ Alexander. Đại lộ danh vọng dựng ra, tiếp tục đánh bật trường cực ra. Chúng ta đã không có góc để về vòng ra sau, đó là Baquito, một tình huống đẩy lửa tốt đến từ Văn Đạt và đang câu kéo được thời gian. Nhưng Ngọc Trạng đã nằm xuống trước đó rồi, chủ tịch kiếm trận đến từ vị trí của Todo cố gắng dựng ra nhưng sát thương là không có và thậm chí đang bị bớ theo đến từ Afan. Quá nhiều sát thương và bên phía team của đội tuyển quốc gia Indonesia dường như họ sẽ kết thúc ván thi đấu này, động lực phá quá nhiều đam. Tôi vẫn xem cách mà Dingerai anh ta lên đồ ở trong ván thi đấu này, có lẽ một chút nữa ta được xem thôi. Và đánh Glot rất hiệu quả. Nhưng đây là một trận đấu mà chúng ta thất bại trước đội tuyển quốc gia Indonesia vì khả năng macro của đối phương tốt và chúng ta không có một quân bài, chúng ta không có một chiến lược bất ngờ. Chúng ta chọn cách không bất ngờ với đội tuyển quốc gia Indonesia. Chúng ta để lại sự bất ngờ đấy cho những đối thủ tôi nghĩ là vừa sức như là đội tuyển quốc gia Lào, đội tuyển quốc gia Campuchia. Đó mới là những đối thủ cạnh tranh tấm vé trực tiếp với chúng ta. Còn thật ra thì khi đối đầu tôi nghĩ là 14 phút là một khoảng thời gian rất ổn. Một cái rất ổn nếu như so sánh với đội tuyển quốc gia Lào thì chúng ta đang có cho mình một cái thông số ổn hơn về mặt thời gian chơi của ván thi đấu. Và đây là Sioki, hay chúng ta được biết đến với cái nickname thi đấu là Nino, một trong những người chơi được kinh nghiệm hàng đầu thế giới. Rõ ràng là tôi nghĩ là trận này ván thi đấu đầu tiên của chúng ta đã chơi ổn. Còn tất nhiên là về khả năng phối hợp, về khả năng macro, về áp lực thi đấu, về cách tiếp cận trận đấu thì đội tuyển Indonesia rõ ràng vẫn là một trong những đội tuyển mạnh hàng đầu ở thời điểm hiện tại tới từ nền Mobile Legends Bang trong khu vực Đông Nam Á cũng như trên thế giới. Họ là chủ nhà của M7 vừa rồi mà. Và tôi nghĩ là hợp lý. Đây là một trận đấu mà chúng ta đưa ra một cái chiến lược hợp lý. Chúng ta không cố gắng pick những vị tướng mới. Ngày mai ngày kia chúng ta còn những trận đấu quan trọng hơn, những quân bài quan trọng của chúng ta phải để vào thời điểm đó. Chứ bây giờ chúng ta lại bung ra một bài đánh mới với một đối thủ cực mạnh như đội tuyển Indonesia, nó sẽ không phải là một sự chọn hợp lý về mặt chiến lược đường dài. Chúng ta cần phải hiểu là vòng loại ASEAN Esports Game, vòng loại ASEAN Game Esports 2026 chúng ta sẽ bao gồm mỗi đội trong bảng đấu này sẽ có 7 trận đấu. Đấy, 7 trận đấu và chúng ta chỉ cần thắng được những đối thủ cạnh tranh trực tiếp là chúng ta có 1 trong 5 tấm vé để đi tiếp. Còn bây giờ bung một cái bài đánh quá lộ với phía của đội tuyển mạnh như Indonesia, nó không phải là một ý hay. Và tôi nghĩ là huấn luyện viên Theo cùng với cả các thành viên của đội tuyển quốc gia Việt Nam mà chúng ta đã có sự tính toán rất tốt ở trong trận đấu này. Vâng, và vẫn như câu nói chúc của chúng tôi, đó là thua không nản. Bài vẫn còn rất nhiều và đặc biệt là bài sẽ sử dụng nó hợp lý ở lúc nào. Và chúng ta đang nói về câu chuyện đó là
phải đối đầu với các đội tuyển mạnh, nhưng mà chúng ta cũng quên mất rằng đây là cơ hội để cọ sát và học được cái lối chơi và lối vận hành đến từ các, thậm chí chúng ta có thể áp dụng line-up này để thi đấu với các đội tuyển khác luôn, với cái cách vận hành triển khai nó đa dạng hơn dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Thông số sau ván thi đấu này thì cũng không phải đây chúng ta nhìn thấy là DUNG anh ta lên cái lợi hán mòn đầu tiên. Đúng rồi, lợi hán đầu tiên và giày tăng tốc. Đây là 2 điểm tương đối bình thường thì chúng ta sẽ thấy là Claude sẽ lên giày kháng hiệu ứng. Đấy, và lên cho mình cơm diệt quỷ đầu tiên. Nhưng nhìn vào thứ tự item như thế này thì tôi có thể khẳng định anh ta lên cơm ăn mòn lợi hán mòn đầu tiên. Đây cũng là những thứ mà chúng ta có thể học tập được. Và cũng vẫn là meta bỏ băng thạch ở thời điểm hiện tại. Lên giáp răn đe và giáp hoàng kim, 2 thứ mang lại hiệu quả tốt nhất ở trong meta thời điểm hiện tại so với băng thạch, cả về khả năng phòng ngự cũng như là cả về thời gian sống sót. Rõ ràng là nhìn phía của đội tuyển quốc gia Indonesia thi đấu thì chúng ta đã phần nào thấy được cái cách mà meta play của Mobile Legends Bang chuyên nghiệp đang vận hành nhanh đến như thế nào. Tôi nghĩ là chúng ta có 24 giờ để tạo ra một bài đánh mới và có hiệu quả trong trận đấu với đội tuyển quốc gia của Singapore. Thì có lẽ là phía đội tuyển quốc gia Indonesia họ cũng sẽ chỉ mất đâu đó không nhiều thời gian để phân tích được những họ có cả một đội ngũ để hiểu rồi. Họ có cả một đội ngũ phân tích meta, và chỉ cần, tôi nghĩ là đối với cả đội tuyển quốc gia Indonesia thì họ chỉ cần đâu đó khoảng vài tiếng đồng hồ để có thể đưa ra rất nhiều các phương án xây dựng về lối chơi, trang bị, cách khắc chế các đối thủ ở trong giải đấu, ở trong các giải đấu hiện tại. Đấy, họ có một đội ngũ chuyên nghiệp hơn, họ là nền esports Mobile Legends Bang phát triển nhất thế giới thời điểm hiện tại. Họ có đội ngũ để làm điều đó. Và rõ ràng là chính bản thân tôi cùng với cả bình luận viên Văn Trung hay là bình luận viên Xuân Khánh và các bình luận viên khác ở trong tổ bình luận viên thì cũng luôn phải tham khảo các thông tin tới từ các giải nội địa mạnh nhất thế giới như là giải Philippines và giải Indonesia để chúng tôi nắm được, và cũng đến từ các đội ngũ bình luận viên, chuyên gia phân tích, rồi các đội tuyển chuyên nghiệp của hai giải Philippines và chủ yếu là Philippines và Indonesia, để chúng tôi có thể nắm thêm được kiến thức, cập nhật thêm được về các yếu tố, các gọi là meta play, cái lối chơi gọi là lối chơi có hiệu quả ở trong Mobile Legends Bang. Và rõ ràng là với một đội ngũ như vậy thì bài toán đội tuyển quốc gia Việt Nam đưa ra họ cũng nhanh chóng giải được rất là nhanh. Đơn giản là trong giai đoạn đầu game thì họ chủ động gây áp lực vào vị trí của Todo. Chúng ta nhìn thấy là khi họ pick high loss thì tôi biết rằng là Linh rất khó chơi rồi. Đấy, họ chỉ cần bật vòng trừng phạt và Linh bị giảm tốc độ đánh thường đi, và Linh sẽ bị hạn chế đi cái nguồn sát thương. Họ chủ yếu họ vào đánh sớm vì họ biết được rằng là với Atlas cùng với cả Valia thì chúng ta không có cách nào chống đỡ được những tình huống xâm lăng rừng sớm tới từ Quintivia, và không cần phải đánh quá biến nào, chỉ cần đánh rất chân phương. Nhưng với khả năng kiểm soát bản đồ tốt thì đội tuyển Indonesia tạm thời họ đang dẫn trước đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta với tỷ số là 1-0. Tuy nhiên thì chúng ta vẫn sẽ có rất nhiều những cơ hội ở trong những cái ván thi đấu tiếp theo. Tôi thì cũng chưa dám nghĩ đến chuyện là chúng ta có một ván thắng. Tôi vẫn đang muốn xem là chúng ta sẽ vận hành trong cái meta mới này như thế nào. Như trận game thi đấu đầu tiên thì cá nhân tôi nhá, ý kiến cá nhân đánh giá là chúng ta đã chơi ổn. Đồng ý. Đây sẽ là một cái meta mới, mới bắt đầu thôi, mới bắt đầu vào ngày hôm qua thôi, nó chưa kéo dài quá lâu. Và để chúng ta bắt kịp tạo ra các bài đánh mới và sự đặc biệt quay trở lại với rất nhiều các chất tướng đã out beta một thời gian lâu, thì đấy, ở ván thi đấu vừa rồi chúng ta đã thấy được một Linh xuất hiện trong tay của Todo, thậm chí là cả hai cặp trận đấu rất quan trọng với Singapore và Indonesia chúng ta đều đem ra. Đây là cái sự tự tin và sự trải nghiệm để xem rằng là chúng ta đã đến đâu rồi ở cái meta vừa mới được cập nhật. Còn đối với đội tuyển Việt Nam thì chắc chắn chúng ta vẫn đang kỳ vọng rằng chúng ta sẽ có một ván thắng trước đại diện mạnh như thế Indonesia. Đấy là điều mà tôi kỳ vọng thôi. Tôi nghĩ là nếu như mà chúng ta có một ván thắng, tất nhiên là trong lòng tôi vẫn rất kỳ vọng, nhưng thực sự nếu mà chúng ta có một ván thắng trước đội tuyển quốc gia Indonesia thì nó sẽ là một cơn địa chấn. Nó thực sự sẽ là một cơn địa chấn ở trong làng Mobile Legends Bang Esports thế giới ở trong ngày hôm nay. Thực sự đây sẽ là một cú sốc. Nhưng chúng ta cũng nhìn thấy là việc hạ gục những thành viên tới từ phía của đội tuyển quốc gia Indonesia trong màn thi đấu không phải là điều bất khả thi. Họ vẫn có những sai, họ vẫn có những sơ hở ở trong cái tình huống mà chúng ta chủ động ganh ở khu vực đường dưới. Nếu như đủ may mắn hơn, đủ tính toán chuẩn xác hơn, chúng ta có mạ gục vào vị trí của Afan, chúng ta sẽ có thể rút về với thành tựu rất tốt dành cho Todo và Tấn Lâm. Và rõ ràng là
ở trong tình huống đó thì nó cũng là 5-5 thua thôi. Nó cũng là một tình huống 5-5 thua thôi. Bản thân Afan hay chúng ta biết được đến với cái nickname thi đấu là Yasuke, anh ta cũng sẽ không thể biết anh ta có sống sót được hay không. Trong tình huống đó anh ta sẽ làm mọi cách để anh ta sống sót. Lúc đó là thời điểm mà QDV đứng lại đấm nhau tay đôi, đánh nhau tay đôi với cả Linh rồi. Và hết chiêu rồi. Đúng rồi, cả hai bên cùng hết chiêu rồi. Và rõ ràng là cái việc mà có mình cái lợi thế về cấp độ ở trong giai đoạn đầu game thì đã giúp cho anh ta một phần. Nhưng mà ở trong một cái khoảnh khắc khác, ở trong một cái tình huống khác, nơi mà Todo có mình mạ gục vào QDV đi, ở trong một vũ trụ khác đi, mà tình huống đó Todo có mình mạ gục, chúng ta cân lại được về mặt lượng tiền thì cũng chưa biết như thế nào. Trận này thì game đầu tiên thì cũng phải nói là Việt Anh cũng không được đánh. Việt Anh cũng không có cơ hội để thể hiện nào khi mà thấy trận chúng ta bị dồn ép quá sớm. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với Ben Pick ở trong ván thi đấu thứ 2. Và vẫn sẽ là cuộc đối đầu, cuộc đấu trí giữa Theo, huấn luyện viên của Việt Nam, John Theo, và Sefer, một huấn luyện viên lão luyện ở Indonesia. Và bây giờ thì đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta tiếp tục cấm đi đội hình đó là Phobius và Fanny, bắt buộc phải cấm đi Phobius của Sioki và Fanny của Afan. Thì đây là hai con tướng mà họ sẽ chơi ở một đẳng cấp cực kỳ khác biệt. Và tiếp theo đó sẽ là Basia. Trước khi đến với cấm chọn tiếp theo của ván thi đấu thứ 2 giữa đại diện đội tuyển quốc gia Việt Nam và đội tuyển quốc gia Indonesia, chúng tôi vẫn sẽ nhắc lại một lần nữa thông tin vui trong ngày thi đấu hôm nay. Đội tuyển Việt Nam chúng ta đã có chiến thắng đầu tiên ra quân 2-0 trước đội tuyển quốc gia của Combo Đường Vòng Bang Singapore. Và bây giờ chúng ta cũng đang đến với cặp trận đấu thứ 2, cặp trận đấu cuối cùng trong ngày thi đấu thứ nhất của giải đấu ASEAN Game Esports Event Mobile Đường Vòng Bang. Và chúng ta đang cấm đi cho mình 3 vị tướng phải nói là rất quan trọng với lối chơi và nó đã từng xuất hiện ở các giải đấu lớn dành cho đội tuyển quốc gia Indonesia, Foynet, Fedi cùng với lại Basia để giảm đi cái áp lực đến từ các cánh đường. Còn đại diện của đội tuyển quốc gia Indonesia họ cũng cấm đi cho mình đó là VIE, Marcel cùng với vị trí của Kalia. Và cách cấm tới từ phía ở đội tuyển Indonesia họ rất tôn trọng chúng ta, và chúng ta lấy Pakito ra để xem là có dĩ độc trị độc được không. Với thật ra với bể tướng rộng của Tấn Lâm thì tôi nghĩ là Tấn Lâm hoàn toàn có thể đánh Pakito được kinh nghiệm một cách hoàn hảo. Nhưng như đã nói, chúng ta không để lộ ra những quân bài có tính chất quyết định ở trong các cặp thi đấu. Tôi tin rằng khi đối đầu với các đội tuyển mà chúng ta vừa sức như Lào hay Campuchia, bài đánh của chúng ta sẽ rõ ràng hơn rất nhiều. Và đây là những bài đánh được các đội tuyển lấy rất nhiều rồi. Đây là những con Pakito là con quá cơ bản rồi. Và nó không có cái gì mới để có thể để gọi là lộ bài áp dụng đến từ tất cả các đội tuyển. Và bây giờ sẽ là lượt đáp trả lại đến từ đội tuyển quốc gia Indonesia. Harit kết hợp với lại Yusin. Một lần nữa Alexander đem ra được cho mình vị tướng gần như là thuận tay nhất ở khu vực đường giữa của mình. Và đường vàng cũng sẽ có thêm một khả năng cơ động để tước đi vị tướng Harit đến từ vị trí của Việt Anh. Và thòng sau đó thì có thể thòng thêm các vị tướng như kiểu dạng Hailot, Leomot hay là Fredin. Ở ván thi đấu này vẫn còn nguyên dành cho đội tuyển của Indonesia, sẽ là một line-up đội hình rất đẹp để tạo khoảng trống dành cho con bài Harit. Và vừa rồi tôi cũng có tra thông tin thì chính xác anh chàng Dingerai, vận động viên tới từ đội tuyển Indonesia chính là Afi. Và tên đầy đủ anh chàng này là Afri Fudin Dingerai Putra. Và anh chàng này thì lại không sử dụng cái tên Afri quen thuộc của mình. Anh ta sẽ sử dụng cái tên đệm ở giữa. Có thể là tôi cũng không biết tiếng Indonesia nên tôi cũng không biết là tuyển thủ này họ lựa chọn cái tên là Dingerai. Thì đây cũng vẫn là Afri. Như vậy đây là toàn bộ đây là đội hình của nhà Á quân thế giới, tức là không có sự thay đổi gì cả. Và rõ ràng là phía của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta đang đối đầu với một đối thủ rất mạnh. YV xuất hiện trong tay của Văn Đạt. Và trong khi đó thì Guinevere cũng sẽ xuất hiện trong tay của Todo. Như vậy chúng ta đang đưa ra sự lựa chọn an toàn. Và chúng ta tiếp tục sẽ được thưởng thức. Chúng ta sẽ có người đánh Sora hay nhất tại chung kết thế giới vừa rồi. Chúng ta sẽ có người đánh Yusin hay nhất tại chung kết thế giới M7. Như vậy là phía của đội tuyển Indonesia đang đưa ra những quân bài chắc tay nhất của mình. Và với Dingerai hay chúng ta biết đến là Afi, rõ ràng con Harit là một con tướng quá cơ bản dành cho các xạ thủ ở đường vàng. Thôi bây giờ có tướng tủ nào lấy hết ra đi. Tôi nghĩ là bây giờ đội tuyển Indonesia đây là sân chơi của các bạn. Các bạn có tướng tủ nào đánh hay nhất thì các bạn mang ra đi. Chúng tôi sẽ cố gắng là tìm cách đối đầu và chống đỡ lại ở trong ván thi đấu này.
Chúng ta đã biết được Nino với quân bài chỉ có đúng một trận tại chung kết thế giới vừa rồi mà anh chàng Nino, hay ở đây chúng ta được biết đến là vận động viên Sioki đánh không hay, đấy là trận chung kết. Đúng trận chung kết đánh với cả Aura Philippines thì họ lại đánh không hay. Nhưng dù sao thì có lẽ là phía của đội tuyển quốc gia Indonesia họ muốn thị uy sức mạnh ở trong màn thi đấu này với những con bài tủ nhất mà họ có thể mang ra. Và chúng ta cũng không đưa ra sự lựa chọn vào Valentina, thế nên Sora sẽ là một sự lựa chọn hợp lý mà Sioki đưa ra trong màn thi đấu này. Fedrin cũng là vị tướng đã bị cấm đi, trong khi đó Claude bị cấm đi tới từ đội tuyển Indonesia. Và nếu như chúng ta mong muốn thì Sioki, tức là Nino, vẫn cứ đánh con Sora này giống như chung kết M7 đi, là chúng tôi thấy cảm ơn rất nhiều. Nhưng mà rõ ràng là trong một trận đấu mà họ đang đứng trước cơ hội để có thể kết thúc nhanh, gọn, tiết kiệm sức lực, thì họ cũng sẽ có thể nói là không nhún tay một chút nào cả, cấm chọn rất cẩn thận. Và đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta cũng đang đưa ra những cái bài đánh phải nói là để có thể đáp trả lại với lựa chọn về phía team của đối phương. Gặp phải sự chống trả tốt giống như đội tuyển quốc gia Việt Nam thì hoàn toàn Indonesia cũng sẽ đưa ra các bài đánh gọi là chuẩn bài mà thôi. Akai đã bị cấm đi, Fedin cũng tương tự là như vậy đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam. Và với việc cấm đi Akai này, các vị tướng sồ vào đến từ Indonesia hoàn toàn sẽ được khóa ở phía sau. Họ lấy luôn cho mình Atlas để thực hiện combo rất nhiều hiệu ứng khống chế ở trong cái combat tổng. Cái việc mà họ pick Atlas sẽ buộc cho YV phải lựa chọn giữa thanh tẩy hoặc tốc biến. Nếu mà dùng tốc biến thì sẽ bị Atlas bắt, còn nếu như mà dùng thanh tẩy thì sẽ bị Sora bắt. Nói chung là khó. Đường nào sẽ là khó. Cái lượt pick Atlas này là một lượt pick mà buộc chúng ta phải đưa ra sự lựa chọn xem chúng ta sẽ tập trung chống đỡ chúng ta sẽ tập trung đối phó với cánh nào. Bởi vì nếu như không mang tốc biến thì chỉ cần một lần hóa thiên vân vạn biến dạng lôi kích là Sora có thể tìm được YV trong tay của Lâm Đạt một cách cực kỳ dễ dàng. Lúc này thì những thành viên của đội tuyển quốc gia Việt Nam đang suy nghĩ rất kỹ và chúng ta đưa ra Glue và Melissa dành cho Việt Anh. Một Melissa xuất hiện ở trong giải VMC Spring 2026 và phải tự bảo vệ bản thân mình thôi trước những quân bài lao vào quá khủng khiếp tới từ đối phương. Trong khi đó Glue là một con bài có thể phối hợp tương đối ổn với Gudivia. Nhưng thực tế thì Ngọc Trạng lại không phải là một người đánh Glue quá hay. Ngọc Trạng đã có rất nhiều trận đấu sử dụng Glue cũng có một số trận đấu sử dụng Glue tại giải vô địch quốc gia của Việt Nam. Tuy nhiên thì cá nhân tôi phải đánh giá là Ngọc Trạng cũng chưa phải là một người mà có thể gọi là đánh quá nghệ với con Glue ở trong các cái thế trận, đặc biệt là khi bị dồn ép. Đây là một cái trận đấu mà các quân bài của đội tuyển quốc gia Việt Nam cũng vẫn là quân bài kéo dài thời gian. Chúng ta có Guinevere, chúng ta có Glue để có thể kéo dài những khoảng thời gian giao tranh. Có Melissa để đảm bảo là trong những tình huống mà đối phương tổ chức băng trụ sớm trong giai đoạn đầu game thì chúng ta cũng sẽ không gặp quá nhiều những sự khó khăn. Nhưng đối phương cũng tung ra một quân bài rất mạnh ở khu vực đi rừng dành cho Afan. Đó là Harley. Đây là một đội hình mà đối phương sẽ cố gắng lăn quả cầu tuyết từ rất sớm ở tất cả các đường để cố gắng hủy diệt chúng ta trong khoảng thời gian ngắn nhất. Và đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta rõ ràng là rất hiểu sức tấn công mạnh mẽ của đội tuyển quốc gia Indonesia. Và chúng ta sẽ cần có những phương án thi đấu đặc biệt cẩn thận ở trong giai đoạn đầu game. Chúng ta đã lựa chọn Glue và lựa chọn thêm Melissa để tự bảo vệ bản thân. Nhưng nhìn cái cách mà đội tuyển quốc gia Indonesia họ đang là đội tuyển mạnh nhất, họ nhận ra cái vấn đề, họ làm cái phần ban pick của mình nhanh chóng đến như thế nào. Harley sẽ là một vị tướng để có thể là gây sát thương và khiến cho cái chiêu cuối của Melissa không thể nào che chắn được dành cho con nàng xạ thủ đến từ Việt Anh. Nhưng rõ ràng thì sẽ cần phải có thêm cái điều kiện, tức là Harley sẽ có một cái vòng rừng ganh thẳng luôn dành cho Việt Anh và sẽ khiến cho Việt Anh không được chơi game ở ngay giai đoạn đầu. Những bước di chuyển đầu tiên ra phần đường, Afan sẽ có được cho mình đó là con quái nhỏ và sẽ làm được cho mình cấp độ 2 Todo hướng tới bùa tím của mình. Rồi sau đó mới quay trở ngược lại với các cái bãi quái nhỏ đã xong được cho mình cấp độ 2 rồi. Afan sẽ lên và farm nhanh hơn rất là nhiều so với vị trí của Todo. Và chúng ta sẽ tới với phần dưới, nơi mà Ngọc Trạng cùng với Alexander đang đối đầu với nhau, chỉ đi lấy tầm nhìn mà thôi, không có vị tướng nào theo thiên hướng phá rừng giống như ván đấu trước đó nữa. Đâm ra thì cái vòng rừng đầu tiên đến từ Todo sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Chính xác như vậy, và Todo cũng sẽ cần phải tìm một cơ hội nào đó để có thể tấn công, đặc biệt vào khu vực của anh chàng Digerai ở khu vực đường vàng.
có lẽ là tập trung tấn công vào đường vàng có lẽ là dễ dàng nhất ở thời điểm hiện tại dành cho những thành viên tới từ đội tuyển quốc gia Việt Nam. Nhưng bây giờ thì Việt Anh có thể là gây gặp nguy hiểm này và làm choáng rất tốt với cái đội tại, nhưng bây giờ trả sát thương lại vào Alexander. DUNG anh ta chưa chính xác tình huống vừa rồi. Ôi, chưa trói chân được. Chúng ta đã cố gắng tấn công với DUNG và đó là chiến công đầu dành cho Ngọc Trạng. Chuyện gì đã xảy ra? Một pha tính toán không hợp lý tới từ cả DUNG cùng với Alexander. Cặp đôi đảo đường và xạ thủ đã từng gieo rắc rất nhiều nỗi kinh hoàng tại chung kết thế giới vừa rồi, thì họ lại tính sai về cái lượng sát thương và khống chế có thể gây ra. Và Melissa trong tay của Việt Anh trả lại sát thương là đủ hay, cùng với một tình huống bả tung đập tóe kết hợp tốc biến của Ngọc Trạng. Chúng ta có được mình chiến công đầu trong một tình huống phản ganh hoàn hảo của đội tuyển quốc gia Việt Nam. Đây là điều mà chúng tôi đang mong chờ, và thậm chí chúng ta đã có quyền kiểm soát lên cho mình con rùa thần. Tốc độ ăn rùa là khá nhanh giữa Todo cùng với vị trí của Tấn Lâm. Rùa đã có sau tình huống tính toán sai sát thương vừa rồi. Đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta có chiến công, và bây giờ thì lại là một tình huống bị khai thác ngược lại nữa. Có Cuồng Hải đến từ vị trí của Sora đấm stun liên tục bị hất tung lên, và đó là bàn cờ dựng ra. Tấn Lâm có điểm chiến công, vẫn đang sinh tồn được đến từ Todo, rút lui về thành công. Và chúng ta có sát thương đến từ Tấn Đạt để kết thúc du xin, tạo ra ảo ra đến từ Tấn Lâm. Tấn Lâm vẫn đang cố gắng để chơi, nhưng Tấn Lâm đã bị hạ gục bởi vị trí của Atlas. Nhưng bây giờ Atlas sẽ không về được, quay trở ngược lại là Todo. Đó là một tình huống đổi tương đối lời dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Chúng ta vẫn có được cho mình con rùa thần. Chính xác như vậy, chúng ta có được bình rùa để đảm bảo được khu đường dưới. Melissa sẽ có được bình trang bị, và đó là một pha xa vào giao tranh rất hay. Nino cộng Sioki, và hãy biết đến với cái nickname Nino, anh ta mang theo con bài Sora trứ danh của mình. Nhưng Tấn Lâm thể hiện rằng khả năng đánh Paquito anh ta cũng là max bình, kém một đường đánh để tạo ra ảo quá tốt tới vị trí của Tấn Lâm, và sau đó là pha ra vào hợp lý tới từ Todo và Văn Đạt. Chúng ta đánh ngang ngửa với những quân bài mạnh nhất trong tay của những người chơi tới từ đội tuyển quốc gia Indonesia. Ui, những lời đàm tiếu đâu rồi? Đúng rồi, nếu như mà đây tôi nghĩ rằng là chắc là tôi phải nằm mơ khi mà những Haizumi, những Yazuke, những Nino mang ra những vị tướng mạnh nhất của họ mà đánh ở trong 4 phút đầu tiên. Chúng ta đánh ngang kèo. Và bây giờ là một tình huống Cuồng Hải, nhưng đây sẽ là một câu chuyện khó khăn dành cho phía của Tấn Lâm, khi mà AFAN đã quyết tâm, họ bắt đầu quyết tâm tập trung vào khu vực đường kinh nghiệm của chúng ta để có thể hủy diệt. Nhưng đây là cơ hội cho Việt Anh được farm. Nhưng chúng ta vẫn đang giữ được thế trận này, chúng ta vẫn đang không để cho đối phương lấn át, và đặc biệt là không để cho đối phương xâm lăng vào khu vực rừng. Lúc này thì Todo có vẻ như đã phát hiện ra AFAN, và chúng ta sẽ muốn tập trung tấn công của đường trên. Một pha thiên tinh xâm lấn và thiên tinh kích nổ, nhưng chỉ để gây áp lực khiến Sioki phải lui về mà thôi. Sioki anh ta cũng rất khéo trong thời gian chưa hồi lại được cho mình trừ cuối. Thì Kiều Long Vân thì bây giờ đang là một tình huống đầu tư cái cú gấp, nhưng đã có thành tẩy. Chúng ta đang tranh chấp cho một con rùa thần, và đó là một tình huống đang giao tranh hơi hỗn loạn ở đây. Ngọc Trạng bị hạ gục đi rồi, DUNG tới, và Văn Đạt của chúng ta cũng bị bắt lại ở khu vực tuyến sau. Todo đang tìm đường về nhưng rất khó, và nó sẽ là một tình huống mà Todo lách khéo để anh ta có thể thoát đi, nhưng lướt lên với cú lướt thời không và sát thương là đủ đem đến 2 chiến công dành cho vị trí của DUNG. Pha phản lại giao tranh cực kỳ mạnh, ít ra thì đang có khoảng trống ở đường dưới để cho Việt Anh có thể có được cho mình một lượng vàng đến từ lớp giáp kiên vàng đầu tiên của trụ. Nhưng đánh đổi sẽ là những cái lượng tiền và những cái phần quái rừng được cướp đi đến từ đội tuyển của Indonesia. Thì rõ ràng là với Harit thì DUNG anh ta có thể tiến là anh có thể tham gia giao tranh với đội mình rất dễ. Đây là một pha mà thực tế là chúng ta cũng không cần thiết phải lấy con rùa này, không cần thiết phải cạnh tranh con rùa này, khi mà biết chắc chắn là tốc độ di chuyển của Melissa. Vì thậm chí là Melissa là một vị tướng còn không sử dụng giày, không mua giày. Nếu mà tại vì ở đây tôi không được nhìn thấy trang bị tới từ Việt Anh, nhưng mà tôi đoán khả năng cao nó cũng sẽ không có giày. Thế nên là về tốc độ di chuyển tập trung trong tình huống giao tranh thì sẽ không thể bằng so với Harit được. Lẽ ra chúng ta có thể tính toán tới việc bỏ đi con rùa thứ hai, khi mà chúng ta là người đã kiểm soát con rùa đầu tiên. Chúng ta có thể bỏ con rùa thứ hai được. Trong cái thế trận mà đối phương đánh áp lực thì chúng ta chỉ cần kiểm soát một con rùa, đó là đủ. Lúc này thì DUNG đã xuất hiện trở lại ở khu vực đường vàng và vẫn đang thực hiện việc farm cách tương đối hiệu quả.
đội tuyển quốc gia của chúng ta đang thiếu một phương án có thể tìm cách tiếp cận với đối phương. Todo đang đứng chờ bụi để giảm áp lực cho Văn Đạt, tránh một tình huống mà đối phương chủ động tấn công, hất tung được Jusin. Nhưng tất nhiên là Jusin một pha thoát về. Ui, tốc biến combo gấp rất đẹp và Todo là người đã phải lên bảng đếm số mất rồi. Đó là một pha mà Alex anh ta phân thân tách bản thân ra, sau đó thì tốc biến vào đúng khoảng thời gian mà con Alas sẽ nhập vào, bật cho mình đó là chiêu cuối CC ra, nhưng có lẽ là không đủ để có thể làm được bất kỳ điều gì. Chúng ta đang bị đối phương đánh rất áp lực và bây giờ thì Rai đang là người đang bị bám vào ngọc chạm combo hoàn hảo và chúng ta shut down được, đó là xạ thủ của đối phương. Nhưng lúc này phía bên này thì Văn Đạt cũng đã bị gây sát thương rất nhiều, nhưng vẫn đang cố gắng gây sát thương vị trí của Alex. Tìm được Alex, đấm được Alex hay không? Đánh được và sẽ có mạ cũng trả lại tới dành cho Tấn Lâm. Chúng ta đang đánh ăn miếng trả miếng, chúng ta đang không để cho đối phương kéo cái khoảng cách giữa hai đội đi quá xa. Nhưng hãy cẩn thận với Thiên Vân Vạn Biến của Sora. Và đó là một pha combo không thành công tới Todo chưa tích đủ sách. Việt Anh ăn rùa. Nhưng Việt Anh ăn được đó là rùa. Và chúng ta sở hữu tới 2 rùa trong một thế trận. Bị đối di chuyển vào trừng phạt cho mình con rùa thần. Và đã là một thời điểm phút thi đấu thứ 7 mà chúng ta vẫn đang có cho mình một cái cơ hội để có thể đánh gần như là không bị thua thiệt quá nhiều giống như ván thi đấu đầu tiên. Không hề thua thiệt gì tại vì đội hình của chúng ta lết hơn. Đội chúng ta về cuối game mạnh hơn so với cả phía của đội tuyển Indonesia. Atlas, Sora hay là Jusin nó sẽ bắt đầu bị giảm cái áp lực đi kể từ khoảng phút thứ 12 13 và kể cả Hali cũng như vậy luôn. Rõ ràng là ôi chúng ta đánh ngang cơ trong một ván thi đấu với Á quân thế giới. Full đội hình Á quân thế giới chỉ đánh ngang với chúng ta, chênh lệch về lượng tiền không đáng kể, khoảng 2.000 nhờ chất tướng ở trong giai đoạn đầu game của họ. Và đây là đội hình chấp phá đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam, tức là đã có các thành viên khác. Đúng rồi, và chúng ta đánh full team với một đội hình đến từ một đội chuyên nghiệp Á quân thế giới của Indonesia. Và bây giờ thì một pha tốc biến gấp rất tốt tới từ đối thủ, nhưng chúng ta vẫn chưa đủ sát thương. Tấn Lâm vẫn thoát được đi và bây giờ chúng ta cố gắng đánh ngược trở lại, có Việt Anh ở đây. Ôi nhưng Việt Anh đang cô độc quá, Việt Anh bị bốc về, không ai cover được Việt Anh. Và DUNG là người có nó bình mạ gục. Một pha mà tôi nghĩ rằng là Việt Anh đã có một góc tiếp cận không được đủ đẹp khi mà Ngọc Trạng cũng không có mặt ở đấy và Todo cũng không có mặt ở đó để có thể bảo vệ cho Melissa. Bây giờ thì phải hy vọng rằng là Melissa sẽ có đủ thời gian để farm. Con lót đầu tiên sẽ nằm ở trong tầm kiểm soát tới từ phía của đội tuyển quốc gia Indonesia mà thôi. Nên chúng ta vẫn đang kiểm soát được thế trận. Lượng chênh lệch của lượng tiền vẫn đang nằm ở trong giới hạn cho phép. Dưới 5.000 vẫn là một giới hạn cho phép về sức mạnh. Và lúc này thì Todo đang bị đẩy lùi về. Nhưng đây là một trận đấu mà Todo vẫn đang farm dừng được. Nhiều người sẽ có thể nói là có thể đội tuyển Indonesia họ là đội tuyển mạnh hơn, họ đang nhường. Nhưng không, họ đang đánh những con tướng thủ mạnh nhất. Những con tướng đã giúp cho họ tiến tới được vị trí Á quân của chung kết thế giới. Họ đánh một đội hình mà tôi nghĩ là họ đang đánh với những team Liquid Indonesia hay là Serago Red Giant cũng nên. Và bây giờ thì có lẽ là Todo khó thoát được rồi. Một pha mà đối phương đã tập hợp ở phía dưới khá nhanh. Tôi nghĩ là tình huống đó thì có vẻ như là Todo cũng hơi chủ quan ở trong cái hướng di chuyển của mình. Todo muốn quay trở ngược lại khi mà Jusin đã mất đi thanh tẩy tay của Davin và để gây sát thương, nhưng mà đó là một tình huống giữ vị trí rất tốt để kêu gọi đồng đội tới đến từ đội tuyển quốc gia Indonesia và sau đó bắt lẻ được vị trí của Todo. Bây giờ thì đang là có một con lót ở khu vực đường giữa, húc được một nhịp, người bị kéo về đó là Ngọc Trạng mất tốc biến ăn luôn cho mình cái vòng lửa. Nhưng Tấn Lâm đang vòng lên đây rồi, và đó là tình huống chúng ta thiếu sát thương vào vị trí của DUNG vẫn đang quay trở ngược lại câu kéo với giáp bảo tạo ra với pháp trận thời không. Và Jusin là người hướng tới cái điểm chiến công đó, nhưng Davin đã bị chấm dứt bởi Todo khi không còn thanh tẩy và cái lu đang nhập được trên đầu với cho bán cái coi. Ngọc Trạng sẽ không đủ sát thương và chúng ta cũng sẽ không thể ra được. Ngọc Trạng sẽ cần phải di chuyển về. Cái vấn đề bây giờ là khó về rồi, có pháp trận thời không hồi lại và sẽ ký thêm vị trí của Ngọc Trạng. Chúng ta ép về khu vực đường giữa và vừa rồi cũng đã đầu tư cho mình cái vương miện mùa đông đến từ Todo để có thể thoát khỏi cái áp lực đến từ vòng lửa của Harley tại ASIAD. Tiếc quá, tình huống đó nếu như Tấn Lâm combo hoàn hảo hơn, mà tôi nghĩ là combo như thế đang max ping rồi. Combo như thế là hết đát tới từ con bài Pakito rồi, không thể làm tốt hơn được như vậy. Nhưng chúng ta vẫn đang có một pha phòng ngự là tương đối ổn ở trong pha giao tranh này. Đối phương đang đánh ép chúng ta rất mạnh ở trong các khu vực rừng.
khu vực rừng và ở các đường cánh. Chênh lệch lúc này lượng tiền là 6.000. Chúng ta có lẽ là cần phải giá mà bây giờ tôi đang chưa thấy được thêm đồ tới Melissa. Đó là thiên vân vạn biến dạ cuồng ngải, nhưng chúng ta có thể lấy được mạng Sora nha. Cần phải nhanh hơn. Nhưng khả năng hồi máu Sora đã rất tốt. Việt Anh còn sống không được rồi. Apan đến và Việt Anh là người đã phải nằm xuống ở trong tình huống giao tranh này. Và phía bên trong này thì DUNG tìm được Văn Đạt được rồi. Và Ngọc Trạng chỉ có thể câu kéo. Ngọc Trạng cũng đi Davin. Chúng ta có thời gian. Chúng ta có thời gian nhưng kịp hồi sinh lại hay không? Ui, đối phương có một con xe. Rồi. Một con xe, tôi đang xem là còn khoảng thời gian Tấn Lâm có ra kịp không? Tôi sợ là khó. Khó rồi. Với quyết tâm này tới từ phía đội tuyển Indonesia thì chúng ta sẽ mất đi ván thi đấu này ở phút thứ 12. Cái này cũng là một trận đấu tôi nghĩ là khá thú vị. Một trận đấu rất thú vị. Và đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta đã có những tình huống giao tranh là rất tốt, nhưng thực sự là khi đội tuyển Indonesia họ tôn trọng chúng ta, họ mang ra những quân bài mạnh nhất trong tay của họ thì họ có lẽ là sự chống trả. Đúng rồi. Và chúng ta đã có sự chống cự, tôi nghĩ là sự chống trả là rất tốt. Chúng ta đã có những tình huống giao tranh rất ổn. Chỉ có điều là đối phương lại quá tôn trọng đội tuyển quốc gia Việt Nam. Họ mang ra, đúng rồi, họ mang ra tất cả những con tướng mạnh nhất ở trong meta play, những con tướng phải gọi là tủ đấy. Và với quân bài Harley dành cho Afan này, với Sioki, với Sora, những quân bài mà họ đã gọi là làm mưa làm gió tại giải chung kết thế giới, với Jusin. Và chúng ta rõ ràng là câu chuyện giao với Harit của Afi đã rất khủng khiếp. Tính ra là đối với đội tuyển Việt Nam chúng ta đánh được tới thời điểm tôi đánh nghĩ ngang kèo ở giai đoạn đầu như với Untitled hay biết đến là đội tuyển quốc gia Indonesia như thế này đã là một thành tích rất là lớn rồi. Sao là như vậy? Với việc mà chúng ta không thua, chúng ta có những cái tình huống xử lý bắt được sai lầm từ đối phương. Đúng rồi. Họ biến nó thành cái lợi thế ở khu vực đường dưới từ ngay giai đoạn đầu. Nhưng tiếc một chút là đối với các đội tuyển mạnh họ luôn luôn biết cách để có thể khai thác vào vài điểm nhỏ họ thôi. hiểu được rằng là cái thế trận này họ đang gặp vấn đề gì. Tức là thông thường ấy, đối với các đội tuyển hàng đầu thế giới như là đội tuyển Indonesia, Philippines hay Malaysia thì họ biết là cái vấn đề họ đang gặp phải trong trận đấu là gì. Ngay từ trong giai đoạn đầu game nhá, khi mà họ tổ chức một tình huống đánh ở khu vực đường vàng, họ sai lầm họ để cho Việt Anh của chúng ta ăn được cho mình đó là chiến công đầu. Họ ngay lập tức chuyển hướng tấn công một Tấn Lâm ở khu vực đường trên. Tại vì họ biết ấy, nếu như họ có đầu tư thêm thời gian xuống đường vàng thì cái việc mà xuống đường vàng sẽ là không khả thi. Và họ quyết định là thôi để cho Việt Anh farm. Nhưng họ sẽ tấn công mạnh vào cánh đường trên của chúng ta. Và lúc đó thì Tấn Lâm lại không đủ thời gian và chúng ta cũng không đủ khả năng macro, không đủ cái khả năng tập trung lại để có thể cân lại ván thi đấu. Atlas và Alexander, phải nói là cái khả năng cái kỹ năng chơi Atlas của Alexander, anh chúng ta được biết với tên là Alex, nó là đỉnh cao. Anh ta tách con phân thân của mình ra, tách cái con phân thân của mình ra và sau đó anh ta đợi đến đúng cái thời điểm mà con phân thân nó nhập vào con chính. Đấy, anh tốc biến vào, đóng văng và sau đó xích chúng ta kéo về. Đây là một combo rất khó của Atlas thực sự. Kể cả với các những người chơi Atlas lâu năm, những người chơi đảo đường lâu năm, thực hiện combo này của Atlas với tỷ lệ 100% như gì mà Alexander có thể tạo ra trong ván thi đấu này là rất khó. Đây là một con tướng mà một con tướng đảo đường buộc các bạn sẽ phải khổ luyện ở trong những cái tình huống mà kết hợp giữa tốc biến chiêu 2 và chiêu cuối. Nó là một cái chuỗi kỹ năng rất rườm rà tới Atlas. Đó cũng là lý do vì sao mà Atlas trong một khoảng thời gian dài trước khi mà nó làm lại cái chiêu hơi thở băng giá, cái nội tại của nó thì không ai dùng Atlas cả. Nó bị bỏ quên trong khoảng thời gian khá dài. Cho đến khi mà cái nội tại của Atlas được sửa lại và dễ sử dụng hơn, đóng băng đối thủ trong cái khoảng thời gian mà cái màn xương nó được tạo ra, thì Atlas mới quay trở lại. Nhưng rõ ràng là Alexander với con bài Atlas đã thực hiện những combo. Và chúng ta được thấy là ở trong ván thi đấu trước đó, khi mà đội tuyển quốc gia Việt Nam Ngọc Trạng, một người chơi kỳ cựu, một tuyển thủ kỳ cựu ở vai trò đảo đường, cũng sử dụng Atlas, nhưng chúng ta không làm được combo đó một cách hiệu quả. Phải là một người chơi ở đẳng cấp thế giới như Alex thì thực sự là cái việc mà sử dụng combo này nó mới đạt đến mức độ hoàn hảo đến như vậy. Trận này cũng rất tiếc, rất nhiều tình huống mà Todo rồi thì Tấn Lâm đã có những pha ganh nhưng chúng ta lại bị thiếu đi một chút sát thương, thiếu đi một chút sát thương. Và đối với cả những trận đấu khó khăn như đối đầu với đội tuyển Indonesia, một chút thôi cũng là chưa đủ. Đúng rồi. Và có một cái điểm tiếc nữa là ở khu vực đường giữa của chúng ta chỉ có thể lựa chọn các tốc biến thôi. Rất nhiều các lựa chọn khác từ đại diện của Indonesia, họ lựa chọn tướng có nhiều hướng khống chế và khả năng bắt lẻ nữa. Và có ý đồ để khiến cho đường giữa của chúng ta chỉ có thể lựa chọn giữa thanh tẩy và tốc biến. Nhưng mà thanh tẩy cũng khó để có thể thoát khỏi cái vị thì đã bắt bởi Harley.
Đúng rồi. Nên là Thanh tẩy sẽ không thể thoát khỏi Hali và Sora, còn tốc biến sẽ không thể thoát được Atlas và Jusin. Đây là một cái bài toán rất đau đầu. Bạn tốc biến đi, Jusin xích sang linh đang bay theo. Đấy, bạn chỉ có thể lựa chọn một trong hai và bạn buộc sẽ phải đánh tốt ở cái cánh còn lại để đảm bảo là những cái vị tướng mà có thể gây nguy hiểm cho khu vực đường giữa sẽ không xuất hiện. Nhưng làm thế nào được khi đối phương đã quá tôn trọng chúng ta. Tôi cứ mong là cái này thì chia sẻ vui thôi. Tôi cứ mong là đội tuyển Indonesia họ chủ quan một chút đi, họ pick những cái quân bài mà nó đừng là những quân bài mà họ quá thuận tay đi. Nhưng mà rất tiếc họ mang ra đúng 5 quân bài mà họ thuận tay. Còn Atlas thì có thể là mới xuất hiện trong tay của Alex, vì Atlas thì thời gian ở đây mới được pick lại nhiều. Nhưng 4 con tướng kia thì 4 quân bài kia thì rõ ràng là ý đồ rõ ràng. Đúng rồi, họ pick để họ hủy diệt sớm chúng ta, họ có lẽ là cũng đói rồi và họ không muốn trận đấu kéo quá dài. Bây giờ đã 20:30, họ nằm chung múi giờ GMT + 7 với chúng ta và họ cũng muốn chuẩn bị cho những trận đấu quan trọng ngày mai hơn, khi mà hôm nay chúng ta đã chứng kiến đội tuyển quốc gia Philippines họ hủy diệt đội tuyển quốc gia Malaysia nhanh đến như thế nào ở trong một cặp thi đấu. Thì rõ ràng là phía của đội tuyển quốc gia Indonesia cũng sẽ nghĩ đến những cái trận đấu của ngày mai và cũng sẽ không muốn là trận đấu này kéo quá dài. Tôi nghĩ là cái ván thi đấu đầu tiên mà đội tuyển quốc gia Indonesia đối đầu với cả Việt Nam ấy, cái ván mà kéo dài khoảng 15 phút ấy, là nằm ngoài dự kiến. Nằm ngoài dự kiến của phía bên đội tuyển Indonesia. Và trận thi đấu thứ hai thì họ bảo là thôi, bây giờ có bao nhiêu con tướng tủ mang hết ra thôi. Và tôn trọng đối thủ và chúng ta rất khó để có thể thi đấu với họ khi mà họ đang sử dụng những quân bài tốt nhất ở trong lối chơi của mình. Ngày hôm nay đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta cũng đã kết thúc cái hành trình thi đấu với một thắng toàn diện 2-0 trước đại diện của đội tuyển quốc gia Singapore và cũng có được cho mình cái phần cọ sát. Tuy nhiên thì sẽ là thua thôi với đội tuyển quốc gia Indonesia đang được đánh giá là mạnh và vượt trội hơn rất là nhiều tại bảng đấu A lần này. Ngày thi đấu tiếp theo cũng sẽ là ngày thi đấu rất vất vả dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam, nhưng mà đó sẽ là cái thông tin mà sau một chút nữa thì chúng ta sẽ có thể cập nhật đến cho các bạn khán giả. Chính xác. Trước là chúng ta cũng sẽ chờ để xem là, mà cái này còn phải phụ thuộc vào khả năng tính toán đường dài nữa. Tại vì là tùy theo đối thủ mà chúng ta gặp tiếp theo thì chúng ta sẽ tính toán xem là chúng ta thi đấu như thế nào. Nếu như đối thủ tiếp theo của chúng ta vẫn là một đội đẳng cấp vượt trội như đội tuyển quốc gia Philippines hay là Malaysia hay có thể là Myanmar nữa, thì chúng ta lại phải tiếp tục tính toán để tránh cả vấn đề liên quan đến tâm lý, cả vấn đề liên quan đến bài vở. Có một điểm mà tôi cảm thấy rất tuyệt vời là trong trận đấu với đội tuyển Indonesia chúng ta không lộ ra bất kỳ một bài vở nào quá đặc biệt. Paquito một sự lựa chọn rất là bình thường, hay là Melissa cũng là một sự lựa chọn mà tôi nghĩ là Việt Anh đang giấu đi những con bài tủ của mình ở trong cái ván thi đấu này. Melissa là một sự lựa chọn rất trung dung, một sự lựa chọn mà các bạn sẽ không có nhiều cơ hội để thắng ở trong một trận đấu có tính chất chuyên nghiệp. Và cái việc mà lựa chọn Melissa cũng là để giấu đi những quân bài mà Việt Anh có thể đánh thực sự tốt. Chúng ta nhìn thấy là trong trận này chúng ta đã tập trung vào những tình huống giao tranh, chúng ta không để cho Indonesia quá lấn nát ở trong những tình huống giao tranh ở trong giai đoạn đầu game. Và tôi nghĩ là đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta vẫn còn những phương án để có thể kiểm soát được. Lúc này thì tôi đang được thấy là phía của đội tuyển quốc gia Campuchia cũng đã có được mình một trận thắng đầu tiên và họ cũng đã có được mình hệ số điểm là 1. Trong khi đó thì với thất bại này thì hệ số điểm của chúng ta quay trở về là 0. Nhưng chúng ta vẫn đang đứng trong top 5. Chúng ta vẫn đang đứng trong top 5 và chúng ta vẫn đang chờ đợi những cái cặp thi đấu quan trọng ở trong những ngày thi đấu tiếp theo. Chúng ta hãy xác định là đối thủ của chúng ta sẽ là Campuchia, sẽ là Singapore và chúng ta đã vượt qua rồi, và đội tuyển quốc gia Lào. Nếu như chúng ta có thể thắng được đội tuyển quốc gia Campuchia và đội tuyển quốc gia Lào ở trong những cặp đấu mà tôi nghĩ là đang là có sự tương xứng về mặt thực lực thì chúng ta có thể tìm được một trong 5 tấm vé để đến với ASEAN Esports ASEAN Game Esports vào 2026 tại Nhật Bản. Rõ ràng là nhìn vào trong bảng xếp hạng này chúng ta chưa nói được nhiều điều. Và các bảng thi đấu khác thì cũng đã có kết quả cũng rất cụ thể. Ả Rập Xê Út cũng đang đứng đầu với cái bảng xếp hạng này. Dường như là những lượt cuối của ngày thi đấu hôm nay thì chỉ xoay quanh khu vực bảng A của chúng ta mà thôi.
Và để mà nói lại thì khu vực bảng A của chúng ta cũng đang có được cho mình các cái thứ tự thay đổi một chút, với các đội tuyển được đánh giá mạnh hơn như Philippines, Indonesia thì cũng đang có được cho mình cái thứ tự đúng như họ đang mong chờ. Và ở ngày thi đấu thứ 2 thì cũng xác định được đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta sẽ gặp đội tuyển quốc gia của Campuchia. Vừa rồi thì họ cũng có được cho mình một chiến thắng trước đại diện của Myanmar nhé. Myanmar đối với các tuyển thủ của Myanmar thì đều xuất thân đến từ đại diện của Saigon Galacticos. Đây là một đội tuyển cũng 5 thành viên đến từ đội tuyển đây luôn. Đâm ra thì với chiến thắng của Campuchia dường như Bất ngờ đấy chứ. là sự bất ngờ mà chúng tôi cũng khá bất ngờ, mà chính đại diện của đội tuyển quốc gia Myanmar họ lại thất bại ở trong cái bảng đấu mà chúng ta đánh giá là Myanmar đang là đội tuyển mạnh hơn. Chính xác là như vậy, vì Yangon Galacticos cũng đã có cho mình một màn thể hiện rất tốt tại chung kết thế giới M7 vừa qua. Và đây là một thông tin bất ngờ. Thực sự là chúng ta ở trong cái khoảng thời gian chúng ta bình luận, chúng ta cũng chưa có thời gian xem lại, nhưng rõ ràng tối nay chúng ta phải nghiên cứu rất kỹ rồi đội tuyển Campuchia. Vì Campuchia lần này thì đội tuyển Campuchia lần này nòng cốt của họ lại không đến từ Cebu Gaming, một đội mà rất quen thuộc với cả các giải quốc tế của Mobile Legends Bang 3, mà lại đến từ một đội tuyển khác. Và rõ ràng là Cebu thì họ khá phụ thuộc vào các tuyển thủ nhập tịch, các tuyển thủ quốc tế, các tuyển thủ quốc tế. Và rõ ràng là lần này khi mà đội quốc gia Campuchia xây dựng đội tuyển trên nòng cốt của một đội tuyển khác, thì ở một câu lạc bộ khác tại trong giải chuyên nghiệp của họ, thì có thể là sức mạnh của họ là điều mà chúng ta đang chưa thể nhận biết được. Nhưng rõ ràng là đây là điều mà chúng ta có thể là chưa lường trước, vì chúng ta mới chỉ biết sức mạnh của Yangon Galacticos mà thôi. Tại chung kết thế giới gần nhất thì đội tuyển Campuchia họ lại thi đấu không thành công. Họ thi đấu không thành công và họ không để lại bất kỳ một dấu ấn nào, cho dù họ có thẳng một suất ở main stage. Và rõ ràng là điều này khiến cho chúng ta chưa thể nhận biết được chính xác về sức mạnh của đội tuyển Campuchia. Và khi đối diện với cả đội tuyển Campuchia vào trong ngày mai thì thực sự sẽ phải là một sự thận trọng rất lớn, phải là những sự đánh giá rất chuẩn chỉnh để chúng ta có thể tìm được một cái kết quả có lợi trước những thành viên của Campuchia. Đó là cái sự rất bất ngờ, và chính đội diện của Campuchia là đội tuyển ngày mai chúng ta sẽ phải đối đầu. Sau chiến thắng này thì đúng thật sự là giống như mình Sơn Hải đã nhận định rồi, tối nay chúng ta sẽ cần phải ngồi xem lại cái cặp trận đấu đó để biết được rằng tại sao họ giành được cho mình cái chiến thắng trước một đại diện mạnh như là Saigon Galacticos đến từ Myanmar, và thậm chí là còn chưa phải đến với line-up đội hình mà chúng ta thường biết là CU Gaming cơ. Đúng rồi. Bởi vì CU Gaming thì họ có một số tuyển thủ người nước ngoài, ví dụ như Bosi là Sinh, thì rõ ràng là ở giải này thì theo những thông tin mà tôi được biết thì họ chỉ có một người đến từ CU Gaming thôi, còn lại là họ sẽ đến từ các cái đội hình của các câu lạc bộ khác ở trong cái giải đấu nội địa MPL Campuchia. Rõ ràng là một thông tin rất bất ngờ, đúng không? Chúng ta đều nghĩ là Myanmar họ sẽ là đội tuyển mạnh hơn, nhưng và cái việc mà đội tuyển Myanmar họ bị thất bại trước đội tuyển Campuchia nó cũng không phải là một tín hiệu vui. Bởi vì khi Myanmar họ đối đầu với chúng ta, họ sẽ có một quyết tâm rất cao để tối ưu được cái lượng điểm mà họ có thể thu được tại vòng loại lần này. Phải nói là thực sự là quá khắc nghiệt. Chúng ta nằm ở trong một cái bảng đấu và đúng là có rất nhiều các đội tuyển mạnh và rất nhiều những cái trường hợp có thể xảy ra. Và chúng ta sẽ phải, đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta phải thi đấu hết mình đến tận ngày thi đấu cuối cùng trong từng trận đấu. Tôi nghĩ là trong trận đấu với đội tuyển quốc gia Indonesia vừa rồi chúng ta đã làm tốt. Chúng ta đã làm tốt. Đúng. Tôi nghĩ là hai trận đấu của chúng ta đều đã thể hiện được lối chơi rõ ràng. Chúng ta đều đã có những tình huống giao tranh, ăn miếng trả miếng. Chúng ta đã câu kéo được một khoảng thời gian với một hệ số là tương đối đẹp. Và ngày hôm nay thì cũng là một ngày thi đấu tôi nghĩ là thành công. Khi mà trận ra quân ta có chiến thắng tuyệt đối 2-0. Rất gọn gàng trước đội tuyển Singapore. Thì rõ ràng là ngày hôm nay là một ngày thi đấu rất thành công rồi. Nhưng nhìn về 3 ngày thi đấu còn lại sẽ là những sự tính toán rất kỹ. Thật ra thì có một điểm mà tôi cũng cảm thấy rất là vui với đội tuyển quốc gia Việt Nam là cái bể tướng của chúng ta, khi mà chúng ta có sở hữu trong tay đó là Lâm Đạt cùng với Tấn Lâm, thì cái bể tướng ở khu vực đường giữa và khu vực đường kinh nghiệm chúng ta đã được mở rộng ra rất là nhiều, và nó tạo ra rất nhiều sự lựa chọn cho chúng ta ở trong những cái trận thi đấu tiếp theo. Đấy, tại vì chúng ta cũng đều hiểu là cái việc ban pick ở thời điểm hiện tại nó chiếm phải đến 50%, có khi là 60% cái khả năng chiến thắng ở trong một cái trận đấu như thế này. Chính xác, với bể tướng rộng chúng ta sẽ hạn chế được cái việc mà bị cấm hết đi các cái lối chơi chiến thuật mà chúng ta đã đặt ra, và thậm chí là có thể đem đến nhiều cái luồng gió mới. Ngày hôm nay thì chính Tấn Lâm cũng đã đem đến một cái sự bất ngờ với phần thể hiện của anh chàng này ở ngay cặp trận đấu đầu tiên với các cái phần cân 2, cân 3, và đặc biệt là cái lối chơi chủ động hơn rất là nhiều rồi. Và
Đặc biệt thì ở khu vực đường giữa của chúng ta cũng có được cho mình một cái sự trải nghiệm mới hơn với các vị tướng pháp sư. Thật ra thì cũng chưa lộ bài, chưa Đúng. chắc đã lộ bài đâu, nên Đúng là rồi. vẫn Tại vì còn đánh đó YV rất là thì nhiều gần như là không lộ gì xúc cả. nghèo rồi. YV là con tướng mà cứ thả ra thì Thả ra là là được kiểu gì được cũng chọn thôi, được chọn. và cũng không có yếu tố lộ bài nào tới từ đường giữa của chúng ta. Tôi nghĩ là chúng ta có một trận đánh với Kimmy, một trận đấu đánh với YV. YV, hai con tướng rất cơ bản ở khu vực đường giữa, một trong các con pháp sư tốt nhất ở thời điểm hiện tại, nhưng rất dễ đoán. Và ở thời điểm hiện tại thì có lẽ là chúng ta đã đến thời điểm nói lời chào tạm biệt, và các bạn đừng quên quay trở lại ở trên các kênh sóng Mobile Legends Bang 3 để tiếp tục theo dõi vòng loại ASEAN Games Esports 2026 đang diễn ra của các khu vực, và trong đó thì cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam. Còn bây giờ thì bình luận viên Sơn Hải cùng với Văn Trung xin được gửi lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong ngày thi đấu ngày mai.